Chào các bạn, mình là Top Ngôn Tình đây. Trước khi xem video phiền các bạn dành ra 3 giây để ấn like video và đăng ký kênh, để mình có thêm động lực ra nhiều video chất lượng hơn nữa nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều, chúc các bạn một ngày mới vui vẻ. Mở đầu câu chuyện là tổng tài của chúng ta Bà Quy, anh ta cùng các vệ sĩ đang đi đến phòng của một bệnh nhân. Trông không giống là đến thăm bệnh lắm, hóa ra người trong đó là Chi Tâm, vợ của hắn vừa mới sinh. Chi Tâm thoáng ngạc nhiên xen lẫn vui mừng khi người bước vào là anh ta. Em còn nghĩ là anh bận công việc, mấy ngày nữa anh mới quay về được. Đáp lại sự vui vẻ của cô là giọng nói không thể lạnh lùng hơn của anh. Ký tên của cô vào đi. Một xấp giấy tờ được ném lên giường của Chi Tâm, cô nhận ra một trong số đó là đơn ly hôn. Nước mắt cứ thế trào ra ấm ức nhìn Bà Quy. Anh muốn ly hôn với em sao? Tại sao chứ? Chúng ta vừa có con với nhau. Anh ta không thể hiện một chút đau lòng nào cả, chỉ càng trở nên căm phẫn hơn mà trách móc cô. Làm thế nào mà có thể có đứa bé này? Không lẽ cô không biết sao? Cô dám bày kế để bỏ thuốc tôi, đúng thật là to gan ấy. Cũng chỉ có loại người như cô mới dám làm ra chuyện này thôi. Đồ đê tiện. Không còn sức để biện minh cho mình, Chi Tâm chỉ biết khóc nấc lên trong run rẩy. Không phải như vậy đâu mà. Rõ ràng em cũng là người bị hại trong chuyện đó mà. Bà Quy quay lưng đi không để tâm đến cô. Tôi khuyên cô nên thông minh hơn một chút. Bây giờ cô ký tên thì vẫn có thể nhận được một số tiền đó. Nếu cô chọc điên tôi thì cô không lấy được một đồng nào từ tôi đâu. Chi Tâm vẫn chưa hết run rẩy ngờ vực hỏi anh ta. Em nghĩ là lúc đầu anh đồng ý kết hôn là vì anh cũng thích em. Đáp lại những suy nghĩ ngây thơ của cô. Cuối cùng thì anh ta cũng nói ra lý do thật sự của cuộc hôn nhân này. Nếu tôi không lấy cô thì ông nội sẽ không giao công ty cho tôi. Lẽ nào cô gả cho tôi không phải là vì tiền sao? Giả vờ làm gì chứ? Tuy là tôi không thích đứa bé này, nhưng vì ứng phó với ông nội, tôi sẽ tìm một nơi thật tốt cho cô ở. Cô không cần phải lo lắng đâu. Gương mặt Chi Tâm tối sầm lại, chỉ biết ra sức níu lấy anh ta và gào thét van xin anh đó, đừng đưa đứa bé đi được không? Hắn hất cô ấy ra một cách thô bạo, giống như có một kẻ xa lạ dơ bẩn đang bám lấy mình. Tôi không có nhẫn nại gì đâu, tôi đếm đến 10 thôi đấy. Cô ký tên, nói không chừng sau này tôi vẫn để cho cô gặp mặt đứa bé một lần, nếu không ký thì cô đừng hòng gặp lại đứa bé đó nữa. Đối diện với người đàn ông không yêu mình cùng những tiếng đếm như cứa vào tim của Chi Tâm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, tôi ký. Cô ấy thét lên sau khi Bà Quy đếm tới tiếng thứ 10, dù sao cô ấy cũng muốn gặp lại con của mình, đứa con đã minh chứng tình cảm của cô dành cho anh. Đạt được mục đích của mình, anh ta liền đưa cho cô ấy đơn ly hôn. Tốt, sau khi cô nhận lấy 1 tỷ này, rồi rời khỏi Giang Thành ngay đi, sau này gặp lại cứ xem nhau như người lạ. Hoàn thành xong mục đích của mình thì anh ta bỏ đi, chỉ còn lại cô ấy cô đơn lạnh lẽo trong căn phòng đó, tự đau đớn rồi tự vượt qua, dùng sức lực cuối cùng của mình để gọi người hầu. Đón tôi về nhà. Vâng thưa cô chủ. Giọng nói người hầu trả lời trên chiếc trực thăng khi đã gần đến bệnh viện, chuyển cảnh đến một khuôn viên rộng lớn của căn biệt thự sang trọng, nơi mà có các người hầu đang xếp thành hai hàng nghiêm trang để chào đón chủ nhân trở về. Tiếng nhạc du dương của dàn giao hưởng đã bị cắt ngang bởi tiếng trực thăng khi sắp đáp xuống mặt đất. Chào mừng cô chủ về nhà. Tiếng chào đồng thanh từ các người hầu đối với người đang bước xuống từ chiếc trực thăng kia. Ồ, hóa ra đó là Chi Tâm, chủ nhân của ngôi biệt thự xa hoa đó. Ánh nắng sớm đã soi rọi qua mái tóc đỏ của cô, làm tăng lên sự quyến rũ và nét lạnh lùng vốn có của một tiểu thư tài phiệt. Đã 3 năm rồi, nếu như anh vẫn không chấp nhận tôi, vậy thì tôi cũng phải quay về vị trí vốn dĩ của mình rồi. Lần quay về này chắc chắn sẽ là mở đầu cho những chuỗi ngày bất hạnh của Bà Quy nhà ta rồi. Vừa thay giày cho cô chủ, cô hầu gái vừa nói, là tiên sinh Jonathan của tập đoàn Opal vừa mua được đôi giày thủy tinh này ở hội bán đấu giá với giá 5 tỷ đô. Anh ấy mời cô chủ tham gia vào đại hội phẩm hương được tổ chức ở Provence. Anh ấy nói là những gì cô thiếu trong 3 năm nay là sự tổn thất và nuối tiếc của tất cả những người tạo nước hoa trên toàn cầu. Còn chưa chiêm ngưỡng hết vẻ đẹp của đôi giày thủy tinh màu xanh dương được điêu khắc tinh tế cùng viên đá sapphire trên đỉnh giày, thì cô đã bị gây chú ý bởi một màn hình to lớn đang phát ở trước mặt. Cô hỏi người hầu gái, đây là gì vậy? Trong đoạn phim là một anh người ngoại quốc tóc vàng đang tỏ vẻ vui mừng và có đôi phần xến xúa chúc mừng Chi Tâm quay trở về. Chi Tâm, nghe nói em về nhà rồi. Chờ đến tuần sau anh có thời gian sẽ đến gặp em. Vừa nói anh ta vừa cử chỉ hình trái tim và hôn môi với cô. Nếu tôi là Chi Tâm ngay lúc đó chắc nổi hết da gà mất. Cô hầu gái giải thích, đây là bất ngờ nhỏ mà tiên sinh Carol đã chuẩn bị cho cô, do 1314 chiếc flycam và 520 người máy biểu diễn. Trong 3 năm nay bọn họ cải tiến một chút dựa trên thiết kế cơ bản của cô, bây giờ đang thể hiện thành quả mới nhất. Anh chàng Carol này cũng quá là phô trương rồi đó chứ. Chưa dừng lại ở đó, đoạn phim lại tiếp tục đổi sang mở đầu của một thanh niên mặc vest cùng với mái tóc không khác gì một cái vỏ ốc đang úp ngược trên đầu của anh ta. Anh đang trên máy bay rồi. Ngày mai anh sẽ gặp được em. Cùng lúc đó một chiếc trực thăng bay gần nơi Chi Tâm đang đứng. Chàng ta đứng ngay cửa trực thăng tạo dáng lãng tử, ngậm cành hồng ngầu lòi khi đối diện với cô. Đúng, đó chính là anh chàng với quả đầu vỏ ốc úp ngược mà Chi Tâm vừa coi trong đoạn phim. Anh ta vừa nhảy dù vừa gọi, Tâm Tâm, anh đến rồi đây. Cây dù anh ta nhảy xuống cũng phải viết chữ I love you to, tổ bố sợ Chi Tâm không thấy được nữa chứ. Cô ấy chỉ lạnh lùng quay đi và sai người hầu đuổi ra ngoài đi. Vâng thưa cô chủ. Cô hầu gái tiếp tục nói với Chi Tâm, giám đốc Vạn Khấu, giám đốc GL, giám đốc VG, giám đốc RD. Còn chàng trai với quả đầu buồn cười kia bị các người hầu nam của cô giữ lại thì ra sức gào thét, Tâm Tâm, hôm qua anh đã chụp lại được một bức bao hàm sen ngủ, đang trên đường đưa đến đây đó. Tâm Tâm, hãy hẹn hò với anh đi. Bỏ ngoài tai những lời nói cú chàng trai đó, cô ấy chỉ trả lời với hầu gái, nói với bọn họ, tôi không rảnh, rồi bỏ đi vào nhà mặc kệ thanh niên kia.
Cửa dinh thự mở ra, một vị phu nhân với dáng vẻ thanh tú bước tới Chi Tâm. Cô ấy mặc chiếc váy đen dài tới mắt cá chân kết hợp với áo sơ mi tay phồng bên trong nhìn đơn giản nhưng không kém phần sang trọng. Nét mặt cô ấy hiện lên sau chiếc mũ rộng vành giống với phong cách Vương quốc Anh vào đầu những năm 1900 có đôi phần giống với Chi Tâm. Gương mặt ấy hiện lên những vết hằn của thời gian, nhưng cũng không vì thế mà đánh mất đi vẻ đẹp cao sang quyền quý của mình. Cô ấy vừa đi vừa nói: "Ô tiểu công chúa tôn quý của ta, hôm nay trong nhà đã chuẩn bị party rồi, bữa tiệc đó để chúc con ly hôn ấy." Đúng vậy, phu nhân ấy là mẹ của Chi Tâm. Bà ta không giấu được niềm vui mà cười nói: "Ha ha ha, con ly hôn thì tốt quá. Như vậy có thể cả ngày ở bên mẹ rồi. Trình tiểu thư, con gái cô đang khó chịu đấy." Đúng là một người mẹ của năm, dù bà mang phong cách cổ điển nhưng ý nghĩ không hề lỗi thời một chút nào. Chi Tâm thản nhiên trả lời lại: "Khó chịu cái gì? Đàn ông nhiều như này cơ mà, đúng là mẹ con nên thần giao cách cảm. Một năm 365 ngày thì mỗi ngày má mì đều chọn cho con một bạn trai khác nhau, con xem con thích ai đi." Vừa dứt câu thì bà nép sang một bên để hiện ra món quà mừng của mình đối với con gái, đó là ba chàng trai với ba phong cách khác nhau đang đồng thanh: "Chào mừng đại tiểu thư về nhà." Má mì của Chi Tâm còn bồi thêm: "Thể loại nào cũng có, đừng nghĩ chịu tang chồng trước nữa." Ôi phải chi tôi được là cô Chi Tâm này một ngày nhỉ, từ lúc về đến giờ đều có dàn mỹ nam chào đón hùng hậu. Ngoại trừ chàng trai có quả đầu vỏ ốc úp ngực kia, ứng viên thứ nhất là chàng trai ấm áp giống các oppa Hàn Sẻn. Chiếc áo thun cổ chữ V tay dài màu hồng baby cùng nụ cười hiền từ sẽ khiến cho các trái tim thiếu nữ mới lớn phải rung động. Ứng cử viên thứ hai thì theo style mỹ nam có body 8 múi cuồn cuộn trong các tạp chí, là hình mẫu bạn trai điển hình của các cô gái thời nay. Còn cô nào có cá tính mạnh và có sở thích bị ngược thì qua ứng cử viên số 3, tổng tài bá đạo. Slogan của anh ta: "Nữ nhân, cô thành công thu hút được sự chú ý của tôi rồi đấy, chưa gì đã ngửi được mùi cầu huyết rồi mấy thím." Để các chàng trai tự giới thiệu bản thân xong thì má mì Chi Tâm phấn khích nói: "Mỗi ngày sẽ là một người đàn ông khác nhau cùng con tản bộ, khiến con hài lòng." Mặt Chi Tâm nghịch ra: "Hả? Chắc đến cô cũng không ngờ mẹ cô sẽ tính đến như vậy cho cô." Chuyển cảnh đến là màn hình top với tên Tâm Tâm Sơn Đại Vương, có một anh đẹp trai tóc vàng đang chăn trâu cười ngây ngốc đã nhận được tận 190 vạn lượt tin. Lướt xuống bình luận thì toàn gặp những thiếu niên không để ý mặt mũi khen lấy khen để. Tài khoản Kiên Khoan Thối trưởng Ngô Ngạn Tổ nói: "Trời đất, anh đẹp trai này cùng bè với tôi phải thừa nhận sự đẹp trai này." Tài khoản tên CC Quả Đống tiếp tục sự thực chứng minh: "Anh đẹp trai nuôi bò toàn là anh đẹp trai." Thêm một tài khoản khác với nickname ở ngân hà đợi em: "Cái này không phải là anh đẹp trai nuôi bò lần trước sao?" Còn nhiều bình luận nữa nếu tôi kể hết chắc đến kiếp sau mất. Một video khác cũng là nông trại đó nhưng nhân vật chính được đổi thành anh tóc xám với nét cười dịu dàng khi ôm một bé heo mũm mĩm trên tay. Biết trước trong bình luận sẽ nói gì nhưng vẫn cứ lướt xuống xem sao. Tài khoản tôi nghe những gì tôi nói, bây giờ con người vì nổi tiếng mà không cần mặt mũi. Sang nông trại người khác khoe giàu, tôi cũng vậy he he. Khai Tâm Vân Đoàn nói tiếp: "Tôi xem tất cả video rồi toàn là nông trại tư nhân với các anh đẹp trai không giống nhau. Mọi người đều là một chị gái giàu có đó, nick bạn chỉ là của khoai sọ thắc mắc. Chị gái sao cướp được nhiều anh đẹp trai đóng video cùng được vậy?" Chi Tâm đọc bình luận mà chỉ biết cười. Sau lưng Chi Tâm là mẹ cô vẫn ấm ức than vãn: "Tâm Tâm con nói một ngày không có tiêu được 100 vạn sao, mẹ chuẩn bị nhiều như vậy bao giờ con mới tiêu hết." Tôi thầm nghĩ, này Chi Tâm, nếu cô quá mệt mỏi thì tôi nguyện thay cô sống như vậy đến cuối cuộc đời luôn đây. Chi Tâm quay về phòng của mình tắm rửa trang điểm, và tất nhiên giống với mọi tiểu thư khác là cô luôn có người hầu hạ mình làm những việc đó rồi. Má mì của cô vẫn không tha cho cô, bà ấy sau khi chuẩn bị xinh đẹp để đi dự tiệc thì cũng không quên ghé qua phòng cô hăng hái lao đến: "Tâm Tâm, con tham gia mật luyện 101 đi, tham gia mật luyện 101 đi." Chi Tâm ngờ vực hỏi: "Đó là cái gì?" Bọn họ nhìn thấy vẻ đẹp của con để cho bọn họ thấy thế nào là đỉnh cao sắc đẹp. Mẹ cô vừa giải thích vừa đưa điện thoại vào mặt Chi Tâm, đó là màn hình của nick top Tâm Tâm Sơn Đại Vương bình luận: "Một ngày 10 vạn, y phục của Phẩm Như trả lời lại: Nông trường này đều là của cô, tại sao cô không dám lộ diện? Không phải là sợ chủ công trường phát hiện ra, bị đuổi đánh chứ?" Ký sự bồn đáp tiếp: "Nói không chừng cô ta vừa già vừa xấu đó." Tiếu Sương Sương nhập bọn: "Chắc là vậy rồi, không khéo là bà già 40, 50 tuổi vừa béo vừa xấu ấy chứ, không lộ mặt thì cút khỏi đầu nhạo đi." Là Sa Ngư khó chịu bình luận: "Mật luyến 101, sáng tạo của cá người bị vấn đề sao? Muốn tự hủy trước à? Mau đến dọn cái thứ này đi chứ." Chi Tâm vẫn còn chăm chú đọc bình luận thì mẹ của cô vẫn tiếp tục nói: "Mật luyến 101 công khai mời con tham gia đi, chúng ta chuyển nhà đến Giang Trường, tham gia tiết mục cùng con, nhưng sau khi ly hôn con đã đồng ý với Lục Quy là không quay về Giang Thành rồi." Chi Tâm ngắm nghía mình trong gương trả lời, mẹ cô bỗng cau có: "Chồng cũ trước đây của con đã chết rồi, những người này vậy mà dám lăng mạ Tâm Tâm bảo bối của mẹ. Má mì thấy bọn chúng đều phải chết, con cứ chơi cho vui đi. Tiết mục muốn làm gì thì làm." Mẹ Chi Tâm dịu lại đến bên cô nhẹ nhàng đặt tay lên vai cô: "Tổ tiết mục nếu không nghe lời, má mì sẽ mua luôn tổ tiết mục cho con, mua luôn cái đài truyền hình đó, nếu chưa được, má mì mua lại tất cả công ty giải trí của Giang Thành cho con. Con liệu có đi không?" Phu nhân có quyền có tiền nên khi khuyên nhủ con gái cũng bá đạo hơn người ta. Cuối cùng Chi Tâm cũng phải chịu thua trước mẹ cô: "Má mì đừng giận nữa, con đi là được rồi." Trước cửa của một buổi tiệc lớn đang có các phóng viên đua nhau chụp hình những thiên kim công tử hào nhoáng trước mặt, thì một chiếc siêu xe phanh gấp trước cửa và người đàn ông đạo mạo trong bộ vest đen đang bước xuống là Lục Quy và cô người yêu hiện tại. Sự xuất hiện của hai người khiến mọi người đổ dồn mọi sự chú ý, là Lục tổng, Sở Ấu Vi cũng đến rồi.
Vợ chồng hai người họ đúng là xứng đôi, hàng tá câu tán thưởng dành cho bọn họ. Đây chính là tình yêu thần tiên hạ phàm nhỉ, bá đạo tổng tài và cô vợ yêu kiều đỉnh lưu của anh ấy. Trai tài gái sắc, ngưỡng mộ, bọn họ đứng nhận được câu hỏi từ một phóng viên, xin hỏi Lục tổng với nữ thần Vivi, hôn sự của cả hai dự định là lúc nào? Mọi người đều mong chờ kết quả đó. Vivi vô thức siết tay Lục Quy, Lục tổng, mọi người đều đang hỏi anh bao giờ lấy em ấy. Anh quay qua cô với vẻ yêu chiều, vậy bao giờ em mới nguyện ý gả cho tôi? Tiểu thư cùng công việc, Vivi ngại ngùng cười đỏ mặt. Mọi người trong buổi phát trực tiếp phấn khích, trời má đây là sự ngọt ngào gì đây phiền phức. Tôi chỉ hy vọng trước khi xuống mồ có thể gặp được sự ngọt ngào đó. Hai người bỏ qua sự tán thưởng cùng nhau nắm tay chào mọi người bước vào trong buổi tiệc. Mọi người bắt đầu đổi chủ đề vì sao Tâm Tâm đại vương chưa đến, có người còn bảo vì cô ta xấu nên không dám xuất hiện. Mấy cái con người này thiệt tình, anh phóng viên tóc đen nói với anh tóc nâu kế bên. Trên đầu nhạo không phải mình không xấu sao, tuyên bố tham gia mật luyến 101 sao chưa đến. Anh đầu nâu chưa kịp trả lời thì bị cảnh tượng trước mắt làm cho ngờ nghệch. Ồ, cô ấy là Tâm Tâm đại vương sao? Dáng hình mảnh khảnh cùng với bộ váy xẻ cao bước xuống xe mui trần của Chi Tâm. Đến tôi còn phải ngắm nhìn nói chi anh chàng tóc nâu kia, lại một cú chấn động của các khán giả vì sự xuất hiện của cô. Họ liên tục hỏi đó là ai và phán đoán có phải Tâm Tâm đại vương không, có người còn đòi livestream ăn phân nếu như là cô nữa cơ. Bọn họ thắc mắc vì sao cô đẹp như vậy mà sao trước đây lại không lộ mặt, sự xuất hiện rạng rỡ của cô cũng đã làm cặp đôi Lục Quy và Vivi cũng phải ngước nhìn. Không gần đó có một người đàn ông đang xem Chi Tâm trên iPad ở căn phòng trông như một cung điện, anh ta như một vị hoàng tử ngắm nhìn cô thầm suy nghĩ. Cuối cùng cũng tìm được cô rồi, anh ta ra lệnh cho hạ nhân, nói với mẫu hậu, sau này chuyện lớn nhỏ trong nước sẽ do người đến giải quyết. Tôi tìm được người con gái ban đầu cứu tôi rồi, tôi phải đi nước Z tìm cô ấy. Người hầu đáp, vâng bệ hạ. Chiếc trực thăng bay trên bầu trời mang theo tấm bảng cổ vũ Tâm Tâm Sơn đại nhân đẹp nhất, còn ở sân khấu hoành tráng ánh đèn phía dưới Chi Tâm xuất hiện như một nữ minh tinh hạng A. Kế bên Chi Tâm là Vivi và một anh em MC, cùng các khán giả đang cùng nhiệt ở phía dưới. Khán giả có người thì ganh tị với sắc đẹp của cô, vừa nhìn đã biết là chỉnh rồi, phải làm gì đẹp tự nhiên, khiến người ta động tâm như nữ thần Vivi của tôi, Tâm Tâm Sơn đại nhân, cô ấy đẹp quá. Ánh nhìn của tôi không thể rời đi. Một fan của Tâm Tâm vừa la vừa vẫy tấm bảng trên tay, Tâm Tâm Sơn đại nhân, thật ra tôi rất thích cô, là fan của cô. Trong chương trình sau này tôi có thể thân cận một chút, gọi cô là Tâm Tâm không? Vivi quay qua hỏi Chi Tâm với nét ngại ngùng hiện lên trên khuôn mặt. Chi Tâm để tay lên cằm thản nhiên đáp không được, nhưng cô có thể gọi tôi là Hạ tiểu thư. Vivi nghe xong thì khuôn mặt nghịch ra. Chỉ có fan của cô ở bên dưới là bắt đầu nổi cáu, cô cho rằng cô là ai? Đừng cho rằng xinh đẹp thì có thể không có tố chất như vậy. Cô là ai? Nữ thần Vivi của chúng tôi hỏi cô như vậy là nể mặt cô, đến cả những người đang trên livestream cũng bắt đầu phàn nàn, quá đáng quá. Nhan sắc của cô ta không tồi, không ngờ lại không lễ phép như vậy chuyển sang anti. 666666, Hạ tiểu thư cô ta là cái thá gì vậy mà dám nói như vậy với nữ thần Vivi? Lẽ nào chỉ có mình tôi thấy cô ấy dễ thương sao? Long Vương nuôi heo tuyển lương 2 vạn chủ cần phụ trách chăm sóc heo mẹ sau sinh, nói thật sao ứng tuyển ở đâu? Mặc Vivi đang nghịch ra bỗng tỏ vẻ phấn khích nhảy cẫng lên, các vị khán giả, mọi người, cô gái này ngầu quá, tôi rất thích. Đến Chi Tâm cũng phải thầm suy nghĩ tâm hoan của Lục Bạc Quy đúng là dễ thương. Chi Tâm bước tới Vivi chạm nhẹ vào cằm cô. Cảm ơn cô đã thích, vậy có nghĩ đến bỏ Lục tổng đến với tôi không? Khán giả cũng phải câm nín vì cử chỉ có phần ám muội của hai người họ trên sân khấu. Nhưng số còn lại đang quắn quéo vì độ dễ thương của hai cô gái này, chắc sắp có hội fan club mang tên Vivi và Tâm Tâm. Về phần Lục Quy có lẽ anh ta đang không vui lắm. Kế bên còn có một người sợ anh không biết còn nói thêm, Lục tổng người phụ nữ này đang khiêu khích ngài. Chi Tâm nhận ra điều đó cố tình khiêu khích anh ta. Một tay ôm Vivi, tay còn lại giơ ngón giữa về phía anh ta tỏ vẻ thách thức. Bây giờ cuộc chiến của Chi Tâm và Lục Quy mới thực sự bắt đầu. Bỗng Vivi nghe trong tai nghe có một âm thanh tút tút, đó là tín hiệu của bên chương trình đang phát cho hai người. Đạo diễn nói có sắp xếp mới, hai vị nể mặt xem màn hình lớn trước. Màn hình lớn chiếu cảnh Chi Tâm và Lục Quy đối đầu nhau làm cho khán giả vô cùng phấn khởi. Trời ơi, bộ dạng câu dẫn con gái nhà lành của cô ta vậy mà khá ngầu là sao chứ? Ha ha ha, Tâm Tâm Sơn đại vương cũng ngầu đó, vậy mà có người giành nữ nhân với tổng tài. Nam nhân đều là móng heo, vừa nãy nuôi heo lương 2 vạn là thật sao? Chính là chạy heo đó của Tâm Tâm Sơn đại vương sao? Mọi người còn chưa dừng bàn tán, bổng tivi vụt tắt, đổi sang hình ảnh vị công tử điển trai như bạch mã hoàng tử xuất hiện làm cho mọi người trong khán phòng một phen trầm trồ khác. Ốc a, lão công mới, là lão công a, đẹp chết tôi rồi. Có người còn xịt cả máu mũi cơ chứ, anh ta không ngừng tạo dáng lãng tử với sự giúp đỡ từ quản gia đang ra sức giải hoa hồng phía sau nữa cơ. Nói chung làm quản gia cho bệ hạ cũng nhàn quá chứ nhỉ. Chi Tâm đơ luôn tại chỗ, chắc cô thấy có người còn lố hơn cả mình nữa cơ à. Cuối cùng anh ta cũng lên tiếng, xin chào mọi người, tôi là nam chính cho ngày mai. Ở nước Z ta chưa thân thuộc, hy vọng lần này có thể ở lại lâu chút. Mọi người lại bắt đầu bàn tán, đẹp chết tôi rồi, đẹp trai quá, tôi là phú bà thì tốt rồi. Màn hình hơi bẩn, liếm liếm, Chi Tâm thầm nghĩ, kiểu ăn mặc này quen lắm. Anh ta nói tiếp, Tâm Tâm xin chào, tôi rất vinh hạnh được gặp cô trong chương trình này. Ngắt lời anh ta, cô nói với chương trình, ngày mai tổ tiết mục chuẩn bị không quay, tôi cũng không quen. Vừa nói cô vừa thầm nghĩ, lẽ nào anh ta quen mình, anh ta có mục đích gì? Vivi đứng kế bên Chi Tâm chỉ ăn dưa ngây ngốc nhìn cô mà không nói gì. Vị hoàng tử kia trên máy bay bắt đầu òa khóc. Tại sao ngày mai không quay? Quản gia chỉ biết đứng kế bên cười khổ,
Mỹ Nam rơi lệ nói luôn tiếng Tây Vương không ai hiểu gì. Vi tiếp tục chương trình, xem ra mọi người đều giống tôi. Rất tò mò vị soái ca bí ẩn này là ai, khán giả bên dưới nhiệt liệt đồng thanh phải, đợi anh ấy tham gia ghi hình. Mọi người có thể biết tin tức liên quan rồi, bây giờ vẫn là trở về tiết mục hỗ trợ của thí sinh nữ của chúng ta. Vi quay qua Chi Tâm trước khi chương trình bắt đầu, chúng ta đã thu thập rất nhiều câu hỏi mà cộng đồng mạng muốn hỏi Hạ tiểu thư. Cô có muốn giải đáp thắc mắc của mọi người ở đây không? Tâm chậm rãi trả lời, cô nói đi, câu hỏi đầu tiên. Nếu cô đã xinh đẹp như vậy, tại sao trước kia không lộ mặt? Vi ngại ngùng hỏi, một vị khán giả bên dưới la lên là vì quảng cáo, dứt câu thì mọi người xung quanh vì khán giả đó bắt đầu khó chịu. Tay sẵn sàng đấm người kia nếu như còn dám nói một từ gì khiếm nhã nữa về tâm của họ. Anh ta run rẩy, lắp bắp sửa lại vì hot. Chi Tâm ngẩng cao đầu trả lời, khuôn mặt này không phải thuê. Tôi có lộ hay không, lộ lúc nào thì phải xem tâm trạng. Vi lo lắng thầm nghĩ. Tâm thiết lập nhân vật quá đà sẽ bị mắng đó. Cô ấy ngại ngùng hỏi tiếp, vậy xin hỏi tại sao cô lại tham gia chương trình? Mọi người trên livestream cũng bắt đầu bàn tán sôi nổi, giả vờ quá rồi đi, muốn nổi tiếng đến điên rồi, người luôn cường điệu lúc nào mới thật, nông trại đó có phải của cô không? Long Vương nuôi heo tuyển nhân viên hốt phân lương 10 vạn, càng ngày càng kiêu ngạo, mặc kệ những bình luận đó Chi Tâm lớn tiếng trả lời. Vì để vã mặc những người nói xấu tôi, mọi người vẫn tiếp tục bàn tán xôn xao. Thẩm mỹ là thật sự có trại nuôi heo, phá án rồi là phú bà thật. Trên máy bay vị hoàng tử lúc nãy anh ta vẫn chìm trong đau khổ, ngày mai Tâm không quay, chúng ta không thể gặp mặt, cuối cùng vì không thể nhìn bệ hạ của mình đau lòng như thế nữa, thì người quản gia đã lên tiếng, tăng tốc nhất định phải để bệ hạ gặp được người yêu định mệnh trong tối nay. Các người hầu nam và nữ thân cận cũng hùa theo vào tư thế sẵn sàng với quản gia. Sau khi trả lời phỏng vấn xong, cô thay quần áo chuẩn bị về nhà, suy nghĩ vẫn không ngừng than vãn. Không ngờ đứng ở trên sân khấu cũng mệt thật, đã lâu không đi giày cao gót rồi. Bỗng nhiên một cánh tay lôi cô và đẩy ép vào tường. Đó chính là Lục Quy. Anh ta khó chịu ép hỏi Chi Tâm, không phải tôi bảo cô rời khỏi Giang Thành rồi sao? Cô giả vờ. Vị tiên sinh này anh là ai? Anh ta tiếp tục cau có, giả ngốc cũng vô dụng, nếu như cô muốn phá hôn lễ của tôi thì tôi khuyên cô nên chết tâm đi. Bởi vì hắn ép cô quá gần nên cô dùng tay đẩy anh ta ra, tuy nhiên anh lại nắm chặt bàn tay đó của cô siết mạnh. Tôi không thích cô đừng không biết sống chết mà khiêu chiến với sự nhẫn nại của tôi. Chi Tâm thầm nghĩ, tôi bây giờ thật sự muốn dạy dỗ tên ngu ngốc tự cho mình là đúng này. Cô tức giận nắm chặt sợi dây quai túi xách, nét mặt anh ta khinh thường để xem cô dám làm gì anh ta. Sau đó cô dùng sức ném mạnh chiếc túi vào Lục Quy. Anh ta giơ tay định bắt lấy nhưng bỗng nhiên bị một bàn tay khác nắm lại. Hắn bất ngờ quay qua xác nhận xem đó là ai trong sự ngạc nhiên. Vì thế chiếc túi xách đắt tiền của Chi Tâm đã thừa cơ bay thẳng vào mặt Lục Quy, khiến anh ta văng ra 8 mét với miệng mồm đầy máu, tức giận ngước nhìn hai người kia. Chàng trai ung dung chỉnh sửa ống tay áo của mình rồi đe dọa Lục Quy, ai cho phép anh bắt nạt người phụ nữ của tôi? Vừa dứt câu hai người vệ sĩ bên cạnh anh ta bắt đầu phụ họa theo. Người thì bung dù người thì giải hoa, tỏ vẻ anh chính là người hùng của cuộc thi hôm nay. Chi Tâm bất lực sờ tay lên trán nhìn anh ta, tỏ vẻ lố quá rồi đó bà. Cô ấy thầm nghĩ là mình thua rồi, mình không đấu lại anh ta mình sẽ sợ xấu hổ. Thấy hai người như vậy, Lục Quy càng tức giận lau vết máu trên môi thét lên, anh là ai? Anh ta tự hỏi lại tôi là ai, vừa hỏi vừa đi đến bên Chi Tâm tay ôm eo cô. Tâm em nói cho anh ta biết tôi là ai đi. Chi Tâm bất giác đỏ mặt, cô thầm nghĩ, quả nhiên người này biết mình, bất kể anh ta có mục đích gì, dù sao là đưa đến cửa cho mình lợi dụng. Cô ấy ngại ngùng giới thiệu với Lục Quy, quên giới thiệu với Lục tiên sinh, đây là bạn trai tôi. Cô ấy dừng lại một lúc vì định giới thiệu tên, nhưng chính cô còn không biết anh ta tên gì thì làm sao mà giới thiệu, mà không biết rằng chàng trai kia đang giả vờ bình tĩnh, nhưng trong thâm tâm anh ấy trái tim đập nhanh như đang sắp lọt ra ngoài. Anh ấy thầm nghĩ trong vui sướng, bạn trai cô ấy nói là bạn trai. Lục Quy lúc này miệng còn rơm rớm máu, cô đúng là có bản lĩnh, mới ly hôn tôi chưa được bao lâu mà thời gian ngắn đã có bạn trai mới rồi. Chi Tâm trở nên nghiêm nghị, khoanh hai tay đáp, Lục tiên sinh quảng trời quảng đất còn quản người khác có bạn trai sao? Cô ấy đâu biết rằng phía sau có một con cún con đang hí hửng vui mừng vì những lời nói bạn trai của cô ấy. Hai tên vệ sĩ đứng sau cũng bắt đầu xôn xao, cảnh sát Thái Bình Dương hay cái gì? Đúng vậy, quản rộng quá rồi, có tiền thì giỏi lắm sao? Có tiền thì có thể hạn chế người khác tự do yêu đương sao? Lục Quy khó khăn đứng dậy, tôi không biết anh là ai, nhìn bộ dạng hai người chắc ở bên nhau chưa lâu, nếu như sau này có ta muốn phá hôn lễ có tôi thì anh cũng sẽ ủng hộ cô ta vậy sao? Nghe những lời nói đó, anh ta định xông lên đấm cho anh ta một cái thiệt đau nhưng bị Chi Tâm cản lại. Lục tiên sinh, tôi muốn đính chính một chút, tôi đến Giang Thành là vì tham gia chương trình, không phải quan tâm anh kết hôn với ai. Phụ nữ luôn khẩu thị tâm phi. Lục Quy xem thường Chi Tâm phản bác lại, anh kết hôn với ai không có gì hiếm, nhưng nếu như ngày nào đó anh quyết định kết hôn với chó thì nhất định nhớ phải thông báo cho tôi, tại cái đó đúng là lạ thật. Vừa nói Chi Tâm vừa khoác tay vị chàng trai kia tỏ vẻ thân mật. Sự tức giận của Lục Quy đã lên đến đỉnh điểm, anh ta gào lên hạ Chi Tâm. Vì sợ anh ta tấn công hai người cho nên hai thuộc hạ đã đứng trước mặt anh ta chờ sẵn. Anh ta bình tĩnh lại nói chuyện qua điện thoại với ai đó. Rất tốt, tôi ngược lại muốn xem ở Giang Thành này có người mà tôi không trị được không? Cản đường làm gì? Một giọng nói khó chịu vang lên sau lưng anh ta. Tôi đợi phía sau cậu đợi rất lâu rồi, gọi cậu nhường một chút cậu cũng không nghe thấy. Trầm mặt trong thế giới của bản thân làm ảnh hưởng đến người khác, sao có người trẻ tuổi không hiểu lễ nghĩa xã hội như vậy chứ? Hay là mới trẻ vậy đã bị điếc rồi? Anh ta mải mê nói chuyện điện thoại mà không biết có một cô lao công đã đứng sau lưng mình từ rất lâu, cho nên bị cô ấy xả một tràng vào đầu. Lúc này anh ta mới quay sang nhìn hai người kia.
thì hai người họ đã nép vào một bên nhường đường rất lâu rồi. Anh ta bối rối nép sang một bên cho cô lao công kia, nhưng có vẻ cô lao công vẫn rất khó chịu. Ôi chao, thế đạo này tội còn trẻ mà không học hành hẳn hoi, chỉ xem phim cổ tử gì đó, sao lớn vậy rồi mà còn không hiểu chuyện chứ. Lúc này hai người vệ sĩ quay qua an ủi cho Lục Quy đỡ quê khi bị cô lao công dạy dỗ, biết sai mà sửa là tốt rồi, chỉ tổ làm cho anh ta sượng thêm. Chi Tâm và anh chàng kia vừa đi vừa nói chuyện. Chi Tâm cảm ơn anh ta cũng đáp lại, Hà tiểu thư không cần khách sáo. Chi Tâm lúc này mới hỏi rõ được sự thắc mắc của mình từ nãy giờ. Anh quen tôi cũng đặc biệt đến đây vì tôi. Anh là ai? Anh ta lúc này kính cẩn chào cô với điệu bộ của các quản gia trong hoàng cung. Tiểu thư, tôi là quản gia chuyên nghiệp mà mẹ Trình Nhã Lâm tiểu thư của cô thay cô tuyển. Chi Tâm thẩm mỹ, biết diễn như vậy mà lại là quản gia, có điều quản gia chuyên nghiệp mặc như vậy, hình như đúng là phong cách của Trình tiểu thư. Đúng lúc đó, một trong hai tên thuộc hạ lúc nãy đem đến cho cô một chiếc điện thoại đang có cuộc gọi đến. Chi Tâm bắt đầu nghe máy thì giọng bên kia truyền lại, công chúa của tôi có hài lòng với món quà mẹ tặng cho con không? A Tu là quản gia riêng rất chuyên nghiệp. Từ hôm nay các công việc to nhỏ của con trong chương trình từ ăn uống bao gồm cả sinh hoạt sẽ do A Tu sắp xếp cho con. Mẹ ra giá rồi, nếu như công chúa của mẹ buồn chán thì A Tu có thể giải quyết hay con? Chi Tâm đau biết rằng hai vệ sĩ đứng sau lưng cô, một người thì đang uống trà sữa, một người giơ nút like tấu hề. Chi Tâm vừa nghe cuộc xong điện thoại của má mì thì quay qua bắt tay làm quen lại với A Tu, vậy sau này nhờ vào anh. Tâm Sơn Đại Vương nổi lên như một hiện tượng ngay sau buổi phát sóng, mọi người thi nhau bàn tán đủ mọi thứ liên quan đến cô. Tài khoản gì hệ Phật nói chỉ có tôi thấy cô ta giả sao, nếu như có tiền thì tại sao không thấy tin tức của cô ta trên mạng? Kha Cáp đáp đúng vậy, thật ra tôi cũng vòng GL trên cổ cô ta, tôi cũng có một cái không giống màu sắc của cô ta. Bùng nổ trong trạng thái thôi miên nói thêm không phải giả đó chứ. Miracle đáng ngờ, tài khoản chiến thần vô địch còn đăng ảnh chụp lén của Chi Tâm lên diễn đàn và tự nhận mình là chó của cô nữa chứ. Bất chấp đu idol nên tên kia còn phải nhắn cho GL để hỏi mua vòng cổ mà cô ấy đeo, nhưng bên đó lại nói không có mẫu này vì đó là đồ giả. Nên tên kia chẳng biết đã đổi sang anti fan chưa mà cắp hết lên để mọi người cùng nhau xỉa xói Chi Tâm. Nick tên thập toàn cửa Mỹ nói còn chiếc váy trên người của cô ta là của Vạn Khấu. Nhưng tôi là khách hàng trung thành của Vạn Khấu, từng xem qua tất cả các mẫu váy đen của họ nhưng không thấy mẫu này. Tiểu Đậu đinh hùa theo cô là muốn nổi. Không biết các người nhìn đâu ra mà nói cô ta là thiên kim tiểu thư chứ? Tôi chỉ thấy cô ta không có tu dưỡng, IQ thấp còn cố tỏ ra hình tượng bạc phú Mỹ, buồn nôn, lá quýt, giả vờ mặc đồ giả, đeo vòng giả, hot girl mạng hạ. Chi Tâm RPS là phú hào, cạn lời, thiên mạch hồng trần, ha ha ha. Cứu mạng, tôi cười sắp rơi đầu rồi, không có tiền thì không có tiền, giả vờ có tiền là hành động mê muội gì? Thanh Khiêu đáp vì nổi tiếng, luôn miệng nói không phải vì nổi, là vì vả mặt, bây giờ đúng là tự mình vả mặt mình. Lục Quy được các người hầu trị vết thương trên mặt vừa nở nụ cười hài lòng vì thấy mọi người trên mạng đang công kích Chi Tâm. Hạ Chi Tâm, nếu cô ngoan ngoãn nghe lời tôi rời khỏi Giang Thành thì sẽ không có chuyện gì, nhưng cô cứ muốn tới đây gây sự vậy đừng trách tôi vô tình. Vừa bỏ điện thoại xuống trong sự đắc thắng thì hắn nghe một cái rầm rõ to từ cánh cửa, làm cho hình tượng ngầu lòi của hắn biến mất chỉ trong một khắc. Hắn giật mình há hốc miệng nhìn về hướng phát ra tiếng động, người tạo nên tiếng động đó là ông nội anh ta cùng hai người vệ sĩ ngầu đét xuất hiện như mấy anh cao bồi miền Viễn Tây Á. Và công việc của cao bồi là gì? Là trừng trị kẻ xấu xa, thế nên ông đi tới tán cho thằng xúc sinh này một cái bốp dưới sự chứng kiến của mọi người xung quanh. Tên bất hiếu này, nhân lúc ta ở nước ngoài dưỡng bệnh đã ép Tâm ly hôn thì thôi đi, giờ còn hất nước bẩn vào con bé, mau xóa hết cho ta. Đến cô người hầu đứng cạnh cũng tỏ vẻ bất bình cho Chi Tâm, hắn ta ôm cái mặt đỏ trách vì bị ông vả, còn dáng diễn nét mặt đáng thương. Ông nội cô ta còn đánh con đó, vậy chắc là mi đáng bị đánh. Ông nội méo thương xót cho hắn chút nào mà còn chửi nữa cơ. Cô hầu gái thấy vậy nên nắm bắt thời cơ mách luôn với ông chủ. Thiếu gia mới gọi điện cho luật sư với cảnh sát để kiện thiếu phu nhân về tội đánh mình. Hắn ta cay cú, cô ta không còn là thiếu phu nhân nữa. Ông nội hắn nghe vậy thì mặt tối sầm còn tay thì bẻ răng rắc chuẩn bị dạy dỗ lại thằng cháu nội quý hóa này một trận ra bã vì cái tội ăn hiếp cháu dâu của ông. Cô hầu cũng chẳng vừa, cô ta giơ hai ngón tay giữa lên chửi Lục Quy là cha nam. Chuyển cảnh trên đường về, Chi Tâm còn xem các bình luận đó mà không thèm buồn miếng nào luôn. Cô còn quay qua cho người anh ngồi kế bên xem nữa. Sao, thú vị hơn tôi của mười mấy năm trước không? Anh ta lo lắng cho cô hỏi lại. Cô để cho họ vu khống sỉ nhục vậy sao? Cô vẫn thản nhiên trả lời, không sao, để họ chửi đi, chỉ càng hăng mắng càng nhiều thì ngày mai tôi lại nổi thôi. Có điều quản gia tư nhân chuyên nghiệp, đây là chuyện gì? Làm gì có chuyện chủ nhân thì ngồi xe còn anh thì ngồi trực thăng. Đối diện câu hỏi xoay 360 độ của Chi Tâm, anh ta lắp bắp trả lời cô, ồ, vậy sao? Đây là Trình tiểu thư đã chuẩn bị cho cô, giá tiền rất cao. Chi Tâm trả lời kiểu châm biếm, thì ra là vậy. Cô ấy thích thú thầm nghĩ nhìn bộ dạng lúc nói dối sẽ chột dạ. Không hổ là anh ba không biết nói dối của mình. Phía trên xe cô là trực thăng của A Tu đang bay theo sau. Anh ấy đang nổi điên vì mấy lời nói trên mạng đối với cô tiểu thư quý giá của anh ta. Lẽ nào lại vậy? Mau tra xem người hắc Tâm là ai. Người khác lập tức khống bình. Khí thế fan của Tâm không thể giảm sút. Hai tên vệ sĩ tấu hề đi theo A Tu giam giáp nghe lời. Bọn họ cầm 3-4 cái điện thoại ráo riết tìm kiếm. Người lái trực thăng kiêm quản gia quay sang thông báo thông tin ông ta cũng vừa kiếm được. Bệ hạ, đây là người mà đám thủy quân liên lạc gần nhất, tìm manh mối là người của Lục Bạc Quy. Anh ta thẩm mỹ, Lục Bạc Quy có được Tâm mà không biết trân trọng, bây giờ còn muốn cho người hắc nước bẩn vào cô ấy, đúng là xấu xa. Tiếng điện thoại vang lên ngắt ngang dòng suy nghĩ của anh, đó là Tâm. Đoạn tiểu thư A Tu liền thay đổi sắc mặt 180 độ,
Tâm Tâm đại tiểu thư, cô có gì phân phó sao? Vừa nghe điện thoại anh ta vừa hớn hở chẳng khác gì một đứa trẻ. Chi Tâm nhẹ giọng, ngày mai hoặc mở họp báo anh hay tôi chuẩn bị một chút. Vâng, thưa tiểu thư, chuyện tôi không phân phó thì đừng làm ngay tôi tự giải quyết. Sau khi cúp máy, Chi Tâm thầm nghĩ, sao tôi có thể tin tưởng anh chỉ là một quản gia? Chỉ có anh trai tôi mới đơn thuần như vậy. Cô ấy bảo ngày mai có kịch hay để xem rồi, sau đó cô ấy nũng nịu ngáp với anh trai. Anh ba em buồn ngủ rồi, anh ta chỉ ân cần đáp, ngủ đi tịnh dương tinh thần mai mới có thể phản kích. Ngày hôm sau tại buổi họp báo của Chi Tâm, người đại diện cho tập đoàn GL phát biểu. Trên mạng có những lời đồn không thiết thực về cô Hạ Chi Tâm không chỉ tạo nên ảnh hưởng xấu vì danh tiếng đối với cô Hạ, đồng thời cũng đã làm tổn thất nghiêm trọng về hình tượng thương hiệu của GL. Vì vậy GL kiên quyết thanh minh một vài điểm tại đây. Thứ nhất, cô Hạ là hội viên tôn quý của GL. Thứ hai, kiểu dáng viên đá cô Hạ đeo là sợi dây chuyền đầu trâu. Là cấp trên và cũng là nhà thiết kế của GL, Emily đã thiết kế cho mỗi một mình cô Hạ. Toàn cầu chỉ có một sợi dây chuyền này. Các cánh nhà báo bên dưới chăm chú lắng nghe. Đột nhiên đại diện của GL đập bàn một cái rầm thể hiện sự tức giận. Bây giờ mọi người có thể mua được tác phẩm nghệ thuật xinh đẹp như vậy, đều phải cảm ơn sự hào phóng của cô Hạ đây. Cô Hạ cho rằng đối với một tác phẩm đẹp như vậy, tất cả những bạn nữ và phụ nữ đều có quyền lợi tán thưởng và có được nó. Vì cô Hạ ủy quyền nên chúng tôi mới sản xuất ra 3 loại màu sắc khác. Mọi người không cảm ơn sự dịu dàng và sự lương thiện của cô Hạ khi hào phóng chia sẻ, trái lại còn có ác ý làm tổn thương người khác. Nhà thiết kế của nhãn hiệu chúng tôi bị chọc tức đến mức không muốn làm nữa rồi. Mọi người sẽ chịu trách nhiệm sao? Mọi người có thể thiết kế sao? Người bên cạnh thấy cô quá tức giận nên phải nhỏ nhẹ khều tay cô nhắc nhở. Các nhà báo bên dưới sau khi nghe được sự bất mãn của cô cũng chẳng ai dám nói gì. Sau sự phát biểu của cô là sự xuất hiện của 3 người mà khiến các cánh nhà báo không khỏi bất ngờ, đó là giám đốc GL, giám đốc VG và giám đốc Vạn Khấu. Mọi người bắt đầu bàn tán trời ạ, rốt cuộc Hạ Chi Tâm này có lai lịch như thế nào? Vậy sự việc lớn đến mức khiến cho 3 vị giám đốc lạnh lùng của thế giới cùng nhau xuất hiện sao? Giám đốc VG lên tiếng, cô Hạ đeo bất cứ sản phẩm nào của nhãn hiệu chúng tôi, nếu không giống với sản phẩm trưng bày, đó đều là vì sản phẩm do cá nhân cô Hạ đặt ra, chỉ cần dựa vào việc dùng nguyên liệu thì đã thấy được sự khác biệt một trời một vực. Cũng sẽ không có khách hàng thứ hai có thể đạt được điều kiện hưởng thụ những đãi ngộ này. Vậy nên chuyện cô Hạ đeo đồ trang sức giả là không tồn tại, đây đúng là một tin tức lớn mà. Đúng là không thể tưởng tượng được thế giới của người giàu. Những người đang xem qua internet bắt đầu cảm thán, trời ơi, ngưỡng mộ bảo bối Tâm Tâm quá rồi, vừa ra đời đã đứng trên đỉnh cao. Có một số người siết chặt lưng quần rồi mua một sợi dây chuyền, nhưng không biết bản thân mình già đi mấy tuổi rồi, đó là đứng ở điểm cuối cùng sao? Phải gọi là đứng ở đỉnh cao của thế giới, cứ tự vả mặt mình đau thật đấy. Có người sinh ra đã là quý sở tộc, bọn tôi đúng thật là trâu ngựa. Tôi là ai? Tôi đang ở đâu? Bây giờ tôi quỳ xuống trước mặt Hạ Chi Tâm còn kịp nữa không? Chưa gì hết, mọi người đã tạo hẳn một cái fan club cho Tâm Tâm mang tên núi Đại Vương. Tâm Tâm đã cán mốc 10 triệu fan. Ở bài viết chính của chương trình Hẹn hò ngọt ngào 101 đăng tải, vì một vài hành vi của cô Hạ Chi Tâm đã gây tạo nên ảnh hưởng rất lớn. Vậy nên tổ chương trình hủy bỏ hợp tác đối với cô Hạ. Mọi người ồ ạt vào dưới bình luận để khuyên nhủ chương trình, đệ nhất đao đệ tín, mau thu hồi bài viết thanh minh lại đi, mời Hạ Chi Tâm tham gia chương trình lại từ đầu. Chương trình nào không có bảo bối với Tâm Tâm thì sẽ không có linh hồn. Người dùng 2 cho các anh 3 phút xin lỗi đại bảo bối Tâm Tâm ngay lập tức cho tôi, cười chết đi được. Người dùng 3 chờ đến khi đại bảo bối Tâm Tâm mua lại đài truyền hình của các anh rồi trực tiếp rút các anh luôn. Bên tổ chương trình cũng bắt đầu lộn xộn, bọn họ là người bảo chúng ta đuổi Hạ Chi Tâm, người bảo chúng ta mời Hạ Chi Tâm quay về vẫn là bọn họ, cái gì cũng là bọn họ thích gây chuyện thật. Đúng là muốn bái phục các bạn dân mạng này. Anh tóc vàng trong tổ chương trình khuyên giải mọi người, bỏ đi, đừng tức giận với các bạn dân mạng nữa, theo tôi thấy thì vẫn phải mời Hạ Chi Tâm này. Anh nhìn độ hot của cô ấy kìa, mời cô ta đến đây, đừng quan tâm đến thực lực của cô ta như thế nào, chỉ cần không loại bỏ thì sẽ luôn có đề tài. Anh tóc xám lúc đầu hùng hổ cũng bắt đầu nhượng bộ. 3 nhãn hiệu lớn đều quỳ xuống xin lỗi rồi, các giám đốc ít khi lộ mặt trong 3 năm cũng xuất hiện để thanh minh rồi. Chúng ta xin lỗi rồi nhận lỗi cũng không có gì cả đúng không? Vì muốn thu được lượt xem, vì chương trình này có thể trở nên nổi tiếng, chỉ là viết một bức thư xin lỗi thôi, không có chuyện gì lớn đúng không? Vừa nói anh ta vừa cầm bút viết sẵn sàng để viết thư xin lỗi Chi Tâm. Anh tóc xám đồng ý với anh tóc vàng, nói đúng lắm vậy cậu quyết đi gia hạn cho cậu phải đăng nội dung xin lỗi này trong nửa tiếng sau. Được, tôi sẽ viết ngay, nhưng Hạ Chi Tâm này đúng là một người thần kỳ. Anh nói xem, cô ấy có nhiều tiền như vậy, nhưng sao trên tư liệu lại viết là gia đình sống ở Linh Sơn, là trên núi sao? Linh Sơn là núi nào vậy? Anh ta vừa viết vừa thắc mắc. Một cô gái trong tổ chương trình thông báo đến mọi người Hạ Chi Tâm đăng bài viết rồi. Mọi người sốt sáng hỏi, cô ấy đã đăng gì vậy? Cô ấy đăng ảnh xin lỗi của 3 nhãn hiệu lớn, nói là đã đọc. Cô gái lên tiếng trả lời và đưa điện thoại cho mọi người xem, nhấn vào đi, nhấn vào xem thử, thế mà phải trả phí thì mới được xem, có tên điên nào muốn xả trả phí để xem không? Bên này vị bệ hạ si tình kia đang thích thú ngắm nhìn hình ảnh của Chi Tâm trong điện thoại. Đột nhiên người hầu bên cạnh lên tiếng, bệ hạ, 3 nhãn hiệu lớn đã đăng bài viết xin lỗi theo như ý của ngài rồi ạ. Tổ chương trình cũng đã viết thư xin lỗi và mời Vương phi tương lai đến tham gia chương trình rồi. Anh ta hỏi lại, công ty của Lục Bạc Quy thì sao? Tên người hầu đáp, công ty của Lục Bạc Quy đã bị giải trừ 37 hợp đồng, nhưng ông nội của anh ta đã tìm cô Trình Nhã Lâm giúp đỡ. Đến đây thì hoàng tử kia trầm mặc một chút rồi nói, nể mặt cô Trình và ông Lục, ta tha cho anh ta một lần đi. Bây giờ Tâm Tâm đang làm gì? Hễ nhắc tới Tâm Tâm là gương mặt anh ấy đỏ ẩn ngại ngùng, không giống dáng vẻ lúc nãy chút nào.
đến tên người hầu cũng bị bệ hạ làm cho ngốc luôn rồi. Bây giờ vương phi tương lai đang quay video, bệ hạ đứng dậy sửa soạn lại quần áo chuẩn bị đi tìm cô. Đến lúc bổn quang gia xuất hiện sắp xếp nhóm quay phim, chụp ảnh chuyên nghiệp cho Tâm Tâm rồi. Nhưng tiếng gọi với của người hầu đã ngăn cản anh ấy. Bệ hạ, vương phi tương lai đang quay video của lúc trước, video quay chung với hot boy. Nghe vương phi của mình quay chung với một người con trai khác, anh ta giống như bị hất thẳng một xô nước lạnh vào người mà đứng im tại chỗ. Bệ hạ cuối cùng cũng đã đến nơi mà Chi Tâm và anh hot boy kia đang quay video. Anh ta đứng giữa lan can mếu máo. Cơ thể anh ta run run vì ấm ức khi thấy người mình yêu đang chụp hình với người con trai khác mà mình không làm gì được. Anh ta mếu máo nói lẽ nào ta không đẹp trai bằng hắn ta sao, tại sao không tìm ta chụp. Tuy nhiên người hầu bên cạnh đã giúp anh ta thoát khỏi sự tiêu cực đó chỉ bằng một câu nói. Bệ hạ, thứ người chuẩn bị chụp với vương phi tương lai nên là ảnh trong giấy kết hôn. Anh ta cuối cùng cũng thoát khỏi sự bi lụy vì thấy thuộc hạ mình nói cũng đúng. Tuy nhiên chỉ một giây sau đó, anh ta bất ngờ với hành động quan tâm của Chi Tâm đối với người con trai kia. Mặt của anh bị co giật à? Chi Tâm nhẹ nhàng quan tâm chàng trai đó, nhưng cô đâu biết rằng đối với mỗi lời cô nói ra giống như những tiếng sét đánh vào tim của bệ hạ rồi. Anh ta lôi kiếm ra định nhảy xuống quyết chiến đấu một sống một còn với thằng nhãi kia, đến nỗi hai người hầu phải ra sức khuyên ngăn và bám víu lấy anh không cho anh manh động. Bệ hạ bình tĩnh, bệ hạ đừng chấp nhặt với tên tiện nhân này. Trong khi đó Chi Tâm không để ý xung quanh, cô chỉ đang chăm chú nhìn lại những bức ảnh mình đã chụp, vì cô vẫn cảm thấy không đủ đẹp trai. Có lẽ tiếng động của bệ hạ gây ra quá lớn cho nên đã gây được sự chú ý của Tâm Tâm. Cô ngước lên và vô tình nghe được cuộc nói chuyện giữa anh và các thuộc hạ. Ta cũng biết ta đẹp trai nhưng sao cô ấy không chụp với ta chứ? Hai người hầu phải ở bên an ủi. Bệ hạ đừng tức giận, bệ hạ đẹp trai hơn tiện nhân bên ngoài nhiều. Sau đó Chi Tâm đột nhiên lên tiếng kêu, anh xuống đây chụp ảnh với tôi, làm cho anh hot boy kế bên cũng bất ngờ. Bệ hạ nghe vậy cũng giấu không nổi vui mừng như một con cún con được người chủ kêu lại vậy. Chuyển cảnh là ở nhà của Chi Tâm và mẹ cô ấy. A Tu là quản gia làm gì có thân phận. Lời của mẹ Chi Tâm nói ra Chi Tâm liền phản bác. Mẹ nói lời này nghĩ con có tin không? Anh ba đã nói cho con rồi, Yến Tu không phải quản gia chuyên nghiệp mà mẹ tìm cho con. Người mẹ chột dạ ôm chiếc gối mà không nói gì, tức giận suy nghĩ, Hạ Dục thành một người đẹp trai sao lại không kín miệng chứ? Có lẽ anh ta cũng cảm nhận được điều gì đó cho nên cũng bị ắt xì từ xa, vì Chi Tâm đã nắm thóp được mẹ cho nên nhẹ nhàng tra khảo. Trịnh tiểu thư mẹ đúng là đơn thuần đáng yêu, hắn rốt cuộc là ai? Vừa nói cô vừa sát lại gần mẹ ép mẹ cô khai ra sự thật. Con chỉ lo mục đích của hắn sẽ bất lợi cho tập đoàn Hạ thị của chúng ta, mẹ luôn không quan tâm đến chuyện lợi ích. Làm gì có lợi ích nào? A Tu thích con nên hắn tìm mẹ nhờ theo đuổi con, hắn nói muốn nhìn thấy con mọi lúc mẹ liền để hắn đến. Vì bị hỏi dồn dập cho nên mẹ của Chi Tâm cũng không giấu giếm cô nữa. Chi Tâm khoanh tay nhẹ nhàng đáp, thì ra là vậy. Rồi cô ấy lén cười trộm nhưng bị người mẹ phát hiện, lúc này mới nhận ra đã bị con gái lừa. Con lại hố mẹ. Chi Tâm kiêu ngạo trả lời với những suy tính trong đầu, muốn theo đuổi con sao? Thì mẹ lại nhẹ nhàng đáp, nếu con ghét cậu ta thì đuổi cậu ta đi đi. Chi Tâm không trả lời câu nói của mẹ, chỉ âm thầm nghĩ không biết tại sao nhưng mình không hề bài xích hắn. Cô ấy chỉ trả lời một câu, con có cảm giác quen thuộc với hắn nên để hắn lại đi. Người mẹ vì hiểu tính cách của con gái cho nên thầm vui mừng suy nghĩ, không thể trách ta đã cố gắng hết sức bảo vệ thân phận của cậu rồi con rể tương lai à. Còn ở nhà của Lục Bạc Quy thì mọi thứ có vẻ căng thẳng hơn. Anh ta và ông nội đang ngồi nói chuyện với nhau, lâu rồi tôi chưa gặp Tâm Tâm, cậu hẹn nó ngày mai và đưa đứa nhỏ đến nhà chơi. Lục Quy phản bác lại câu nói của ông nội. Ông nội làm gì có chuyện đã đính hôn với người khác rồi còn để vợ trước đến nhà chơi chứ? Hắn thầm nghĩ. Hơn nữa đứa bé đã bị giấu đi rồi, nếu bị phát hiện đứa trẻ không hề ở cùng ông nội thì không phải kế hoạch của mình sẽ bị lộ sao? Ông nội anh ta mất kiên nhẫn quát, bảo cậu hẹn thì hẹn đi, không được bây giờ gọi hẹn Tâm Tâm luôn đi. Dưới sự thúc ép của ông nội thì anh ta chỉ biết ngoan ngoãn im lặng và mở điện thoại để gọi cô ấy. Tuy nhiên anh ta gọi rất nhiều đều gọi không được, hắn cũng thắc mắc số không đúng hay do là điện thoại của hỏng rồi. Người hầu đứng sau lưng thở dài có vẻ đã hiểu chuyện đang diễn ra. Lục tổng chính là nói có một khả năng ngài bị tiểu thư chặn rồi. Nói xong thì anh ta ngượng ngùng quay đi chỗ khác. Sau một hồi vật vã thì Lục Bạc Quy cũng gọi được cho Tâm Tâm, nhưng khi đầu bên kia bắt máy lại vang lên tiếng đàn ông. Tâm Tâm đang tắm không rảnh nghe điện thoại. Anh ta tức giận đến mức ngớ người ra, được lắm, nhanh như vậy đã tìm được tên đàn ông khác rồi. Rồi thẳng tay đập điện thoại, không thương tiếc. Chỉ có cậu người hầu đang ôm đầu đau khổ và khóc thét bên cái điện thoại vừa mới mua của mình. Lục tổng, đây là điện thoại mà tôi mới mua. Lục Quy mặc kệ anh ta, chỉ chăm ra lệnh điều tra rõ thân phận của Hạ Chi Tâm cho tôi và người đàn ông bên cạnh cô ta là ai. Cậu người hầu dừng khóc đứng lên định nói với Lục Quy về thân phận của Tâm Tâm. Lục tổng, thân phận của Hạ tiểu thư. Nhưng nhìn đến ánh mắt của ông nội Lục Quy thì anh ta im bặt. Lúc này Lục Quy thầm nghĩ, lúc đầu ông nội nhất định muốn mình kết hôn với Hạ Chi Tâm. Ông nội nhất định biết cô ta là ai. Ông nội thừa biết thằng cháu trai quý hóa này suy nghĩ gì, nên khoanh tay thản nhiên nói, cưới người ta 3 năm mà cháu chỉ biết tên người ta là Hạ Chi Tâm. Làm gì có người chồng nào như cháu. Ông quay người bỏ đi rồi nói một câu cuối cùng, muốn biết tin tức của Tâm Tâm thì tự mình đi hỏi con bé đi. Ông nội chưa đi được bao lâu thì Lục Quy lúc này la lên với thuộc hạ, Đường Nam, mau đi tìm hacker đẳng cấp thế giới điều tra tất cả tin tức của Hạ Chi Tâm cho tôi. Ở bên này Chi Tâm đang ăn diện một chiếc đầm dạ hội sang trọng để chuẩn bị đi đâu đó, thì người hầu mang điện thoại đến cho cô rồi nói, tiểu thư, vừa nãy có điện thoại là số lạ. Chi Tâm hỏi lại, là ai? Có nói chuyện gì không? A Tu nói, ta nghe không hiểu. Cậu người hầu tường thuật lại lời của người trong điện thoại. Người phụ nữ đáng chết này sao lại chặn tôi? Cô thờ ơ vì thừa biết người đó là ai.
Cô đưa lại điện thoại cho người hầu rồi nói, hóa ra là người chết. A Tu nghe Chi Tâm phũ phàng với chồng cũ nên tỏ vẻ vui thú quá trớn, làm cho tên thuộc hạ bên cạnh phải nhỏ tiếng nhắc nhở. Bệ hạ hãy chú ý biểu cảm. Chi Tâm ra lệnh cho A Tu, bảo người dẫn người của tổ tiết mục lên đây. Vâng tiểu thư. A Tu kính cẩn đáp lại. Sau khi Chi Tâm đi được một đoạn thì người hầu bên cạnh A Tu bắt đầu thông báo. Bệ hạ, vừa nãy hacker đẳng cấp toàn cầu đã tấn công web muốn có được tin tức của Vương phi. A Tu đay nghiến nói, Lục Bạc Quy, ta sớm đã đoán được ý đồ này của ngươi. Ở nơi của Chi Tâm cũng có thuộc hạ đến báo tin, vừa nãy tiểu Hắc có gửi tin nhắn đến, Lục Bạc Quy muốn điều tra tin tức về cô, nhưng một khách hàng thần bí đã ngăn cản, cấm bất kỳ ai điều tra cô. Tiểu Hắc nói không thể tra ra đối phương là ai. Chi Tâm suy ngẫm đáp lại, có thể khiến tiểu Hắc bí đường chắc chắn là một nhân vật không tầm thường, không quan tâm đến hắn trước. Quay phim quan trọng hơn, nội thất chạm trổ tinh tế đi đôi với màu vàng ánh kim trong nhà Chi Tâm hiện ra như một tòa lâu đài, làm cho các nhà báo phải há hốc mồm vì quá là chấn động, đến nỗi phải tự động viên bản thân tỉnh táo, giữ giá chút, ngươi tốt xấu gì cũng là phó đạo diễn, ngươi đã nhìn thấy mọi thứ rồi. Chi Tâm cùng ánh hào quang bước xuống cầu thang như một vị công chúa trong tòa lâu đài của chính mình, tên phó đạo diễn đã đứng sẵn dưới chân cầu thang để đợi cô. Hắn chào cô một cách kính cẩn rồi nói, Hạ tiểu thư, theo yêu cầu của cô, tôi đem theo thư viết tay xin lỗi đến rồi. Nhưng không biết cô yêu cầu dẫn theo nhân viên quay phim là, anh ta thầm nghĩ, không phải muốn mình livestream xin lỗi chứ? Vì tỷ suất người xem cái mặt già này của mình có thể không cần nữa, nhưng Chi Tâm chỉ trả lời khác đi những gì anh ta suy nghĩ. Tôi hy vọng tình tiết ở chung tôi có thể không tham gia, như cậu thấy, vì hoàn cảnh tôi lớn lên nên tôi không thể chịu được nơi ở chung đó. Phó đạo diễn bắt đầu bối rối với yêu cầu của Chi Tâm, này, tôi chỉ là phó đạo diễn, tôi không làm chủ được. Chi Tâm búng tay. Cô người hầu liền đem đến cho phó đạo diễn một chiếc điện thoại, mời. Anh ta bất ngờ nhận lấy điện thoại. Bây giờ công ty chỉ định cậu làm đạo diễn của Mật Luyến 101, công ty sẽ đồng ý yêu cầu tham gia ở nhà và quay cuộc sống thường nhật hậu kỳ của Hạ tiểu thư. Anh ta sốt sắng trả lời được, và thầm nghĩ đây không phải Thái thượng hoàng của công ty sao, vậy mà tự mình gọi điện đến. Xem ra thư xin lỗi này của mình viết đúng rồi. Anh ta vừa nghĩ vừa nhìn lên Chi Tâm trên cao như nữ thần kia, cô ta rốt cuộc là thần thánh phương nào, không cô ta là quý nhân của mình. Buổi ghi hình đang trên đà chuẩn bị thì đột nhiên anh tóc vàng của tổ chương trình đơ người làm rớt cả điện thoại. Anh tóc xám kế bên không hiểu gì nhặt lên, làm gì vậy? Sắp quay rồi còn làm chuyện kỳ quặc. Mặc kệ anh tóc xám có nói gì thì anh tóc vàng vẫn trong trạng thái đông cứng. Anh tóc xám cũng bắt đầu xem điện thoại anh tóc vàng để hiểu có chuyện gì xảy ra thì trong mắt cũng sắp rớt ra ngoài vì những gì mình vừa thấy. Tài khoản Tâm Tâm Sơn Đại Vương của Chi Tâm vừa đăng bài với nội dung fan vượt chục triệu rồi, tặng fan một phúc lợi, phần thưởng hiện kim, theo dõi, share. Bình luận bài viết này, 24 giờ tối nay sẽ chọn ra 10 bạn may mắn nhận được 10 triệu, VS mắng tôi kỳ quặc ở trong chứng minh thư đều vô dụng, hủy bỏ tư cách nhận thưởng. Tôi có tiền nhưng không có bệnh. Bên dưới bình luận Tâm Tâm còn nói thêm, mau đến tham gia chiêu mộ của trang trại Long Vương nuôi heo. Lương 10 vạn, muốn lương tháng hơn 10 vạn tệ, muốn cuộc sống đỉnh cao, cưới vợ đẹp, vậy thì đến học cách chăm sóc hậu sản của heo mẹ đi, trại heo lớn nhất toàn cầu của Long Vương. Trại vịt gà, cổ phần 2.000 tỷ, bây giờ bắt đầu chiêu mộ nhân viên, rồi bây giờ là tới thanh niên tóc xám rơi vào trạng thái đông cứng tập thể chung với anh tóc vàng. Mọi người đua nhau bình luận, tài khoản sát mập ăn chuối, xe thì sao? Muốn xem cô ta có lấy ra được 10 triệu không? Đừng đến lúc rút chúng tôi lại không lấy ra được 1 triệu, chỉ biết nói phét. Tài khoản Tâm Tâm là tôi sao? 100 vạn từ trên trời rơi xuống, mama nhìn con. Mama con yêu người, mama, cừu mập, anti fan các người cứ tiếp tục anti đi. Có bản lĩnh thì đừng nói trái lời trong lòng, đừng xe bài viết. Ở bên chỗ A Tu thì anh đang ngồi đọc báo đợi Chi Tâm, người hầu đi đến thông báo, bệ hạ, thợ cắt tóc đi rồi. Vương phi cũng sắp ra rồi, anh ta còn cho A Tu xem điện thoại của mình, vừa rồi Vương phi đăng Weibo này. Anh ta mặc áo choàng đứng dậy cầm điện thoại của người hầu vui vẻ âm thầm nghĩ, xem ra Tâm Tâm rất vui khi tăng fan. A Tu vừa đi lên cầu thang để đón Chi Tâm vừa ra lệnh, bảo tất cả mọi người follow Weibo của Tâm Tâm, ngoài ra tìm vài doanh nghiệp, đợi sau khi Mật Luyến mùa 2 phát sóng thì đi tìm Tâm Tâm làm đại ngôn. Người hầu kính cẩn đáp, vâng. Một bước A Tu đi lên thì Tâm Tâm cũng một bước đi xuống, hai người vô tình chạm mặt nhau ở giữa cầu thang thiệt là lãng mạn. A Tu lễ phép nép sang một bên về lại vai người quản gia của cô để nhường chỗ cho Chi Tâm đi. Tiểu thư, xung quanh anh ta toát ra vẻ thanh thoát soái ca của bao cô gái mê mẩn. Chi Tâm cũng nhẹ nhàng nắm lấy đôi bàn tay của anh để bước xuống. Bên phía Lục Bạc Quy không biết là đang ghen ăn tức ở hay sao mà gọi liền cho Chi Tâm sau ghi đọc Weibo của cô. Hạ Chi Tâm, cô lấy đâu ra nhiều tiền như vậy tặng người ta? Nếu cô, anh ta chưa nói hết câu thì Chi Tâm đã bảo cút, rồi cúp máy, làm anh ta nổi điên lại đập điện thoại. Cô ta dựa vào cái gì mà cúp điện thoại của tôi, lại còn chặn tôi, rồi biết điện thoại của ai rồi ha? Của anh người hầu sau lưng đang khóc ròng đó chứ ai. Chủ nhân điện thoại, anh ta còn đang tiếc đứt ruột iPhone Pro Max tím lịm tìm sim mới mua nữa kìa. Tuy vậy lát sau anh ta vẫn lạc quan suy nghĩ, dùng danh nghĩa tập đoàn mua một lô điện thoại chắc có thể thanh lý. Lục Bạc Quy vẫn còn tức giận nói, đưa tôi về nhà chính, bảo ông nội đích thân hẹn cô ta ăn cơm. Anh thư ký đi sau âm thầm suy nghĩ, số điện thoại của cả công ty đều bị thiếu phu nhân chặn rồi, chắc phải gọi bằng niềm tin và sự hy vọng hoi, đồ đòi hỏi quá đáng. Bà Quy quay qua hỏi anh thư ký, livestream lần sau của Mật Luyến là khi nào? Anh thư ký vội lật lịch trình ra xem, 2 ngày sau, lần này kết thúc livestream triển khai hoạt động thì tất cả các khách mời sẽ cùng vào trong nhà chung. Bà Quy ngạc nhiên hỏi lại, tất cả các khách mời cùng nhau,
cũng có đàn ông sao? Anh thư ký đáp, mặc dù nói như vậy nhưng có khu nam nữ riêng biệt. Tuy nghe anh thư ký nói vậy nhưng Lục tổng của chúng ta vẫn xị mặt xuống với vẻ không vui. Trong đám người hầu của Lục Bạc Quy thì chỉ có một người có điện thoại còn tồn tại. Chắc nhận ra mình sắp mất luôn cái điện thoại như bao người nên anh ta cũng khóc sẵn luôn rồi. Chả biết Lục Bạc Quy suy tính gì liền nói với thư ký, liên hệ với tổ tiết mục của Mật Luyến. Trong hôm nay phải ký hợp đồng cho tôi làm khách mời nam tham gia Mật Luyến. Mọi người sau khi nghe anh ta nói vậy cũng khờ khạo luôn, chắc sau này sẽ có nhiều chuyện xảy ra đây. Trên mạng xã hội, cuộc thi của Mật Luyến lên hẳn top tìm kiếm và đề xuất, hẳn là nhiều người đã mong chờ lắm. Tiết mục livestream chính thức đầu tiên của Mật Luyến 101 chính là sau khi các nữ khách mời biểu diễn tiết mục đơn lên đài rồi, kỹ thuật cao, rất xinh đẹp, khán giả trường quay và khán giả trên mạng cùng nhau bỏ phiếu tiến hành vòng loại, sau khi khán mời đặc biệt được giám khảo chấm vào nhà chung của Mật Luyến, đợi vòng loại lần sau, cô gái xinh đẹp đưa tay ra hiệu ok nói vào micro, các bạn khán giả. Vòng loại lần đầu tàn khốc của Mật Luyến 101 bây giờ bắt đầu, sau câu nói của nữ MC xinh đẹp, cả hội trường như được khuấy động lên, tiếng hò reo khắp nơi. Đầu tiên là một cô gái xinh đẹp với mái tóc xoăn màu xanh đen và đôi mắt tím nổi bật, cô là Lê Thủ, khoác lên người bộ sườn xám cùng màu tóc tôn lên thân hình thon thả. Nháy mắt một cái lập tức hàng loạt trái tim của nam nhân có mặt tại đó bị cướp đi, quả là mỹ nhân, lời khen khán giả dành cho cô cứ vang không ngớt, vang lên liên tục. Mỹ nhân sườn xám xuyên Việt đến, Lê Thủ rất thích hợp với tạo hình này, hòa thượng nhìn thấy cũng muốn hoàn tục ngay lập tức. Lê Thủ của tôi quá mê hoặc, đây là bài cam khó nhảy nhất, đây là cam. Cô nàng mỉm cười thật tươi đón nhận lời khen của khán giả, cúi đầu cảm ơn, đẹp quá, đúng là người đẹp làm gì cũng đẹp mà. Mời cho điểm, quả nhiên là điểm tốt. Lê Thủ cao ngạo đưa mắt nhìn Hạ Chi Tâm, cố ý va vào vai cô, hẳn cô ta đang mơ mộng mình là người chiến thắng rồi, tiếc quá, nữ chính không phải cô ta. Xinh đẹp thế nào cuối cùng cũng chỉ làm nền. Một trong số các ban giám khảo xem qua hồ sơ của Hạ Chi Tâm nói, lấy lòng mọi người, trên tư liệu của Hạ tiểu thư không viết gì phần sở trường, cho nên bây giờ dựa vào loại bất chính này để thu hút ánh nhìn sao? A Tu nghiến răng tức giận ra lệnh, đi ám sát hắn. Vâng. Cô MC tóc vàng lúc này cũng lên tiếng, Hạ tiểu thư, lại gặp nhau rồi, bộ đồ này của cô, nếu tôi nhận không lầm thì gọi là đồ đánh thái cực quyền đi. Lẽ nào Hạ tiểu thư muốn biểu diễn thái cực quyền? Thấy mặt cô nàng đỏ ửng cả lên, không lẽ là fan của Hạ Chi Tâm đi? Nữ nhân cô thật thông minh. Sân khấu tuyển tú của chúng ta, đây là lần đầu tiên nhìn thấy biểu diễn thái cực quyền, vì vậy tôi càng chờ mong hơn. Vậy mời Hạ tiểu thư bắt đầu. Hạ Chi Tâm bắt đầu vào thế biểu diễn vài đường thái cực quyền, đúng là rất cá biệt, rất độc đáo. Lần đầu tiên thấy nữ nhân đi tuyển tú lại biểu diễn thái cực quyền, đúng là người thành công có lối đi riêng. Trên mạng lời khen dành cho cô cũng không ít. Eo của chị gái không phải là eo Z là dao giết người, chân của chị gái không phải chân là hu đáng ghét. Nữ nhân xinh đẹp như vậy còn biết võ, xin đó. Này cũng quá ngầu rồi. Trước kia tôi luôn cho rằng thái cực quyền rất quê, cho đến hôm nay. Dừng lại, dừng, tôi không nhìn nổi nữa. Lại là người đàn ông lúc nãy, cản đường nhân vật chính là chơi ngu đó ông chú ạ. Đây coi là biểu diễn tài nghệ gì? Nếu như ai cũng làm loạn như cô thì tiết mục này tiếp tục thế nào? Hôm nay cô biểu diễn thái cực quyền, ngày mai là đập đá trên ngực à? Tiết mục của chúng tôi là vì tuyển chọn minh tinh tương lai, không phải tuyển nghệ sĩ xiếc. Ông ta đưa ra hàng loạt lời chê trách, chung quy lại ý muốn nói Hạ Chi Tâm không đủ tư cách sao? Nghệ sĩ xiếc di sản văn học phi vật thể quốc gia trong mắt ông là xiếc sao? Hạ Chi Tâm hỏi lại, tuyển tú chính là tuyển tú, tài nghệ biểu diễn phải là ca hát hoặc là nhảy, nếu không phải thì cút xuống. Nếu như cô cứ cố chấp muốn biểu diễn thái cực quyền, vậy tôi vẫn nói như vậy, hôm nay trên sân khấu này có cô thì không có tôi. Ông ta tức giận tuyên bố. Hạ Chi Tâm không đáp, chỉ cười lạnh một cái, hậu đài đến xử lý đi. Rõ. Lập tức có hai người đàn ông cao to chạy đến, tôi là tổng kế hoạch của chương trình vật lý cũng là phó tổng của công ty, tôi ở đây để xin lỗi mọi người. Đừng, tiết mục xảy ra chút sai sót giám khảo cũng sẽ được thay bằng một người khác. Điện thoại trong tay run lên, chàng trai tóc vàng đứng quay lưng lại, nhìn chằm chằm về phía sân khấu, còn không đủ phải cho hắn chịu nhiều giày vò hơn, lâu rồi chưa thấy bệ hạ tức giận như vậy. Nguy rồi, người đàn ông phía sau run rẩy gào thét trong lòng. Trên mạng các lời bàn tán về nữ thí sinh Hạ Chi Tâm này vẫn không ngừng hot, ngày một nhiều người tham gia bàn tán hơn. Hạ Chi Tâm rốt cuộc có thân phận thế nào? Tâm Sơn đại vương thật ngầu, tôi còn cho rằng có thể nhìn thấy bọn họ nhảy lên nắm tóc cãi nhau, này cũng quá kích thích rồi. Cái gì mà nắm tóc cãi nhau, căn bản không có cơ hội là cùng một trình độ sao? Ở dưới khán đài, khán giả đầy chán ghét phán xét Hạ Chi Tâm. Dựa vào cái gì? Cô ta có tiền thì có thể tùy hứng vậy sao? Thầy Hứa nói không sai, tiết mục này không biểu diễn hát nhảy thì biểu diễn gì? Hạ Chi Tâm thở ra, chiều ý đám đông vậy tôi tùy tiện nhảy một bài đi. Cô MC kia vẫn đưa ánh mắt đầy si tình nhìn Hạ Chi Tâm hỏi, Hạ tiểu thư muốn nhảy bài nào? Hình ảnh về một Lê Thủ kiêu ngạo nhìn cô lúc này bỗng ùa về. Hạ Chi Tâm cười nhẹ, ôn tồn nói, câm đi. Hạ Chi Tâm phút chốc thay quần áo mới, trái ngược với bộ quần áo thô kệch lúc nãy. Bộ đồ này chỗ nào cần kính thì kính, chỗ nào cần hở thì hở, tôn lên cả thân hình của Hạ Chi Tâm, chỉ tạo vài kiểu dáng đơn giản nhẹ nhàng đã khiến khán giả phía dưới không ngừng gào thét. Hạ Chi Tâm, tâm lông gà của tôi nổi lên rồi. Hạ Chi Tâm đây mới chính là cam chân chính, tôi tuyên bố bản này mới là đỉnh cao của cam. Vừa nãy xem Lê Muội nhảy tôi chỉ thấy đẹp, xem Tâm bảo bối nhảy thì không thể dùng lời nói để biểu đạt nữa rồi. Hàng tá lời khen ngợi dành cho cô cứ tuôn như mưa không ngớt, đúng là quá mức xinh đẹp rồi. Đến cả nữ thần Vivi còn ngơ ra nữa kia mà.
Vi Vi, đừng ngơ ra đó nữa. Nên định cấp cho Hạ Chi Tâm rồi. Trước mấy lời khen đó Hạ Chi Tâm tuy không thích nhưng vẫn cúi đầu cảm ơn. Vi Vi ở bên cạnh cầm micro nói, màn biểu diễn của Hạ tiểu thư ở trong lòng tôi đương nhiên là cấp S rồi, không biết các vị ban giám khảo đánh giá thế nào. Điểm của Hạ Chi Tâm đúng là cao thật. Tuy nhiên vẫn có người đánh giá không tốt. Một trong số các ban giám khảo lên tiếng, không chuẩn bị trang phục, không đủ tôn trọng đối với vũ đạo, nhưng biểu diễn thái cực quyền rất đẹp. Sở Ấu Vi đưa tay tạo kiểu hy vui vẻ nói vào micro, Hạ tiểu thư thành công phổ cấp. Tôi biết Hạ tiểu thư nhất định làm được mà. Phía bên trong cánh gà, Lê Thủ nhìn Hạ Chi Tâm với ánh mắt đầy khó chịu, liếc như muốn rớt con mắt ra ngoài luôn rồi. Trông không khác gì mấy đứa bạn cũ của tôi cả, nếu ánh nhìn thực sự có thể giết người, có lẽ Hạ Chi Tâm sắp thành một cái tổ ong luôn rồi, nhưng cô không để tâm lắm, chỉ nhàn nhạt nói, Lê tiểu thư, nếu mắt cô có vấn đề thì tôi có thể giới thiệu cho cô phòng khám tư nhân chuyên khám mắt. Nói xong cô liền rời đi, vẫn không quên bồi thêm một câu, lần sau tôi sẽ bảo quản gia đưa danh thiếp cho cô. Lê Thủ nhăn mặt, chắc là đang cay lắm. Lê Thủ đem hết nổi bực tức trong lòng vào phòng trang điểm rồi xả ra, miệng cô ta cứ liên tục cảm giảm không dứt, sao lại có người buồn nôn như Hạ Chi Tâm chứ? Rõ ràng chuẩn bị vũ đạo rồi còn cứ muốn biểu diễn thái cực quyền cái gì? Cô ta tìm chủ đề cho bản thân à? Muốn hot đến điên rồi, nhưng mà cô ấy nhảy rất đẹp. Người bên cạnh cô ta nghe giết mà mòn cả tai liền buộc miệng nói, liền nhận được cái lườm như muốn giết người của cô ta. Cô ta nhảy ra cái thể thống gì, hoàn toàn là đồ bỏ đi, không thể so sánh với cô. Những khán giả đó đều mù cả rồi, phải nói mấy câu dối lòng như vậy cũng thật khổ, còn không phải cô ta có tiền, muốn nịnh hót cô ta thôi. Một đám cư dân mạng ăn mày như vuốt chân thối của cô ta. Lê Thủ như được tiếp thêm sức mạnh, nói, Hạ Chi Tâm, cô có gì mà đắc ý chứ, không phải chỉ cặp với ông già sao? Cái gì? Ông già? Người kia thất kinh hét to, chọc tôi tức giận, bây giờ tôi sẽ khiến cô ta bại lộ. Lê Thủ cười đắc ý đưa điện thoại lên, là ảnh Hạ Chi Tâm ôm một ông già lớn tuổi đầy thân mật. Bỗng cửa phòng lúc này mở tung ra, bóng dáng một người đàn ông cao to bước vào. Lục tổng. Lê Thủ bỗng chốc xanh mặt, khí thế lúc nãy cũng dần tan mất. Chẳng lẽ chọc nhầm sếp lớn rồi? Điện thoại Lục tổng của chúng tôi mua rồi. Một người đàn ông khác cầm một cọc tiền lớn, rất lớn đến trước mặt Lê Thủ rồi nói. Mắt cô ta tròn lại hết nhìn người đàn ông kia, rồi nhìn cọc tiền như muốn xác nhận, chẳng biết bọn họ giao dịch như thế nào. Chỉ thấy cả hai bước ra khỏi phòng rón rén như ăn trộm, còn chưa kịp chuồn lại gặp ngay Sở Ấu Vi vừa ngân nga vừa tiến lại, trông cô có vẻ rất vui. Cô nàng trên tay cầm một tờ giấy gì đó ngây ngô hỏi, sao vậy, gặp quỷ à? Không có, Vi Vi nữ thần, hôm nay chúng tôi mệt rồi, muốn về ký túc xá ngủ sớm. Ngày mai gặp lại. Lê Thủ ấp úng đáp, ngày mai gặp lại. Vi Vi cũng không nghĩ nhiều, tạm biệt xong liền rời đi. Bà Quy, cô gọi người đàn ông trước mặt, anh ta nghe thấy liền xoay lại đáp, anh đến đón em đi nhầm vào phòng trang điểm, thì ra là như vậy. Sở Ấu Vi đổi giọng ngọt ngào, thoáng thấy mặt cô còn có chút đỏ, tay cầm chặt tờ giấy trước ngực, hỏi, anh biết em có được cái gì không? Vui như vậy, lẽ nào là nữ chính bộ phim mà em luôn muốn diễn sao? Cô nàng nghe xong liền chìa tờ giấy trên tay ra trước mặt bà Quy. Táng tang, là chữ ký của Tâm Tâm đó, cô ấy còn viết yêu bạn, bên cạnh còn có trái tim. Vi Vi ngây thơ vừa nói vừa cười, đưa tay chỉ lên trái tim trên giấy, mặt cô trông tươi tắn vô cùng, hẳn là cô vui lắm, quả là fan cuồng của Hạ Chi Tâm. Thật tiếc khi một bông hoa xinh đẹp như cô lại cắm nhầm vào bãi phân châu. Hình ảnh Hạ Chi Tâm bất giác hiện lên trong đầu, bà Quy nhăn mày thầm mắng chửi cô, Hạ Chi Tâm, loại nữ nhân giả tạo như cô căn bản không xứng với sự yêu thích của fan. Hai người đàn ông sơ mi phẳng phiu bước vào phòng, người đàn ông đi sau trên tay còn cầm theo một cái thùng to. Lục tổng, ngài. Còn chưa nói xong cả hai liền há hốc mồm với cảnh tượng trước mắt, bảo cậu làm sim điện thoại mới cậu đã làm xong chưa? Vị tổng tài cao ngạo bình thường đâu rồi? Kẻ tàn tạ, tả tơi này là ai đây? Cho dù nói có hai chữ đã bị cho vào danh sách đen, cũng đủ để ngày và Hạ tiểu thư nói 3 tiếng. Một người đưa tay chỉ vào thùng cạc tông to đựng đầy sim điện thoại phía sau tự hào nói, sau đó cả ba cùng bắt đầu vào việc thay sim. Phút chốc đã thay xong, bà Quy liền gõ dãy số quen thuộc gọi, một bức tranh 3 số phận, kẻ thì nhàn nhã thưởng thức rượu, kẻ bận tối mặt xử lý đống sim bị chặn, kẻ thì xị mặt vì liên tục bị chặn. Lục tổng, sau khi kết nối ngài có thể nói thẳng vào vấn đề, bớt truy hỏi và dạy dỗ, bớt chút thời gian cho chuyện chính. Nhớ đâu Hạ tiểu thư đồng ý nói chuyện với ngài thì sẽ không chặn ngài nữa. Hạ tiểu thư thật là kiên nhẫn, đối với loại gây rối này cũng không bật chế độ máy bay. Bà Quy nhìn vào màn hình điện thoại, thoáng thấy bóng dáng Hạ Chi Tâm trong đó. Đầu dây bên kia vừa bắt máy, anh ta liền mở miệng, còn chưa nói được câu tử tế liền bị dập máy, mặt anh ta cứ thấy đen lại như đít rồi. Người bên cạnh cảm thấy không ổn liền nói, Lục tổng, không phải Hạ tiểu thư thường để chế độ rung sao, có thể nhắn tin cho cô ấy. Phía bên Hạ Chi Tâm lúc này, mau mở ra, Yến quản gia nói chặn một số thì sẽ cho mình 500 vạn. Mắt cô hầu dán vào điện thoại, sáng như đèn pha ô tô, âm thanh tốt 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 cứ vang lên rồi lại tắt ngúm. Bên kia không ngờ lại mặt dày như vậy, gọi không bắt máy liền nhắn tin, Hạ Chi Tâm, phí phụng dưỡng hết rồi có thể tìm tôi, chỉ cần cô rời khỏi gian thành, cô muốn bao nhiêu tôi sẽ cho cô bấy nhiêu. Không ngờ cô lại trụy lạc như vậy, thiếu tự trọng đi lấy lòng một lão già. Cô hầu liền sốc trước cái tin nhắn như muốn bị ăn đập này. Này, Yến quản gia, ngài xem đi. Cô đưa điện thoại ra trước mặt chàng trai tóc vàng, một tin nhắn khác lại đến, sao lại không nói chuyện, chột dạ rồi sao? Chàng trai nọ đọc xong máu cũng dồn lên não, tiểu thư tỉnh chưa? Lúc này chắc tiểu thư đang dưỡng da. Anh đưa lại điện thoại cho cô hầu, nhẹ nhàng bảo, đưa điện thoại cho tiểu thư,
Tin nhắn này chúng ta không thể thay tiểu thư trả lời. Lâu rồi chưa thấy bệ hạ tức giận như vậy. Tại phòng thay đồ của Hạ Chi Tâm, tiểu thư, theo sự phân phó của cô. 3 tiếng này tôi đều chặn chồng, số điện thoại làm phiền của người đó gọi đến, nhưng hắn gửi tin nhắn cho cô thật sự không thể chịu nổi, không thể làm ngơ. Cô xì khói chỉ tay vào màn hình. Hạ Chi Tâm nhìn màn hình điện thoại rồi bình thản tiếp tục chọn quần áo. Hôm nay mặc bộ này. Cô cầm điện thoại xem một chút, không ngờ lại thấy dòng tin nhắn này: tôi có một gia gia sống đến 120 tuổi, anh có tin không? Hạ Chi Tâm hỏi. Tại sao? Vì ông ấy không nhiều chuyện, Lục tổng, ý nghĩ của vợ trước chính là tôi và anh không còn bất cứ quan hệ nào. Anh luôn quấn lấy tôi, không phải thích tôi rồi đấy chứ? Đừng thích tôi, nếu không mời với chồng trước tôi sẽ. Hôm nay sẽ công bố chuyện mình không ở nhà chung của Mật Luyến, không biết lại có ai sẽ gây sự. Lục Bạc Quy còn khiến mình đau đầu. Đăm chiêu một lúc cuối cùng cô mới ra lệnh chặn anh ta. Ở phía bên Bạc Lục Quy lúc này đứng ngồi không yên, ai cũng mặc nhăn mày nhó chờ đợi tin nhắn. Tại sao? Cô đang chơi lạc và buộc chặt với tôi, đúng là trêu cũ dích. Nếu tôi thích cô nhất định vui đến mức gõ cửa từng nhà rêu rao khắp gian thành. Cuối cùng đập vào mắt Bạc Lục Quy là dòng chữ thông báo bạn đã bị đối phương chặn. Bạc Lục Quy nhìn chăm chăm vào màn hình điện thoại, cả người đơ cứng. Thật sự tuyệt tình vậy sao? Trong căn phòng nọ, Vivi đang phổ biến cho các thí sinh, tiếp theo các thí sinh sẽ cùng sống chung trong nhà chung. Đến giờ sẽ bắt đầu livestream 24 giờ của từng khu. Đương nhiên, trong phòng ngủ không phải là 24 giờ, một người đàn ông nọ bên phía chương trình nói với Vivi. Tâm Sơn Đại Vương vì có nguyên nhân đặc biệt mà ở nhà riêng. Lệ Thù nghe thế thì khó chịu ra mặt, thắc mắc, tại sao cô ta lại có đãi ngộ đặc biệt? Kể bên cạnh cô ta nghe thế thì cũng hùa theo, đúng vậy, không phải nên đối xử công bằng với các thí sinh sao? Trên mạng bình luận của những người theo dõi chương trình bắt đầu công kích Hạ Chi Tâm, dựa vào cái gì mà cô ta có thể nói không ở là không ở? Đúng vậy, chưa từng nghe qua tiết mục tập trung mà có ai không ở. Thiết kế của chung cư Mật Luyến là do công ty thiết kế hàng đầu gian thành bao thầu, cô ta không ở thì để tôi. Hạ Chi Tâm đâu? Livestream bắt đầu rồi sao cô ta còn chưa đến? Cảnh tiếp theo chuẩn bị, tiếng giày cao gót vang trên sàn nhà, một đôi giày đen bóng xuất hiện. Vì tôi ở không quen. Hạ Chi Tâm xõa tóc, quần áo tuy đơn giản nhưng lại rất thanh lịch, phối màu nhẹ nhàng vô cùng xinh đẹp xuất hiện. Một người đàn ông nữa xuất hiện, có vẻ là quản gia của Hạ Chi Tâm, trên tay cầm theo một chồng giấy, cao như đóng đề cương mà tôi cần học vậy. Yêu cầu nơi ở của tiểu thư nhà chúng tôi ở đây, khoa trương vậy. Mọi người có mặt đều sốc đến há hốc mồm. Đây là toàn bộ danh sách đồ gia dụng, to thì đến sofa, tivi, nhỏ thì là bàn chải đánh răng, khăn mặt, thậm chí là thùng rác. Tiểu thư của chúng tôi cũng chỉ dùng nhãn hiệu nhất định. Người đàn ông nọ vừa nói vừa đưa hết chồng giấy cao như núi cho Lệ Thù. Ngoài ra, mỗi 6 giờ sáng tiểu thư sẽ thức dậy. Đồng hồ báo thức kêu không quá 40 decibel, cách giường 20 cm là khoảng cách thoải mái nhất xuống giường. Trên mặt đất cần trải thảm carbon vừa có độ mềm cứng vừa đủ. Nhiệt độ nước rửa mặt phải duy trì từ 36.8 đến 37.5 độ, vượt qua 0,1 độ cũng sẽ khiến tiểu thư khó chịu. Trước khi ngủ, tiểu thư chỉ dùng 16 tinh dầu tắm thủ công tinh tế. Nguyên liệu để sản xuất ra tinh dầu tắm cần phải từ 36 đến 38 độ Nam Mỹ. Hái hoa phải là bông hoa đầu tiên mà ánh mặt trời chiếu qua của buổi sáng. Vào nhà chung rồi, ngài thay tiểu thư đi hái hoa. Ông hướng mặt từ số 1 trong các thí sinh hỏi. Cô gái nọ nghe vậy thì choáng váng lắc đầu xua tay liên tục. Không được, không được. Hạ Chi Tâm chễm chệ ngồi trên ghế bình thản nói, đáp lễ cho chương trình đã bao dung rồi, nhà tôi cũng cho phép tổ chức chương trình qua đó quay hình và livestream. Mấy ngày trước đã quay video rồi. Quản gia đưa mắt gật đầu với người đàn ông mặc vest, đeo kính đen khác. Người nọ giơ ngón tay lên, ok, vãi, đây còn đẹp hơn nhà chung nữa. Lúc mà không ở được, có người đã sống ở trang viên rồi, ghi nhận ca bệnh đỏ mắt ghen tị. Kiến nghị của tôi là đừng phát nữa. Tiếp tục, chưa từng kỳ vọng livestream của một chương trình như vậy, vừa phát lên các bình luận khen ngợi đã mọc lên như nấm. Cả đám thí sinh kia được fan mở mang tầm mắt, đừng cho rằng có kim chủ thì có thể ưỡn ngực mà đi. Ảnh tôi đã dùng nick lon của mình đăng lên rồi. Sẽ có một ngày cô rơi từ trên mây xuống bùn lầy thôi. Lệ Thù đưa đôi mắt rực cháy nhìn Hạ Chi Tâm, bàn tay siết chặt thành nắm đấm. Thẩm mỹ, trái ngược với cô Hạ mặt xinh nhưng nết như hố phân kia thì mỹ nhân Sở Ấu Vi bên đây đôi mắt long lanh, sáng lên, ngầu quá, cố lên Sở Ấu Vi, cố gắng kiếm tiền, 10 năm sau mày cũng có thể ở trong căn nhà như vậy, ở nơi khác có kẻ lại đang gào khóc đầy thương tâm. Tâm Tâm à, tại sao cô lại hack tài khoản của tôi chỉ muốn gọi điện thoại hỏi cô nguyên nhân thôi. Một người khác trong số đó, đầu chỉ có duy nhất một sợi tóc, môi tô son, trên người là một bộ sườn xám, trong hơi kỳ quặc lên tiếng. Chị tiểu bôi đen khốn đốn việc tình chỉ có thể an ủi cô. Người kia đang khóc lóc đau đớn vì thất tình nghe xong cũng xanh mặt, dựng cả da gà. Cô là ai? Bạc Lục Quy bỗng xuất hiện trên tay cầm theo một chiếc điện thoại, nhăn nhó, từ đâu cô lấy được số điện thoại của Hạ Chi Tâm? Người đó hơi chột dạ đưa mắt đi, nói, trong nhóm chat của fan có người đăng tốn 500 vạn của tôi, đó là giả. Hơn nữa Hạ Chi Tâm sớm đã kết hôn sinh con rồi. Bạc Lục Quy nói xong liền xoay mặt đi. Người kia nước mắt nước mũi tèm lem vẫn mặt dày nói, vậy đợi cô ấy ly hôn tôi sẽ cùng họ với đứa nhỏ. Một người nữa liền hỏi, nếu cô ta không ly hôn thì sao? Người đàn ông đó liền đáp, tôi sẽ đi đào góc tường, chỉ cần múa cuốc giỏi, không có góc tường nào là không đào được, vì yêu mà cam tâm làm tiểu tam. Tâm Tâm và tôi là gia đình. Mọi người bỗng chốc bật cười, này là giai đoạn cuối rồi. Đưa đi đi. Một người đàn ông khác chạy theo Bạc Lục Quy, vừa cười vừa chọc ghẹo, em họ của cậu không biết Hạ Chi Tâm là vợ cũ của cậu sao? Bạc Lục Quy khoanh tay trước ngực, cao ngạo đáp, cô ấy rất yêu tôi nên tôi không hy vọng Tư Niên bị tổn thương. Bỗng lúc này một cái giọng mè nheo vang lên khiến Bạc Lục Quy ngứa tai.
Đợi Tâm Tâm ly hôn rồi tôi sẽ cùng cô ấy sinh con. Người bên cạnh nghe hắn tự luyến như thế cũng bật cười, sao cậu biết cô ấy còn yêu cậu? Tôi nghe Tư Niên nói cô ấy có một nhóm fan, người muốn ăn cơm cùng cô ấy chỉ cần tướng mạo, ra thế qua cửa, bao gồm cả con gái đều có thể xếp hàng lấy số. Đó là cô ấy cố ý chọc giận tôi, nhưng tôi sẽ không mất câu, chỉ là vở kịch câu dẫn tôi mà thôi. Ôi trời, cái tên này chắc chắn là giai đoạn cuối rồi, hết cứu rồi, người kia chắc chắn không tin, chỉ cười cho qua chuyện. Xem ra mị lực của Lục tổng không giảm so với năm đó. Tôi đi trước đón bạn gái tan học. Cửa vừa khép lại, Bạc Lục Quy liền trưng ra bộ mặt như đã không đi vệ sinh được trong một tháng. Cái gì mà xếp hàng lấy số, mình vào nhóm fan này sao chưa từng nghe nói. Bạc Lục Quy gọi cho đám người đang say bí tỉ kia hét lên, làm cho Hoắc Tư Niên tỉnh táo lại, hỏi nó có biết nhóm chat fan có lấy số của Hạ Chi Tâm không. Ở chỗ của Hạ Chi Tâm, lời gia nhập nhóm fan của Sơn Sơn Tâm Đại Vương vừa hiện lên, mỉm cười nhẹ nhàng ấn vào trang cá nhân rồi chặn mất, thao tác vừa nhanh vừa điêu luyện vài giây là xong. Là ai nói? Giọng của Hạ Chi Tâm vang lên, đầu dây bên kia điện thoại đáp không biết là ai dẫn đầu nói cô sớm đã được định là quán quân của mật luyến ở trên Weibo và Dun, cho nên đến truyền thống của chương trình, ở chung cũng không cần tham gia, bây giờ chuyện đã náo loạn rất lớn rồi, có chút khó xử lý. Hạ Chi Tâm bình tĩnh đáp, được rồi, tôi có thể phối hợp với chương trình quay huấn luyện chung, nhưng một ngày chỉ giới hạn 8 tiếng ở chung cư mật luyến. Nói xong cô liền cúp máy, quay sang người đàn ông tóc vàng đang nhăn nhó bên cạnh, hỏi, Yến quản gia, sao vậy? Người đó liền đáp, nếu như tiểu thư đến chung cư mật luyến ghi hình nhất định phải mang theo những người hầu mà tôi sắp xếp, tôi sợ tiểu thư ở nơi đó không quen. Hạ Chi Tâm cười nhẹ, nơi tồi hơn tôi cũng ở qua rồi, không phải tiếng Trung của anh không tốt sao? Người kia hơi chột dạ liền xoay mặt đi, tôi nghe không hiểu, một nữ hầu dưng dưng quản gia đại nhân vì có thể giao tiếp tốt hơn với tiểu thư mà mỗi ngày đều học bổ túc tiếng Trung đến 3 giờ sáng, ai thấy cũng đều cảm động. Nữ hầu bên cạnh nghe cũng gật gù tán thành, nếu đã quan tâm tôi như vậy thì anh muốn cùng tôi đi quay không? Hạ Chi Tâm hỏi. Miss, you speak too quickly, I don't understand. Tiểu thư cô nói nhanh quá tôi nghe không hiểu. Một nữ hầu lại thông dịch bằng tiếng Tây Vương cho anh. Nói cái gì đó mà đánh tôi cũng chịu. Of course, it is me honor to bear with me. Hạ Chi Tâm nghe vậy thì cười. Vậy thì chuẩn bị đi, ngày mai cùng đi, cũng khá thông minh đó, cô thầm khen. Bên phía của Bạc Lục Quy lúc này, tàn tạ không thể nói, dòng thông báo ngày bị từ chối tham gia hiện lên màn hình. Bạc Lục Quy không tin hết, nhìn màn hình điện thoại rồi lại nhìn sang người phía sau, cuối cùng cũng chấp nhận, đưa tài khoản của cậu cho tôi mượn dùng. Anh ta ra lệnh. Trước cửa khách sạn sang trọng, 4 vệ sĩ lực lưỡng xếp thành hai hàng trước chiếc xe đắt tiền. Hạ Chi Tâm tao nhã bước xuống dưới sự hộ tống của Yến Tu. Lấp ló phía sau là bóng dáng của kẻ không nên xuất hiện, là Lê Thủ và Sở Ân Tình. Cô Ân Tình nhìn cảnh trước mặt rồi cất tiếng hỏi, kia chẳng phải là nam khách mời lần trước đến tham gia mật luyến đó sao? Sao lại đi cùng Hạ Chi Tâm? Lê Thủ đầy khinh bỉ đáp, Hạ Chi Tâm đúng là có bản lĩnh, e rằng đã dùng tiền của ông già để nuôi trai trẻ đấy. Sở Ân Tình nghe vậy thì bật cười, có thể lắm. Hai, Lê Thủ được nước lấn tới, cô ta vô sỉ như vậy, đã bị lão già bao nuôi rồi, còn có việc gì cô ta không làm được đâu chứ? Làm nữ chính đúng là số khổ, chẳng làm gì cũng bị ghét. Hạ Chi Tâm chẳng qua chỉ xinh đẹp một chút, tài giỏi một chút, giàu có một chút, được tác giả yêu ái một chút, có hào quang nhân vật chính một chút thôi, vậy mà lại bị ghét cay ghét đắng như vậy. Nói vậy thôi chứ nếu hỏi tôi có muốn bị ghét để trở thành nữ chính hay không tôi cũng đồng ý. Nói rồi Lê Thủ thân mật kéo tay Sở Ân Tình đi, đi thôi, lên trước xem. Phía trong khách sạn, Hạ Chi Tâm được tiếp đãi vô cùng nồng hậu. Quả thật là người có tiền, tôi cũng muốn được như vậy một lần trong đời. Trái với Hạ Chi Tâm, Lê Thủ thế mà bị chặn lại, cô ta quê quá hét lên, đúng là chó cậy chủ mà, Vạn Khấu mở cửa làm ăn, sao lại cản khách? Nghe tiếng ồn ào, giám đốc Vạn Khấu ngay lập tức có mặt, còn đang đắc ý trong bụng thì câu nói của người kia lại như xô nước lạnh dội thẳng lên đầu Lê Thủ. Thật xin lỗi Lê Thủ tiểu thư, hôm nay khách sạn chúng tôi chỉ phục vụ mình Hạ tiểu thư mà thôi. Sở Ân Tình bên cạnh im lặng nãy giờ cũng lên tiếng, nhắc mới nhớ, trước đó chủ tịch của Vạn Khấu quả thật còn đích thân ra mặt xin lỗi Hạ Chi Tâm nữa. Không biết lão già kia rốt cuộc là lai lịch gì? Lê Thủ, Sở Ân Tình, một giọng nói quen thuộc vang lên. Là Vi Vi nữ thần, bên cạnh còn có Lục Bạc Quy. Lê Thủ như chó con vẩy đuôi nịnh chủ, nữ thần Vi Vi, Lục tổng dẫn cô đến mua đồ sao? Đáng tiếc hôm nay Vạn Khấu kiêu ngạo, không đón khách. Sẵn có nhân vật lớn ở đây, thôi thì mượn tay trả thù. Giám đốc Vạn Khấu nhìn thấy Lục Bạc Quy cùng Sở Ấu Vi liền lập tức lại chào hỏi. Lục tổng, Sở tiểu thư, hôm nay, người nọ hơi ấp úng, đưa mắt qua phía kia như ý muốn ra hiệu, hôm nay khách sạn có khách quý. Ôi trời, ngày gì mà gặp toàn nhân vật lớn thế này? Sở Ấu Vi đưa mắt nhìn theo, hóa ra là Hạ Chi Tâm, soái ca kia chẳng phải lúc đó. Cái kia, hai, chẳng lẽ là bạn trai của Hạ tiểu thư? Chỉ e rằng Hạ tiểu thư tham gia tiết mục được người khác theo đuổi nhiều, nên với chuyên gia đến đây tham gia tiết mục sao? Trong khi Vi Vi sáng mắt vì gặp idol thì Lục Bạc Quy lại đen mặt vì ghen, bọn họ thật xứng đôi. Vi Vi khen ngợi, càng khiến người bên cạnh tức đến run người, chẳng lẽ tôi không phải khách quý ư? Anh ta trút giận lên người quản lý tội nghiệp, chuyện này, Lục tổng, cản cái gì, mau tránh ra. Hạ Chi Tâm mua sắm một chút để thư giãn đầu óc nhưng lại xui xẻo nghe mấy người này quấy rối hết chịu nổi cũng lên tiếng, đã cản Lục tổng đáng kính của chúng ta vào tiêu phí rồi. Sao tôi cứ nghe mùi cà khịa ý nhỉ? Cô cùng người đàn ông tóc vàng bên cạnh trông quả rất xứng đôi, đúng là nam chính nữ chính, gã kia cũng vì thế mà mặt mày nhăn lại như sắp tèo ấy. Trông khó coi chết đi được. Lục Bạc Quy mặt mũi hầm hầm như muốn đánh người nhìn chăm chăm vào Hạ Chi Tâm, trái ngược với Sở Ấu Vi bên cạnh.
Mắt cô sáng lên nhìn Hạ Chi Tâm đầy ái mộ. Lục tổng, Lê Thủ cùng Sở Ân Tình bị khí thế của Lục Bạc Quy dọa sợ. Giám đốc Vạn Khấu thấy tình hình không ổn liền cắt ngang, "Sở tiểu thư, mau vào đi, hôm nay cửa hàng mới về mẫu túi mới, không phù hợp với cô." Lục Bạc Quy nắm chặt tay Sở Ấu Vi bước vào, cũng chả có mục đích tốt đẹp gì đâu, chẳng qua muốn chọc Hạ Chi Tâm ghen mà thôi. "Hạ Chi Tâm, cô nhìn tôi đối xử với người phụ nữ khác nhẹ nhàng, che chở, sau đó ghen rồi phải không? Ai chê cùng tôi cho vui không? Loại như anh ta cho không tôi cũng chả cần chứ đừng nói là ghen. Chỉ tội Vi Vi của tôi nghĩ rằng hắn ta thật lòng với mình." Phía bên trong cửa hàng, Hạ Chi Tâm xem qua từng bộ rồi hỏi, "Yến Tu, bộ này thế nào?" "Rất đẹp." Người nọ cố tỏ ra bình thản trả lời nhưng bên trong lại đang gào thét, "Quá đẹp, Tâm Tâm mặc gì cũng đẹp." Hạ Chi Tâm không quan tâm đến sự hiện diện của Bạc Lục Quy, tiếp tục xem quần áo. Trong khi đó Bạc Lục Quy mặt lại đen như đít nồi. "Tâm Sơn đại vương đúng là rất đẹp." Sở Ấu Vi thầm khen. Hạ Chi Tâm từ phòng thay đồ bước ra, thử hàng loạt bộ quần áo đắt đỏ, bộ nào cũng hợp, cũng quá đẹp rồi. Yến Tu không ngừng gào thét trước Hạ Chi Tâm xinh đẹp như vậy, đẹp quá, đến Sở Ấu Vi là con gái còn say sưa trước sắc đẹp của Hạ Chi Tâm cơ mà. Sau một loạt thử các bộ quần áo, Yến Tu nói, "Gói hết chỗ này lại." "Vâng." "Ôi đúng là người có tiền." Sở Ấu Vi ngắm dường như chưa đủ, cầm thêm một bộ quần áo đến trước mặt Hạ Chi Tâm. "Hạ tiểu thư, hai bộ váy này cô mặc chắc chắn cũng rất đẹp, có muốn thử không?" Giám đốc Vạn Khấu cũng bị dọa cho sợ hãi, sao còn giật, chẳng mấy ai để ý đến Bạc Lục Quy lúc này dương ánh mắt khó chịu nhìn về phía Hạ Chi Tâm và Sở Ấu Vi. Chẳng biết Lê Thủ và Sở Ân Tình là cố ý hay vô tình trắng ngang trước mặt Hạ Chi Tâm, còn cố ý nói móc cô, "Hạ tiểu thư, hai bộ váy này tôi đã mua rồi. Nếu như cô giàu có như vậy không ngại mặc giống đồ với người khác thì có thể lấy cái khác, đừng nhìn của tôi." Hạ Chi Tâm thôi cho mày đáp, "Gỡ hai bộ đồ này xuống đi. Có phải thẩm mỹ của nhà thiết kế bị hạ thấp rồi không?" Lê Thủ sám mặt quát, "Hạ tiểu thư, tôi không thất lễ với cô chứ, tại sao lại nhắm vào tôi như vậy?" "Hạ Chi Tâm, cô cho rằng cô là ai? Sỉ nhục khách trong cửa hàng của Vạn Khấu như vậy." Lục Bạc Quy đắc ý, cười, "Hỏi hay lắm. Mau thay tôi hỏi tận gốc rễ, giải quyết nghi ngờ của tôi, mặc dù không biết cô là minh tinh tuyến 30 nào. Đợi sau khi trở về sẽ bảo công ty của cô nâng đỡ cô." Sở Ấu Vi lo lắng khuyên can, "Mọi người có gì từ từ nói." Lê Thủ, "Trước kia mấy ngân hàng lớn không phải nói Hạ tiểu thư là nhà thiết kế sao? Cô ấy làm như vậy chắc chắn có suy nghĩ của mình." Giám đốc Vạn Khấu cuối cùng cũng lên tiếng, "Tiểu thư, xin lỗi, phiền cô giao sản phẩm cho tôi." Lê Thủ thẹn quá hét to, "Các người đối xử với khách hàng như vậy sao?" Yến Tu im lặng từ nãy đến giờ cũng lên tiếng, "Thân phận tiểu thư, lúc trước có người vu oan Tâm Sơn đại vương mặc đồ giả. Các nhãn hàng lớn hình như đã ra mặt giải thích, tiểu thư muốn khách hàng như cô có được y phục cao cấp hơn có gì không đúng chứ?" Anh hơi nghiêm mặt nói tiếp, "Trước kia hai vị tiểu thư cũng dùng nick ron của mình để xe bài vu oan cho tiểu thư chúng tôi, tiểu thư của chúng tôi còn suy nghĩ cho các người đã ra rất không tính toán thủ cũ rồi. Thì ra còn có thí sinh dùng cách này để loại bỏ đối thủ, họ vậy mà dám vu oan cho Hạ Chi Tâm, cũng không xem chồng trước của Hạ Chi Tâm là ai." Hạ Chi Tâm nhẹ nhàng mỉm cười đáp, "Cô có thất lễ với tôi không thì tôi nói là được, gói hết toàn bộ đồ trong cửa hàng này lại, Sở tiểu thư thích bộ nào thì đưa đến nhà cho cô ấy, còn lại tôi sẽ phái người đi lấy." Yến quản gia bên cạnh cũng rất biết phối hợp, lấy từ trong túi áo ra một chiếc thẻ đen sáng lấp lánh. Yến Tu nhẹ nhàng nhìn Lục Bạc Quy. Lục Bạc Quy như bị đạp trúng đuôi, xù lông lên, đường đường là một tổng tài mà lại không chi trả được cho bạn gái sao, xem thường tôi quá rồi. Đồ Vi Vi thích tôi vẫn mua được. Lê Thủ và Sở Ân Tình phía sau hí hửng, mặt ửng đỏ. "Lục tổng đẹp trai quá, đồ Sở tiểu thư mới cầm thử, đều gửi đưa đến Lục gia, tôi ước được một lần tiêu tiền thế này lắm rồi. Các bạn ngồi trước màn hình hẳn cũng như tôi nhỉ." Giám đốc Vạn Khấu bị đưa vào thế khó, đưa mắt nhìn Hạ Chi Tâm cùng quản gia, nói, "Lục tổng, đây là đồ Hạ tiểu thư lấy trước." Yến Tu đắc ý dương ánh mắt chiến thắng nhìn Lục Bạc Quy khiến anh ta điên máu. Kinh ngạc, tổng tài tập đoàn Lục thị lại về quần áo của phụ nữ mà xung đột với mỹ nam tóc vàng thần bí, đồ mà Lục tổng mới lợi dụng quần thế để cướp vậy mà lại là. Chẳng hiểu đám người này từ đâu ra, quay quanh Lục Bạc Quy quay phim chụp ảnh tứ phía. Lục Bạc Quy nhăn nhó, nếu để lộ chuyện này ra ngoài thì quá mất mặt rồi. Vi Vi đầy chuyên nghiệp thậm chí không lo lắng mà còn tạo dáng chụp ảnh. Hạ Chi Tâm bước đến nắm lấy tay Sở Ấu Vi nhẹ nhàng nói, "Đây coi như là quà mà chúng ta trở thành bạn bè, được không?" Sở Ấu Vi nhìn tay mình trong tay Hạ Chi Tâm lòng cảm kích không nguôi, thật khó tin mà. Đu idol như này là quá thành công rồi. Sở Ấu Vi sợ bản thân nghe lầm liền hỏi lại, "Bạn?" Cô đưa tay chỉ vào mặt chính mình. "Đương nhiên được, tôi đồng ý." Sở Ấu Vi đầy vui vẻ nói. Bạn trai bên cạnh tâm trạng không tốt, cô liền xoay qua an ủi, "Bạc Quy, Tâm Tâm muốn tặng quà cho em. Anh đừng cho mày giận nữa." "Đừng giận." Bạc Lục Quy bỏ ngoài tai lời nói của Sở Ấu Vi, đưa đôi mắt như muốn giết người nhìn chăm chăm vào Hạ Chi Tâm trước mặt. Được, trong lòng anh ta dù đang nổi giông nhưng ngoài mặt vẫn cố tỏ ra bình thản. Sở Ấu Vi ngây thơ tưởng đã giải quyết êm đẹp liền nói, "Đợi chút nữa nhưng lúc họ ra ngoài nhất định phải thăng cấp hội viên, em biết anh là tốt nhất." Giám đốc Vạn Khấu thấy tình hình bớt căng thẳng liền quay sang giải quyết cội nguồn của vấn đề. "Hai vị tiểu thư ở đây hình như khá ngượng ngùng, chúng tôi đưa hai vị ra ngoài." Hạ Chi Tâm cũng rời đi. Cô vẫn không quên chào tạm biệt bạn mới, "Vi Vi, hẹn gặp lại lần quay hình sau." Nói rồi liền khoác tay quản gia đi mất. Vi Vi vui vẻ đồng ý, Lục Bạc Quy cay lắm nhưng chả làm được gì. Thầm mắng, cô ta nhất định là nhìn thấy mình và vị hôn thê ở bên nhau, cố ý chọc tức mình, cô ta nhất định là cố ý chọc tức mình. Ở nhà chung của chương trình, Vi Vi đứng trước camera nói vào micro,
mọi người chờ đợi livestream của nhà Trung Mật Luyến từ lâu rồi. Cô cười với camera như nhìn bản thân trong gương không chút lo lắng, tác phong chuyên nghiệp quá rồi, biển muốn yên mà gió chẳng ngừng. Lê Thủ không thấy Hạ Chi Tâm liền nói, sao Hạ Chi Tâm lại đến muộn rồi, đã nói là phối hợp livestream rồi, giờ trò gì vậy? Sở Ân Tình cũng nói thêm, quá khoa trương rồi. Lúc này một chiếc xe hơi trắng muốt chạy đến, nghe là biết ai rồi, chính là Hạ Chi Tâm cùng quản gia của cô. Hạ Chi Tâm đeo kính đen, khoác một cây màu tím đến trông quá là nổi bật luôn, thật là đẹp quá rồi. Lấy đồ xuống. Bên này, người của cô bắt đầu xuống xe phân công nhau làm việc. Vài người tay cầm ô chạy đến bên cô. Hạ Chi Tâm lên tiếng giải thích với mọi người trong ekip. Mọi người đợi lâu rồi, đống quần áo tốn chút thời gian. Số 8, Hạ tiểu thư cùng phòng với Lê Thủ. Tôi cũng rất muốn ở chung với hai đại mỹ nhân. Hạ Chi Tâm nhìn tờ giấy có số 8 to đùng trong tay rồi nhìn cô gái hí hửng trước mặt. Cô cũng là MC livestream của chương trình. Tiểu Lạc, Lê Thủ. Hình ảnh Lê Thủ kiêu ngạo hiện lên trong đầu làm Hạ Chi Tâm khó chịu. Đúng là xui xẻo. Đạo diễn, tôi ngủ dưới đất cũng được, có được không? Có thể theo đuổi thần tượng không? Tiểu Lạc ngây ngô hỏi. Tôi ở trong nhà mình. Nếu đạo diễn đồng ý, cô có thể ở cùng Lê Thủ. Hạ Chi Tâm cười nói. Trên mạng bình luận về chương trình vẫn cứ lên đều đều không ngớt. Tôi không ngủ được, tôi có thể, loại sâu này tôi không nắm được. Nhưng bước, Tâm bảo quá đẹp, có thể cho tôi răng cửa làm kỷ niệm không? Chút nữa có thể quay nhà vệ sinh không? Tôi muốn xem chỗ tôi ngủ, đừng mơ nữa, không nhìn thấy Tâm Tâm. Bình luận tích cực cũng có, tiêu cực cũng có, nhiều đọc đến mỏi mồm. Tâm Tâm Sơn đại vương này đúng là vô lễ, lẽ nào có tiền thì có thể muốn làm gì thì làm sao? Đúng rồi, trước đây cũng đối xử với nữ thần Vivi như vậy. Nữ thần không tính toán với cô ta, tố chất đúng là một trời một vực, ở cùng Lê Thủ là vinh hạnh của cô ta. Cô ta chỉ dựa vào scandal trên mạng để nổi thì sao có thể so với nữ thần. Một người bên tổ chương trình ra lệnh, phân tách livestream, máy chính phải quay Tâm Tâm Sơn đại vương, phân màn hình ra quay những người khác. Tâm Tâm Sơn đại vương đúng là tự mang đến nhiệt độ, vừa xuất hiện bình luận đã bạo động rồi. Đây đều là lưu lượng. Phía bên trong nhà chung, Lê Thủ ngồi trò chuyện trước camera. Hello các chị em, tôi đã sắp xếp xong trong nhà chung rồi, cuộc sống ở chung với khách nữ bắt đầu rồi. Trên mạng bình luận vẫn dày đặc. Nhan Cầu đến, oa, đồ dưỡng da của Mộ Nhan. Lê Thủ tôi yêu bạn a a a a a a. Đại tiểu thư nhà người ta đắc ý giống ai đó, có vài người đúng là âm hồn bất tán, làm gì suốt ngày. Lê Thủ đối với đống bình luận đó vốn dĩ không để tâm, gượng cười nói, mọi người đừng nói như vậy, đừng cãi nhau không cần thiết, mọi người thích tôi là hạnh phúc của tôi rồi. Đến lúc lôi chuyện Hạ Chi Tâm được kim chủ bao nuôi ra rồi, người mắng cô ta sẽ càng nhiều đi, vì là đối thủ của cô ta mình cũng sẽ tăng không ít fan, lẽ nào chỉ có mình tôi tò mò tiền của cô ta từ đâu mà có sao? Đừng nói nữa, tiền đó của cô ta không sạch sẽ, lẽ nào giống như tập đoàn Hạ Thị, trong nhà có nhiều quặng, trong nhà có quặng, đùa gì vậy, đừng cho rằng họ Hạ thì có thể. Lúc này Tiểu Lạc dẫn theo Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu đến, vui vẻ nói, Lê Thủ, bạn cùng phòng của cô đến rồi. Lê Thủ nhìn Hạ Chi Tâm đang đứng đầy cao ngạo trước mặt, cô dặn ra một nụ cười, Hạ tiểu thư, rất vui được cùng phòng với cô. Không phải nói đưa theo bảo tiêu với đầu bếp sao? Sao còn nhiều người hầu như vậy, giả vờ cũng đầy đủ quá. Cô ta đưa ra một hộp quà bắt mắt về phía Hạ Chi Tâm, nói, đây là quà gặp mặt tôi chuẩn bị cho cô, hy vọng cô sẽ thích. Hạ Chi Tâm đối với loại chuyện này có chút ngạc nhiên. Lê Thủ ngoài mặt tuy cười nhưng trong lòng lại thầm gào thét, đúng lúc đang livestream, may mà bên A tặng một bộ, hơn 5 vạn thật không nỡ, cảm ơn nhưng tôi không cần, tôi chưa từng dùng đồ tạp nham bên ngoài. Hạ Chi Tâm vậy mà lại từ chối sao? Xem ra nữ chính của chúng ta sắp bị chửi nữa rồi. À, đúng là nhục nhã thật, vậy mà lại bị từ chối ngay trên livestream. Lê Thủ hẳn là đang tức giận lắm, thổ cẩu từ đâu đến vậy? Vậy mà nói Mộ Nhan là đồ tạp nham, Hạ Chi Tâm giả vờ quá rồi, lúc bắt đầu còn, cô ta không phải là ghen tị với Lê Thủ nhà chúng ta có thể. Hạ tiểu thư còn tức giận vì cuộc ẩu đả giữa fan hai nhà mấy hôm trước sao? Hy vọng cô đừng để ý những lời nói trên mạng, tôi không có bất mãn gì với cô. Đồ trang điểm này cũng rất tốt, Lê Thủ ngượng ngùng nói. Hạ Chi Tâm thở ra đáp, nó đúng là đồ không chính hiệu, tôi cũng không dùng. Sở Ân Tình bất mãn lên tiếng, không biết đồ mà Hạ tiểu thư dùng là đồ thần thiên gì, mau chóng đi ra xem, để người phàm chúng tôi mở mang tầm mắt. Thấy Hạ Chi Tâm bị bắt nạt, Yến Tu cũng không ngồi im nữa, cô cũng xứng. A Tu, không sao. Hạ Chi Tâm đặt tay lên vai kéo anh lại, cô đưa tay ra hiệu cô người hầu phía sau. Vãi, mù mắt chó của tôi, đây là đồ của nhà nào, có ai biết không? Đây rốt cuộc là của hãng nào? Luận phô trương phải gọi Tâm Tâm của tôi là tổ sư gia, đối đáp bồn cầu của bảo bối là vàng tôi cũng tin. Chị em lầu trên, tỉnh đi, ví tiền của cô không cho phép, không phải vàng, là kim cương. Sở Ân Tình không phục, nói tiếp, túi đẹp có tác dụng gì? Có thể tốt hơn Mộ Nhan sao? Đây là của hãng nào? Nhìn xem chắc là hãng nào đó vô danh. Một nữ hầu lanh lẹ lên tiếng, sản phẩm dưỡng da của đại tiểu thư đều là viện nghiên cứu của nhà, căn cứ vào thể chất làn da của cô ấy mà làm ra, hơn nữa căn cứ vào thời tiết. Sở Ân Tình không đợi nói xong, liền cắt ngang, viện nghiên cứu của nhà, là xưởng nhỏ đi. Có giấy cho phép không? Có phù hợp với tiêu chuẩn vệ sinh không? Vì sao thứ đồ này cho tôi cũng không dùng? Nhớ đâu hỏng mặt thì ai chịu trách nhiệm? Yến Tu đến bên cạnh Hạ Chi Tâm, bình thản đáp, cô nghĩ sẽ có người tặng cô đồ đắt vậy sao? Sở Ân Tình thẹn quá hóa giận, chỉ vào Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu hét to, nói như thật vậy. Bao bì cũng có thể dọa người, sản phẩm có thể đắt đến thế nào, cô giả vờ cái gì? Ở đây đều là thí sinh, cho dù cô có tiền thì sao? Cô biểu diễn thái cực quyền trên chương trình,
vậy tại sao đại sứ tuyên truyền thái cực không để cô đi mà lại cho Lê Thủ đi? Yến Tu mỉm cười đáp, vì tiểu thư nhà tôi từ chối rồi. Sở Ân Tình vẫn không chịu thua, cô ta nói tiếp, hả, đúng là không biết xấu hổ thiên hạ vô địch. Anh biết đại sứ tuyên truyền thái cực là gì không? Biết ai mời Lê Thủ không? Truyền nhân đời thứ 3 của đại sư Trần lão thái cực quyền cấp quốc bảo Cố Hoài Ngọc, người ta đích thân đến mời. Lê Thủ cũng nhận vai, Tình Tình, cô bớt nói 2 câu đi, tôi tin không mời Hạ tiểu thư là có nguyên nhân. Hạ Chi Tâm như có như không đáp, tiểu Cố Ngọc đúng không, có lợi hại gì? Đến trước mặt tôi là còn phải ngoan ngoãn hành lễ với tôi, bị cô chọc cho cười chết rồi. Cô là ai chứ? Cố Hoài Ngọc người ta có biết cô không? Cô gọi điện gọi ông ấy đến đây làm chứng cho cô. Tình Tình, bớt nói 2 câu đi, thái cực quyền của Hạ tiểu thư đánh tốt như vậy, tôi tin chắc chắn cô ấy quen Hoài Ngọc đại sư. Cô cũng biết Hoài Ngọc đại sư rất bận, có rất nhiều hoạt động mời mười mấy lần cũng không mời được. Ôi trời, cái gì đây? Chương trình livestream biến thành chương trình flex với cãi lộn mất rồi, tình hình hỗn loạn không khác gì giặt đến nhà. Yến Tu trong lòng gào thét, dám bảo Tâm Tâm nói dối, vậy mà dám hung dữ với Tâm Tâm như vậy, nếu không phải Tâm Tâm giao phó mình không thể tự ý. Cuối cùng vì giữ thể diện cho Hạ Chi Tâm, bị la mắng một chút cũng không sao. Đại tiểu thư đã gọi điện có Cố Hoài Ngọc rồi. Hạ Chi Tâm trong màn hình ung dung thưởng thức trà, đợi đi, nửa tiếng nữa sẽ tới. Bên cạnh vừa có nữ hầu vừa có quản gia chăm sóc chu đáo, vẫn đang xem livestream, mau đi tìm cha của đứa nhỏ đi. Càng nói càng vô lý, Hạ Chi Tâm phiền quá, nhìn thấy cô ta là người nói kinh doanh giống như chủ tử nhà anh. Cố Hoài Ngọc đại sư đâu, các người đợi bị vả mặt đi, nhưng nếu cô ấy nói thế nào tôi cũng tin. Ai không biết, nhận thấy tình thế nước sôi lửa bỏng, Lê Thủ công kích, hy vọng Hạ tiểu thư không để cho chúng tôi đợi vô ích. Sở Ân Tình bên cạnh cũng nói thêm, Hạ tiểu thư, tôi biết lần này đại sứ tuyên truyền không mời cô, trong lòng cô không vui, giữa hai nhà vẫn đang tranh cãi kịch liệt, chuyện các người không làm được không có nghĩa rằng Tâm Tâm nhà chúng tôi lên, có vài người có tiền thì cái gì cũng dám nói dối, tôi phục thật. Lê Thủ bắt đầu diễn kịch, tôi sẽ nói với Hoài Ngọc đại sư cho cô tham gia phỏng vấn tuyển chọn, cô thấy sao? Tình Tình không hiểu chuyện, tính tình không tốt, cô đừng tính toán với cô ấy. Ôi trời, rộng lượng quá nhỉ, hẳn fan của cô ta đang khen đến nứt mũi rồi, rảnh thì đi liếm chủ ngựa, đừng ở. Lê Thủ của chúng ta đúng là người đẹp tâm cũng đẹp. Mau, các bạn khán giả thân mến, hoan nghênh đến với tiết mục lật xe của Hạ Chi Tâm. Bây giờ còn có người nâng Hạ Chi Tâm, mọi người mau cùng tôi đếm ngược, cược ở đây. Nếu Hạ Chi Tâm có thể mời Cố Hoài Ngọc qua đây thì tôi ăn phân. Bây giờ là 26 phút. Yến Tu nhìn Hạ Chi Tâm nói bằng tiếng Tây Vương, Lê tiểu thư hình như rất hứng thú giả làm người tốt. Lê Thủ mặt hơi tái, ngại quá, anh nói nhanh quá, tôi chưa nghe rõ. Thiết lập hình tượng học bá luật xe rồi, các người kích động cái gì? Lẽ nào các người có thể hiểu sao? Tôi nghe hiểu, anh ta đang nói Lê Thủ là Bạch Liên Hoa, đừng bị mặt của anh ta lừa. Người đi cùng Hạ Chi Tâm có thể là hạng người tốt lành gì, không có ai ship sao? Tiểu thư xinh đẹp và quản gia đẹp trai trung thành. Lục Bạc Quy đọc comment trên mạng tức đến sôi máu, đập luôn cả điện thoại trong tay. Trợ lý bên cạnh anh ta rung đến sắp khóc rồi, vậy mà lại còn có điện thoại. Lục tổng, điện thoại của Hoắc thiếu gia. Cúp, nhị ca mau gọi điện bảo Cố Hoài Ngọc đến giữ thể diện cho Tâm Tâm. 2 năm trước không phải anh mời được anh ta đến dạy thái cực quyền cho ông nội sao? Máy còn chưa kịp cúp đầu dây bên kia đã hét như tận thế vào tay Lục Bạc Quy. Anh ta nhăn nhó hỏi, chính là Cố Hoài Ngọc mà trong livestream của Mật Luyến nhắc đến sao? Lúc đó sao khi anh ta từ chối mình thì đột nhiên chủ động đến, không biết lần này có thể thuyết phục được anh ta không? Đầu dây bên kia tiếp tục nức nở, chỉ cần có thể giúp bà xã tôi qua vòng thì bao nhiêu tiền tôi cũng trả. Cái gì mà bà xã anh? Vừa dứt câu âm thanh tút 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 cũng vang lên. Thuê bao quý khách vừa gọi hiện đang bận. Lục Bạc Quy mặt mày đen thui nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại, vậy mà trợ lý bên cạnh lại vui vẻ, Lục tổng, có thể là đang bận thật, Cố lão sư chặn anh làm gì chứ? Livestream của Mật Luyến vậy mà lại được 50 triệu view. Hạ tiểu thư, cô sắp bị vả mặt rồi. Sở Ân Tình đứng trước mặt Hạ Chi Tâm kiêu ngạo tuyên bố. Hạ Chi Tâm vậy mà vẫn bình thản đáp, còn 1 phút nữa. Vội cái gì? Bình luận trên mạng ngày càng sôi nổi. Đúng là phục, giả vờ cũng muốn giả vờ đến cùng. Nói thật, bạn không ship thật sao? Sao có thể đến 1 phút sau Hạ Chi Tâm sẽ bị mắng đến đăng xuất, vui chết mất. Ai dám mắng bà xã Tâm Tâm của tôi, tiểu gia nhớ kỹ rồi, tiểu gia sẽ xử các người. Ôi chao, sợ quá, buổi tối Hạ Chi Tâm cô đến xử lý tôi. Mọi người có mặt cũng đều im lặng nhìn Hạ Chi Tâm, dường như làm mất tin tưởng rồi. Một lát sau, một giọng nói nam vang lên, xin hỏi tôi có thể vào không? Nhìn về phía âm thanh, ai cũng đều sốc đến há hốc mồm, mỹ nam này là ai đây? Nhìn thấy trai đẹp Lê Thủ liền quên liêm sĩ nở nụ cười công nghiệp, cầm thêm một tờ giấy hớn hở nói, chút nữa tôi quên tôi chưa giao tài liệu của ứng cử viên đại sứ tuyên truyền. Đúng lúc chương trình đang livestream không có thời gian qua đó, phiền Cố đại sư đi một chuyến. Thì ra là vậy, ha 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 ha. Mặt của Hạ Chi Tâm đâu? Tôi không tìm thấy nữa rồi. Cố Hoài Ngọc đến thì đến, nhưng không có liên quan gì với Hạ Chi Tâm. Đối với người phụ nữ trước mặt, Cố Hoài Ngọc hiện lên dấu chấm hỏi to đùng, cô là? Nếu hình tượng đại sư biển thông qua thì lúc tham gia vòng cuối mang đến cũng được, tôi đến không phải vì chuyện này. Mọi người, ấy đẹp trai quá. A liếm. Trước câu nói vô tình của Cố Hoài Ngọc, Lê Thủ liền đơ ra. Yến Tu theo bản năng cũng đứng chắn trước mặt Hạ Chi Tâm. Hạ Chi Tâm bước qua cười nhẹ nhàng, gọi Tiểu Hoài Ngọc. Mọi người lại được thêm một phen há hốc mồm. Cái gì? Cô ta gọi Cố lão sư là Tiểu Hoài Ngọc, mặc dù Cố lão sư còn trẻ tuổi nhưng thành tích phi phàm, sao cô ta dám chứ? Yến Tu nghe vậy cũng không vui. Dù cùng chung phe nhưng hệ thống báo động của Yến Tu lại bảo đây là kẻ địch.
Tâm Tâm gọi hắn là Tiểu Hoài Ngọc, nhớ kỹ, hay là kẻ địch, người kia vậy mà không chút tức giận gọi lại tiểu sư thúc. Hạ Chi Tâm vui vẻ xoa đầu người trước mặt, ngoan. Hạ Chi Tâm xoa đầu Cố Hoài Ngọc, Yến Tu đứng nhìn được một phen đỏ mắt, cô ấy quen thật, gọi cô ấy là tiểu sư thúc, lẽ nào cô ta là đồ đệ của Trần đại sư sao? Tâm Tâm bảo bối ngầu quá, vừa rồi có người nói nếu như tâm bảo của tôi có thể mời được Cố lão sư đến. Đúng vậy, mau đừng cho rằng cộng đồng mạng không có ký ức thật muốn kéo đầu hắn đi. Hồi sau Cố Hoài Ngọc lên tiếng, tiểu sư thúc, cháu đến trong vòng nửa tiếng. Người không thể vào đầu con đâu, mọi người có ship không? Sao cô chỉ biết ship CP thôi vậy? Tâm Tâm bảo bối một mình không được sao? Chả trách thái cực quyền của bà xã Tâm Tâm lại giỏi như vậy. Tiểu sư thúc, từ từ. Cố Hoài Ngọc vốn muốn hộ tống Hạ Chi Tâm vậy mà lại bị Yến Tu giành mất. Anh chắn ngang nắm lấy tay Hạ Chi Tâm, trông có vẻ là cố ý. Anh tránh để hai kẻ này gây gỗ. Hạ Chi Tâm xoay người lại hỏi, thái cực quyền tuyên bố đại sư được chọn là ai? Vẫn đang chọn. Hỏi về vấn đề này Cố Hoài Ngọc bất giác chán nản, thở dài, bỏ đi. Tiểu sư thúc cũng không có nói anh ta không có quy tắc. Đột nhiên một suy nghĩ lóe lên trong đầu Cố Hoài Ngọc, anh gấp gáp hỏi, tiểu sư thúc, người hỏi cái này là muốn đồng ý chuyện này sao? Hạ Chi Tâm cười, đột nhiên có hứng thú, ta đồng ý. Tốt quá rồi, trước khi sư tổ mời người, nghe nói người chê phiền nên không đồng ý, biết người đồng ý thì chắc chắn sẽ rất vui. Hạ Chi Tâm nghe vậy thì thở ra, ai quản ông ấy có vui hay không. Tiếng hét của Sở Ân Tình phá tan bầu không khí êm đềm, thu hút sự chú ý của tất cả mọi người. Cố đại sư, các người rõ ràng đã chọn Lê Thủ là đại sứ tuyên truyền rồi sao lại đột nhiên thay người? Cố Hoài Ngọc như có như không, nhàn nhạt trả lời, đại sứ tuyên truyền vẫn đang được chọn, chỉ là qua một vòng làm gì có quyết định. Nhân lúc lửa đang cháy, Hạ Chi Tâm bèn đổ thêm chút xăng, xem ra người vào mặt là Sở tiểu thư, này còn kích thích hơn phim cầu huyết. Fan của Lê Thủ đâu, không có mặt mũi ra ngoài sao? Tâm Tâm bảo bối quá ngầu, vừa rồi tôi còn lo lắng Cố đại sư không đến, kết quả đón một Tiểu Hoài Ngọc, ai đó là đại sứ tuyên truyền của đâu vậy? Đó là thứ là Tâm Tâm bảo bối của chúng tôi, không cần mới đến được cô, cho cô đắc ý này. Lê Thủ nhục nhã, mặt đỏ tía tai, mắt ngấn lệ, giọng run run hỏi, Hạ tiểu thư, cô cố ý nhắm vào tôi sao? Cô ta quăng hết sấp giấy trên tay mang theo nỗi nhục chạy đi. Hu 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 hu. Sở Ân Tình gọi với theo, Lê Thủ. Nhìn theo bóng lưng Lê Thủ, lửa giận của Sở Ân Tình nổi lên. Cô quay lại trách Hạ Chi Tâm, sỉ nhục Lê Thủ trên livestream, bây giờ thì tốt rồi, cô hài lòng chưa? Hạ Chi Tâm thở dài, ung dung đáp, này nên hỏi cô, không phải cô luôn giục tôi gọi điện sao? Rõ là gây sự trước, giờ lại đổ lỗi cho cô sao? Cô, Sở Ân Tình bức xúc định động tay với Hạ Chi Tâm liền bị hai cánh tay ngăn lại, là Yến Tu và Cố Hoài Ngọc. Hạ Chi Tâm xoay người nói với lại, sau này bớt đến chọc tôi, không rảnh để ý cô, thủ đoạn này của tôi chắc Ly nhà tôi nhìn thấy còn nói ngốc. Sở Ân Tình bí lời lại không có người chống lưng, cô ta run rẩy ngấn lệ rồi cũng bật khóc bỏ chạy. Hạ Chi Tâm, cô đợi đó cho tôi. Tiểu Lạc tận mắt chứng kiến kịch hay, chỉ im lặng quan sát mà không ho hay câu nào, cách người có tiền có địa vị Flex là đây. Quả là mở mang tầm mắt. Trong phòng của bên chương trình, cô trợ lý hớt hải, đạo diễn, những thí sinh khác sắp vào ở rồi. Anh chàng đạo diễn vào đầu bứt tóc, nhìn vào màn hình vi tính. Nếu như trận đánh này không khống chế được thì phải làm sao? Trên mạng là hàng trăm cái bình luận về Hạ Chi Tâm và Lê Thủ. Hạ Chi Tâm bắt nạt người quá đáng, có vài đồng tiền thối. Thật sự cho rằng bản thân, đúng vậy, Lê Thủ xuất đạo hơn 2 năm rồi, lần đầu tiên chịu như vậy. Cô sao, có vài con chó cái đừng ôm chân chủ, miệng của fan Lê Thủ sạch sẽ chút, bản thân bẩn thì thấy ai cũng bẩn sao? Nhưng phạm là internet, các người vốn dĩ muốn bà bắt Tâm Tâm bảo bối, kết quả lại bị phá mất mình, ai đó tức chết. Cái gì mà mỹ nữ cổ phong, là sau khi Hạ Chi Tâm đồng ý, Cố Hoài Ngọc vốn định báo tin vui cho sư tổ liền lấy điện thoại ra, vậy mình sẽ nói tin tức tốt cho sư tổ. Yến Tu đưa ánh mắt giết người nhìn chăm chăm vào Cố Hoài Ngọc, trợ lý bên cạnh nhắc nhở, bệ hạ, nhẫn nhịn. Nam hình điện thoại Cố Hoài Ngọc lại xuất hiện số lạ. Lục tổng, vậy mà lại là Lục Bạc Quy, sau khi tiểu sư thúc ly hôn với anh ta mình đã chẳng anh ra rồi, sao anh ta lại đổi số rồi? Tìm số của 2 năm trước cũng không dễ dàng gì. Nghe cái tên này Yến Tu bỗng bật chế độ cảnh giác lên cao hết mức. Cố Hoài Ngọc trầm mặt, hạ xuống một tông giọng nói, Lục tổng, có phải ngài hiểu lầm rồi không? Tôi vốn dĩ đã quen biết Hạ Chi Tâm, chứ không phải đang bao che cho cô ấy. Lục Bạc Quy dường như không tin, đáp, không phải đang bao che cho cô ta, bất kể thế nào thì tôi rất cảm ơn. Cố đại sư, ngài gửi số tài khoản cho tôi bảo người chuyển 500 vạn cho ngài. Cố Hoài Ngọc cười, không cần, tôi không thiếu, trông tôi giống người thiếu tiền lắm sao? Xin lỗi, nhưng Cố Hoài Ngọc không chỉ có tiền mà còn có tài, có đức nữa. Cảm nhận góc áo bị kéo, Cố Hoài Ngọc xoay đầu, Hạ Chi Tâm thì thầm, nhận đi, không lấy thì phí. Nghe lời tiểu sư thúc, Cố Hoài Ngọc nói vào điện thoại, được, hợp tác vui vẻ, đợi chút nữa tôi sẽ gửi số tài khoản cho ngài. Nói rồi liền cúp máy. Hạ Chi Tâm cười, nói, cơ hội kiếm tiền sao lại bỏ qua chứ, cậu chê tiền nhiều sao? Cố Hoài Ngọc sụ mặt, nhưng mà Lục Bạc Quy nghĩ là tôi đang bao che thay tiểu sư thúc. Hắn vậy mà nghĩ tiểu sư thúc là người nói phét, nếu không phải người mở miệng sao tôi có thể nhận số tiền này? Yến Tu bên cạnh xị mặt nghe Cố Hoài Ngọc nói mà gật đầu liên tục, đúng vậy. Hạ Chi Tâm phì cười trước sự dễ thương của cả hai, nếu hắn đã đáng ghét như vậy thì tiền của hắn có bao nhiêu thì lấy bấy nhiêu. Lúc này một nữ hầu hớt hải chạy đến, tiểu thư. Hạ Chi Tâm đưa mắt nhìn nữ hầu, cảm giác bất an dâng lên, chắc chắn là có chuyện rồi. Sao vậy? Nữ hầu nhìn vào điện thoại, vừa nói vừa cười, đối phương nói nếu người muốn gặp con thì nhận điện thoại.
Cô đưa điện thoại ra trước mặt Hạ Chi Tâm. Hạ Chi Tâm cùng Cố Hoài Ngọc ngơ ngác nhìn vào màn hình. Yến Tu nhăn mặt, Lục Bạc Quy, Hạ Chi Tâm nói vào điện thoại. Đầu dây bên kia liền đáp, cuối cùng cô cũng nhận điện thoại của tôi. Cố Hoài Ngọc âm thầm xem xét tình hình, cái tên đạo đức giả này, vậy mà dùng đứa trẻ để uy hiếp vợ cũ. Yến Tu đen mặt, lòng thầm chửi bới tên cặn bã kia, tên thối tha này. Hạ Chi Tâm run rẩy hỏi, anh nói, gặp ở đâu? Tối hôm đó tại điểm hẹn. Hạ Chi Tâm căn dặn người trước mặt, các người ra ngoài đợi tôi, sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Cả hai nhìn bóng lưng Hạ Chi Tâm, lòng bất giác lo lắng. Hạ Chi Tâm đẩy cửa bước vào, theo sau là Yến Tu cùng Cố Hoài Ngọc, đối diện là chồng cũ, vừa gặp liền gây hấn, mới ly hôn bao lâu mà bên cạnh đã có hai tên mặt trắng rồi. Đối với dạng vô sỉ này Hạ Chi Tâm không buồn tức giận, nhẹ nhàng đáp, không sánh được với Lục tổng, vừa ly hôn đã sắp đính hôn. Lục Bạc Quy trước lời nói của Hạ Chi Tâm liền đen mặt, giơ điện thoại lên, mặc dù ly hôn rồi nhưng dù sao cô cũng là vợ cũ của tôi, hy vọng cô có thể giữ mình trong sạch một chút, đừng để sau này thân bại danh liệt rồi quay về xin tôi giúp đỡ. Bên trong vậy mà lại là ảnh Hạ Chi Tâm ăn mặc thiếu vải ôm một ông già. Cô ngẩn người nhìn vào bức ảnh, Lục Bạc Quy thấy thái độ của cô liền cho rằng cô sợ rồi, và hẳn là cô biết ơn hắn lắm vì đã xóa hết bằng chứng, kiêu ngạo nói, đây là bức ảnh tôi mua được từ chỗ Lê Thủ, chứng cứ tôi đã tiêu hủy rồi, chỉ có một bức trong tay tôi. Hạ Chi Tâm không chút do dự đưa tay tát thẳng vào một bên má của hắn, điện thoại cũng vì thế mà rơi mạnh bạo xuống sàn nhà. Lục Bạc Quy đau đớn ôm mặt hét lên, cô sao lại đánh tôi? Hạ Chi Tâm không chút cảm xúc đều nói, 3 năm trước là tôi mù, dựa vào một bức ảnh, anh đã nhận định tôi được một ông già bao dưỡng, anh liền cho rằng tất cả những thứ tôi có được ngày hôm nay là nhờ Kim chủ. Lục Bạc Quy hoàn toàn câm nín nhìn cô. Hạ Chi Tâm nói tiếp, cũng đúng, dù sao vừa nãy anh vẫn như cũ dựa vào mấy lời trên mạng, niềm tin người vợ sống cùng anh 3 năm ăn vạ Tiểu Hoài Ngọc tăng nhiệt độ. Cô nói cho thỏa nỗi lòng rồi liền xoay gót rời đi, đợi cơ thể Gia khỏe lên thêm chút tôi sẽ đón con về nuôi. Gia còn chưa biết Hạ Chi Tâm sinh con rồi. Hạ Chi Tâm xoay người lại, buông lời cảnh báo cuối cùng, Lục Bạc Quy, nếu anh muốn anh và tập đoàn Lục Thị bình an vô sự thì đừng đến gây sự với tôi. Ánh mắt Lục Bạc Quy có chút đượm buồn, hắn hơi cúi đầu nói, cô chưa từng nói với tôi chuyện của cô chỉ nói cô lớn lên trên núi từ nhỏ. Hạ Chi Tâm lạnh nhạt cắt ngang, vì từ đầu anh đã không muốn nghe, cho nên tôi cũng chưa nhắc đến. Lục Bạc Quy có cảm giác kỳ lạ nơi lòng ngược trái, đau lòng, hối hận, hay là tội lỗi. Hắn đưa mắt nhìn sang nơi khác, giọng thều thào xin, nhỏ lắm, nhưng cũng đủ để Hạ Chi Tâm nghe được. Cô có chút bất ngờ, đây là lần đầu tiên nhìn thấy bộ dạng này của Lục Bạc Quy, lời nói ra đến cuốn họng lại bị chặn lại. Anh đường đường là tổng tài tập đoàn Lục Thị, không thể cúi đầu nhận sai, cuối cùng cái tôi của hắn vẫn là quá cao, tin tôi đi, sớm muộn gì hắn cũng hối hận thôi. Về phía Hạ Chi Tâm, cô thất vọng thở dài, vẫn là không đổi, rồi quay người rời đi. Hạ Chi Tâm, Lục Bạc Quy đuổi theo sau nắm tay cô lại. Hạ Chi Tâm vung tay ra, tức giận hét to, hôn nhân 3 năm, anh luôn chán ghét tôi, bây giờ ly hôn rồi, tôi cũng không kỳ vọng có được sự quan tâm và xin lỗi của anh. Một lần nữa Hạ Chi Tâm xoay người rời đi, cũng một lần nữa Bạc Lục Quy đuổi theo, nhưng khác lúc nãy, vệ sĩ ngăn hắn lại. Bên cạnh Hạ Chi Tâm bây giờ đã có người khác rồi, một người tốt hơn, xứng đáng với cô ấy hơn. Lục Bạc Quy khựng người nhìn Hạ Chi Tâm đầy vô tình rời đi. Hết thật rồi sao? Chẳng phải ngày xưa cô yêu hắn lắm sao? Chỉ mới có 3 năm cô đã thay đổi nhiều như vậy sao? Nhiều đến mức Lục Bạc Quy không nhận ra nữa rồi. Phía bên trong xe, Lục Bạc Quy nhìn vào điện thoại, từng dòng tin nhắn hiện lên, nếu cảm thấy tiền phụng dưỡng là thiệt thì trả anh, tôi không thiếu mấy đồng tiền lẻ đó. Có bệnh không vậy chữa, nhiều tiền thì đi mua niềm vui, không chừng ngày mai thì mất rồi. Nhận được 100.000.000 một đồng. Lục Bạc Quy nổi đoá đấm thẳng vào ghế tài xế trước mặt, người phía trước cho rằng bản thân làm sai gì liền quay người lại, sao vậy Lục tổng? Chỉ thấy Lục Bạc Quy nghiến răng, mặt hầm hầm như muốn giết người, siết chặt điện thoại, vậy mà lúc nãy mình còn chút hổ thẹn với cô ta. Hắn ta tỏ ra bình thản, khoanh tay trước ngực cao giọng, vì để cho Tư Niên không bị loại phụ nữ này lừa, mình phải mắng một trận. Tài xế ngồi phía trước chỉ nghe chứ không đáp, vừa cắn hạt dưa vừa nghĩ thầm, quỷ mới tin là không muốn em họ bị lừa, rõ ràng là không muốn người đàn ông khác tiếp cận phu nhân mà thôi. Lục Bạc Quy che giấu cảm xúc tệ thật, nhìn vào mặt là thấy hắn cay lắm rồi, chỉ là không ai vạch trần thôi. Phía bên trong xe của Hạ Chi Tâm, cô tựa vào thành xe, mặt trông có chút buồn, ánh mắt đăm chiêu nhìn ra cửa sổ. Tiểu thư, nếu cô khó chịu. Yến Tu bên cạnh lo lắng. Hạ Chi Tâm vậy mà thay đổi sắc mặt 180 độ, mỉm cười rạng rỡ đáp, nên khó chịu là người khác, tôi có gì mà khó chịu. Yến Tu nghe vậy cũng bớt lo lắng đi phần nào, vậy thì tốt, nếu cô không vui, muốn tìm người tâm sự có thể tìm tôi. Hạ Chi Tâm phỉ cười, anh có thể nghe hiểu sao? Điều tiểu thư nói tôi đều nghe hiểu. Yến Tu đưa ánh mắt đầy dịu dàng nhìn Hạ Chi Tâm, đúng là cách nam chính nhìn nữ chính, quá mức si tình rồi. Cả hai ngồi kế bên nhau quả thật rất xứng đôi, trái với khung cảnh lấp lánh ánh sáng bên dưới. Cố Hoài Ngọc đưa ánh mắt rất không hài lòng nhìn về hai con người sau lưng. Sao tôi cảm thấy tôi mới là quản gia, tôi thật dư thừa. Bỗng dưng lại thành bóng đèn bất đắc dĩ. Cố Hoài Ngọc lấy điện thoại ra cố gắng phân tán đi sự chú ý. Hả? Anh giật mình nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại. Cố Hoài Ngọc xoay người lại, giơ điện thoại lên, tiểu sư thúc, người bị Mộ Nhan kiện rồi. Cả hai nhìn vào điện thoại, sắc mặt Yến Tu cũng vì vậy mà có chút khó coi. Hạ Chi Tâm đưa tay cầm lấy điện thoại, ông chủ của Mộ Nhan biết thủ hạ của ông ta dám đến chuyện tôi không? Điện thoại bên phía nữ hầu lại nhận được một cuộc gọi, vù, cô xoay người giơ điện thoại lên cho Hạ Chi Tâm xem. Hạ Chi Tâm nghe máy, bên kia liền than vãn, tiểu thư,
là đạo diễn của chương trình Mật Luyến, Hạ tiểu thư. Thư luật sư mà Mộ Nhan gửi, nói muốn kiện chương trình và cô phỉ báng sản phẩm của họ, truy cứu trách nhiệm pháp luật của chúng ta. Hạ Chi Tâm vậy mà lại rất ung dung. Cô nhẹ nhàng cười, đừng lo, trên mạng xã hội bây giờ, cụm từ hàng giả Mộ Nhan vậy mà lại chễm chệ ngồi trên vị trí top 1. Hạ Chi Tâm truy cập vào, bên trong là hàng ngàn bình luận về chủ đề này. Ha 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 ha, kết cục của Trương Trử xé rồi. Hạ Chi Tâm là đang trốn không lên tiếng rồi. Điềm thù ai không biết Hạ Chi Tâm có ý gì, luôn tạo hình tượng thiên kim nhà giàu. Kết quả Mộ Nhan không tìm cô ta quảng cáo, cô ta liền phát điên, trả lời, lầu trên đúng là to gan, đại tiểu thư tùy tiện có được 1000 vạn, còn cần làm đại ngôn sao? Tâm tâm giả đại vương Mộ Nhan thật hay, vừa dậy nên kiện cô ta từ sớm rồi, từ sáng đến tối đâu đâu cũng là cô ta. Thật phiền. Hạ Chi Tâm đọc từng cái một, thậm chí tức giận cũng không có, thay vào đó còn ấn like, đúng thật là khó hiểu. Sau đó dường như cô còn góp vui thêm vào phần bình luận, phía bên chương trình thì ngược hoàn toàn với Hạ Chi Tâm, ai cũng như đang ngồi trên đống lửa, lòng lo lắng không thôi. Chúng ta đã bị kiện rồi sao cô ta không lo chút nào vậy, còn dám xe lại bài đăng của web chính thức, hình như giống như chờ đợi bị kiện vậy. Đạo diễn đau đớn tiếp lời, tôi không dễ dàng gì mới có thể tạo ra chương trình nhiều tài trợ như vậy, lẽ nào vì bị kiện mà giảm nhiệt không? Đạo diễn lau nước mũi đi, một giọng nói đầy quen thuộc vang lên. Đạo diễn, chuyện này thật ra người phụ trách của Mộ Nhan nói với tôi là Lê Thủ, họ cũng có thể rút đơn kiện. Chính là xem thành ý của đạo diễn, tập phim chiếu hôm nay cậu đừng để trong lòng, chỉ cần không bị kiện. Đạo diễn như nắm được tia hy vọng liền đáp, tôi đương nhiên là có thành ý, phải làm sao? Lê Thủ cười rạng rỡ, nói, người phụ trách nói ngài dẫn theo là Hạ tiểu thư hôm nay 9 giờ tối đến ăn cơm bàn chuyện. Nghe đến Hạ Chi Tâm, đạo diễn bỗng chốc lạnh sống lưng, hóa ra trong mắt đạo diễn, Hạ Chi Tâm là một quả bom hẹn giờ. Anh run run nói, tôi tự đi làm được rồi, tôi sợ Hạ tiểu thư đi rồi. Lê Thủ nghe vậy liền nói, đạo diễn, Hạ tiểu thư bắt buộc phải đi, nếu cô ta không nói Mộ Nhan là hàng giả trong livestream thì Mộ Nhan có thể kiện chương trình của chúng ta sao? Chuyện này là vì cô ta mà ra, cũng phải để cô ta nhận sai, thể hiện thái độ. Người phụ trách bớt giận rồi thì chuyện này mới có thể bỏ qua. Người kia nghe vậy thì thấy rất hợp lý, khí thế hừng hực, cũng đúng, tôi nhất định sẽ tranh thủ khuyên Hạ tiểu thư qua đó. Đã nói 7 giờ, sao người đến xin lỗi hơn 1 tiếng rồi còn chưa đến, còn muốn đợi bao lâu nữa? Tại điểm hẹn, người đại diện của Mộ Nhan tức giận, đập tay xuống bàn. Lê Thủ gượng cười cho qua chuyện, nói, Triệu tổng, ngài bớt giận. Đúng vậy, tức giận tổn hại thân thể. Đạo diễn tuy không phục nhưng vẫn cố lấy lòng ông ta, trong lòng thì lại đang gào thét chửi thầm, không phải anh cũng đến muộn 50 phút sao, đợi thêm 10 phút đã không vui sao? Cửa phòng mở ra, mái tóc đỏ đặc trưng lại xuất hiện, là Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu. Đại diện Mộ Nhan vừa thấy Hạ Chi Tâm liền kích động đứng bật dậy, giá của Hạ tiểu thư thật cao, cô rốt cuộc có hiểu chuyện không vậy? Có phải đến xin lỗi không? Ông ta thoáng ngạc nhiên trước Hạ Chi Tâm, xinh đẹp ngoài dự đoán luôn, nhìn cô ta qua ống kính là cực phẩm, không ngờ người thật còn cực phẩm hơn. Tối nay có được cô ta có thể khoe khoang một đời rồi. Người tính không bằng trời tính, chỉ 5 phút sau liền vang lên tiếng khóc, nhưng không phải Hạ Chi Tâm, hu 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 hu, là đại diện của Mộ Nhan. Ông ta bị trói chặt trên ghế, miệng bị bịt chặt. Yến Tu điềm tĩnh rót mở ít rượu vang đỏ vào ly, anh mặt không cảm xúc, lẳng lặng nhìn thứ chất lỏng sóng sánh trong ly, là màu đỏ, thật đẹp, giống như màu tóc của người. Tôi không thấy gì cả, Hạ tiểu thư cứ tùy ý. Đạo diễn hét lên rồi cấm đầu bỏ chạy. Lê Thủ cũng chạy theo phía sau. Hạ Chi Tâm, cô dám đắc tội với Triệu tổng như vậy, sau này nhất định ông ta sẽ không để yên cho cô, đến lúc đó cô đừng hối hận. Đừng nói tôi không nhắc nhở cô. Đạo diễn đợi tôi. Yến Tu đến trước mặt người đang bị trói, nâng ly rượu lên rồi hỏi, thêm gì ở trong đây rồi? Hu hu hu, CMN, đợi đó cho lão tử, đúng là điếc không sợ súng, bị bắt rồi còn dám mạnh miệng như vậy. Hạ Chi Tâm chễm chệ ngồi trên ghế đưa tay ra lệnh, tát ông ta 100 cái, xem ông ta còn mắng được không. Vệ sĩ bên cạnh liền tuân theo. Rõ. Trên hành lang, hai cô gái vừa đi vừa to nhỏ với nhau. Cô nhìn thấy chưa, người vừa rồi vào phòng bao của Triệu soái vậy mà lại là Hạ Chi Tâm mới nổi trên mạng đó. Lời này vô tình lọt vào tay Lục Bạc Quy đi ngang. Ai không biết Triệu soái nổi tiếng biến thái, Hạ Chi Tâm không phải rất có tiền sao? Sao cũng làm loại chuyện này, phụ nữ nổi trên mạng làm gì trong sạch chứ? Dù sao cũng không phải cha nuôi này thì là cha nuôi kia, cô cũng đừng quá chân tình. Bạc Lục Quy đưa mắt nhìn hai cô gái đang say sưa bàn chuyện thiên hạ, lòng dâng lên một cảm giác khó chịu, quay sang trợ lý bên cạnh, đi điều tra Hạ Chi Tâm đang ở đâu. Rõ. Hạ Chi Tâm ngáp một cái. Yến Tu bên cạnh liền không yên, tiểu thư, về nhà ngủ đi, tôi sẽ thay cô trông coi. Cửa phòng lúc này liền bị đạp ra, là Lục Bạc Quy cùng người của anh ta. Hạ Chi Tâm thoáng bất ngờ, chỉ thấy Lục Bạc Quy nổi giận đùng đùng hét to, ICMN là Triệu soái, tôi là. Người đàn ông bị trói trên ghế, miệng cũng bị vải trắng quấn lại, đầu còn sưng vài cục to, trông vô cùng tàn tạ lên tiếng. Cảnh này trực tiếp làm Lục Bạc Quy đơ người, không gõ cửa còn đá cửa vào phòng của người khác. Đây là giáo dưỡng của Lục tổng sao? Hạ Chi Tâm buông lời trêu ghẹo. Hạ Chi Tâm, nếu cô dám đội mũ xanh cho tôi thì cô xong đời rồi. Đúng thật là, rõ ràng là lo cho người ta nên mới xông vào đây, vậy mà bây giờ lại thốt ra mấy câu khó nghe như vậy, bị ghét cũng đáng. Yến Tu đến chắn trước mặt Hạ Chi Tâm, đáp lời, Lục tiên sinh, anh và tiểu thư nhà chúng tôi đã ly hôn rồi, đừng cho rằng lần trước Hạ Chi Tâm nói anh là bạn trai của cô ta thì anh có thể đối diện nói chuyện với tôi. Hạ Chi Tâm, vì để chọc giận tôi mà cô đến quản gia của mình cũng kéo ra làm gì đỡ đạn. Hạ Chi Tâm đặt tay lên vai Yến Tu như lời an ủi. Lục tổng đúng là buồn cười, lạnh nhạt với vợ, lại quấn lấy vợ cũ.
Cô bước lên xà vào lòng Yến Tu, thân mật như cả hai là một cặp đôi thực sự. A Tu tốt hơn anh vạn lần. Sao anh nghĩ mọi chuyện bây giờ tôi làm đều là vì gây sự chú ý của anh? Lục Bạc Quy trừng to mắt. Hạ Chi Tâm, Yến Tu cũng rất phối hợp, đặt tay lên vai Hạ Chi Tâm đầy thân mật, lớn tiếng kêu gọi với phụ nữ. Lẽ nào đây chính là tố chất của Lục tiên sinh? Lục Bạc Quy đơ người, hết cãi rồi. Không đúng, là hết biết đường cãi mới đúng. Trợ lý bên cạnh thấy tình hình căng thẳng liền ghé vào tai Lục Bạc Quy, thì thầm, Lục tổng, rõ ràng ngài lo lắng cho Hạ tiểu thư nên mới đến, tại sao một lần đều không thể nói chuyện hẳn hoi? Lục Bạc Quy nghiến răng nhìn đôi uyên ương trước mắt ôm ấp thân thiết, xung quanh còn xuất hiện vầng hào quang sáng lấp lánh. Lục Bạc Quy biết ở lại cũng chẳng làm được gì, liền quay sang trợ lý, đi thôi. Yến Tu cùng Hạ Chi Tâm phía sau vẫn ôm ấp đầy tình tứ, nhìn theo bóng lưng Bạc Lục Quy rời đi, chỉ thấy Yến Tu sắc mặt liền thay đổi, có chút lo lắng. Người vừa rời đi Hạ Chi Tâm cũng liền tách ra, vương vai ưỡn ngực một cái, sắc mặt vô cùng tươi tắn. Bỏ quên mất Triệu Soái ở phía sau vẫn đang không ngừng chửi rủa, đợi tôi ra ngoài, cho các người biết mặt. Ở một bên khác, Lê Thủ thập thò lén lút như ăn trộm, trông cô ta có vẻ lo lắng lắm. Cô ta đang muốn làm gì vậy nhỉ? Triệu tổng, có lẽ cô ta đang muốn tìm Triệu Soái chăng? Mắt cô ta va phải hình ảnh quen thuộc, tìm thấy rồi. Ngài sao vậy, có đau không? Hạ Chi Tâm thật to gan. Lê Thủ cuống quýt chạy đến chỗ Triệu Soái, tháo hết đống dây nhợ đang quấn trên người hắn ra. Triệu Soái liền bật dậy hét to, vừa rồi chạy nhanh như vậy, bây giờ còn đến giả vờ cái gì? Lê Thủ bị dọa sợ nhưng vẫn mỉm cười, xua xua tay, Triệu tổng, tôi sợ. Ngài đừng tức giận nữa. Triệu Soái bị ăn trái đắng, tức giận đến run cả người. Hạ Chi Tâm, ngày mai tôi sẽ cho cô quỳ xuống xin tôi. Lê Thủ cùng Triệu Soái livestream kể lễ trước hàng triệu người. Mộ Nhan vốn không muốn tính toán với Hạ tiểu thư, để Hạ tiểu thư cúi đầu nhận sai là được rồi. Nhưng Hạ tiểu thư cô ấy đưa người đánh Triệu tổng bị thương. Triệu Soái tức giận thêm lời, hơn nữa có thuê phòng khâu trả tiền, để chúng tôi trả 18 vạn. Bình luận mắng chửi Hạ Chi Tâm chỉ tăng chứ không bớt, cả ngày thiết lập hình tượng tiểu thư, kết quả đến tiền cơm cũng không nỡ trả, cười chết mất. Nói thật Triệu tổng như vậy càng xấu, mặc dù nhìn rất đáng thương nhưng cũng thật buồn cười, giống đầu heo vậy, lầu trên độc ác, đáng thương cho Triệu tổng của tôi, bị như vậy mà còn bị mắng xấu. Triệu tổng, ngài đừng lộ mặt, có thể che được không? Tôi đang ăn cơm. Hạ tiểu thư ngầu như vậy, sao bây giờ lại giả chết rồi? Đợi ăn cơm tù đi. Triệu Soái hẳn là cay lắm, mặt mày tối đen, liên tục lầm bầm. Hạ Chi Tâm đúng là không có thành ý, chọc giận công ty Mộ Nhan sẽ truy cứu đến cùng, tuyệt đối không giải hòa. Lê Thủ bên cạnh an ủi hắn, Triệu tổng, đừng giận nữa, ảnh hưởng đến việc chữa trị vết thương, may mà tôi lắp camera ở trong phòng trước. Triệu Soái không tiện đến đó lấy, đợi kết thúc livestream thì đăng video Hạ Chi Tâm đánh người lên. Hạ Chi Tâm vậy mà like rồi, các anh em cùng nhau vào phòng like của cô ta thôi. Gan của cô ta thật to. Lê Thủ nhăn nhó, thầm bày mưu tính kế hạ bệ Tâm Tâm. Hạ Chi Tâm còn dám livestream, đợi chút nữa tìm lý do tắt like, đi lấy máy quay đó dập chết cô ta. Bên phía của Hạ Chi Tâm, cô đang rất thong thả livestream, bây giờ người có chưa đủ, thời gian này xem tâm trạng lấy vài câu hỏi ra trả lời. Comment của fan hâm mộ khen cô không ngớt, vãi, Tâm Tâm bảo bối hôm nay vẫn đẹp như vậy, yêu rồi, bà xã Tâm Tâm sắp lên lớp, vậy có thể dạy tôi làm sao mới có thể yêu cô như vậy không? Giữa dàn fan hâm mộ vậy mà lại lòi ra một anti, yêu rồi, đừng vì cô ta xinh đẹp mà quên đi chuyện tốt cô ta làm với Triệu tổng. Hạ Chi Tâm bắt đầu lên tiếng giải thích. Thứ nhất, tại sao tôi động thủ đánh Triệu tổng của Mộ Nhan? Tôi không động thủ, tôi không đánh ông ta không xứng đáng để tôi đánh. Thứ hai, mời ông ta ăn cơm sao lại không thanh toán, một chút thành ý cũng không có. Mộ Nhan là hàng fake, nói thật còn phải xin lỗi, tôi không cần xin lỗi, tại sao lại phải có thành ý, còn về tại sao không thanh toán, tôi chỉ là gọi người thuê phòng nhưng không nói bản thân sẽ thanh toán, nói cũng không sai. Vậy tại sao cô lại đánh Triệu Soái? Không phải cô đánh cũng là vệ sĩ của cô đánh. Vậy tại sao lại đánh Triệu Soái? Không phải cô đánh cũng là vệ sĩ của cô đánh. Tiền quảng cáo. Hạ Chi Tâm liếc mắt, người đã đến rồi. Ai vậy? Ai đến vậy? Hạ Chi Tâm đợi ai? Rốt cuộc cô ta đang làm gì? Thần thần bí bí. Hạ Chi Tâm đưa mắt nhìn ba người đàn ông đang tiến vào, hai người mặc vest đen và một người mặc vest trắng. Cả ba ngồi xuống bàn bắt đầu công việc, giới thiệu với mọi người. Đây là bác sĩ Trương của Học viện Quá nghiệm Trường Đại học Giang Thành, bên cạnh là phó viện trưởng Lý, bên cạnh nữa là bác sĩ Lưu của kinh đô A Thị. Ông ấy cũng là giáo sư của khoa Gia Liễu Quốc gia. Người đến đủ rồi, bây giờ bắt đầu lên lớp thôi. Phần bình luận đang sôi sùng sục. Hạ Chi Tâm điên rồi sao? Vậy mà còn tìm giáo sư bệnh viện đến, đúng là cười chết tôi. Vì giả vờ đúng là không cần thiết. Học sinh của Học viện Hóa nghiệm Đại học Bắc Giang đích thân nói chuyện. Tọa đàm của giáo sư Trương rất khó mời, bình thường ở đại học, phòng học đều đầy người, đúng là được lợi rồi. Tôi đi gọi học sinh, quả nhiên là vả mặt mạnh, quả nhiên là cái vả mặt sảng khoái. Hạ Chi Tâm đeo kính, gõ gõ lên bảng. Giáo trình hôm nay của chúng ta chính là tiến hành phân tích thành phần trong sản phẩm của Mộ Nhan, để mọi người tìm hiểu từ bản chất tại sao nói là tạp phẩm. Đơn giản là đến hộp cơm cũng muốn cho người ta. Ha ha ha. Thời gian trước viết luận văn, tham khảo tài liệu của Lưu lão, đặc biệt đến đây tặng Lưu lão máy quay lớn. Cả Lê Thủ lẫn Triệu Soái đều bị quyền lực và khí thế của Hạ Chi Tâm dọa sợ. Bên Hạ Chi Tâm đều giúp gỡ mình rồi. Mua Mộ Nhan không cần mua, Mộ Nhan còn chưa phá sản, lừa tiền của ra dùng để mua quan tài cho ngươi. Hàng phách Mộ Nhan, hàng phách Mộ Gian, các anh em lấy hàng phách Mộ Nhan này ném đi. Lê Thủ ngơ ngác nhìn vào phần comment. Triệu Soái thì bị dọa cho đến mất mật, bình luận chửi rủa,
tẩy chay vẫn cứ lên đều đều. Mộ Nhan gian thương, bây giờ xông đến cửa hàng của họ, coi người tiêu dùng chúng ta đều là đồ ngốc sao? Điện thoại lúc này lại hiện lên dòng thông báo, xin lỗi, livestream của các bạn vì có hành vi trái phép nên bị báo cáo, bây giờ bị cấm 3 ngày. Ngay sau đó màn hình tắt ngúm, Lê Thủ lẫn Triệu Soái đều xanh mặt, Triệu Soái đem hết bực dọc chút lên đầu Lê Thủ. Tát cô ta một cái mạnh, đồ vô dụng, làm cái livestream cũng không bằng Hạ Chi Tâm. Lê Thủ đau đớn ôm mặt, run rẩy, nước mắt lưng tròng, lúc bắt đầu rõ ràng còn đang mắng Hạ Chi Tâm, tại sao không đến nửa tiếng dư luận lại bắt đầu nghiêng về phía cô ta. Họ thực sự biết Hạ Chi Tâm là người thế nào sao? Hạ Chi Tâm nói bản thân không đánh Triệu Soái, cô ta là đồ nói dối. Lê Thủ ấm ức, nước mắt rơi lã chã, bao nhiêu oan ức của cô ta chuyển thành thù hận đổ lên đầu Hạ Chi Tâm. Cô ta nghiến răng nghiến lợi, siết chặt tay thành nắm đấm, Hạ Chi Tâm, cô đợi đấy. Cô ta đến khách sạn mở cửa bước vào, miệng không ngừng mắng chửi, khách sạn rách gì, tìm người cũng không cho vào, phải đặt bản phí 5 vạn của tôi. Cô ta bước đến chậu cây gần đó, Lục tìm thứ gì thì phải, đi đâu rồi? Lúc này lại có thêm người tiến vào, là Yến Tu. Anh lãnh đạm nói, Lê tiểu thư, có người nói với cô chưa? Làm chuyện xấu thì sẽ gặp báo ứng. Cô ta chột dạ xoay người lại, là anh. Yến Tu lấy trong túi ra một cái gì đó trông như thiết bị ghi âm nói, trước khi đạo diễn đến, Lê tiểu thư và Triệu Soái nhìn khá thân mật đây. Anh đưa ánh mắt đằng đằng sát khí nhìn chằm chằm Lê Thủ, lẽ nào Triệu tổng là bạn trai của Lê tiểu thư sao? Lê Thủ một lần nữa bị dọa cho đến đứng không vững. Lê Thủ lúc nãy còn hừng hực khí thế trả thù, bây giờ trước mặt Yến Tu lại như con rùa rụt cổ, không ngừng run rẩy. Sau này tôi không dám nhắm vào Hạ tiểu thư nữa. Yến Tu tiên sinh, ngài đại nhân không chấp tiểu nhân, xin đừng vạch trần tôi. Yến Tu nghiêng đầu, tay chống cằm, dịu dịu nói, loại thực lực này của các người cũng xứng nhắm vào Tâm Tâm, tôi chỉ không muốn để Tâm tốn thời gian trên người qua đường mới cảnh cáo cô bớt gây chuyện. Lê Thủ đối với khí thế này sợ đến xanh mặt, cô dặn ra một nụ cười lấy lòng, Yến tiên sinh nói đúng, tôi nhất định sẽ tự kiểm điểm. Yến Tu nói thêm, còn về chị em tốt của cô Sở Ân Tình, lúc trên livestream trước mặt nhiều người như vậy muốn làm khó Tâm Tâm. Lê Thủ vội vàng phản bác, cô không quen cô ấy, chỉ là cùng công ty mà thôi. Những lời của cô ấy không phải ý của tôi, đúng là chị em thân thiết, thân ai nấy lo, thế mà bình thường cả hai cứ dính lấy nhau nói xấu cả thiên hạ đấy. Đúng là lòng người khó đoán. Yến Tu buông lời cảnh cáo, chỉ cần sau này không làm chuyện ngu ngốc tôi sẽ không công bố đoạn video này. Lê Thủ nghe vậy như mở hội trong lòng, liền cúi đầu cảm ơn rối rít, cảm ơn Yến tiên sinh. Về phần Triệu Soái, hắn đúng là điếc không sợ súng, vậy mà lại tiếp tục livestream khóc lóc, tôi thật sự không biết bản thân làm gì sai mà bị đán. Từ đầu đến cuối tôi chỉ muốn có được lời xin lỗi của Hạ tiểu thư mà thôi. Ông ta vừa nói vừa lấy khăn lau nước mắt, diễn thế này là quá đạt rồi, sao ông ta không đổi nghề đi? Bình luận phía dưới ngược mong đợi, khán giả vậy mà lại chĩa mũi dùi về phía Triệu Soái, nhìn thấy ông ta khóc nắm đấm của lão tử lại cứng rồi. Vén màn lên, nếu không vén ra tôi cũng muốn đánh người. Nói thật đổi lại là tôi. Đối diện với khuôn mặt này cũng, lúc này thông báo điện thoại đến thu hút sự chú ý của Triệu Soái, ông ta cầm điện thoại lên xem. Thấy ông ta thoáng bất ngờ, sau đó liền đưa màn hình điện thoại ra chỉ vào đó hét to, tin tức mới nhất, giám đốc Mộ Nhan vì chuyện này mà đặc biệt từ nước ngoài trở về, nói muốn đích thân xử lý chuyện này. Triệu Soái mừng thầm trong lòng, Hạ Chi Tâm lần này xong rồi, đả động đến ông chủ lớn rồi. Bây giờ giám đốc ra mặt cô ta nhất định sẽ xin lỗi, mau phòng đại hỏa tiễn cho Triệu tổng, vậy mà kinh động đến giám đốc của Mộ Nhan ở nước ngoài. Hạ Chi Tâm lần này gây chuyện lớn rồi, nghe nói giám đốc của Mộ Nhan còn trẻ, Triệu tổng đừng tắt livestream. Triệu Soái đầy đắc ý nói, giám đốc nói Mục tổng đang trên đường đến, chút nữa livestream sẽ cho Mục tổng like, dù sao các người đợi xem đi. Kích thích quá, cuối cùng cũng có người trị được Hạ Chi Tâm rồi sao? Muốn xem Hạ Chi Tâm xin lỗi Mộ Nhan thì like coi. Muốn xem Hạ Chi Tâm xin lỗi. Tiếng động vang lên giữa căn phòng yên tĩnh thu hút sự chú ý của Triệu Soái. Ông ta đứng dậy cúi đầu chào. Mục tổng. Phía ngoài cửa là một người đàn ông tóc trắng vô cùng sang trọng, lịch thiệp bước vào, bên cạnh còn có một mỹ nhân tóc cam. Có lẽ là trợ lý. Người đó dần dần tiến lại, Triệu Soái vẫn cúi đầu. Mục tổng. Bỗng nhiên anh ta cong người, nói, Hạ tiểu thư, thật xin lỗi, hành vi của Triệu Soái nhân viên công ty tại nên khó khăn và ảnh hưởng cho cô, để biểu đạt thành ý của Mộ Nhan, bây giờ sẽ chính thức khai trừ ông ta và quyết định mãi mãi không tuyển dụng nữa, hy vọng cô hài lòng. Triệu Soái nghe xong thì như sét đánh ngang tay, lúc này còn tưởng được trả thù, ai ngờ bình luận khen rồi Hạ Chi Tâm cứ nói tiếp nhau hiện lên màn hình. Tâm Tâm bảo bối ngầu quá, đến giám đốc Mộ Nhan cũng ra mặt rồi, Mộ Nhan vậy mà quỳ gối rồi. Không ai biết rốt cuộc Hạ Chi Tâm là ai, luôn như vậy, còn lợi hại hơn Mục tổng, lẽ nào Tâm Tâm bảo bối có liên quan đến tập đoàn Hạ gia? Người đàn ông tóc trắng nói tiếp, ngoài ra, tôi cũng xin biểu đạt lời xin lỗi của Mộ Nhan với cô, lời nói Mộ Nhan là hàng fake của cô trước kia nói không sai chút nào. Bây giờ sản phẩm tôi làm ra căn bản không xứng với cô, nửa tiếng trước tôi đã gọi điện lại cho cô đều không nhận. Tôi sẽ đích thân đến gặp cô, hy vọng có thể nghe được chỉ giáo và ý kiến của cô. Giám đốc Mộ Nhan nói Mộ Nhan là hàng vớ vẩn. Trời ơi, đây là fan của Hạ Chi Tâm, có thể đừng cọ nhiệt được không? Không phải. Tâm Tâm bảo bối vừa thấy đã biết là không hiếm lạ. Không phải cô ấy thật sự là đại tiểu thư của tập đoàn Hạ thị chứ? Triệu Soái mặt mày ủ rũ nhìn theo bóng lưng Mục tổng, anh ta rất vô tình nói với cô gái bên cạnh, tìm lý do chỉ trích ông ta, vì ông ta tạo thành tổn thất cho công ty, nghĩ cách lấy về. Mục tổng tôi biết sai rồi. Một kẻ ở trên đỉnh cao đột nhiên lại mất hết tất cả, hiển nhiên là khó chấp nhận, cả đời này chắc ông ta cũng chẳng tìm được một công việc tốt như này.
dù bất cứ giá nào cũng phải giữ được, dù ông ta biết lời cầu xin này như kim rơi đáy biển, chẳng thể làm biển dao động dù chỉ một chút. Ngoài nhà chung Mật Luyến, Mục tổng bước từ xe riêng xuống đã có người chờ sẵn, một trong hai đưa cho anh một bó hoa hồng lớn, anh đưa tay cầm lấy rồi bước vào trong. Phía bên trong nhà chung của Mật Luyến, đạo diễn đang bàn bạc cùng nhóm ekip, phòng lớn cho Lục tổng. Anh đưa tay chỉ, "Vâng, ship thật rồi." Mục tổng nói là xin lỗi. Trên thực tế, cùng hét to, "Hẹn hò đi, hẹn hò đi." Mục tổng tay cầm một bó hoa lớn bước vào, thu hút không biết bao nhiêu là ánh mắt, nhưng trong mắt anh chỉ có mỗi Hạ Chi Tâm phía trước. Anh đưa bó hoa ra trước mặt cô, nở một nụ cười dịu dàng, "Hạ tiểu thư, rất vui khi cô đồng ý gặp tôi." Hát. Mục tổng gọi điện thoại cho Hạ tiểu thư lại bị, "Kịch bản này có giống Bá đạo tổng tài và tiểu kiểu ta tùy hứng của anh ta không?" Thì ra không chỉ mình tôi ship Mục tổng và Tâm Bảo, ngoại hình của họ thật xứng đôi. Vệ sĩ của Hạ Chi Tâm bên cạnh bước lên, "Hãy đưa hoa cho tôi Mục tổng, não của chính phủ cái gì cũng có thể ship." Hạ Chi Tâm hết cọ tập đoàn Hà Thị lại cọ đến Mục tổng phải không? Mở to mắt của mày xem thái độ của Mục tổng. Rõ ràng anh lịch sự mở cửa xe rồi Hạ Chi Tâm bước vào. Hạ Chi Tâm cũng không phản kháng, liền lên xe. Vệ sĩ của cô nhìn cô dần rời đi lòng gào thét, "Bệ hạ, người mau trở về, sắp bị thua rồi." Ở nhà hàng, một bàn thức ăn thịnh soạn được bày ra, có nến, rượu vang, vô số món ăn khác lắp đầy cả bàn, đay bốc khói nghi ngút. Cô nữ nhân viên vui vẻ mở khăn đang che đậy bát đũa lại thì liền bị giật lấy. "Tổ tông, ta làm là được." Mục Đình Hoài nói trong sự hoang mang của nữ nhân viên. Cô cũng không bận tâm nữa, tiếp tục công việc của mình. Cô rót một ít rượu vang vào ly, vậy mà vẫn bị cướp mất việc. "Tổ tông, mời uống nước." Mục Đình Hoài mắt sáng lấp lánh nói. Hạ Chi Tâm bất lực nhìn anh. Cô trao mày gằn giọng, Mục Đình Hoài bị dọa sợ liền đơ cứng cả người. "Tổ tông, người nói." Hạ Chi Tâm nghiêm nghị khiển trách, "Lúc đầu thấy ngươi có chút thiên phú nên mới cho ngươi 2 tỷ làm ăn. Kết quả ngươi làm mộ nhan mất mặt như giờ." Mục Đình Hoài sụ mặt, trông có vẻ là đang hối lỗi. "Xin lỗi Hạ tiểu thư, làm cô thất vọng rồi." Lời bài cậu nên nói với bản thân mình. Không khí bữa ăn cũng vì vậy mà trầm xuống. Thật ngột ngạt. Cuối cùng Mục Đình Hoài cũng động đũa. Hạ Chi Tâm ngáp nhẹ hỏi, "A Tu đâu?" Vừa nhắc Tào Tháo liền đến. "Tiểu thư, tôi mới đặt cho cô một bộ lễ phục mới ra mắt, cho nên sẽ về trễ một chút." Yến Tu vừa nói vừa bước đến bên cạnh cô. Trên người là tây trang phẳng phiu, sạch sẽ, cà vạt được thắt chỉnh tề, nhan sắc của nam chính là như này sao? Mục Đình Hoài nhìn Yến Tu liền bật dậy, "Hạ tiểu thư, đây là..." Yến Tu liếc mắt nhìn Mục Đình Hoài, khẳng định đây là kẻ địch. Mục Đình Hoài tối mặt nhìn ngược lại người kia. Hạ Chi Tâm chen vào giữa, bắt đầu giới thiệu, "Đây là A Tu, đây là Mục Đình Hoài." Mục Đình Hoài có vẻ không thích Yến Tu nhưng vẫn chào hỏi, "Xin chào." Yến Tu mỉm cười đáp lại, "Mục tiên sinh, chào ngài, bây giờ không tiện lắm." Tay nắm lấy tay Hạ Chi Tâm. Mục Đình Hoài liền thấy ngứa mắt. Hạ Chi Tâm lại ngáp một lần nữa. Yến Tu hỏi han, "Tiểu thư, người muốn đi nghỉ trước sao?" Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu rời đi. Cô vẫn không quên dặn dò, "Làm sản phẩm cho tốt, đừng dùng tiền vào mất việc đầu tư trục lợi nữa." Lê Thù hầm trở về. Sở Ân Tình vừa nhìn thấy liền nhào ra dọa Lê Thù một phen rớt tim. "Lê Thù, cô xem livestream chưa? Mục tổng của Mộ Nhan vậy mà đích thân xin lỗi Hạ Chi Tâm, Triệu Soái cũng đăng bài thanh minh Hạ Chi Tâm không đánh ông ta. Không phải hôm đó cô cũng ở đó sao? Cô còn nói tận mắt thấy bảo tiêu của Hạ Chi Tâm trói Triệu Soái lại, livestream làm chứng cho Triệu Soái đi." Lê Thù xanh mặt nhớ lại gương mặt không chút cảm xúc của Yến Tu, ruột gan bất giác quặn xoắn lại. Cô ta vậy mà lại nổi đoá hét lên, "Cô đã hại tôi không có cơ hội làm đại sứ của Thái Cực Quyền rồi, còn muốn hại tôi lần nữa." Sở Ân Tình đơ người trước thái độ của Lê Thù. Lê Thù mắng xong xoay lưng bỏ đi. "Đừng phiền tôi nữa, tôi còn phải chuẩn bị cho cuộc thi tiếp theo của Mật Luyến." Sở Ân Tình nghiến răng nghiến lợi, lúc đầu mình chưa nhắm vào Hạ Chi Tâm là cô lôi tôi xuống nước. Bây giờ tôi và Hạ Chi Tâm kết thù rồi cô lại nói là tôi hại cô, nếu cô đã muốn phủ bỏ hết thì tôi cũng không cần nghe lời cô nữa. Sở Ân Tình gõ gõ vào màn hình. Bức ảnh Hạ Chi Tâm ôm một ông già rõ là bị Lục Bạc Quy mua rồi bỗng dưng lại xuất hiện trong điện thoại của cô ta. Sở Ân Tình ấn gửi cho một số máy nào đó. Cô ta chăm chăm nhìn vào màn hình, lòng dâng lên sự phẫn nộ tột độ. "Hạ Chi Tâm, đợi đó mà xem đi." Nữ MC xinh đẹp cầm micro đứng trước ống kính nói, "Tên của cô là gì ấy nhỉ?" "Tiểu Lạc thì phải." Sau một tuần phát sóng trực tiếp, các tuyển thủ đã rất mệt mỏi nên chương trình sẽ tạm dừng phát sóng trực tiếp một ngày để họ nạp lại năng lượng. Ngày mốt sẽ mang đến cho các bạn Mật Luyến đồng cư thú vị hơn, đừng bỏ lỡ nhé. Vừa nói xong đạo diễn phía trên liền giơ tay ra hiệu. Máy quay vừa hạ, năng lượng tích cực ban nãy của cô cũng biến mất để lại một cô gái đầy mệt mỏi. Cô cong lưng thở dài, cuối cùng cũng được nghỉ ngơi rồi. Một người bên cạnh cầm nước, một người cầm phấn bên cạnh mỉm cười như khích lệ cô. Tiểu Lạc ngước lên nhìn thấy Hạ Chi Tâm đang vô cùng nhàn nhã tận hưởng trà, bên cạnh là vệ sĩ cùng quản gia, ánh mắt đầy ngưỡng mộ. Lúc này một bó hồng đỏ bỗng xuất hiện trước mặt cô. Hạ Chi Tâm thoáng giật mình, "Bà xã à?" Hạ Chi Tâm ngước lên, là một người đàn ông đang cầm một bó hoa hồng to, thật lãng mạn. Sở Ấu Vi nhìn thấy liền khen ngợi. Trái ngược với Vi Vi, Sở Ân Tình lại vô cùng cau có nhìn cảnh tượng trước mắt. Lê Thù sau lần đó thì đã không còn thái độ hóng hách nữa, mặt cô ta hiện lên nét lo lắng. Sở Ấu Vi thấy vậy liền phụng phịu hờn dỗi. Người đàn ông kia nhanh chóng bị vệ sĩ của Hạ Chi Tâm lôi đi dưới sự chỉ đạo của Yến Tu. Thật là làm người ta mất hứng. Yến Tu như vậy mà cũng rất cơ hội liền chộp lấy bó hoa đó đưa ra trước mặt Hạ Chi Tâm. "Tiểu thư, hôm nay cô vất vả rồi." Hạ Chi Tâm vừa giơ tay ra, Sở Ân Tình đã xông lên giành lấy. "Hạ tiểu thư đúng là thật có ma lực nha."
Vậy mà đến cả Lôi thiếu gia cũng một lòng si mê cô. Hạ Chi Tâm đối với loại ghen ăn tức ở này cũng chẳng cau có, giận dỗi làm gì, chỉ cười nhẹ nhàng đáp. Đến hoa rách nát này cô cũng ghen tị sao? Sở Ân Tình tức đến tái mặt. Cô, Sở Ân Tình đột nhiên nhớ ra con át chủ bài, nuốt cục tức vào bụng cô lấy điện thoại ra đắc ý nói, tôi còn tưởng rằng Hạ cô nương có thể thích những lão già kia đó, Lỗi thiếu gia dù sao cũng là kim quy, nhưng cô lại nói là hoa rách sao? Hạ Chi Tâm không hiểu những ẩn ý mà cô ta nói, hỏi lại, lão già. Sở Ân Tình càng nhếch mép mạnh hơn. Hạ Chi Tâm rốt cuộc cô có bao nhiêu kim chủ vậy? Cô ta vừa nói vừa vô điện thoại ra trước mặt cô, bên trong là ảnh Hạ Chi Tâm đang ôm một ông già. Bài viết rất hot với 2.356 bình luận, 1.900 lượt cảm xúc và 6.957 lượt share. Hạ Chi Tâm lần này phải giải thích như thế nào đây? Chỉ muốn hỏi các người còn định tẩy trắng cho Hạ Chi Tâm thế nào đây? Đừng nói với tôi đây là ba cô ta đấy nhé. Ba nào cũng là ba mà, ba nuôi cũng là ba. Hạ tiểu thư biết chơi thật đó. Hạ tiểu thư, cái gì mà thiên kim đại tiểu thư tài phiệt chứ? Cười chết tôi rồi. Đám chó này đừng có sỉ nhục 4 chữ thiên kim tài phiệt được không vậy? Cô có thể giải thích chút không? Sao lại là ông già này? Hạ Cẩu bị gì vậy? Tam quan hỏng hết rồi sao? Cô có thể giải thích chút không? Dưới tấm ảnh Hạ Chi Tâm cùng người lạ nọ giơ tay hi mỉm cười vào màn hình, một người nọ chứng minh thư. Trước kia đám Hạ Cẩu này còn ăn vạ tập đoàn Hạ thị nữa, Hạ thị xui xẻo chết rồi. Sở Ân Tình gương mặt bình thản, trông có vẻ rất hài lòng lướt từng chứng minh thư chửi bới Hạ Chi Tâm hỏi, xếp hạng thường ngày của cô cao như thế, rốt cuộc là có mấy kim chủ đứng sau hả? Hỏi xong cô ta rất hài lòng mỉm cười, tự tin rằng bản thân lần này sẽ dìm chết Hạ Chi Tâm. Hạ Chi Tâm đối với loại chuyện này một chút hoảng sợ cũng không có, chỉ khẽ thở dài. Trong khi đó Lê Thù khổ sở giải thích dưới ánh mắt như muốn giết người của Yến Tu, không phải tôi, thật sự không phải tôi. Hạ Chi Tâm mỉm cười bình thản đáp, thật không ngờ lại chụp lén tôi đẹp như vậy đó, tôi tự xưng bản thân một câu Tô Đắc Kỷ đương thời, một trong tứ đại mỹ nhân họa quốc, cũng không quá đáng chứ. Tiểu thư khiêm tốn rồi. Lê Thù trước mặt nhiều người lại bắt đầu vào vai, trông như đang lo cho Hạ Chi Tâm nhưng thật ra là lo cho cái mạng nhỏ của cô ta thì có. Tình Tình, ít nói lại mấy câu đi, đừng làm liên lụy đến cả tôi vậy chứ. Sở Ân Tình vẫn không biết sợ, mặc kệ mọi lời khuyên nhủ, cô ta hét lên, cách ngụy biện đó sao? Người trong ekip thấy không ổn cũng tiến đến ngăn cản cô ta. Sở Ân Tình, livestream đã kết thúc rồi, cô mau về nghỉ ngơi đi, làm ơn đó đã tiểu thư, đừng có gây chuyện nữa, chương trình của tôi đã đủ trắc trở lắm rồi. Tôi giải thích sao? Hạ Chi Tâm dửng dưng hỏi lại. Yến Tu hiểu ý đưa điện thoại cho cô. Sở Ân Tình đột nhiên lạnh sống lưng, khí thế ban nãy cũng giảm 9 phần. Hạ Chi Tâm bắt đầu soạn bài giải thích, đừng ngủ nữa, dậy và làm việc đi. A còng chủ tịch Trần Lập Thanh hiệp hội Thái Cực Quyền, A còng công phu gấu mèo Ninh Duy, A còng bác sĩ Lý Tùng Hàn, A còng kỷ lục kỳ thủ cờ vua, A còng tử sự tại tuyến toán mệnh, A còng hướng triều sinh đang vẽ. Bài viết vừa đăng đã có trăm lượt tương tác. Tình huống gì đây? Trực tiếp tự hủy kim chủ luôn sao? Mấy người này chắc không phải mấy lão già kim chủ của cô ta đâu nhỉ? Được nha, tôi phải nói là rất được luôn. Hạ Chi Tâm có phải bị điên rồi không? Cô ta chết cũng muốn mang theo kim chủ chết cùng à? Kim chủ, cả đời này tôi cũng chưa từng xui xẻo như vậy. Không được rồi, tôi thật sự cười chết rồi. Hạ Cẩu, đúng là chỉ có cô mới vậy thôi. Sở Ân Tình bị tình huống này dọa sợ. Đây là ngoài dự tính của cô ta, dù vậy cô ta nhất quyết không chịu thua. Cô thật sự cho rằng chúng tôi dễ bị lừa vậy sao? Những bậc thầy này căn bản không thèm để ý đến cô đâu. Lê Thù kéo tay ta lại khuyên ngăn, đừng nói nữa, chẳng phải giữa các tuyển thủ thì nên hòa khí với nhau sao? Hạ Chi Tâm đứng dậy, Yến Tu bên cạnh liền khoác vest lên người cô. Hạ Chi Tâm có vẻ tức giận rồi. Yến Tu nói, cô vẫn giống như nhau lần trước vậy, sốt ruột vậy sao? Hạ Chi Tâm bật cười, có thể là do bài học từ cái tát vào mặt lần trước vẫn chưa được rút ra đủ chăng? Cả Sở Ân Tình lẫn Lê Thù đều ngơ người. Thôi vậy, cô ta chết thì chết, đừng liên lụy đến mình là được. Tôi không thể cứ hết lần này đến lần khác đều giúp cô mãi như vậy được. Điện thoại vang lên thông báo, bây giờ cô xem lại đi chứ. Sở Ân Tình nhìn vào màn hình, nghiến răng, không thể nào. Chủ tịch Trần Lập Thanh hiệp hội Thái Cực Quyền, Tâm Tâm Sơn đại vương không phải chứ thưa sơ. Tôi ăn cơm cùng học trò cũng bị hắc nữa sao? Một lão già nhiều tuổi không thể ăn cơm với thanh niên trẻ tuổi được hả? Tâm Tâm ngoan giàu như thế, làm gì có ai có đủ tư cách làm kim chủ của con bé? Sư nương của con bảo con chiều nay đến ăn cơm đó. A còng Tâm Tâm Sơn đại vương, đến nhanh nha. Thuận nói luôn, hình một là tôi đó, chụp không tồi, lần sau đừng chụp nữa. Bác sĩ Lý Tùng Hàn, A còng Tâm Tâm Sơn đại vương, hình thứ 2 trên Weibo là tôi. Nếu không tin có thể tận mắt đến bệnh viện số 1 Giang Thành xem nhé. Công phu gấu mèo Ninh Duy, ai chụp vậy? Hình 3 sao lại chụp eo tôi to vậy chứ? Kỷ lục kỳ thủ cờ vua, hình 5 là tôi, không biết thì đến đấu trận cờ vua đi là biết. Hướng Triều Sinh đang vẽ, hình 6, tự chụp bằng chứng đây. Trong ảnh là một người đàn ông lớn tuổi đang vẽ bằng cọ. Tranh thật sự rất đẹp, Tử Tử tại tiến toán mệnh, người còn lại là tôi. Quảng cáo luôn này, mọi người muốn gì cũng có thể đến với tôi, tự chứng minh đây nhé. Hạ Chi Tâm nhìn vào màn hình điện thoại nhàn nhạt nói, trước mắt những vị này đều là thầy của tôi, là kiểu nhìn tôi mà trưởng thành. Yến Tu bên cạnh lấy điện thoại gọi cho ai đó. Sở Ân Tình bị dồn vào thế bí, hét to, không thể nào. Hạ Chi Tâm giọng điệu mỉa mai, hỏi cô ta, tại sao lại không thể chứ? Sở Ân Tình trước ánh mắt phán xét của mọi người, tuy run rẩy nhưng vẫn mạnh miệng, những người đó đều là thiên tài, mà cô lại chỉ là một hot girl. Giả vờ gì hả? Sao cô có thể chỉ dựa vào bản thân được chứ? Hạ Chi Tâm gật đầu cười nhạt, được rồi, tôi quả thật không dựa vào bản thân, tôi thật sự có kim chủ đó. Vừa nghe xong Yến Tu liền sùi bọt mép ngất xỉu.
Người bên cạnh hoảng loạn mém chút nữa là tiết lộ thân phận của anh ra. Bệ, Yến quản gia. Hạ Chi Tâm ngáp một cái, chính là ba ruột của tôi, ông ấy có tiền. Yến Tu vẫn chưa hoàn hồn sau trận vừa rồi, phó mặc cho trợ lý, anh trợ lý tội nghiệp phải dùng hết sức bình sinh giữ cả hai đứng yên. Sở Ân Tình trước câu nói của Hạ Chi Tâm liền tái mặt, cô đang đùa tôi sao? Hạ Chi Tâm bình thản đáp, tôi nói thật. Tôi đùa cô làm gì? Vậy cô nói xem tiền tôi là từ trên trời rơi xuống hả? Đúng lúc này, mấy người đàn ông lạ mặt xông vào. Sở Ân Tình có đây không? Sở Ân Tình giơ tay lên, người kia liền lấy thẻ cảnh sát ra giơ lên trước mặt cô ta. Cô bị nghi ngờ quay phim trái phép và phát tán video tục tĩu, đồng thời sử dụng công nghệ thay đổi khuôn mặt ai. Tay Sở Ân Tình bỗng chốc được đeo vòng sắt, đồng thời bịa đặt tin đồn làm tổn hại danh tiếng và hình ảnh của Hạ Chi Tâm và các hành vi phạm tội khác. Cô gây ra ảnh hưởng xã hội nghiêm trọng đối với internet và xã hội. Cô sẽ bị giam giữ hành chính. Sở Ân Tình bị dẫn đi, cô ta hoảng sợ không ngừng la hét. Chuyện này, Hạ Chi Tâm kinh ngạc, nhất thời bất động với cảnh tượng trước mắt. Tiếng xì xào vang lên, những bức ảnh trên Weibo nói rằng có người chống lưng cho Hạ Chi Tâm, và những video nhỏ được phát hành kia cũng là do Sở Ân Tình tung ra sao? Nhìn cô ta trông có vẻ lương thiện như vậy, thật không ngờ lại tàn nhẫn như vậy. Nghi án quay lén và phát tán, tại sao vẫn còn chụp được chứ? Hạ Chi Tâm cười, khen ngợi quản gia bên cạnh, quả là cánh tay đắc lực của cô, làm không tồi. Cảm ơn. Yến Tu bên ngoài điềm đạm xem như không có gì, nội tâm lại kích động tột độ. Đạo diễn đứng một bên nước mắt ngắn nước mắt dài, than thở, hu, tiết mục của tôi vừa mới có chút thành tích, sao mới đó đã có tuyển thủ phạm pháp bị dẫn đi rồi thế này? Mọi người vây lại an ủi ông ta, tiếng nói đều đều của Hạ Chi Tâm thu hút mọi sự chú ý. Yên tâm đi, cô lướt qua đám đông đang nhốn nháo, tôi sẽ thay anh giành lại lưu lượng của cô ta. Đạo diễn nghe xong mắt long lên rực rỡ, như một cái máy liên tục cúi đầu cảm ơn. Hạ tiểu thư, cô nói vậy là tôi yên tâm rồi, cô đi đường chú ý an toàn nhé. Phía bên ngoài, Hạ Chi Tâm ngồi trong xe, Yến Tu đang nói chuyện gì đó với một người đàn ông lạ mặt. Người đàn ông tóc nâu có ria mép nhẹ nhàng nói, tôi đã đưa con trai đến châu Phi rồi, ít nhất nó sẽ phải ở đó nửa năm, sẽ không làm phiền Hạ tiểu thư nữa đâu. Ở núi Kilimanjaro ở Tanzania, con trai ông đu cây gào khóc gọi tên Hạ Chi Tâm, phía trước là một con tê giác to đùng đang đợi sẵn. Tâm Tâm à? Hu. Yến Tu hơi nghiêng nghiêng đầu nói, ông làm tốt lắm. Vậy ngài xem, mảnh đất của Hạ gia ở phía bắc thành phố, nếu Hoắc gia đã muốn, dù sao mảnh đất này đối với tập đoàn gạ cũng không có lợi gì, ngài cứ yên tâm đấu giá đi. Cảm ơn, Tư hầu có thể ở châu Phi 2 năm. Cậu cứ yên tâm đi, đồng tiền thật đáng sợ, một người cha lại có thể nghe theo sự sắp đặt của người lạ đưa con trai ra tận châu Phi chỉ vì tiền sao? Hạ Chi Tâm bên trong nhìn ra thấy cả hai đang cười nói vui vẻ, lòng chợt có chút gì đó khó tả. Cuối cùng Yến Tu cũng quay lại, Hạ Chi Tâm ngồi trong xe hỏi, anh không phải là quản gia của riêng tôi rồi đó chứ, sao lại còn thay anh ba tôi bàn chuyện làm ăn nữa vậy? Yến Tu bên ngoài đáp, đây là chuyên ngành phù hợp với mức lương cao của tôi. Má Hạ Chi Tâm có chút ửng đỏ, cô gãi gãi má ngượng ngùng hỏi, anh bàn chuyện gì thế, kia là ai? Yến Tu mở cửa xe bước vào, anh ngồi vào ghế lái, tôi không biết, chỉ thay tên thiếu gia chuyển giao đồ mà thôi. Hạ Chi Tâm nhìn theo từng hành động của anh, một chút cũng không rời. Cô đáp, ồ, nhưng vừa nãy tôi thấy anh tay không mà. Yến Tu nhất thời cứng miệng, phía bên ngoại người của anh núp sẵn trong bụi cây nhắc bài, suy nghĩ của việc chuyển đồ. Chuyển đến Tam thiếu một nụ hôn, chuyển đến Tam thiếu một chiếc bật lửa, tôi khôn hiểu, tôi nghe không hiểu. Hạ Chi Tâm thấy Yến Tu như vậy bỗng chốc bật cười. Xe của Hạ Chi Tâm đang chạy bon bon trên đường bỗng dưng thắng gấp lại, âm thanh nghe thật chói tai, thật may người ngồi bên trong không sao cả. Một chiếc xe hơi khác màu trắng đột nhiên chạy lên ngang với xe của cô, vậy mà lại là Lục Bạc Quy. Trái đất này tròn thật, như vậy mà cũng gặp nhau sao? Hắn ta tức giận nhìn chăm chăm vào Hạ Chi Tâm phía bên kia xe, lòng nổi sóng lớn. Người phụ nữ này thật không biết điều, tại sao khi cười với một người đàn ông khác thì ngọt ngào đến như vậy, nhưng với mình thì chưa bao giờ như vậy. Ánh mắt hắn ta sắc bén, đăm chiêu suy nghĩ. Hình ảnh Hạ Chi Tâm cùng anh ta ngày trước bỗng hiện về. Không đúng, lúc trước khi nào cô ấy cũng cười với mình ngọt ngào như vậy. Lòng hắn ta dâng lên cảm xúc khó tả, thật ngọt ngào, thật nhớ. Hạ Chi Tâm và Yến Tu không hẹn mà cùng nhau xoay đầu sang nhìn chiếc xe bên cạnh, phát hiện ra người kia, cả hai cùng lúc thốt lời chê bai, xui xẻo. Hạ Chi Tâm lập tức đeo bịt mắt vào, Yến Tu cũng ra lệnh cho tài xế bên cạnh, mau lái xe đi, cô chủ cần phải ngủ một giấc làm đẹp đó. Phương trình cấp 1, quán quân, Á quân thế giới WRC. Xe của Hạ Chi Tâm bỗng chốc lao vụt lên bỏ lại Lục Bạc Quy. Hắn ta cùng tài xế kinh ngạc há hốc mồm, quán quân vua đua xe thế giới, quý quân marathon, quý quân sức nhẫn nại 24 giờ. Lục Bạc Quy vậy mà vẫn mặt dày bám sát xe của Hạ Chi Tâm. Anh ta hét lên, ông nội nhập viện rồi, ông ấy nhớ em rồi. Đến trước cửa bệnh viện, Lục Bạc Quy không nhịn được mà nôn thốc nôn tháo. Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu đi trước không quan tâm đến hắn, tài xế phía sau thì bận tâm sự mỏng với đồng nghiệp bỏ mặc sếp, kỹ thuật không bằng người. Khâm phục, cảm ơn nhé. Trong phòng bệnh, ông nội của Hạ Chi Tâm tuy đã lớn tuổi nhưng vẫn chơi game như thiếu niên 18, âm thanh double kill, pentaskill, killing spree vang lên liên tục. Cô y tá cũng bó tay với cảnh tượng này. Hạ Chi Tâm cầm bó hoa lớn bước vào, ông vừa nhìn thấy liền vui vẻ, Tâm Tâm, đến rồi à? Hạ Chi Tâm cười, ông nội, cháu đến thăm ông đây. Yến Tu nhìn ông không khỏi thắc mắc, chẳng phải nói là bị bệnh rồi sao? Vừa nghe thấy thế ông liền giả bộ ốm yếu, khụ, bệnh của ông tái phát rồi, ông chỉ muốn gặp Tâm Tâm một lần thôi. Tại sao ngay cả chuyện này mà cháu cũng khụ, không làm được vậy, khụ. Lục Bạc Quy cũng đến là 3 chấm với cảnh tượng này, không cần thiết phải giải thích với anh,
hắn đã nói dối để dụ Hạ Chi Tâm đến chăng? Hạ Chi Tâm đi qua cho ông ngồi lên giường, ông nhìn Yến Tu, hỏi, người này, đây là bạn trai mới của cháu sao? Ông chụp lấy tay Hạ Chi Tâm, đôi mắt lấp lánh nắm chặt tay cháu gái. Yến Tu và Lục Bạc Quy không hẹn mà gặp, đưa ánh mắt yêu thương nhìn nhau. Hạ Chi Tâm dù biết ông đang hiểu lầm nhưng vẫn cố ý để chọc tức Lục Bạc Quy. Ông nội cảm thấy anh ấy như thế nào? Ông gật đầu hài lòng, ngoại hình thì rất xứng đôi, điều quan trọng là trạng thái của cháu trông có vẻ tốt hơn trước đây rồi, xem ra là sau khi ly hôn với A Bạc, đúng thật là cháu đã sống rất tốt, một cô vợ tốt giống như cháu thế mà nó lại không biết trân trọng. Đúng là tạo nghiệp mà. Yến Tu được đà dậm thêm, làm sao mà cơ hội có thể để lại cho người không biết trân trọng chứ? Ông vui vẻ tán thành, nói đúng lắm, cháu ngoan, qua đây, cháu nhất định phải đối xử với Tâm Tâm thật tốt, đừng không biết trân trọng giống như Lục Bạc Quy. Không đưa tay của Hạ Chi Tâm và Yến Tu chạm vào nhau, sau hôm nay tôi nghĩ nam chính sẽ không bao giờ rửa tay nữa, rồi sẽ có một ngày nó sẽ hối hận. Đến lúc đó ông nội sẽ thả pháo hoa chúc mừng nó vì đáng đời. Cả ba người hạnh phúc nhìn nhau, ánh hào quang phủ khắp nơi, trái ngược với cảnh tượng đẹp đẽ đó. Lục Bạc Quy trầm xuống, ông nội, ông là ông nội ruột của cháu đó. Ông nghe đến đây thì nhăn mày, nếu không phải cháu ruột của ông, cháu còn không có cơ hội để quen biết với bảo bối Tâm Tâm đâu. Ly hôn thì cũng tốt, chuyện người khác bịa đặt bảo bối Tâm Tâm cháu cũng không thể giải quyết được tận gốc. Cháu như vậy thì làm sao có thể bảo vệ được bảo bối Tâm Tâm? Ở một nơi khác, chương trình đang diễn ra sôi nổi, là chương trình của Mật Luyến nữa sao? MC lần này là Tiểu Lạc. Tuần này ông đã mời 22 khách mời nam đến, tuyển thủ sẽ tự do lập nhóm với khách mời nam, hai người một nhóm để hoàn thành nhiệm vụ của tuần này. Vậy bây giờ xin mời khách mời của chúng ta lên sân khấu, chúng ta hãy dùng một tràng pháo tay chào đón họ. Theo tín hiệu của cô, đèn sân khấu nhanh chóng được bật lên, chói sáng cả một vùng. Trên sân khấu quả thật là 22 khách mời nam, tất cả đều rất đẹp trai, tiếng hò reo vang khắp nơi. Đạo diễn Trình: cảm ơn anh vì đã để tôi nhìn thấy nhiều chồng như vậy, tôi chọn số 18, xin hỏi làm thế nào mới có được anh ấy? Chị ơi, em sắp đón đại thọ 10 tuổi rồi, nếu mời đàn ông thì cho em một suất. Tiểu Lạc giơ tay nói to vào micro, tiếp theo đây chúng ta phải tiến hành lập nhóm. Quy tắc lập nhóm cần hai người phải chọn nhau, mời khách mời nam chọn nữ tuyển thủ mà mình muốn làm CP cho tuần này đi, phải là hai người chọn nhau thì mới có thể lập nhóm được nhé. Ánh đèn sân khấu rực rỡ soi chiếu khắp sân khấu, trong số các thí sinh vậy mà có cả Yến Tu lẫn Lục Bạc Quy, chuyện này là sao đây? Yến Tu chỉ cử động nhẹ tay một xíu liền nhận về cơn mưa lời khen, fan girl gào đến khàn cả giọng, đẹp trai quá, đẹp trai quá. Ông xã, Lục Bạc Quy chắc là ganh tị đến mờ con mắt rồi, hắn ta nghiến răng đưa ánh nhìn như muốn giết người nhìn Yến Tu, vừa hay cảnh này lọt vào mắt Hạ Chi Tâm. Cô nhăn mày, họ đang làm gì vậy? Một trong số khán giả vừa ăn vừa hỏi, sao Lục tổng cũng đến tham gia Mật Luyến? Còn cần phải hỏi sao, nhất định là vì để Tú ân ái với nữ thần Vivi. Người bên cạnh trả lời, khán giả qua màn hình cũng bình luận liên tục, xem chán Tú ân ái rồi, muốn xem Hạ tiểu thư. Không ai thấy quản gia của Tâm Tâm còn đẹp trai hơn Lục tổng sao? Lầu trên chỉ là một quản gia sao xứng. Tiểu Lạc cười tươi như hoa nói vào micro, được rồi mọi người, chúng ta cùng công bố kết quả lựa chọn của khách mời nam đầu tiên thôi. Tôi tò mò Lục tổng sẽ chọn ai? Yến Tu giơ giấy lên, là số 8. Tiểu Lạc cũng nói to vào micro, số 8. Hạ Chi Tâm. Lục Bạc Quy cũng giơ giấy lên, vậy mà cũng là số 8. Số 8, số 8, Hạ Chi Tâm. Tiểu Lạc run run giọng nói, hai anh đẹp trai vậy mà. Không, không phải. Những người còn lại lần lượt giơ thẻ lên, có 13 vị khách mời nam đều chọn Hạ tiểu thư. Hạ Chi Tâm như thật như đùa nói, xem ra các người rất có mắt nhìn, thương cho các thí sinh khác không được chọn. Cô ta có gì tốt chứ, không phải chỉ là có vài đồng tiền thối thôi sao? Đám khách mời nam này mù hết rồi sao? Chồng cô ấy là vì muốn có lưu lượng của cô ấy không được lợi gì. Tiểu Lạc đến trước mặt Hạ Chi Tâm, nói, xem ra Hạ tiểu thư rất được hoan nghênh. Bây giờ việc lựa chọn nằm trong tay Hạ tiểu thư, cô muốn chọn khách mời nào để hợp tác? Yến Tu tự tin nói với Lục Bạc Quy bên cạnh, tiểu thư đương nhiên chọn tôi. Lục Bạc Quy cũng không chịu thua đáp, tôi cũng không phải vì cô ta mà tham gia, chỉ là bây giờ chỉ có cô ta thuận mắt. Má Hạ Chi Tâm ửng hồng, cô thẹn thùng ôm mặt nói, không thể chọn hết sao, ngoài Lục tổng ra. Lục Bạc Quy nghe xong tức xì khói. Hạ Chi Tâm, cộng đồng mạng cũng bắt đầu bình luận, Lục tổng làm gì vậy? Rõ ràng anh ấy có thể đợi đến tiết mục hẹn hò rồi tham gia, chọn người khác rồi, đây không phải khiến cho nữ thần Vivi bẽ mặt sao? Tiểu Lạc cười đáp, là không được, Hạ tiểu thư, cô phải chọn một người, từ chối trai đẹp đúng là tạo nghiệt. Cuối cùng Hạ Chi Tâm cũng đưa ra quyết định cuối cùng, chọn anh ấy đi, tôi biết ngay cô ấy sẽ chọn ai mà, chính là Yến Tu. Yến Tu nghe thấy Hạ Chi Tâm chọn mình liền không giấu được ý cười, cùng Tâm Tâm chọn Phi, tôi biết Tâm Tâm sẽ chọn anh ấy mà, anh chàng đẹp trai tóc vàng này chính là trai đẹp trong VCR. Rốt cuộc là gia thế của bà xã Tâm Tâm là gì? Gấp chết tôi rồi, mọi người không tò mò quản gia đó. Sau khi chọn xong, Tiểu Lạc tiếp tục nói, CP đầu tiên đã xác định rồi, vậy những khách mời nam còn lại sẽ tiến hành chọn lại. Sau khi chia cổ phiếu lại, Lục Bạc Quy ăn cám, hắn ta tỏ rõ vẻ khó chịu ra mặt, đúng là xui xẻo, vậy mà lại chung CP với Lê Thù. Tiểu Lạc tươi tắn giải thích, vì Lục tổng không chọn khách mời nữ, Lê Thù lại luôn từ chối sự lựa chọn của khách nam nên hai người cuối cùng sẽ trở thành CP. Nhìn Hạ Chi Tâm đứng bên cạnh người khác, Lục Bạc Quy như ăn nhằm ớt, ruột gan sôi trào, tức giận nhưng không làm gì được, chỉ có thể siết tay thành nắm đấm. Cảnh này vừa vặn bị Lê Thù nhìn thấy. Tiểu Lạc đến bên Hạ Chi Tâm, hỏi, Hạ tiểu thư, cô nghĩ được tuần sau sẽ diễn tiết mục gì chưa?
lần trước thi nhảy rồi thì lần này hát đi, chương trình quay lâu vậy rồi còn chưa nghe Hạ tiểu thư hát lần nào, Hạ tiểu thư có nhã hứng hát 2 câu không? Khán giả phấn khích hò reo không ngừng, Tâm Tâm bảo bối, hát một câu đi, hát một câu đi. Hạ Chi Tâm tuy hơi xấu hổ nhưng cũng đồng ý, được thôi, cô cầm mic chuẩn bị cất tiếng hát, đứt dây rồi sao mà nối được. Ôi trời, trên đời này quả thật không ai hoàn hảo, người ta bảo yêu vào rồi thì người ta hát hơi mình cũng thấy đẹp, quả là không sai. Hạ Chi Tâm cất tiếng hát như đấm vào tay người khác nhưng qua đôi mắt kẻ si tình của Yến Tu thì không khác gì thiên thần. Khán giả nghe xong một câu người thì tái mặt, kẻ thì sủi bọt mép. Tiếng la hét không ngừng, xe cứu hộ, Lê Thủ cũng méo mặt trước tiếng hát này. Lục Bạc Quy che tai lại, lòng thầm cảm ơn, may mà 3 năm nay cô ấy chưa từng hát. Nghe tiếng hét Hạ Chi Tâm tưởng rằng mọi người đang cổ vũ liền có động lực cất cao tiếng hát hơn, Yến Tu phía sau thì đầu nở hoa luôn rồi. Đang lúc cao trào bỗng có một bàn tay chắn miệng cô lại, là Tiểu Lạc, cô gái hai hàng nước mắt chảy dài, cả người run run, "Hạ tiểu thư, 2 câu là đủ rồi." Đầu Hạ Chi Tâm hiện lên dấu chấm hỏi to đùng, Hạ Chi Tâm ngồi quay lưng lại với Yến Tu, người đàn người hát trông vô cùng thân thiết, "Chào mừng đến với livestream của tôi. A Tu, có muốn xem nửa đầu bản nhạc tôi biết không? Có thể thưởng thức tác phẩm của cô chủ. Là vinh hạnh của tôi." Bình luận phía dưới không ngừng khen ngợi, "Thích ăn cơm, xứng đôi quá hả? A Lam Sơn, CP mới đã xuất hiện, bộ bộ, mắt bị mù à, hai người họ có xứng gì đâu. Nha nha, tôi mặc kệ, cầu xin bé Tâm với Yến Tu nhất định phải he." Yến Tu cầm trong tay là tác phẩm của Hạ Chi Tâm đọc không sót một chữ. Nét chữ thật sự rất đẹp, giống như người viết nó vậy. Tôi đã rất háo hức muốn xem bản hoàn chỉnh của bản nhạc rồi. Thích ăn thịt, đây đâu phải chuẩn bị tiết mục đâu, đây là công khai mập mờ trước ống kính mà. Là nam thanh nữ tú yêu nhau mau phát 100 năm cho tôi, bộ bộ đến, Mộ Viên Hoài Anh còn không mau xuất hiện, vợ sắp bị người khác cướp mất rồi. Đồng thời lúc này, Lê Thủ khép nép đứng bên cạnh Lục Bạc Quy nói, "Tổng giám đốc Lục, anh xem buổi biểu diễn tuần sau anh muốn biểu diễn cái gì?" Lục Bạc Quy chăm chú vào tờ giấy trên tay, hoàn toàn không để ý đến sự hiện diện của cô ta. Bình luận cũng bắt đầu cười nhạo Lê Thủ, "Ha ha ha." Tổng giám đốc Lục hoàn toàn không để ý đến em gái Lê, cười chết mất. Tổng giám đốc Lục đang xem cái gì sao vẻ mặt không vui thế kia, giả vờ cái gì? Đều đến tham gia tiết mục rồi còn xây dựng hình tượng tổng tài, ít ra cũng phải lễ phép chút với em gái Lê chứ, không có giáo dục. Tổng giám đốc Lục đang xem livestream của Hạ Cẩu, sao giống như là đang ghen vậy ta? Fan của Hạ Cẩu đừng có tràn sang bên này, ai cũng muốn cọ nhiệt. Hạ Chi Tâm đúng là có chút tiền, nhân phẩm không được cũng xứng được theo đuổi. Lục Bạc Quy bỗng nhiên đứng phắt dậy quay lưng rời đi, chỉ để lại một câu, biểu diễn cô tự mình sắp xếp đi, sao tôi lại ship được nhỉ? Đừng có cái gì cũng ship được không? Tổng giám đốc Lục có vợ sắp cưới rồi đấy, tổng giám đốc Lục là của nữ thần Vivi, ai chả biết. Lê Thủ trước sóng truyền hình liền gượng gạo, cố tỏ ra mình vẫn ổn, không muốn phối hợp thì đừng hại người hại mình. Quán quân công diễn là ai tôi không biết, nhưng tổ hợp của em gái Lê chắc chắn sẽ bị loại. Lục Bạc Quy tập trung làm ăn đi, đến tham gia tiết mục làm gì chứ? Một tuần sau đó, MC lần này là Sở Ấu Vi, cô đứng trên sân khấu vô cùng xinh đẹp cộng với đèn sân khấu lấp lánh trong hệt như nữ thần. Nhóm thứ nhất là cô Hạ. Cô Hạ luôn đem đến bất ngờ cho mọi người, lần này tôi tin chắc rằng cũng không ngoại lệ. Mọi người chắc cũng mong chờ giống tôi nhỉ? Ánh mắt Sở Ấu Vi không giấu được sự mong chờ nói tiếp. Vậy bây giờ xin phép trực tiếp bắt đầu. CP Tâm riêng của tôi đã be rồi sao? Hạ Chi Tâm ngồi kế Yến Tu, trước mặt là một chiếc đàn piano. Hai người cười nói trong rất vui vẻ. Tâm Tâm còn biết chơi đàn piano, đúng là đa tài đa nghệ. Những nốt nhạc đầu tiên dần vang lên. Hạ Cẩu lại bắt đầu giả vờ rồi, làm như bậc thầy piano vậy, giả vờ giả vịt tài năng thì không thấy nhiều, nhưng làm mày thì không ít. Ha ha, Tâm Tâm chúng ta cái gì cũng biết, giỏi quá đi. Yến Tu cùng Hạ Chi Tâm phối hợp với nhau, âm thanh êm tai như đến từ thiên đàng. Tất cả khán giả đều bị chinh phục trước bản hòa tấu của cả hai. Những lời khen ngợi dành cho cả hai cứ vang lên không ngớt. A, bé Tâm sao cái gì cũng biết vậy, mong chờ, tôi mặc kệ. Bé Tâm là tài năng, không chấp nhận phản bác. A, Hạ Cẩu à, sao không đem tôi đi cùng? Chỉ có vậy thôi à, tôi mới không thèm bị cảm động đâu. Bé Tâm, mẹ yêu con, mẹ đánh giá cao con, các bạn chuẩn bị kỹ càng vote cho bé Tâm chúng ta nhất định phải đứng nhất. Tất cả khán giả đều bị tiếng nhạc làm cho rơi nước mắt cả rồi. Wow, hay quá. Tiết mục kết thúc cả hai cúi đầu chào khán giả nhận lại cơn mưa lời khen. Cảm động quá cô Hạ, mặc dù chúng ta lần đầu biểu diễn nhưng lần đầu của các cô đúng là tuyệt vời, nhớ lại mối tình đầu của tôi, không thở được. Khán giả phía dưới liên tục gào thét. Sở Ấu Vi nước mắt ngắn nước mắt dài bước lại, hu. Bé Tâm đã trải qua những gì, đỉnh toàn tập, lại còn đầy cảm xúc. Bé Tâm đỉnh, vốt. Khúc nhạc này mặc dù không có lời bài hát, nhưng mình lại nghe hiểu, vốt. Tôi biết, đây là yêu mà không có được. Cuối cùng Tâm lặng như nước, cảm giác nhìn thấy hồng trần. Bên phía của Lục Bạc Quy ai cũng rưng nước mắt, đến cả hắn ta cũng không ngoại lệ. Cô Hạ đúng là giỏi, một khúc nhạc thôi liền kể được một câu chuyện xuất sắc như vậy. Cô gái tóc cam vừa nói vừa đưa tay lau nước mắt, chàng trai bên trái Lục Bạc Quy cũng cầm găng tay lau đi từng giọt nước mắt đang lan dài. Lục Bạc Quy mím môi rưng hỏi, cô nghe ra câu chuyện gì rồi? Người kia liền đáp, một cô thiếu nữ mới biết yêu, dũng cảm theo đuổi tình yêu của mình, cuối cùng cũng kết hôn nhưng chồng cô ấy đối xử với cô ấy rất lạnh nhạt. Cô ấy cảm thấy rất mơ hồ, luôn luôn bất an, trong lòng đang gào thét. Vừa mới nghe cô nàng nói xong người đàn ông mặc sơ mi trắng liền hét lên, cô bớt ăn nói lung tung. Cô nàng giật mình ngậm miệng lại, Bạc Lục Quy đen mặt run giọng. Để cô ta nói tiếp, cô ấy cảm thấy tuyệt vọng và đau khổ, nhưng cô ấy vẫn rất yêu anh ta,
Cô nàng vừa được cho phép liền tung ra một trang đầu hiện lên hình ảnh của Juliet. Đừng rời xa anh, Juliet, cho nên rơi vào đau khổ và bất lực. Cô ấy nói nhiều như vậy nhưng lọt vào tai Lục Bạc Quy chỉ có 8 chữ. Nhưng cô ấy vẫn rất yêu anh ta, cũng may 3 năm sau, tên cặn bã kia ép cô ấy ly hôn, cô ấy nhìn thấu hồng trần, buông bỏ tất cả, từ bỏ tất cả. Cô nàng công chúa kiên dè nói một mạch, người đàn ông mặc áo sơ mi mặc ngày càng tái. Cô nghe ra kể câu chuyện này ở chỗ nào? Lục Bạc Quy nghe phân tích mà mắt rưng rưng, nghe đến đoạn buông bỏ tất cả hắn ta bật dậy, cô nói, cô ấy đã buông bỏ tất cả sao? Dưới bầu trời đêm lấp lánh ánh sao, sân khấu của Mật Luyến tỏa sáng đầy rực rỡ, phía dưới khán đài là hàng nghìn khán giả đang gào thét. Bên trên sân khấu là Lục Bạc Quy và Lê Thù, bọn họ đang định khiêu vũ thì phải, có lẽ do không có sự chuẩn bị trước mà cả hai phối hợp không được tốt lắm, nếu không nói là rất tệ. Này là đang biểu diễn tiểu phẩm sao? Cười chết mất, Lục tổng diễn mà mặt không vui, có chút trái ngược. Lê Thù thật thảm, bị phân vào nhóm của Lục Bạc Quy, khán giả xem màn biểu diễn này cũng đơ người luôn rồi, thật là tụt cảm xúc. Tiết mục kết thúc trong sự ngượng ngùng của Lê Thù, cô cúi chào khán giả, Lục Bạc Quy một câu chào cũng không có liền xoay người rời đi, bình luận cười nhạo cũng không ít. Ha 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 ha, cười đến phát tài rồi, đừng nói, cũng khá đó chứ, nữ thần Vi Vi quản vị hôn phu đi. Sở Ấu Vi ngượng ngùng bước ra chưởng ngượng, Lục tổng nhảy quá xa cách như anh ấy có chuẩn bị, mọi người khoan dung, lượng thứ cho. Nữ thần Vi Vi, cô thiên vị quá, tính tình quá tốt, nếu vị hôn phu của mình cùng người đáng ghét CP mình sẽ cãi nhau với anh ta một trận. Mặt Lục tổng đẹp là được rồi, đúng vậy, hiệu quả của chương trình rất tốt. Tại phòng riêng, Lục Bạc Quy bước vào liền được trợ lý đón, anh ta đưa ra một cái điện thoại, ý bảo mời ngài xem. Lục tổng. Lục Bạc Quy cầm điện thoại, nhìn vào màn hình liền thấy Hạ Chi Tâm đang thân thiết cùng người khác, nào là cười nói vui vẻ, ngoài ra còn phối hợp biểu diễn rất tốt, trái nghĩa với ai kia. Sẵn cơn bực tức trong lòng Lục Bạc Quy phát hỏa, đúng lúc thông báo điện thoại vang lên làm hắn ta thoáng giật mình. Tiêu Bắc Khiêm, Lục tổng, bây giờ đang có rất nhiều trạm fan CP Hạ Yến trên mạng, fan Tâm Đình đứng sau, fan Chi Ngọc cũng không ít, xin hỏi là chồng cũ của Hạ Chi Tâm và muốn ai làm cha kế của con ngài? Lục Bạc Quy được thêm một fan sốc tận óc, mặt anh ta cũng hầm hầm đen lại, tôi sẽ phục hôn với Hạ Chi Tâm, nhưng tôi thấy cô ấy đã không còn hứng thú với ngài lâu rồi. Bây giờ cô ta chỉ đang giận tôi thôi. Vậy sao? Tôi thấy ngài đã đăng ký chương trình rồi, lẽ nào đang theo đuổi cô ta sao? Tuần trước cô ta còn đến thăm ông nội, chúng tôi sắp làm giấy kết hôn rồi, vậy chúc ngài may mắn, nắm chặt chút nếu muộn con trai ngài phải gọi người khác là cha đó. Lục Bạc Quy đọc đến đây tức giận ném điện thoại đi, trợ lý chụp không kịp và thế là chiếc điện thoại đó rơi xuống đất, ngay mũi giày của người khác, đúng là giận cá chém thớt. Trùng hợp thay lời Sở Ấu Vi, cô cầm điện thoại lên xem qua, sao vậy Bạc Quy, tức giận như vậy sao? Trợ lý bên cạnh nhìn hành động của Sở Ấu Vi liền nói, Sở tiểu thư đưa cho tôi đi. Sở Ấu Vi vừa cười vừa nói, mắt vẫn dán vào điện thoại, đến nhóm tiếp theo biểu diễn rồi. Tôi nghỉ chút. Hả? Nụ cười trên môi cô chợt tắt, hình như là nhận ra gì đó. Có gì mà nhìn chứ? Lục Bạc Quy bước đến cướp điện thoại lại, khó chịu nói. Trợ lý bên cạnh xanh mặt nhắc nhở, Lục tổng, tin nhắn vừa rồi của anh. Sở Ấu Vi đột nhiên thay đổi sắc mặt, ánh mắt ánh lên tia giận dữ. Lục Bạc Quy không để ý đến sự thay đổi của Sở Ấu Vi, ngang nhiên lướt qua cô, đưa điện thoại cho trợ lý, nói, hôm nay dẫn em đi ăn nhà hàng tuần trước em bảo anh đã đặt chỗ rồi, không cần nữa. Sở Ấu Vi dứt khoát trả lời. Lục Bạc Quy khó hiểu quay lại nhìn cô, sao vậy, không phải tối qua em nó rất muốn ăn sao? Sở Ấu Vi lúc này mới ngước mặt lên, nước mắt lưng tròng nói, Bạc Quy, chúng ta chia tay đi. Cả Lục Bạc Quy lẫn trợ lý đều bất ngờ trước lời đề nghị này. Lục Bạc Quy không tin hỏi lại, em nghiêm túc? Sở Ấu Vi nhăn mày, đúng, em nghiêm túc. Cô siết chặt tay thành nắm đấm, cuối cùng là vung tay tát cho tên cha nam ngã lăn ra sàn. Đúng, nghiêm túc. Lục Bạc Quy bị đánh không rõ lý do, ngã xuống sàn nhà, trách cứ Sở Ấu Vi, nếu cô hối hận thì không còn đường nào để quay lại đâu. Trợ lý cuối cùng cũng hoàn hồn vội vàng chạy đến. Lục tổng anh không sao chứ ạ? Sở Ấu Vi lật mặt, bộ dáng yếu đuối lúc nãy biến mất hoàn toàn, thay vào đó là một thiếu nữ mạnh mẽ không sợ trời đất. Tôi thoát khỏi Trang làm thì hối hận cái gì chứ? Thì ra trong bài hát mà Hạ tiểu thư viết tên Trang Nam đã lạnh nhạt với cô ấy và ép cô ấy ly hôn chính là anh. Trợ lý nghe xong cũng 3 chấm, rõ chỉ là một bài nhạc không lời, làm thế nào mà ai cũng hiểu vậy, rốt cuộc làm thế nào mà mọi người nghe ra được lời bài hát nó biết như thế vậy? Sở Ấu Vi tối mặt, giọng cũng hạ xuống vài bậc, nếu anh yêu cô Hạ tại sao phải làm tổn thương cô ấy chứ? Sở Ấu Vi lại đột nhiên hét lên rồi đá vào giữa hai chân của Lục Bạc Quy. Nếu anh muốn tái hôn với cô Hạ, tại sao vẫn đến đây tán tỉnh tôi? Lục Bạc Quy vì sự thay đổi thất thường của cô mà không kịp trở tay, hứng chọn cú đá chết người. Trứng vỡ rồi, hết rồi. Lục Bạc Quy đau đến xanh mặt, hồn cũng lìa khỏi xác. Cô, trợ lý bên cạnh bị dọa đến mức khóc lóc. Lục tổng, tôi sẽ liên lạc với bác sĩ cho anh ngay lập tức. Sở Ấu Vi cũng thật tuyệt tình, chỉ vừa chia tay vài phút trước mà bây giờ một chút quan tâm đến người cũ cũng không có. Cô lạnh lùng quay đi, tôi sẽ chuyển tiền thuốc thang vào tài khoản cho anh, muốn khởi kiện thì mời anh. Đau đến mất mật rồi mà hắn ta vẫn dáng đáp lại, đồ phụ nữ không biết tốt xấu. Lục Bạc Quy ôm lấy trứng đã vỡ nát của mình co ro trong lòng trợ lý, chắc là đau lắm. Hắn ta nước mắt lưng tròng hỏi, tôi là cha nam thật sao? Trợ lý đáp không chút do dự, vâng, còn là đại cha nam xấu xa siêu cấp, vô địch trên vũ trụ này nữa cơ. Mấy lời này chỉ dám nói trong lòng thôi, nói thành tiếng sẽ thành kẻ thất nghiệp mất. Tại địa điểm quay của Mật Luyến, Tiểu Lạc đứng trước ống kính nói, một tuần không gặp, các bạn khán giả có nhớ tôi không? Vẫn muốn biết khách mời nam và nữ sẽ chọn gặp như thế nào? Nhớ rồi.
Tiểu Lạc đáng yêu thật, đến đây vì Tâm Tâm, người ở phía trước xui xẻo thật, cô ta cũng không cho bạn tiền. Tôi cũng không lãng phí thời gian của mọi người nữa, kỳ đầu tiên của chương trình mật luyến, bây giờ xin được phép bắt đầu. Vừa dứt câu, âm thanh xẹt xẹt của máy móc vang lên. Chủ đề của kỳ này, hỏi Phật, nhiệm vụ của kỳ này, khách mời nam và nữ lập nhóm tùy ý, theo như gợi ý của manh mối, tu sửa tượng Phật. Phần thưởng của nhiệm vụ: thành viên hoàn thành nhiệm vụ trong thời gian ngắn nhất sẽ nhận được các phần thưởng sau: 1. 2 chiếc xe đi du lịch ở Tam Á. 2. Nữ chính số 1 trong một bộ phim truyền hình cấp A+. Thời gian nhiệm vụ 5 ngày. Đạo diễn Tịnh mát tay thật, vẫn là mật luyến biết cách chơi. Hình thức này, mật luyến để cho nam nữ chính tiếp xúc, tìm hiểu nhau trong khi làm nhiệm vụ, cách này đúng là không tệ. Vi cố lên, yêu đương cho thật tốt, làm nhiệm vụ cho thật tốt, xông lên. Tiểu Lạc lại nói tiếp, bây giờ xin mời khách mời nữ rút thăm thẻ nhiệm vụ nào theo như gợi ý trên thẻ, tiến hành đến lập nhóm cùng với khách mời nam. Không có ai tò mò bài hát trước đó của Tâm Tâm. Đúng đó, tôi thương xót cho cô ấy quá, cha nam đáng chết, các chị em tỉnh táo lên nào. Đừng tin đàn ông, Tâm Tâm và Vi hợp nhau thật, ít đi, Vi là của Lục tổng. Đừng hít ké phêm, thí sinh tham gia bốc trúng thăm gì đó, thấy cô nàng há hốc cả mồm. Châu, phía sau là Hạ Chi Tâm cùng Sở Ấu Vi đang thì thầm to nhỏ chuyện gì đó, cảnh này vừa hay lọt vào mắt Lê Thủ. Không nghe thấy bọn họ nói gì cả, bỗng dưng lúc này người của chương trình mang một chiếc hộp đi đến nói với Hạ Chi Tâm, cô là nhân khí biểu diễn số 1, có thể ưu tiên chọn trước. Hạ Chi Tâm nghe vậy liền bốc một phiếu. Sau khi đã bốc thăm xong, Tiểu Lạc tiếp tục dẫn chương trình, tiếp theo xin mời khách mời nữ của chúng ra dũng cảm xuất phát đi tìm tình yêu. Hạ Chi Tâm mỉm cười rất tươi nhìn vào phiếu của mình, thu hút sự chú ý của Sở Ấu Vi kế bên. Kết quả như sau: Hạ Chi Tâm vé xe lửa, Sở Ấu Vi du thuyền. Tâm cô có từng đi xe lửa chưa, có ổn không đó? Sở Ấu Vi đưa ánh mắt lo lắng nhìn Hạ Chi Tâm hỏi. Đẩy thuyền thôi nào, tôi bị bầu không khí ngọt ngào này làm cho say rồi. Tại sao Tâm và Vi lại có độ CP đến thế chứ? Hạ Chi Tâm đáp, không sao, chuyện gì cũng có lần đầu tiên, đừng lo cho tôi. Tiếp theo xin mời mọi người đón xem nhật ký đi xe lửa. Tôi nghĩ là chút nữa đến trạm xe lửa, cô ấy sẽ tỏ thái độ rồi nghỉ quay. Đồng ý với ý kiến trên, mấy đại tiểu thư này khó chịu lắm. Tôi nghĩ là đại tiểu thư còn không biết trạm xe lửa ở đây. Kít, một chiếc xe hơi đen đắt tiền chạy đến, chắc chắn là xe của Hạ Chi Tâm rồi. Đại tiểu thư có thể đến trạm xe lửa trong vòng nửa tiếng. Từ trên xe một cô hầu và một vệ sĩ bước xuống, đi đến phía của Hạ Chi Tâm. Vậy thì xuất phát thôi. Hạ Chi Tâm nghe vậy thì cười nhẹ, bước về phía xe của mình, chuẩn bị cho chuyến đi. Nơi đây đất chật người đông, đi lại rất khó khăn. Hạ Chi Tâm né hết người này đến người kia nhưng vẫn không được, làm phiền tránh đường một chút. Cảm ơn, vậy mà vẫn bị kẹt. Đường là đại tiểu thư Hạ thị, cô chưa từng chịu khổ như vậy, lần đầu tiên Tâm Bảo thẫn thờ như vậy. Trong Tâm Bảo có vẻ ngoan thật, một đại tiểu thư thế này, thế mà lại không nổi nóng trong tình huống như vậy. Ha, cười bể bụng mất. Hiệu ứng của chương trình bùng nổ rồi, tôi dám đặt cược, cô ấy sắp phát điên rồi, giỏi giả vờ thật, có được vài đồng tiền thì ghê gớm lắm à. Một nữ hầu nhìn Hạ Chi Tâm chật vật trong biển người như vậy liền ôm cuộc khóc sướt mướt. Cô chủ chưa bao giờ chịu khổ thế này cả. Cô chủ, người bên cạnh liền an ủi cô ta, được rồi mà, đã trải qua loại chồng trước đó rồi, cảnh khổ này có là gì đâu chứ. Một người đàn ông vô tình va trúng cô liền quay lại xin lỗi. Xin lỗi em gái nhé. Hạ Chi Tâm không chút tức giận, cười nhẹ rồi nói, không sao đâu, tôi khiêng qua bên kia giúp anh. Người phía trước kia, tại sao cứ nhảy như thế suốt vậy? Người kia có phải là Cửu Cung không vậy? Tâm Bảo cũng không nổi nóng kìa, người kia nói chuyện kiểu gì thế? Hoàng tử trời giáng. Bỗng lúc này Yến Tu xuất hiện, chạm nhẹ vào tay cầm chảo của Hạ Chi Tâm, để tôi cầm cho. Đẩy thuyền thôi, sao lại đẩy thuyền nữa rồi, kiềm chế một chút đi. Phan CP, vệ sĩ của Hạ Chi Tâm xuất hiện đi theo sau cô, trên vai là đống hành lý to như tình yêu tôi dành cho Ột nói, ông chú để tôi bế cho. Người được giúp đỡ hai mắt lấp lánh, bật ngón cái, ồ, phía trước Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu tay nắm tay vừa đi vừa trò chuyện, anh chính là khách mời nam của tôi, có thể có được duyên phận thế này với cô, đây là vinh hạnh của tôi. Người đàn ông kia nhìn cả hai thân mật thầm nghĩ, sâu ân ái thì làm sao mà cầm hành lý. Vệ sĩ của Hạ Chi Tâm lên tiếng nhắc nhở, cô chủ, 10 phút sau chuyến xe của cô sẽ bắt đầu kiểm vé rồi. Yến Tu nghe vậy liền ra lệnh, các anh đưa ông ấy về nhà, tôi và cô ấy còn phải quay chương trình nữa. Vâng, chúng ta đi thôi nào. Yến Tu đưa tay ra ý bảo Hạ Chi Tâm nắm vào. Hạ Chi Tâm cũng rất hợp tác, cả hai lại tiếp tục trò chuyện. Việc quay chương trình tiếp theo, mòn là sẽ giúp đỡ nhiều hơn. Chuyến tàu của Hạ Chi Tâm chạy bon trên đường ray, thỉnh thoảng xe còn thắng gấp, trái ngược với những gì bình thường Hạ Chi Tâm hưởng thụ. Cô đưa mắt nhìn Yến Tu bên cạnh, cậu là người đẹp trai nhất ở Vương thất Tây Dương, dũng cảm và nhìn thẳng vào mắt cô ấy, khiến cô ấy chìm đắm trong ánh mắt dịu dàng của cậu. Cảm nhận được ánh mắt cháy bỏng của Hạ Chi Tâm, Yến Tu liền xoay mặt đi, anh thở ra, hơi cúi đầu, ánh mắt có chút thất vọng. Hạ Chi Tâm cười tươi hỏi, bắt đầu nhé. Yến Tu ứng mặt, miệng lắp bắp, bắt đầu gì chứ? Đột nhiên Hạ Chi Tâm ghé mặt lại gần, Yến Tu có thể nghe được tiếng tim đập luôn rồi. Không ổn rồi, không nhìn thẳng vào mắt nhau được, ở trong không gian với này trái tim thật sự muốn nghẹt thở. Anh nói xem, Tâm ngầu quá, sao tự dưng Yến Tu lại trở nên ngây ngô thế kia? Anh em đáng yêu, tôi đẩy thuyền mệt rồi, bắt đầu tìm manh mối chứ gì nữa. Không khí lãng mạn bỗng chốc bị phá tan. Hạ Chi Tâm đưa tay lấy tấm vé phía sau Yến Tu, cô đưa bản đồ lên để cả hai cùng xem. Yến Tu có chút ngượng ngùng lẫn thất vọng nói, tìm manh mối à? Hạ Chi Tâm không để ý đến Yến Tu, chỉ nhìn chăm chú vào bản đồ.
Tổ chương trình nói là vé xe lửa là manh mối đầu tiên, vậy chắc chắn manh mối thứ hai ở trên xe lửa rồi. Tìm thấy nó thì mới biết là phải làm nhiệm vụ gì chứ. Đột nhiên cô quay ngoắc sang, anh nghĩ là tôi muốn làm gì? Yến Tu có chút giật mình nhưng nhanh chóng lấy lại được bình tĩnh, án minh bất động. Chiếc du thuyền sang trọng lênh đênh trên mặt nước, phía bên trong thuyền, Lục Bạc Quy ngồi đối diện với Sở Ấu Vi, kiêu ngạo nói, tôi đã nói cô sẽ hối hận mà. Vi Vi cũng không thua. Mặt nhân mày nhó liếc nhìn Lục Bạc Quy, hừ hừ, cô xoay trái xoay phải, giáo giác tìm kiếm gì đó, bỗng có thứ gì đó thu hút sự chú ý của cô. Sở Ấu Vi đứng dậy nhìn vào camera, Triệu đạo, có thể đổi người hợp tác với tôi không? Sớm biết là anh ta tôi sẽ không đến. Cái gì? Tại sao nữ thần Vi Vi lại muốn đổi người hợp tác? Không phải Lục tổng vì tham gia chương trình với nữ thần Vi Vi nên mới đến sao? Cãi nhau rồi, mọi người, tôi không bỏ lỡ gì chứ? Lục Bạc Quy chễm chệ trên ghế, nói, sớm biết là cô tôi cũng không đến. Chuyện gì vậy? Không phải mấy ngày trước nữ thần Vi Vi còn khoe quà Lục tổng tặng sao? Đừng lo, người ta chỉ cãi nhau thôi. Sở Ấu Vi bị chọc giận hét lên, vậy giờ Lục tổng có thể đi rồi, nói giống nhau. Cười chết tôi rồi, chắc chắn là Lục tổng khiến Vi Vi không vui. Bình thường Lục tổng nghiêm túc lạnh lùng, sao lần này lại buồn cười như vậy? Cô bảo tôi đi thì tôi đi sao? Cô có uy nghiêm vậy sao? Oa, Lục tổng nói chuyện cũng không có chút phong độ nào. Coi như tôi biết tại sao nữ thần Vi Vi tức giận rồi. Sở Ấu Vi cười, đương nhiên không lớn bằng Lục tổng. Mọi người, tôi thấy họ cãi cọ nhau còn có cảm giác cổ phiếu hơn trước kia. Lần đầu thấy bộ dáng tức giận của nữ thần Vi Vi, đúng là dễ thương. Bỗng dưng tiếng gõ cửa vang lên cắt ngang cuộc trò chuyện của cả hai. Mời vào. Sở Ấu Vi lẫn Lục Bạc Quy đồng thanh, đưa ánh mắt nhẹ nhàng nhìn nhau. Là người của tổ chương trình, Vi Vi, Lục tổng, tổ chương trình cho rằng cặp đôi thật kết hợp sẽ hay hơn nên đã sắp xếp như vậy. Sở Ấu Vi như bị đạp trúng đuôi liền hét to, chúng tôi không phải người yêu. Lời này trực tiếp khiến mọi người sửng sờ. Lục Bạc Quy cũng méo mặt, cái gì? Nữ thần Vi Vi vừa nói gì? Trời ơi, chuyện gì vậy? Muốn ăn dưa? Người kia sau 3 giây liền lấy lại bình thường, cười cười gãi má. À, này, chuyện từ khi nào vậy? Sao không có chút tin tức nào? Là biểu cảm của tôi cũng tò mò. Nữ thần Vi Vi mau nói lý do. Sở Ấu Vi vẫn chưa nguôi cơn giận nói tiếp, hôm qua chúng tôi chia tay rồi. Còn chưa kịp nói, người kia hơi khó xử nói, nhưng tổ chương trình không cho thay đổi giữa chừng, nhưng nếu hai người hoàn thành nhiệm vụ sớm thì có thể mau chóng kết thúc quay hình. Được, tuy không muốn nhưng cũng không còn cách nào khác. Vi Vi đành bấm bụng đồng ý. Hát, trước đây sao không phát hiện hai người này thú vị như vậy, thật ăn ý, không hổ là người yêu cũ. Bên phía Hạ Chi Tâm, đoàn tàu vẫn di chuyển trong đêm. Hạ Chi Tâm mệt mỏi ngồi xuống giường, đối diện là Yến Tu. Cô than vãn, tìm không thấy. Yến Tu lục tìm ở chỗ của mình rồi nói, tiểu thư, ở đây cũng không có. Không gian yên ắng, không có ai đáp lời. Yến Tu liền nhìn qua, ôi, tâm lý ngủ mất rồi. Tâm bảo, sao không có chút đề phòng nào vậy? Cười chết mất, là quản gia của mình đề phòng cái gì? Đến rồi, tiếp theo là kịch bản ra đây thích xem sao. Nhìn Hạ Chi Tâm mới đó đã say giấc, Yến Tu Tiena đến nhẹ nhàng tháo giày của cô ra. A Tu thật ôn nhu, anh ấy thật là, tôi khóc chết mất. Theo tổ chương trình đến hầu hạ Tâm Tâm, mọi người, tôi ship rồi, bạn đừng vội ship, sao gì bạn cũng ship vậy. Tháo giày xong xuôi, Yến Tu chỉnh lại tư thế thật thoải mái, đắp chăn cho cô, mọi hành động đều nhẹ nhàng hết mức có thể, quả là nam chính. Tôi tuyên bố sau này tôi là fan của cổ phiếu này, lầu trên ship không sai, mọi người không phát hiện Tâm Tâm chỉ cười ngọt ngào với A Tu thôi sao? Ship thật, không trèo sai chính phủ. Yến Tu nhìn lên camera nhẹ giọng nói, nếu không ngoài dự kiến thì 9 giờ mỗi ngày tiểu thư đều đi ngủ, đừng coi mọi người là người ngoài nha A Tu tôi muốn nhìn anh ngủ. Lầu trên đừng nói, cẩn thận bị phong bế. Yến Tu vẫy tay tạm biệt mọi người, hôm nay muộn rồi tạm biệt mọi người, mai gặp. Rồi tắt camera. Không, sao ngủ sớm vậy, nghỉ ngơi của người già sao? Người già cũng không ngủ lúc 9 giờ. Tại trạm dừng chân, một người đàn ông lạ mặt lén la lén lút ở trước cửa vô tình lọt vào mắt Yến Tu. Anh là? Yến Tu đầy cảnh giác hỏi. Trên xe lửa còn có như vậy? Người nọ khẽ kéo mũ xuống một chút. Này anh có mua không? Có phải là kiểu đẹp mà tôi đang nghĩ tới không? Cười chớt, kích thích quá, ha ha ha. Người nước ngoài, không biết đây là, nếu Yến Tu mua thật thì có được xem là sự cố livestream không? Mau mua đi, tôi cũng muốn xem thử. Trong lúc Yến Tu còn đang đắn đo do dự thì Hạ Chi Tâm hai mắt lấp lánh, trông rất phấn khích nói to, mua. Vợ Tâm Tâm, sao em lại thích miếng này? Chết rồi, không lẽ mua xong chương trình này bị cấm phát sóng đấy chứ? Cảnh sát sao? Ở đây có phạm nhân, quá trình livestream phạm pháp. Người đàn ông lạ đưa tay vào trong túi áo, lấy ra một cái gì đó. Vậy thì là cái gì được nhỉ? Tôi cũng hồi hộp quá. Chọn đi, ông ta hét lên. Nhiệm vụ 1, nhiệm vụ 2, nhiệm vụ 3. Vậy mà lại vạch áo ra, hai bên áo khác ngoài và trước bụng là giấy có ghi chữ nhiệm vụ. Trái với lúc nãy, Hạ Chi Tâm sụ mặt xuống trong khi Yến Tu lại phấn khích đến đỏ mặt sáng mắt. Hạ Chi Tâm thất vọng nói, tôi còn nghĩ là trò gì kích thích nữa cơ. Bảo bối Tâm Tâm, chị đang, bảo bối Tâm Tâm, đầu óc của chị đen tối rồi, ha ha, biết ngay mà, làm sao mà tổ chương trình có thể để người ngoài vào trong được. Người đàn ông đeo kính râm đen lại nói, đây là manh mối của nhiệm vụ, hoàn thành những nhiệm vụ không giống nhau, manh mối nhận được cũng sẽ không giống nhau. Cô Hạ, anh Yến, hai người muốn chọn nhiệm vụ nào đây? Yến Tu nghe vậy liền nhìn Hạ Chi Tâm hỏi, tiểu thư, cô chọn cái nào? Hạ Chi Tâm trầm ngâm một chút cuối cùng cũng đưa ra quyết định, cái này đi, nếu tôi nhớ không nhầm thì tổ chương trình nói là toàn bộ phí nhiệm vụ là 2.000 tệ thì phải. Vâng, xin trả 1.200 tệ. Người đàn ông kính đen vừa nói vừa đưa giấy lên phía trước,
Một cái manh mối mà cần đến 1.200 tệ, nếu những nhiệm vụ tiếp theo đều cần đến tiền, vậy chẳng phải sẽ không mua nổi sao? Chương trình này bịp thật đấy. Hạ Chi Tâm ngồi xuống giường nhìn vào tờ giấy trên tay, nói, manh mối đắt tiền thế này, chắc là nó xứng với giá tiền này ha, mua rồi. Yến Tu vừa nói vừa lấy tiền ra, người kia gật đầu vui vẻ nói, hợp tác vui vẻ. Anh ta đưa một cái phong bì màu hồng ra trước, nhiệm vụ 3 là nhiệm vụ cặp đôi hiểu nhau. Hạ Chi Tâm không hiểu lặp lại, cặp đôi hiểu nhau. Yến Tu như vớ được vàng, mắt sáng lên nói, tôi bù riêng cho anh thêm 2.000 tệ nữa, ha ha ha, xem A Tu vui chưa kìa, sau khi bù tiền túi vào thì sẽ hết tiền đó nha, người nước ngoài thành thật biết bao chứ. Ha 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 ha, sau này phải dựa vào tiền của bảo bối Tâm Tâm để sống rồi hả? Người đàn ông kính đen nhìn vào tờ giấy đọc lên, có 10 câu hỏi trên bảng, chính là nhiệm vụ của chúng ta. Đáp án đúng càng nhiều, manh mối nhận được sẽ càng chi tiết, mời cả hai giao đáp án trong vòng 5 phút. Hạ Chi Tâm và Yến Tu bắt đầu làm việc của mình. Ngày đầu tiên mà cả hai quen biết nhau là So Easy, địa điểm trong lần đầu gặp đối phương là hoàn toàn không làm khó được mình, điểm nào mình cũng nhớ rất rõ ràng, chỉ trong vòng 2 phút tất cả câu hỏi đã được hoàn thành. Trả lời xong rồi, Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu đồng thanh, tự tin tràn đầy, đúng là CP tôi đẩy thuyền, nhanh như vậy mà đã trả lời xong rồi, tò mò về quá khứ của bảo bối Tâm Tâm và Yến Tu quá. Đúng đó, ánh mắt mà mỗi lần Yến Tu nhìn Tâm Tâm muốn kéo sợ luôn, Yến Tu cho tôi cảm giác như đã quen biết Tâm Tâm cả đời vậy. Người đàn ông kính đen nhìn vào tờ giấy đáp án nói, tôi đã đối chiếu xong đáp án của hai người rồi. Hạ Chi Tâm tự tin nói, vậy anh hãy đưa manh mối chi tiết nhất cho chúng tôi đi. Xin lỗi, hai anh chị không trả lời đúng một câu nào cả. Câu nói của anh như sét đánh ngang tai cả hai. Hạ Chi Tâm xanh mặt, hốt hoảng, không thể nào, Yến Tu cũng không kém hơn là bao, làm sao có thể chứ? Yến Tu vội vàng giải thích với Hạ Chi Tâm, tiểu thư, tôi tuyệt đối không quên đi bất cứ thông tin nào trong lần gặp mặt đầu tiên, chắc chắn là tổ chương trình nhầm rồi. Dưới ánh mắt của Hạ Chi Tâm, Yến Tu đột nhiên chột dạ, thế này không phải ý bảo là cô quên sao? Sau đó Hạ Chi Tâm cũng chỉ cười nhẹ một cái, tôi không trách anh, dù sao không phải là manh mối chi tiết, chúng ta cũng có thể hoàn thành được nhiệm vụ mà. Yến Tu thở một hơi cố gắng nặn ra một nụ cười, tiểu thư nói đúng, cô là người thông minh, chắc chắn chúng ta là nhóm đầu tiên hoàn thành nhiệm vụ. Đột nhiên Hạ Chi Tâm hơi cúi người xuống, ánh mắt cũng trở nên sâu xa hơn, vậy nên anh nói cho tôi biết, có phải trước đây chúng ta từng gặp nhau không? Yến Tu như đèn được bật công tắc, nhìn vào là thấy anh dường như rất mong chờ, cuối cùng cô cũng hỏi tôi rồi, hẳn là anh đã đợi câu hỏi này từ rất lâu. Ký ức dần ùa về, nhiều năm trước bên bờ biển, có một chàng trai tóc vàng đang bất tỉnh nằm ở đó, một thiếu nữ tầm 14, 15 tuổi với mái tóc đỏ rực rỡ vội vã chạy đến, anh bị thương rồi hả? Trong trí nhớ của chàng trai, cô gái lúc đó tựa như thiên sứ, lấp lánh tựa một vì sao, có vẻ chàng trai bị thương rất nặng. Anh đau đến ứa nước mắt, vì thân người nhỏ hơn cô không thể cõng anh được đành phải lôi anh đi, sao lại có thêm một người nữa vậy? Người lần trước vẫn chưa chữa xong mà, ui ra, cuối cùng vẫn không chịu được sức nặng, cả cô và anh đều ngã lăn xuống đất, nặng thật đó, mê chết đi được, nhưng với bộ óc thiên tài của mình, cô vẫn không bỏ cuộc. Chàng trai tuy mất ý thức nhưng vẫn cảm nhận được cơn đau, khóc trong vô thức, thế này nhẹ nhàng hơn rồi, nhẹ với cô nhưng mà nặng cho mấy anh khiêng quan tài. Cô kéo hai chân của anh lôi đi sềnh sệt như một món đồ, kiểu kéo này thì quá quen thuộc rồi, rất nhanh chóng đã về đến biệt thự, trong nhà là một nữ hầu trông có vẻ rất lo lắng. Đứng bên cạnh một người đàn ông tóc đen quấn băng vẫn đang hôn mê, uỳnh, âm thanh to lớn làm nữ hầu giật mình, là tiểu thư của biệt thự trở về, bên cạnh còn có thêm một người đàn ông khác. Mê chết đi được, nữ học vội vàng hỏi tiểu thư, chẳng phải là cô đi dạo sao, sao lại đưa thêm một người về đây? Cô nàng tóc đỏ trả lời, mấy ngày trước có xem phim, nhân vật chính là bác sĩ, tôi thấy làm phẫu thuật cũng thú vị thật đó, đúng lúc dùng bọn họ để thử tay nghề luôn, 10 năm trước cô đã cứu tôi. Yến Tu khẽ chạm tay lên mặt Hạ Chi Tâm, thiếu nữ tóc đỏ năm đó chính là Hạ Chi Tâm, chỉ 1 phút thuận tay cứu người liền khiến con tim người vấn vương một đời, ở trên một hải đảo sao? Hạ Chi Tâm hỏi. Yến Tu vô cùng vui mừng, cô nhớ ra rồi sao? Vậy mà Hạ Chi Tâm lại trả lời rất tỉnh bơ, không, vì tôi quên hết ký ức năm 16 tuổi rồi. Yến Tu tuy có hơi thất vọng nhưng vẫn không trách cô, không sao, tôi sẽ chờ cô nhớ lại mà. Thoáng chốc đã đến trạm, Yến Tu bước về phía cửa, xoay đầu lại nói, tiểu thư đến trạm rồi, chúng ta phải đi tìm manh mối tiếp theo rồi. Anh toang định xoay lưng đi thì giọng nói của Hạ Chi Tâm kéo chân anh lại, anh có thể giúp tôi nhớ lại nó không? Bên phía của Sở Ấu Vi cùng Lục Bạc Quy cũng gây cấn không kém, lên chút, sang phải, dựa theo tình hình này tôi có thể suy đoán một chút, cả hai cũng gặp một người lạ mặt và rồi cũng mua nhiệm vụ, nhưng thể lệ lựa chọn lại khác bên Hạ Chi Tâm nhiều. Một trong hai người sẽ phải bịt mắt và người còn lại sẽ chỉ đạo để người kia chọn được nhiệm vụ dán trên tường. Lần đầu tiên thấy Vi Vi gấp gáp như vậy, nhìn Lục tổng mới biết người mù khổ thế nào, nhìn như muốn mau chóng hoàn thành nhiệm vụ để tách ra, ai muốn ở cùng bạn trai cũ chứ? Hết giờ, hay vị lấy được hai manh mối, chúc hai người may mắn. Người đàn ông cầm đồng hồ canh giờ này hẳn cũng là người của tổ chương trình rồi, hết cách rồi, vẫn là đợi 5 ngày nữa đi, sẽ không tình cũ không rủ cũng tới chứ? Sẽ không. Các người nhìn ánh mắt chán ghét của Vi Vi nhìn Lục tổng, Lục Bạc Quy gỡ bịt mắt xuống thét lên, cô chỉ huy không tốt. Sở Ấu Vi cũng không hài lòng đáp, Lục tổng, phương vị cảm của ngài không tốt như vậy, sao cứ muốn xung phong những việc vậy? Lục Bạc Quy cứng không đáp nên lời. Sở Ấu Vi bên ngoài có tỏ ra bình tĩnh, nặn lên một nụ cười công nghiệp, trong lòng thầm niệm chú không giận, tâm bình khí hòa nhan sắc đẹp, cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng. Lục Bạc Quy lại nói, không lẽ cô còn thích tôi nên mới cố ý không hoàn thành nhiệm vụ chứ?
Sở Ấu Vi nghe xong liền sặc nước, khán giả đang theo dõi chương trình cũng bật cười. Ha ha ha, Lục tổng tự vả mặt, trời ơi, cho dù anh là tổng tài thật thì cũng không tin được, ngây quá tôi chịu không nổi. Sở Ấu Vi tức giận, chai nước trong tay cũng theo đó mà móp méo. Đại ca, anh không bị bệnh chứ? Tôi làm sai gì anh có loại ảo giác này? Lần đầu tiên nói thế với Vivi, nữ thần Vivi tức giận rồi, lẽ nào không phải sao? Có phải cô hối hận rồi còn muốn kết hôn với tôi không? Anh nói gì thì là vậy đi, quả nhiên, muốn hòa hợp còn muốn tôi theo đuổi cô. Thỉnh thoảng thì được nhưng quá đáng khiến tôi thấy phiền, thêm 15 tờ nữa sẽ tìm được tượng đá rồi. Tôi biết ngay cô không thể thật lòng muốn chia tay với tôi chỉ là nhất thời, không phải muốn. Tôi theo đuổi cô, không phải muốn, tôi theo đuổi cô lại. Làm như vậy cô, Lục tổng, có phải anh luôn chấp niệm người cũ không? Luôn. Giờ gì đây, Vivi biết người cũ của Lục tổng, lẽ nào vì bạn gái cũ của Lục tổng nên mới chia tay? Trước sự ngỡ ngàng của Lục Bạc Quy, Sở Ấu Vi xoay người rời đi, không quên nói, trân trọng muộn màng đều là tiện. Ở một nơi khác giống như trang viên, một người phụ nữ lớn tuổi đang phơi nắng, bỗng thấy có người hạ bước đến, là Hạ Chi Tâm, theo sau còn có Yến Tu. Cô vui vẻ chào hỏi, xin chào, là Đồng tiểu thư sao? Người phụ nữ nọ gật đầu rồi chỉ vào lá thư trên bàn. Hạ Chi Tâm vui vẻ cầm lấy, cảm ơn. Nhiệm vụ, giúp đỡ việc nhà cho Đồng tiểu thư, thực hiện tất cả yêu cầu của cô ấy điều kiện hoàn thành. 6 giờ chiều Đồng tiểu thư đánh giá hài lòng thì sẽ được phần thưởng. Giúp tôi quét dọn trong nhà ngoài sân, phải dọn sạch sẽ hết. Người đó nói rồi xoay người đi. Soái ca nước ngoài đến nông thôn làm nam hầu. Ha ha ha, cực họ hôm nay không hoàn thành nhiệm vụ, Đồng tiểu thư chắc chắn sẽ bình luận kém, nếu bình luận kiếm không phải phí một ngày sao? Tôi thấy Đồng tiểu thư còn nuôi 2 con dê, tôi muốn xem toàn bộ. A Tu, anh không phải quản gia sao? Quản gia cũng không cần quét nhà, làm sao? So với Tâm Bảo anh mới là thiếu gia. Yến Tu vốn dĩ là người có tiền, thân phận cũng không phải người bình thường, đối với những việc như thế này rất hậu đậu. Tâm Bảo, tôi cười chết mất, sao lại biết làm như vậy? Ha ha ha, hôm nay cười chết ở đây. Có phải Tâm Tâm bảo bối thấy A Tu đẹp trai mới nhận, sao tôi thấy Tâm Tâm mới là quản gia của A Tu? Yến Tu trực tiếp bị mấy con dê làm cho hoảng sợ. Hạ Chi Tâm thì ngược lại, vui vẻ ngồi lên lưng dê. Tâm Tâm làm việc thật thuận lợi, hôm nay chỉ cười A Tu. Tâm Tâm toàn năng, không được phản đối. Sau một ngày vất vả, cuối cùng họ cũng đạt được kết quả mong muốn. Đồng tiểu thư đưa một chiếc phong bì trắng mút ra trước mặt cả hai. Nhiệm vụ hoàn thành rất tốt, hiếm gặp cô gái nào vừa xinh đẹp lại biết làm việc như vậy. Một giây trước nhìn Hạ Chi Tâm còn cười, nhưng khi quay sang Yến Tu thì ánh mắt liền thay đổi. Hận sắc không rèn được thép. Đồng tiểu thư đi qua người Yến Tu thì thầm, cậu phải trọng cô ấy. Lời này trực tiếp khiến Yến Tu đưa người. Tiểu Lạc đứng trước camera giơ cao phong bì trong tay nói to vào micro, nữ thần Vivi và Lục tổng là nhóm khách mời đầu tiên hoàn thành nhiệm vụ. Hạng nhất sẽ do tổ chương trình trao thưởng 100 vạn tệ. Cô đưa chiếc phong bì ra trước mặt Lục Bạc Quy. Lục tổng, đây là tiền thưởng ạ. Lục Bạc Quy nhàn nhạt nói, đưa cho cô ấy đi. Vợ quản lý chặt chẽ quá à, ha ha. Nói nhầm rồi, người ta chia tay nhau rồi nhé. Tôi mặc kệ. CP khóa chặt trên Weibo, rõ ràng lời nói, cảm ơn Lục tổng, sau khi tan ca tôi sẽ chuyển đổi số tiền còn lại vào tài khoản của anh. Đẩy thuyền CP chia tay không cảm thấy gượng gạo sao? Rõ ràng nữ thần Vivi bắt đầu rạch rõ ranh giới giữa hai người rồi. Đúng đó, đã chia tay nhau rồi. Đừng đẩy thuyền nữa, tôn trọng nữ thần Vivi chút đê. Cô, Sở Ấu Vi hoàn toàn ngó lơ Lục Bạc Quy xoay người rời đi. Tiểu Lạc hơi khó xử đến trước mặt Lục Bạc Quy nói, nhắc đến thì vẫn còn một nhóm hoàn thành nhiệm vụ chỉ sau 2 vị nửa tiếng, chắc là cũng sắp đến rồi. Vừa nhắc Tào Tháo liền đến. Tiểu Lạc đưa mắt nhìn qua liền thấy Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu, họ đã đến rồi, trông có vẻ giống một cặp tình nhân thật đó. Lục Bạc Quy nhìn theo lại thấy cảnh tình tứ của hai người, một quản gia dịu dàng ôn nhu, một thiên kim xinh đẹp, tài giỏi, quả thật rất xứng đôi. Anh thử cái này đi. Hạ Chi Tâm đưa ly nước cho Yến Tu cũng vui vẻ uống thử. Chắc tôi xỉu, hai người đến đây tham gia chương trình hay là hẹn hò đôi lứa vậy? Ngọt chết đi được rồi. Chứng kiến cảnh đó, Lục Bạc Quy tức đến tái mặt, nhưng có tức cũng chả làm được gì, thế mà lại mê hoặc đàn ông ở chốn đông người thế này. Sở Ấu Vi vừa nhìn thấy cô liền vui vẻ chạy đến. Tâm Tâm, cô nhào vào lòng Hạ Chi Tâm ôm thật chặt, đến nỗi Hạ Chi Tâm sắp tắt thở luôn rồi. Được rồi, tôi biết là thấy tôi cô rất vui nhưng tôi sắp không thở được nữa rồi. Sau khi mất đi bộ lọc yêu đương rồi sau đó lại ở cùng với anh ta đúng là một sự hành hạ. Sở Ấu Vi thì thầm với Hạ Chi Tâm. Cảnh này lại vô tình lọt vào mắt Lục Bạc Quy, làm hắn ta điên máu. Đúng thật, Sở tiểu thư thông minh thật. Máy quay kéo gần một chút, không nghe thấy họ nói gì hết cả, hoàn toàn không nghe thấy họ đang nói gì luôn ý, cảm giác như họ đang nói chuyện phiếm gì đó. Trái tim nhiều chuyện đã bắt đầu rực cháy. Cả ba người đồng loạt đưa ánh mắt xem thường nhìn Lục Bạc Quy, hắn ta thẹn quá hóa giận thét, nhìn gì chứ? Sau khi kết thúc cảnh quay, ở đường lớn Sở Ấu Vi vừa kéo vali vừa nói, cô đến bệnh viện trước đi, tôi tự mình đặt xe về khách sạn. Trong khi đang đứng đợi taxi, một chiếc xe màu đen dừng lại trước mặt cô. Lên xe đi, là Lục Bạc Quy. Sở Ấu Vi xem hắn ta như không khí trực tiếp kéo vali đi. Đột nhiên lại có thêm một chiếc xe khác màu trắng chạy đến dừng ngay bên cạnh làm Sở Ấu Vi giật mình. Em gái đi đâu thế? Lên xe đi, tôi đưa cô đi. Là Tâm Tâm Sơn Đại Vương. Tâm Tâm. Nhìn thấy Tâm Tâm, Sở Ấu Vi không chút do dự bước lên, chiếc xe nhanh chóng khởi động rồi chạy vụt đi, để lại chiếc xe đen đầy u ám. Bên trong xe tài xế không ngừng run rẩy, mặt mày tái mét. Lục Bạc Quy giận đến mức run cả người. Lục tổng, chuyện mà lúc trước anh bảo tôi điều tra thân phận của bà chủ, đã có manh mối rồi ạ. Người nọ vội vàng nói để giải nguy cho bản thân.
Lục Bạc Quy đứng trước một bức tranh chụp một người đàn ông và một bé gái, ngắm nghía đủ kiểu. Ánh mắt dấy lên nỗi tâm tâm khó tả, dường như nhận ra gì đó. Lục Bạc Quy hơi ngẩn người nhìn cô bé trong ảnh. Lúc này một người đàn ông bước đến, chính là người trong ảnh. Ông vui vẻ hỏi, thấy thế nào, đồ đệ ngoan của tôi xin chứ? Cậu nhìn đến mức lủng tường rồi đấy. Lục Bạc Quy cười đáp, xinh, với lại giống như từng quen biết. Người đàn ông đó hài lòng, liền cười rồi nói, thằng nhóc nhà cậu, hiếm khi có mắt nhìn thấy đấy. Mau ngồi xuống đi, cậu có biết con bé này biết chọc tức người thế nào không? 5-8 tuổi con bé bảo tôi làm sư phụ của nó, sau khi học được thủ nghệ ở chỗ tôi, đến khi gặp lại thì nói là chưa từng bái sư, cậu nói xem có tức không? Vốn dĩ 5-16 tuổi con bé phải hành lễ bái sư, nhưng con bé đã cho tôi leo cây. Lúc gặp lại thì nói là không nhớ chuyện của 5-16 tuổi, con nhóc đó hay thật, còn phải dựa vào tôi mặc giày bám theo nữa. Người đàn ông cứ thao thao bất tuyệt. Lục Bạc Quy chỉ im lặng ngồi nghe, bỗng hắn lên tiếng, lúc 16 tuổi, là 10 năm trước. Đúng, nhưng cậu đến để làm gì thế? Người đàn ông kia hỏi, tôi muốn biết thân phận của đồ đệ này của ông. Người đàn ông vừa nghe đến đây liền thay đổi sắc mặt, cậu phải nói cho tôi biết nguyên nhân trước đã, cô ấy rất quan trọng với tôi, vậy nên tôi muốn biết thân phận của cô ấy. Hai, tôi là người thấy cậu trưởng thành, cậu chìm vào lưới tình rồi đấy, con bé chưa từng nói cho tôi biết. Nhưng tôi thường gặp bố của con bé vào năm con bé 8 tuổi, bố của con bé rất giống với chủ tịch của tập đoàn tài chính Hạ Thị, rất có thể là một trong số 3 anh em. Lục Bạc Quy gật đầu. Đúng thật là như vậy, ký ức bỗng chốc ùa về, bầu trời nhuộm sắc đỏ của hoàng hôn, cô bé ấy cũng có tóc đỏ, đẹp như hoàng hôn trong ký ức của hắn vậy. Đại cẩu, cậu đang nhìn gì thế? Bây giờ có thể nhìn rõ hơn chưa? Cậu bé được gọi là đại cẩu đó đưa tay dụi dụi mắt, đáp, vẫn còn hơi mờ một chút. Cô bé tóc đỏ đó đột nhiên tức giận hét lên, nhị cẩu, vết thương trên người cậu vẫn chưa khỏi đâu, đã nói nhiều lần là đừng chạm vào nước biển. Nhị cẩu chạy đến nắm tay đại cẩu kéo đi, nói, Tâm Tâm lại giận nữa rồi. Hoàng hôn đỏ rực phía chân trời, hôn lên mái tóc người, là thứ đẹp nhất ta từng nhìn thấy. Điều cuối cùng trong giấc mộng mị đó là nụ cười của nhị cẩu, cậu bé đó bỗng chốc hóa thành Yến Tu. Nụ cười lấp lánh kia cũng không còn mà thay vào đó là nụ cười đầy đắc thắng của anh. DM. Lục Bạc Quy mở trừng mắt, bật dậy, cơn ác mộng gì vậy chứ? Hạ Chi Tâm bước vào phòng, hỏi, anh ba, anh tìm em có chuyện gì vậy ạ? Người đàn ông kia ngồi đối diện cô nhàn nhạt hỏi ngược lại, Lục Bạc Quy muốn tái hôn với em. Hạ Chi Tâm ngồi xuống ghế trước mặt anh thở dài rồi nói, anh ta đúng là có nói với em như vậy. Người kia lập tức cau gó, không được, lúc trước cậu ta đối xử em ra làm sao? Em là thiên kim duy nhất của Hạ gia chúng ta đó. Hạ Chi Tâm như có như không đáp, anh ba yên tâm đi, em đã níu kéo anh ta tận 3 năm, nhưng bây giờ em đã chết tâm với anh ta rồi. Anh nghe vậy thì mặt giãn ra đôi chút, thở phào nói, vậy thì tốt, thế thì bây giờ em có suy nghĩ đến việc tái hôn không? Hạ Chi Tâm có chút sững sờ với câu hỏi này nhưng rất nhanh đã bình thường trở lại. Cô khẽ mỉm cười, hình ảnh của Yến Tu bỗng chốc hiện lên trong tâm trí. Cô đáp, em không có nghĩ đến việc tái hôn, nhưng em cũng có suy nghĩ về việc hẹn hò. Anh nghe vậy thì vẻ điềm đạm vốn có bỗng dưng mọc chân chạy mất, dướn người lên hỏi dồn dập, là ai? Là A Tu sao? Anh biết ngay cậu ấy sẽ là gu của em mà. Sau đó anh lại nhào lên ôm chặt lấy Hạ Chi Tâm, đứa trẻ này cuối cùng cũng nghĩ thông suốt rồi, đợi em tái hôn thì anh ba nhất định sẽ tổ chức hôn lễ thật linh đình. Hạ Chi Tâm lập tức đẩy anh ra, nghĩ sớm quá rồi. Anh ba, lúc trước anh có phải từng gặp Yến Tu không? Anh cũng nghĩ đến chuyện em sẽ tái hôn rồi. Cũng không thể chuyện gì cũng che giấu em nhỉ? Anh trở lại dáng vẻ ngày thường, lảng sang chuyện khác, anh phải xử lý công việc. Em đi ngủ sớm đi. Thấy Hạ Chi Tâm như không hài lòng liền đẩy cô ra phía cửa, vừa đi vừa nói, đi thôi. Ra đến cửa anh thì thầm vào tai cô, anh nhắc nhở nhỏ thôi nhé, tấm hình vào 3 năm trước. Ngay sau đó lại đóng sầm cửa lại. Hạ Chi Tâm ngơ ngác, tấm hình vào 3 năm trước, hồi ức ùa về. Hạ Chi Tâm ngồi trước một đống ảnh chụp, kế bên là mẹ cô tươi cười nói, chọn đi. Hạ Chi Tâm hỏi lại, chọn gì ạ? Bà càng cười tươi hơn đáp, chồng chưa cưới đó. Đây là 18 người chồng chưa cưới mà má mì đã đặc biệt chuẩn bị cho con lựa chọn, con mau chọn lấy một người đi. Hạ Chi Tâm ngán ngẩm nhìn vào mớ ảnh trên bàn. Hạ phu nhân nói tiếp, con cứ yên tâm vào mắt nhìn của má mì nhé, trong số những người được chọn, duy chỉ có Yến Tu là làm cô chú ý. Hạ Chi Tâm hỏi, anh ấy là ai vậy ạ? Hạ phu nhân không trả lời cô, xoay qua bảo nữ hầu, dẹp hết những tấm hình này đi, đưa những cái này về gia tộc của bọn họ, nói cho bọn họ biết là bọn họ có thể đi chọn vợ chưa cưới khác rồi. Cô gái kia lập tức dọn hết đống ảnh trên bàn, ấy vậy mà lúc mang chúng đi lại vô tình làm rơi ảnh của Lục Bạc Quy lại. Hạ Chi Tâm thấy vậy thì nhặt lên xem thử rồi nói với mẹ, hay là hỏi anh ấy trước có bằng lòng tổ chức hôn lễ với con không? Suy cho cùng cưới người nước ngoài sẽ gặp phải rào cản ngôn ngữ đó. Hạ Chi Tâm cuối cùng cũng hiểu rồi, cô lập tức thốt lên, A Tu cũng là chồng chưa cưới của em sao? Đúng là mình của 3 năm trước không làm con người mà. Hạ Chi Tâm thầm nghĩ. Tiểu thư, tiếng gọi kéo Hạ Chi Tâm ra khỏi mớ bòng bong trong đầu. Yến Tu cười tươi nói, nước đã chuẩn bị xong, cô có thể đi ngâm mình rồi, tôi nhớ ra anh là ai rồi. Câu nói của Hạ Chi Tâm trực tiếp khiến Yến Tu hóa đá, còn chưa vui mừng được bao lâu thì câu nói tiếp theo như sét đánh vào tai anh là chồng sắp cưới thứ hai của tôi. Yến Tu hơi trùng xuống, hỏi, vâng, vậy bây giờ có đến lượt của tôi chưa ạ? Hạ Chi Tâm hơi khó xử nói, trôi qua hết rồi, 3 năm trước sau khi tôi đưa ra sự lựa chọn, chắc là thông báo tới rồi. Các anh có thể kết hôn với người khác mà. Yến Tu không vui đáp, đối với tôi mà nói, không có vợ sắp cưới nào thích hợp hơn cô. Hạ Chi Tâm cười đáp, xem như anh may mắn,
bây giờ tôi độc thân, vậy tôi sẽ xếp hàng, dành thêm cơ hội cho bản thân. Hạ Chi Tâm thoáng đỏ mặt nhưng rất nhanh liền hết bởi sự xuất hiện bất ngờ. Hai người xem tôi không tồn tại à? Cho qua đề. Tôi đi đưa tài liệu. Hai người tiếp tục. Người đó đi ngang Yến Tu liền bật ngón cái. Hạ Chi Tâm lại nói, xem ra anh Tư rất hài lòng đối với anh. Tôi muốn lấy em gái của anh ấy, tất nhiên phải tạo quan hệ với anh ấy rồi. Tạo quan hệ với anh ấy không có tác dụng đâu. Người anh muốn theo đuổi là tôi nhất định sẽ cố gắng hết sức lấy lòng của tiểu thư. Được, anh cố gắng nhé. Ở một nơi khác, trong như quán bar, Lục Bạc Quy say mềm ngồi thẫn thờ nhìn chằm chằm vào mấy chai rượu trước mặt. Một người trong phòng lên tiếng, đã ly hôn rồi cậu mới nghĩ đến việc điều tra thân phận của cô ấy, đi tìm hiểu cô ấy, bây giờ biết được thì có thể làm gì cơ chứ? Lục Bạc Quy vậy mà tỉnh bơ đáp, ly hôn thì sao, người kia cũng đến là 3 chấm, ly hôn rồi thì hai người không còn quan hệ gì nữa cả. Lục Bạc Quy vậy mà vô sĩ gần từng chữ, cả đời này cô ấy không thể nào không có quan hệ với tôi, chúng tôi có con, tôi là bố đứa trẻ, cả đời này chúng tôi phải quấn lấy nhau, thằng cha này điên rồi. Cho dù ly hôn rồi cô ấy cũng là người phụ nữ của tôi không đồng ý, cô ấy không thể đến bên cạnh người đàn ông khác, nếu cô ấy dám tôi sẽ giết chết người đàn ông đó. Người kia cho rằng hắn say lắm rồi nên không đáp, hắn ta lại nổi điên, tại sao cậu lại không nói gì, cậu muốn tôi nói gì đây? Câu nói cậu biết cô ấy rất thích tôi. Lục Bạc Quy ôm đầu run rẩy, chẳng có ai sẽ thích một người mãi mãi cả, thích luôn có bắt đầu và kết thúc. Trước đây cô ấy thích cậu, tất nhiên sẽ không thích nữa. Lục Bạc Quy không nói không rằng chợt thấy ly rượu trên bàn một hơi uống cạn, tình cảm sẽ tiêu hao đi thôi. Cô ấy thích cậu nhưng 3 năm qua cậu đã làm những gì? Lục Bạc Quy vì thẹn quá hóa giận đập mạnh ly xuống bàn, đừng nói nữa. Người kia vẫn mặc kệ tiếp tục nói, cậu trà đạp sự yêu thích của cô ấy, cậu không quan tâm, không đoái hoài đến cô ấy, cậu trêu chọc cô ấy cho vui giống như chọc thú cưng vậy, không thích thì lạnh lùng cười đùa, cậu ỷ vào cô ấy thích cậu, tổn thương cô ấy hết lần này đến lần khác. Tôi nói là đừng nói nữa, tại sao không để tôi nói? Cô ấy buồn, đau lòng, tổn thương nhưng cậu không quan tâm, cậu chưa bao giờ nghĩ đến cảm nhận của cô ấy. Tại sao cô ấy phải tiếp tục thích cậu? Là cậu ép cô ấy bỏ đi, bây giờ cậu đáng đời. 3 năm nay tôi luôn viên cậu, nếu thích cô ấy thì tốt với cô ấy một chút, nhưng cậu không quan tâm, có rất nhiều cách bảo vệ cô ấy đến vậy. Rõ ràng cậu có thể nói cho cô ấy biết sự thật, nhưng cậu lựa chọn tổn thương cô ấy. Người đó vừa đứng dậy vừa khoác áo khoác, chuẩn bị rời đi vẫn không quên nói thêm một câu cuối. Vậy nên bây giờ cậu thế này là tự làm tự chịu, chẳng đáng để đồng tình một chút nào cả. Từ sau khi chia tay, Lục Bạc Quy ngày nào cũng rượu chè be bét, hôm nay cũng không ngoại lệ. Bàn đầy ắp những chai rượu bia đã uống hết cạn. Xin cô đó, Lục tổng nói sao cũng không về. Trợ lý của Lục Bạc Quy cũng đến là đau đầu với hắn ta, hết cách đành gọi cho Hạ Chi Tâm. Lục Bạc Quy thì nước mắt ngắn nước mắt dài trong vô cùng thảm hại. Hu hu hu. Tâm Tâm, coi như cô làm chuyện tốt, đến nhìn anh ta một chút đi. Nửa tiếng sau một đôi giày bót bước vào, là Sở Ấu Vi. Sở tiểu thư, cuối cùng cô cũng đến rồi, anh ta say thì đưa anh ta về nhà không được sao? Tại sao cứ phải gọi cho tôi qua đây? Sở Ấu Vi nhăn nhó hỏi. Lục tổng nói sao cũng không chịu về. Trợ lý khó xử lại gãi gãi má, đôi mắt nhìn Lục Bạc Quy đang khóc lóc nức nở ôm chai rượu vào lòng. Tại sao em lại rời xa anh? Em đã nói sẽ luôn thích anh, tại sao không thích anh nữa? Tại sao? Sở Ấu Vi không nói không rằng chạy đến tát thẳng vào mặt hắn một cái đao điếng. Tỉnh tỉnh. Trợ lý nhìn thấy cảnh này liền khóc ròng, run rẩy. Sở tiểu thư, cô nhẹ tay. Lục Bạc Quy bị đánh nhưng không tức giận, hỏi, sao cô lại đến đây? Thật là khác với phong cách của anh ta thường ngày. Sở Ấu Vi khoanh tay trước ngực đáp, đến xem trò hề. Bây giờ cô nhìn thấy rồi. Lục Bạc Quy, đừng tự chà đạp bản thân nữa, anh uống chết ở đây cũng chỉ cảm động bản thân anh thôi. Trợ lý tuy sợ đến mức tái mặt nhưng cũng bồi vô. Phu nhân nói nếu anh uống bị sao thì gọi xe cấp cứu, cô ấy sẽ không qua, cho nên tôi gọi Sở tiểu thư. Nếu anh không lỡ ly hôn thì không nên biết hiện tại chán ghét Tâm Tâm như vậy, khiến cô ấy thương tâm như vậy rồi thể hiện tâm tình cũng vô dụng, đến trái tim anh cũng không nhìn rõ thì sao cô ấy có thể rõ? Tôi chỉ là không nhẫn tâm nhìn anh giày vò bản thân như vậy, nói tôi đã nói rồi, còn muốn uống thì cứ tiếp tục, ngày mai tôi sẽ đến bệnh viện thăm anh, nhưng mà tôi bảo đảm, cho dù anh uống đến nhập viện thì cũng không lấy lại được trái tim của Tâm Tâm. Sở Ấu Vi cũng quá tốt bụng rồi, đối với một tên tồi tệ như vậy nhưng vẫn quan tâm đưa ra lời khuyên, giúp hắn ta tốt hơn. Ngay lúc này, tại biệt thự của Hạ Chi Tâm, trời mưa không ngớt. Cô ngồi bên trong phòng khách thưởng thức trà cùng anh Tư, bảo người ném anh ta ra ngoài. Chàng trai nhăn nhó nói, ai đến sao? Hạ Chi Tâm hỏi. Cô hầu liền đáp, tiểu thư, người chết đó vừa trèo tường, đang gõ cửa bên ngoài. Hạ Chi Tâm lặp lại, người chết. Nữ hầu thì thầm, trước kia cô nói ly hôn rồi thì phải coi chồng cũ là người chết. Lời này vô tình lọt vào tai Yến Tu, anh xanh mặt, là Lục Bạc Quy. Hạ Chi Tâm nhăn nhó, anh ta chưa uống đến nhập viện sao? Vài giây sau liền thấy Lục Bạc Quy xông vào, phía sau còn có người. Tâm Tâm, tuy nhiên hắn ta bị Yến Tu chặn đường. Anh Tư của Hạ Chi Tâm ngứa mắt liền đứng dậy, Lục tiên sinh, banh như vậy là thất lễ. Lục Bạc Quy dẹp đi bộ dạng cao ngạo của bình thường, đầu hơi cúi thấp, tôi đến nhận sai với cô, xin lỗi, hy vọng cô tha thứ cho tôi. Lời này trực tiếp làm mọi người sửng sốt, Hạ Chi Tâm cũng không ngoại lệ, nhưng rất nhanh cô liền lấy lại phong độ cười nhẹ. Không ngờ Lục tổng cũng có ngày nói lời xin lỗi, đúng là hiếm lạ. Lục Bạc Quy dõng dạc nói tiếp, Tâm Tâm, tôi biết sai rồi, trước kia là tôi làm tổn thương cô nhưng tôi có nỗi khổ tâm, tôi có thể nói cho cô tất cả, cho tôi một cơ hội, chúng ta quay lại được không? Nước mắt Lục Bạc Quy cứ thế trào ra. Hạ Chi Tâm vậy mà một chút rung động cũng không có, nếu anh học được cách nói tiếng người từ sớm
thì chúng ta cũng không đến nỗi ly hôn. Yến Tu cười tươi, nói, cảm ơn Lục tổng đã ly hôn với Tâm Bảo, tôi đợi ngày này rất lâu rồi. Sau ngần ấy chuyện, trái tim Hạ Chi Tâm đã quá mệt mỏi, cô cũng chẳng còn đủ bao dung dành cho hắn nữa rồi. Nếu như chúng ta chưa ly hôn, anh nói những nỗi khổ mà anh đang chịu đựng cho tôi biết, thì tôi sẽ không trách anh dù chỉ một chút. Nhưng bây giờ, khi đối mặt với lời xin lỗi của anh, tôi chỉ cảm thấy mệt mỏi mà thôi. Tiễn khách đi, cô nói rồi đứng dậy rời đi mặc sự níu kéo của Lục Bạc Quy. Lục Bạc Quy chỉ biết đứng đó nhìn bóng lưng cô ngày càng xa dần. Yến Tu dường như cũng cảm nhận được sự hối lỗi trong Lục Bạc Quy, nhẹ nhàng nói, đi thôi, tôi đưa anh về, Đường Nam sẽ đến đón tôi. Bên ngoài dinh thự trời đang đổ mưa to, Lục Bạc Quy cùng Yến Tu đứng đợi người hầu mang ô đến. Yến Tu lên tiếng, không ngờ anh lại chịu cúi đầu nhận lỗi, thực sự không giống anh đấy, nhưng cũng may là đến bây giờ anh mới chịu nhận lỗi, tôi sẽ không từ bỏ, tôi là chồng của Tâm Tâm đấy, là chồng cũ mới đúng, chúng tôi sẽ tái hôn mà thôi, ở trong mơ có đúng không? Lúc trước, Tâm Tâm có từng nói, cô ấy sẽ yêu tôi mãi mãi, Tâm Tâm cũng từng nói, cô ấy đã chết tâm với anh rồi. Lục Bạc Quy cãi không lại liền bực bội đi thật nhanh lên phía trước, bỏ lại Yến Tu phía sau, nhưng anh cũng không vừa, đuổi theo đến ngang hàng với Lục Bạc Quy rồi nói tiếp, cảm ơn Lục tổng đã ép Tâm Tâm ly hôn. Lục tổng yên tâm, tôi sẽ yêu cô ấy, cưng chiều cô ấy và hiểu cô ấy hơn anh nữa đấy, còn đứa bé của anh, sau này cũng chính là đứa bé của tôi. À, tra tấn tinh thần là như thế này sao? Yến Tu cũng thầm quá rồi. Chỉ thấy Lục Bạc Quy điên máu tăng tốc độ, một lần nữa bỏ lại Lục Bạc Quy phía sau. Lục tổng, lỡ như dầm mưa rồi đổ bệnh thì biết làm sao đây? Thoáng chốc trời đã tạnh mưa, mặt trời lại bắt đầu chiếu sáng. Phía bên ngoài vườn nhà Hạ Chi Tâm, cô ngồi chễm chệ trên ghế được vệ sĩ khiêng đi, trông giống công chúa thật ấy, làm hoành tráng như vậy, nếu là người khác thì tôi sẽ chửi đến không còn gì để chửi, nhưng cô ấy là Tâm Tâm, cho dù có tiền đi chăng nữa thì cũng không thể nào có được khí chất giống như Tâm Tâm, cô ấy thực sự là thiên kim tiểu thư luôn đó, đừng có ăn vạ tập đoàn Hạ thị nữa có được không vậy? Tôi phải cố gắng kiếm tiền, tôi cũng muốn làm hoành tráng giống như vậy. Đến nơi Hạ Chi Tâm bước xuống, tiểu thư, là giọng của Yến Tu. Phòng thu đã được diệt khuẩn từ sớm rồi, cô có thể yên tâm tiến vào bên trong. Anh qua đây một chút, lần này anh lại dùng bản lĩnh gì để được chung đội với tôi vậy? Tôi trước giờ đều không có giở chiêu trò nham hiểm, mọi thứ đều nhờ vào duyên phận cả. Một giọng nói khác vang lên cắt ngang cuộc trò chuyện của cả hai. Hạ tiểu thư, tôi đến tham gia tiết mục cũng là vì cô đấy. Tôi nghe thấy cái gì vậy trời, con mẹ nó, Mục tổng đúng là thẳng thắn mà. Mẹ ơi, couple mà tôi ship thành sự thật rồi kìa. Ha ha ha, các chị em, nhìn kìa, vô cùng phòng bị luôn đó. Lần này Tâm Tâm sẽ chọn ai đây? Vậy thì chúc anh sẽ là người thứ hai hoàn thành nhiệm vụ nhé. Cuộc trò chuyện đang rất vui vẻ chào đến khi kẻ không mời lại xuất hiện. Náo nhiệt quá vậy. Lục Bạc Quy hùng hồn bước đến, hình như là được tác giả buff cho hào quang nam chính rồi. Trông cũng khá đẹp trai ấy chứ. Anh thật sự bị bệnh rồi sao? Yến Tu nhăn nhó hỏi. Bị bệnh thì đi bệnh viện, còn đến đây để làm cái gì? Hạ Chi Tâm bên cạnh cũng không kém là mấy, mặt đen như nhìn thấy kẻ thù truyền kiếp. Các chị em, bây giờ đến lượt nhìn người thứ ba kìa. Có ý gì đây hả? Tôi thì không có người nào cả, vậy mà Tâm Tâm lại có đến 3 người sao? 3 người đàn ông cùng nhau giành giật một người phụ nữ, máu chó quá đi. Hết chịu nổi rồi, cái này mà gọi là chương trình tình yêu sao? Rõ ràng là mối tình Tây Ba cơ mà. Lục Bạc Quy vậy mà mặt dày còn dám hỏi, em đang quan tâm anh sao? Trước câu hỏi ngớ ngẩn đó, Hạ Chi Tâm lựa chọn im lặng rời tránh né hắn như một loại bệnh dịch. Cả 3 người đàn ông trước thái độ đó của cô đều há hốc mồm. Phía trên sân khấu nữ MC đang dẫn chương trình, phía dưới là khán giả không ngừng hò reo, Tâm Tâm, anh yêu em, kìa ha, ông xã, các bạn khán giả, nhiệm vụ thứ hai của Mật Luyến sắp bắt đầu rồi. Tiểu thư Sở Ấu Vi có việc cá nhân, cho nên cô ấy không tài nào tiếp tục làm khách mời cho chương trình nữa. Tại sao nữ thần Vi Vi lại không tiếp tục làm khách mời nữa vậy? Là bởi vì Lục tổng trăng, biết rồi còn hỏi, ai mà muốn gặp mặt bạn trai cũ cơ chứ? Vì thế chúng tôi đã mời một vị khách mời nữ mới. Cô ấy là cháu gái ruột thịt của chủ tịch tập đoàn An Thị, tác giả của những bộ truyện tranh thanh xuân vườn trường, tiểu thư A Nhiễm. Tiểu Lạc vừa nói vừa đưa tay về phía A Nhiễm giới thiệu cô với khán giả. A Nhiễm thân thiện nở nụ cười thật tươi, vẫy tay chào lại. Chào mọi người, tôi tên là A Nhiễm. Bởi vì tôi có người quen ở trong chương trình này, cho nên tôi mới đến đây để góp vui. Nhan sắc xinh đẹp cùng thái độ thân thiện của cô nhận về cơn mưa lời khen từ khán giả. Cũng xinh đẹp quá rồi đó, tất nhiên, nếu không thì sao lại được mời đến tham gia chương trình tình yêu chứ? Người quen, Tiểu Lạc đưa mic về phía A Nhiễm hỏi. Tò mò quá, lẽ nào cô ấy cũng là đến để theo đuổi tình yêu chăng? Tại sao lại dùng từ cũng? Ồ, trong số những khách mời của chúng ta lại có người quen của An tiểu thư sao? Lẽ nào là Thanh Mai Trúc Mã chăng? Cũng tính là vậy, A Nhiễm cười nhạt nói tiếp. Tôi về nước cũng là vì người đó, còn về người đó là ai, sau này mọi người sẽ biết. Tiểu Lạc hào hứng nói vào micro, xem ra chương trình của chúng ta càng ngày càng thú vị rồi. Phần ghép cặp giữa những khách mời ở vòng thứ hai, sự sắp xếp của trời là tốt đẹp nhất, cho nên tôi xin mời khách mời nữ tiến lên phía trước để quay ạ. A Nhiễm cười cười nói với Hạ Chi Tâm. Chào cô chính là Tâm Tâm nhỉ? Cô ở ngoài đời quả nhiên đẹp hơn ở trong phim. Hạ Chi Tâm cũng lịch sự đáp. Chào cô cũng rất xinh đẹp đấy. Soạt, âm thanh vang lên. Vòng quay bắt đầu quay rồi. Hạ tiểu thư sẽ là một đôi với Yến Tu. Đây đúng là duyên trời đã định mà, đúng thật như MC đã nói, đây đúng là duyên trời đã định. Hạ Chi Tâm đứng cạnh Yến Tu quả thật rất xứng đôi. Mendes ơi, tôi bị bệnh tiểu đường mất thôi, kia, tôi đã ăn hết đường một cách sạch sẽ rồi, đúng là xứng đôi quá đi. Ngoa ngào quá. Trong khi Hạ Chi Tâm và Yến Tu đang trò chuyện vui vẻ,
Khung cảnh lãng mạn đến cùng cực thì đột nhiên một giọng nói vang lên sau lưng làm cả hai rợn tóc gáy. Không biết Yến Tu đang nói chuyện gì với Hạ tiểu thư nữa, chúng tôi đều rất tò mò đó. Yến Tu rất nhanh lấy lại phong độ liền đáp. Những lời thì thầm chỉ có thể nói cho người mà mình thích nghe thôi. Lời này trực tiếp làm cho Tiểu Lạc cảm động, đôi mắt long lanh nhìn Yến Tu. Đột nhiên cô bừng tỉnh, dường như nhận ra gì đó. Phía bên dưới khán giả đã gào đến khàn giọng rồi, kia, chết trái tim của tôi rồi. Tiểu Lạc hướng về phía Lục Bạc Quy, nở nụ cười nói, Lục tổng chung đội với A Nhiễm, hai người cũng là một cặp trai tài gái sắc đó nha. A Nhiễm cũng lịch sự chào hỏi Lục Bạc Quy, Lục tiên sinh, chào anh. Lục tổng vẫn là Lục tổng lạnh lùng của ngày nào, ngoại trừ nể mặt Vi Vi ra, thì Lục tổng sẽ không nể mặt ai cả, đừng có đẩy thuyền nữa. Người ta cũng chia tay rồi, hai, nhưng tôi cảm thấy Lục tổng và nữ thần rất xứng đôi mà. Tiểu Lạc tiếp tục nói, việc ghép cặp đã kết thúc, vậy thì chúng ta sẽ coi thử nhiệm vụ của vòng này nhé. Chủ đề của kỳ này, lời cầu nguyện của Katyusha, nhiệm vụ của lần này, đợi mở khóa, giải thưởng của nhiệm vụ, đợi mở khóa, thời gian của nhiệm vụ, 5 ngày, gợi ý của nhiệm vụ. 1. Trong nhiệm vụ của lần này, 6 đội khách mời sẽ ngẫu nhiên bị chia thành 2 phe phái, lần lượt là người bảo vệ và người cướp bóc. Bất kỳ phe phái nào giành chiến thắng thì tức là trò chơi kết thúc. 2. Xin các vị khách mời làm theo gợi ý của nhiệm vụ. Cách chơi của vòng này vô cùng đơn giản nhé, đợi nhiệm vụ được mở khóa là được rồi, lúc nhiệm vụ chưa được mở khóa thì cứ việc yêu đương hẹn hò đi nhé. Lúc nhiệm vụ chưa được mở khóa thì cứ việc yêu đương hẹn hò đi nhé. Cảm giác quen thuộc này lại đến nữa rồi, chương trình tình yêu được đạo diễn Trịnh làm đúng là hay quá đi. Địa điểm của nhiệm vụ lần này là Hoàng gia Thánh Ca số 2, cái gì mà số 2 cơ, con mẹ nó, đó chính là chiếc du thuyền sang chảnh ở trong truyền thuyết mà. Sao chương trình giàu quá vậy, người nghèo như tôi cũng có thể coi được sao? Tôi mới search trên mạng, hình như nó là hòn đảo nhân tạo đó. Chúng tôi sẽ livestream xuyên suốt cả quá trình nhiệm vụ, vậy thì mọi người mau chóng xuất phát thôi nào. Sau khi kết thúc, các thí sinh dần rời đi sau cánh gà. Ở một nơi khác, một người đàn ông nói với người kia, nhưng cô ấy mất tích rồi. Đạo diễn Trịnh, các khán giả đúng là nhiệt tình mà, lưu lượng mà Hạ tiểu thư đem đến đúng là không thể dùng bất kỳ từ nào để miêu tả, là cô ấy không nghe máy của tổ chương trình trước. Có thể là cô ấy không muốn làm khách mời nữa, liên hệ không được thì thôi, chương trình không thể dừng lại vì cô ấy được. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Tiểu Lạc hỏi, còn không phải là không liên lạc được với nữ thần Vi Vi sao? Kể từ hôm qua thì cô ấy đã không nghe máy rồi. Ôi trời, có thể là không muốn quay với bạn trai cũ chứ gì nữa, cho nên cô ấy muốn rút lui. Không sao, chương trình vẫn quay bình thường. Tiểu Lạc nói đỡ cho Sở Ấu Vi, nữ thần Vi Vi không phải là người không kính nghiệp mà nhỉ? Tối qua, tôi đã không thể liên lạc được với cô ấy rồi. Tôi còn cố tình đến tận nhà của cô ấy, nhưng tôi bấm chuông tận nửa tiếng đồng hồ rồi mà vẫn không có ai đi ra mở cửa. Nghe đến đây Tiểu Lạc bất giác hỏi, nữ thần Vi Vi mất tích rồi, Lục tổng có biết không? Trong phòng của ekip chương trình, một người lên tiếng chỉ trích, chỉ là không muốn quay cùng với bạn trai cũ thôi, có thể thông báo cho chúng ta biết mà, không nói năng gì cả thì đã chơi trò mất tích, lẽ nào tôi còn phải đi báo cảnh sát sao? Tiểu Lạc cũng không biết phải làm thế nào liền hỏi, vậy thì chúng ta có cần nói chuyện cô ấy mất tích cho Lục tổng biết không? Suy cho cùng, lúc trước hai người cũng sắp tiến đến hôn nhân rồi, nói rằng không có tình cảm dù chỉ một chút thì ai mà tin cho được. Người kia đáp, được, vậy thì cô tìm cơ hội nói cho Lục tổng biết đi. Trước tiên là sắp xếp buổi livestream 24 tiếng đã, trên du thuyền còn có nhân vật nổi tiếng khác, chúng ta chỉ có thể livestream ở một khu vực nhất định. Những nhân vật nổi tiếng đó đều rất coi trọng quyền riêng tư đấy, tôi đã giải thích với các khán giả ở trong buổi livestream rồi, chúng ta chỉ có thể livestream ở khu vực công cộng mà thôi. Phía bên này, du thuyền đang lênh đênh trên biển thì gặp phải giông lớn, mưa như chút nước. A Nhiễm lẳng lặng đẩy hành lý của mình trên hành lang. An tiểu thư, để tôi giúp cô nhé. Một người đàn ông bỗng dưng xuất hiện trước mặt cô cười nói. A Nhiễm liền đáp, không sao, tôi có thể làm được. Người kia bị từ chối thì ngượng ngùng xen lẫn chút thất vọng. Đến trước một căn phòng nọ, A Nhiễm liền gõ cửa. Cô ngó đông ngó tây như sợ bị nhìn thấy, trông rất đáng nghi. Cửa mở, một người đàn ông đội nón đen bước ra hỏi, hàng nằm ở trong này. A Nhiễm bước vào phòng, tùy tiện ngồi xuống một chỗ rồi nói, mở ra coi thử thì không phải là biết liền sao? Người đàn ông nón đen làm theo, vừa mở vali vừa cười nói với A Nhiễm, có chắc là người phụ nữ này không? Tôi chắc chắn sẽ không xảy ra sai sót đâu, với thân phận của cô ta, sao tôi có thể dùng người khác để lừa gạt anh chứ? Bên trong vali vậy mà lại là Sở Ấu Vi, tôi biết ngay cô ta không phải người tốt rồi mà. Người đàn ông áo đen nghiến răng, tay siết thành nắm đấm căm phẫn nói, 10 năm trước, khi các anh đã xém chút nữa hại chết Lục Bạc Quy, thì được người phụ nữ này cứu. Lục Bạc Quy vì để báo đáp cô ta, cho nên nâng đỡ cô ta trở thành minh tinh, sau này còn hẹn hò với cô ta nữa. A Nhiễm nghe vậy thì nói, thì ra là người phụ nữ này đã phá hoại chuyện tốt của tiên sinh. Người đàn ông đó không quan tâm lắm hỏi, anh ấy thì sao, khi nào mới đến Giang Thành? A Nhiễm nhàn nhạt đáp, còn cần thêm một khoảng thời gian nữa, tiên sinh gần đây bị cảnh sát canh chừng, anh ấy lại tự ý hành động rồi sao? Bản lĩnh chưa đủ lợi hại, nhưng ngày nào cũng tìm cách để nộp mạng. Người đàn ông nón đen lại hỏi, xử lý người phụ nữ này ra làm sao đây? Bỏ đói cô ta vài ngày đi, đừng để cô ta chết, có đem theo thứ đó không? A Nhiễm vừa hỏi vừa đứng dậy muốn rời đi. Người đàn ông kia liền đáp, tôi không tài nào đem nó lên trên thuyền được, nhưng tôi đã tìm được người. A Nhiễm đi trước phẩy tay, đi thôi, đừng để người khác phát hiện. Phía bên ngoài, Hạ Chi Tâm đang đi dạo quanh bong thuyền, cô thầm nghĩ, cơn mưa này đến khi nào mới kết thúc đây? Yến Tu bên cạnh thấy tâm trạng cô không tốt liền hỏi, Tâm Tâm, sao vậy? Tôi ghét trời mưa, giày cũng bị ướt hết cả rồi. Yến Tu nghe vậy liền khuỵu xuống nói,
để tôi cõng cô nhé, lát nữa chúng ta sẽ đi mua đôi giày mới." Hạ Chi Tâm cười đáp. "Được, Hạ Chi Tâm." Cô vừa leo lên lưng Yến Tu thì một giọng nói vang lên thu hút sự chú ý của cô. Nhìn thấy người vừa đến cô liền nói, "Mau đi thôi." Yến Tu vừa cõng Hạ Chi Tâm vừa cười, "Không sao, tôi không sợ anh ta." Hạ Chi Tâm nhăn nhó đáp, "Ai thèm sợ anh ta chứ, não bộ của anh ta không được bình thường. Chúng ta tránh mặt một chút đi." "À thì, thực ra tôi cũng có hơi cảm thấy như vậy, lẽ nào chỉ có hơi thôi sao?" "Không chỉ có như vậy, nhưng tôi không thể nói xấu tình địch được." Yến Tu nửa thật nửa đùa trêu ghẹo Hạ Chi Tâm, mặt cô hơi ửng hồng, ngại ngùng đáp, "Cũng đúng, chúng ta không thể chọc giận anh ta được, chỉ có thể tránh mặt thôi, mau đi thôi." Mà mấy lời này lại vô tình lọt vào tai Lục Bạc Quy phía sau, khiến hắn ta tức đến xì khói. Nhìn Yến Tu cõng Hạ Chi Tâm rời đi vội vàng chạy theo, "Này, đừng có chạy." Hạ Chi Tâm nhìn Lục Bạc Quy đang đuổi theo liền vỗ vỗ vào vai Yến Tu, nói, "A Tu, chạy mau đi." Lục Bạc Quy mặc cơn mưa như chút nước, mặc cho bản thân đang ướt đẫm vẫn ngoan cố bắt kịp Hạ Chi Tâm, vừa đi vừa nói, "Đứng lại, anh có việc cần tìm em." Hạ Chi Tâm giả điếc không đáp để Yến Tu cõng vào khoang thuyền, cánh cửa nhanh chóng đóng lại, Lục Bạc Quy bị phũ liền nổi điên nhưng cũng chẳng làm gì được. Phía bên trong, Hạ Chi Tâm ngồi lên sofa than phiền, Lục Bạc Quy đột nhiên nổi điên nổi khùng gì vậy trời. Yến Tu mỉm cười, nhẹ nhàng nói, "Tiểu thư, cô đợi tôi một lát." Anh nhanh chóng lấy ra một chiếc khăn tay trắng muốt, quỳ xuống trước Hạ Chi Tâm, nói, "Cô ngồi ở đây đợi một chút nhé, tôi đi mua đôi giày mới cho cô. Tôi đã chuẩn bị nước nóng ở trong phòng tắm rồi, cô đi ngâm chân trước đi." Mặt Hạ Chi Tâm ửng hồng, cô ngại ngùng đáp, "Được." Bên phía của Lục Bạc Quy, trợ lý của hắn ta khổ sở chạy đi tìm đồ về cho hắn ta, vừa thở hì hụt vừa gọi, "Lục tổng, Lục tổng, tôi đã mua được đôi giày mà anh cần rồi." "Vứt nó đi, vô dụng thôi." Lục Bạc Quy đen mặt, run run nói, "Lúc nãy còn gấp gáp nói giày của thiếu phu nhân bị ướt rồi mà, nào là lại bị thiếu phu nhân chửi rồi." Bên ngoài phòng Yến Tu vô tình nghe được, trên tay anh cũng là một đôi giày dành cho Hạ Chi Tâm. Không ngờ Lục Bạc Quy cũng chú ý đến vấn đề này, sắc mặt bình thản của anh lập tức thay đổi, sao anh ta thay đổi tính tình vậy? Cảm giác nguy hiểm ngày càng to lên. Trở về lại phòng của Hạ Chi Tâm, Yến Tu giúp Hạ Chi Tâm mang giày, nói, "Cô coi thử đôi giày này có vừa chân hay không?" "Vô cùng vừa chân luôn đấy." Hạ Chi Tâm mang xong liền đứng dậy đi thử, quả thật rất đẹp. Yến Tu nghe cô bảo mang vừa thì rất vui, nói, "Vậy tôi đi dọn dẹp phòng ngủ trước, cùng với đó tôi sẽ sửa soạn hành lý cho cô. Kết hôn ngay tại chỗ đi." Nhìn hai người bọn họ kìa, tôi muốn hôn quá đi, Tu Tu cũng hiền lương thục đức quá rồi đấy. Hạ Chi Tâm đỏ mặt, hơi nghiêng đầu nói, "A Tu, anh đúng là tốt bụng mà. Tôi thực sự không có cái gì để báo đáp anh cả, cho nên, hay là cô lấy thân báo đáp đi." "Ha ha ha ha, con trai của ta xuất sắc lắm, xông lên, tôi thấy lấy thân báo đáp cũng được đó." "Đồng ý, còn có ai dám nói ra câu này cơ chứ? Tôi nhất định phải quậy tan tành lần động phòng này." Khung cảnh đang rất lãng mạn liền bị câu nói tu đập tan. Cô lạnh lùng nói, "Anh mơ đi, cô đúng là có phúc quá đi, vậy mà cô lại không rung động. Mau lên, tối nay hãy lấy thân báo đáp nào." Yến Tu trước lời khước từ của Hạ Chi Tâm cũng không lấy làm bất ngờ, anh nói, "Công chúa điện hạ, lát nữa cô có thể nể mặt dùng bữa cùng với tôi không?" Hạ Chi Tâm hài lòng đáp, "Phê chuẩn, nhưng mà cô phải đợi tôi thu dọn hành lý cho cô đã, cô ngồi ở đây đợi tôi đi." Bỗng dưng tiếng gõ cửa vang lên cắt ngang cuộc trò chuyện của cả hai. "Chào anh, đồ đạc của anh đã được đưa đến rồi." Ở hành lang, một cậu trai trẻ vừa đưa phong thư ra vừa nói, "Đây là nhiệm vụ ạ, chắc hẳn đây là người của tổ chương trình." Yến Tu nhanh chóng nhận lấy phong bì rồi đọc, "Hôm nay là ngày đầu tiên đi đến du thuyền, mong các vị khách mời cùng nhau tiến đến 7 kiến trúc có chủ đề khác nhau để chụp hình, giữ lại hồi ức tốt đẹp ở trong chuyến đi của lần này." Hạ Chi Tâm bước đến cạnh anh rồi cười nói, "Tôi biết nơi này nằm ở đâu. Vậy thì làm phiền Tâm Tâm làm hướng dẫn viên cho tôi rồi." Ánh mắt của Yến Tu vô tình va vào đôi giày Hạ Chi Tâm đang mang, trông anh có chút sững sốt. Yến Tu lòng vui như nở hoa, cười tươi nói với Hạ Chi Tâm, "Bên ngoài còn đang trời mưa, có cần tôi bồng cô đi ra ngoài không?" "Cảm ơn, nhưng không cần, anh có chút nhiệt tình quá phải không?" Ở một nơi khác, Yến Tu cùng Hạ Chi Tâm sánh bước bên nhau, anh dịu dàng ân cần hỏi han, "Chân còn khó chịu không?" Hạ Chi Tâm cũng nhanh chóng đáp, "Không khó chịu nữa rồi, sau khi ngâm chân thì thoải mái hơn nhiều." "Vậy thì tốt quá rồi." Yến Tu nói, "Lúc tôi đi mua đôi giày cho cô thì tôi nhìn thấy Lục Bạc Quy cũng mua một đôi giày mới cho cô. Anh ta chắc là rất quan tâm cô đó." Nụ cười trên môi Hạ Chi Tâm nhanh chóng bị dập tắt, "Nhắc chuyện này để làm cái gì, tôi vốn dĩ không muốn nghe." Nói rồi cô hừng hực đi lên trước, bỏ lại phía sau là Yến Tu đầy hối lỗi, "Xin lỗi." Anh nói rất nhẹ, sợ rằng lời này Hạ Chi Tâm không nghe được. Đến nơi, ở đây bày rất nhiều thức ăn ngon, trông hấp dẫn vô cùng. "Là nhà bếp sao? Anh muốn ăn cái gì?" Hạ Chi Tâm cầm đĩa đến trước bàn ăn rồi quay đầu hỏi anh, "Cô thích ăn cái gì?" "Thì tôi ăn cái nấy." Yến Tu nhanh nhảu đáp, "Tâm Tâm." Vẫn là câu chuyện tiếng gọi sóng gió. Hạ Chi Tâm theo phản xạ liền xoay đầu lại, "Tâm Tâm, Tâm Tâm, ôi cuối cùng cũng gặp được cô rồi." Trước mặt Hạ Chi Tâm lúc này là một cô gái tóc tím vô cùng xinh đẹp, nói cô thiếu tình thật có cơ hơi. Tóc tím là Hà Niên, tóc xanh là Tề San San. "Tâm Tâm, tôi chưa từng đến nhà hàng cao cấp như vậy đó, chắc là có tổ yến, cua hoàng đế và tôm hùm Alaska nữa nhỉ." "Xông lên, hôm nay không ăn đến no căng bụng thì ai cũng đừng hòng bước ra khỏi nơi này." Hà Niên cũng đáng yêu quá rồi đó, ăn hết sức bình sinh luôn, mà nói đi phải nói lại, hình tượng của Hạ Chi Tâm sụp đổ rồi kìa, không phải cô ấy rất giàu có sao, ăn con mẹ nó luôn, cho dù có tiền thì vẫn là không thoát khỏi mùi nghèo. Cô tưởng cấp bậc giàu nghèo có thể dễ dàng bị phá vỡ sao?
cái này ngon quá đi, ngon hết sức luôn. Yến Tu và người kia nhìn cả hai ăn uống mà bất lực. Cả một bàn ăn lớn thịnh soạn, mọi người đều ăn rất vui vẻ, rất nhanh chóng bàn ăn đã trống trơn. Hạ Chi Tâm xoa xoa chiếc bụng căn tròn của mình rồi thoải mái ợ một tiếng lớn. Cô gái tóc tím nhìn qua Hạ Chi Tâm rồi thì thầm, Tâm Tâm, lúc chúng ta ăn cơm thì Yến Tu chu đáo lắm, cô nói sự thật với tôi đi. Cô có suy nghĩ gì đó với Yến Tu không? Hạ Chi Tâm liền cười đáp, anh ấy thích tôi, chăm sóc tôi và đối xử rất tốt với tôi. Lẽ nào không phải là chuyện đương nhiên sao? Cũng đúng, con gái nhìn người đừng có quá nông cạn, một người đàn ông muốn theo đuổi tôi và đối xử tốt với tôi là chuyện đương nhiên. Cô ấy chỉ cần thấy trai đẹp thì sẽ biến thành não tàn liền đó. Cô nàng nghe vậy liền liếc mắt nhìn Yến Tu một cái, còn lâu đó. Tề Lâm cũng đẹp trai mà, sao tôi không biến thành não tàn đi? Nếu không phải là không có ai biết chuyện giữa mình và Lục Bạc Mõ, thì còn tưởng bọn họ đang chửi mình não tàn nữa chứ. Hạ Chi Tâm lên tiếng đánh chuyển hướng câu chuyện, được rồi, chúng ta nên đi đến kiến trúc được đánh dấu thôi. Ở một nơi khác, wow, một người khẽ cảm thán trước cảnh tráng lệ nơi đây, cảnh nơi đây đúng thật rất đẹp. Hà Niên nói, sao gió ở nơi này vừa ẩm ướt vừa nóng vậy? Hạ Chi Tâm đáp, đây là khí hậu nhân tạo, nó khiến người ta có cảm giác giống như rơi vào đường cùng. Chủ đề lần sau là sa mạc, và lần sau nữa thì chính là chủ đề băng tuyết, đều giống như nhau cả. Cô nàng nghe giải thích thì mắt liền lấp lánh, wow, Tâm Tâm từng đến rồi sao? Sao cô cái gì cũng biết vậy? Yến Tu nghe vậy thì thay mặt Hạ Chi Tâm nói, lúc thánh ca khai trương, Tâm Tâm đúng lúc sinh nhật 6 tuổi, từ 6 tuổi cho đến 18 tuổi, mỗi năm sinh nhật đều được chơi ở đây tận 1 tháng, phú bà luôn đó. Chị có cần vợ bé không? Lại bắt đầu chém gió nữa rồi, chó Hạ chém gió quá đi, mọi người sống vất vả ra sao nên mới cảm thấy người ta chém gió vậy? Sao Tu Tu biết rõ quá vậy? Bùm, một âm thanh lớn vang lên làm cả ba người giật mình, một con rắn lớn màu xanh lục xuất hiện, Tề San San bị dọa đến xuất hồn. Một bàn tay chọc chọc vào con rắn, chàng trai tóc trắng cười nói, đây là giả thôi, không cần sợ. Yến Tu như gặp phải kẻ địch liền đứng chắn trước mặt Hạ Chi Tâm, nói, anh không phải đã xuất phát từ 1 tiếng trước rồi sao? Sao còn ở địa điểm đầu tiên vậy? Anh chàng tóc trắng hơi khó xử nói, bởi vì cô ấy bị rắn dọa đến mức không thể nhúc nhích được, cho nên chúng tôi nghỉ ngơi cho đến bây giờ. Hạ tiểu thư, dù sao cũng thuận đường, chúng ta có thể đi cùng không? Nói là không thể, nói là không thể, nói là không thể. Trong lòng Yến Tu gào thét cả ngàn lần một câu như vậy nhưng cũng đành phải chấp nhận. Được thôi, tôi dẫn các anh đi. Nửa tiếng sau, ở khu vực vẽ tranh, Hà Niên kéo Tề San San theo sau, nói, chúng ta cũng đi vẽ tranh đi. Mọi người cũng muốn thử sao? Một giọng khác vang lên, là A Nhiễm, vẽ tranh cũng đơn giản lắm, tùy tiện vẽ cũng rất đẹp luôn đó. Cô nói, trước một bức tranh vẽ hoa, tác giả A Nhiễm. Hà Niên tập trung ánh nhìn dành cho bức tranh rồi nói nhỏ với Hạ Chi Tâm, người ta là họa sĩ, tùy tiện vẽ vời thì tất nhiên là đẹp rồi. Còn muốn chúng ta làm nền cho cô ta sao? A Nhiễm bước đến đưa cọ cho Hà Niên, nói, 6 người chúng ta cùng nhau vẽ, sau đó chụp hình để lưu niệm, vô cùng ý nghĩa luôn đó. Tóc xanh thấy thế thì nhăn mặt, An tiểu thư, cô vẽ đẹp quá rồi, vì thế chúng tôi không muốn bị mất mặt ở đây đâu. Tôi là dân chuyên nghiệp mà, sao mà các cô so được với tôi chứ? Cứ coi như là giải trí đi. Hơn nữa, cũng chỉ có các cô cảm thấy tôi vẽ đẹp thôi, nhưng ở trong mắt của những nhà chuyên nghiệp, tôi vẽ xấu lắm. Hạ Chi Tâm cười nhẹ nói, vô cùng bình thường là đằng khác, không đạt được tiêu chuẩn cơ bản nhất luôn mà. Lời này trực tiếp khiến A Nhiễm tái mặt. Yến Tu bước đến nói, nhìn bức tranh này thêm vài lần thì mắt đã có phần hơi mỏi rồi. A Nhiễm tuy tức giận nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh hỏi, Hạ tiểu thư nói bức tranh của tôi xấu sao? Cô ta chỉ là một hot girl mạng dựa vào thủ đoạn để tiến vào giới giải trí mà thôi, cô hiểu cái dám gì chứ? Cô tính là cái thá gì mà dám nói này nói nọ về bức tranh ở trước mặt tôi chứ? Hạ tiểu thư, cô giỏi thì cô lên mà vẽ kìa, nếu không thì cô hãy xin lỗi tôi đi. Lên tiếng thách thức nữ chính là chơi ngu rồi. Lục Bạc Quy không biết từ đâu xuất hiện, vẻ mặt đen như đít nồi nói, An tiểu thư, nơi này không phải là sân khấu để cô thể hiện bản thân. A Nhiễm cũng không phải dạng vừa, ánh mắt sắc bén nhìn ngược lại hắn ta. Mục Đình Hoài lúc này cũng lên tiếng, An tiểu thư, tán thưởng nghệ thuật vốn dĩ đến từ con người, cô phải học cách tiếp nhận những lời phê bình khác nhau chứ. Một đống màu sắc, đúng thật là khiến người ta đau mắt mà. Tề San San nhận thấy mọi người đều bảo vệ mình cũng tự tin đáp trả, biết rõ đây là livestream mà còn muốn chúng ta làm nền nữa, người ta chỉ nói có một câu không ổn thì liền nổi điên lên. Hà Niên bên cạnh cũng nói, đúng đó, thẳng thắn thì có gì mà không tốt, cần gì phải giở thủ đoạn. Yến Tu cũng không chịu thua, cô đừng nói nữa, Tâm Tâm đúng thật là giỏi hơn cô mà. A Nhiễm nhận thấy bản thân lép vế thì tức giận đến run cả người, nghiến răng nói, tôi không muốn kiếm chuyện, nhưng tác phẩm của tôi tuyệt đối không cho phép những người không am hiểu nghệ thuật sỉ nhục. Hạ Chi Tâm nhìn bộ dạng đó của cô thì lòng rất vui vẻ, nói, chỉ với trình độ như vậy mà cũng dùng từ sỉ nhục sao? Cô ta thực sự phải vẽ sao? Cũng không tự lượng sức mình ghê đó. Làm người thì đừng có tỏ vẻ ta đây làm gì, lỡ như bị sét đánh rồi sao? Để tôi coi thử. Lần này Hạ Chi Tâm bị mất mặt ra sao đây? Hạ Chi Tâm nói xong liền chộp lấy cọ vẽ rồi vào thế, tôi khủng luôn rồi, miệng nó. Soạt, soạt, âm thanh của cọ tiếp xúc giấy vang lên, 1 nét rồi 2 nét, trông rất điêu luyện. Sao tôi cảm giác được phong thái đại thần ở trên người của cô ấy vậy? Hạ Chi Tâm còn có bản lĩnh như vậy sao? Rất nhanh sau đó, tờ giấy trắng đã trở thành một bức tranh tuyệt đẹp, đường nét tinh xảo, phối màu cũng rất hài hòa. Tôi rốt cuộc đã bỏ lỡ chỗ nào vậy? Sao tôi vừa chớp mắt thì đã biến thành như vậy rồi? Mau nhìn động tác lưu loát này đi, đúng thật là có phong thái họa sĩ hơn A Nhiễm nữa đó. Hạ Chi Tâm vẽ xong thì cười nhẹ nói, tôi nói rồi,
Trình độ của cô không đạt tiêu chuẩn, miệng nó ngầu quá đi. Hạ Chi Tâm đúng là ngầu quá đi, hu hu hu, Tâm Tâm của tôi cũng quá mạnh rồi đó. Tâm quý nhân, nàng còn có thể đem đến bất ngờ nào cho trẫm nữa đây? Tâm Tâm, còn có cái gì mà cô không biết làm không thế? Nghĩ ra rồi, sư phụ của Tâm Tâm. Hạ Chi Tâm nhìn qua Hà Niên bên cạnh rồi nói, còn ngơ ra đó làm gì? Mau chóng chụp hình thôi, sau đó đi về ngủ, tôi cũng đã mệt rồi. Tâm Tâm, cô vẽ đẹp quá đó, hoàn toàn đánh bại được An Nhiễm luôn. Hà Niên vui như được mùa, cười tít cả mắt nói, Tâm Tâm là thiên tài lợi hại nhất mà tôi từng gặp đấy. Lục Bạc Quy đưa ánh mắt khinh miệt nhìn An Nhiễm đang tức đến tái mặt nói, cứ phải tỏ vẻ ta đây, bây giờ mất sạch sẽ mặt mũi rồi. An Nhiễm không đáp nhưng lòng thầm chửi mắng, Lục Bạc Quy, anh không kiêu ngạo được thêm mấy ngày nữa đâu. Sau đó, Hạ Chi Tâm nhận được thiệp mời của chương trình với nội dung: 5 giờ chiều hôm nay, chúng tôi có tổ chức vũ hội ở sảnh Bách Hoa lầu 4, chúng tôi chân thành mời các vị khách mời sang trọng đến góp mặt. Trong quá trình này thì sẽ không có livestream nào diễn ra cả. Nhiệm vụ mới, trên hành lang là Hạ Chi Tâm, Hà Niên và Tề San San. Hà Niên lo lắng nói, Tâm Tâm, tôi chưa từng tham gia vũ hội nào giống như vậy, quần áo ở nơi này có phải là đặc biệt đắt đỏ không? Có thể thuê không? Chỉ thuê vài tiếng thôi chắc là không đắt lắm nhỉ? Hạ Chi Tâm chỉ cười một cái rồi bước đi. Cô nói, hôm nay hai người cứ giao cho tôi tuyệt đối sẽ khiến hai người xuất hiện ở vũ hội với dáng vẻ vô cùng xinh đẹp. Lời nói này khiến cho tóc tím lẫn tóc xanh rạng rỡ. Ở cửa hàng quần áo là một cô nhân viên đang rối rít xin lỗi khách hàng, xin lỗi cô, tiên sinh Angus đã có hẹn vào hôm nay rồi, ở đây vậy mà lại gặp An Nhiễm. Cô ta đưa mắt nhìn cả ba người vừa đến, thầm nghĩ, cô tự mình dâng đến tận cửa, vậy thì tôi nhất định sẽ khiến cô đẹp mặt. Nhân viên thấy Hạ Chi Tâm thì vô cùng niềm nở bước đến, xin lỗi ba vị tiểu thư, mọi người có hẹn và chỉ định nhà tạo mẫu nào không? Hạ Chi Tâm nhàn nhạt đáp, bảo Angus đến gặp tôi. Thưa quý cô, tiên sinh Angus là nhà tạo mẫu xuất sắc nhất ở đây, vì thế mà khách hàng của tiên sinh vô cùng nhiều, tôi thành thật xin lỗi, hôm nay tiên sinh đã có hẹn rồi. Hạ Chi Tâm vẫn không thay đổi nét mặt, hai tay kéo theo tóc tím và tóc xanh nói, vậy thì bảo Angus bỏ qua khách hàng đó và đến tìm tôi đi, bộ có vấn đề sao? Cô vừa bước lên cầu thang vừa ngoảnh đầu lại nói tiếp, tôi có phòng ở nơi này, cô nói với Angus đi, 10 phút sau hãy đến gặp tôi. Còn có phòng ở đây sao? Lẽ nào đây chính là thiên kim ở trong lời đồn chăng? An Nhiễm nhìn Hạ Chi Tâm đầy tức giận cùng đố kỵ nói, nhìn cô ta tỏ vẻ ta đây kìa, có phòng ở đây thì liền chém gió luôn đấy. Cô gái bên cạnh cô ta cũng nói theo, chỉ là nhờ có may mắn nên kiếm được một chút đỉnh tiền, còn xây dựng hình tượng phú bà cho bản thân nữa. Cô ta có biết quần áo ở đây đắt đỏ đến mức nào không vậy? Nói không chừng là trốn ở phòng vệ sinh đây, đợi chúng ta đi rồi thì lặng lẽ bước ra ngoài, nơi này không có camera. Cô gái tóc xám nghe vậy thì nở nụ cười đắc ý, đưa tay ra nói, cứ đưa đồ cho tôi, lát nữa tôi sẽ dạy dỗ cô ta giúp cô. Di chuyển đến địa điểm tiếp theo, cũng là một nơi xa hoa không kém. Wow, khoa trương đến thế sao? Hà Niên nhìn cảnh tượng trước mắt không khỏi trầm trồ thốt lên. Hạ Chi Tâm thấy cô thích như vậy cũng hào phóng nói, thích cái nào, tôi mời. Hà Niên và Tề San San nghe xong liền phấn khởi, cười tít cả mắt. Hà Niên nói, Tâm Tâm, tôi vốn dĩ không chịu nổi cô như vậy đâu, hay là cô đá đít tu tu và làm bạn đồng hành của tôi đi, cô gái. Em rất có mắt nhìn đấy. Hạ Chi Tâm cũng thuận theo ôm Hà Niên vào lòng nói, tôi tin chắc rằng nếu Yến Tu mà nghe được mấy lời này chắc chắn sẽ trầm cảm mất, xin hãy bao nuôi em đi. Phú bà, tôi cũng rất muốn nói câu này. Nhìn cảnh tượng dễ gây hiểu lầm trước mắt, Tề San San đi đến tách hai kẻ đang âu yếm đó ra, cô nói, tuy rằng nơi này không có camera nào, nhưng cô cũng phải khiêm tốn một chút chứ. Bỗng một giọng nói vang lên, đủ lớn để cả ba người cùng nghe thấy. Không thể nào bị rớt được, nơi nào có thể tìm thì tôi đã tìm hết rồi. Phía dưới cô ả tóc xám kia vừa trấn an An Nhiễm vừa nói không chừng là rớt ở đây khi đi thử quần áo. 2 viên kim cương, món đồ to đến thế, nhất định là ai đã tham lam lấy mất rồi. Sau đó cố ý nhìn qua nhóm người của Hạ Chi Tâm, có vài người có tiền không biết lai lịch đến từ đâu, nói không chừng tay chân không được sạch sẽ rồi, biết bản thân đang bị nói xấu. Hà Niên khó chịu nói, thì thầm với nhau, bộ đang ám chỉ ai vậy hả? Nói không chừng là bản thân mắc phải bệnh đãng trí cho nên mới quên để ở đâu đấy. Tề San San cũng nói thêm vào, Chỉ Sơ Noãn, cô phải chịu trách nhiệm cho lời nói của mình đấy. An Nhiễm trưng bộ mặt giả tạo của cô ta ra rồi khuyên Chỉ Sơ Noãn, đừng nói những chuyện này nữa, cô đi tìm đồ giúp tôi với. Nữ tiếp viên lúc này cũng xuất hiện, cô vội vàng chạy đến, An tiểu thư, đã xảy ra chuyện gì vậy? An Nhiễm vừa nghe giọng cô còn nhăn nhó khó chịu ra mặt thì cũng nhanh chóng thay đổi thái độ, bày ra dáng vẻ đáng thương nói, 2 chiếc nhẫn kim cương của tôi biến mất rồi, có lẽ là rớt ở đây, cô mau chóng tìm người tìm giúp tôi đi. Rất nhanh tất cả nhân viên đang có mặt đã được điều đến, mọi người lục tung tất cả ngõ ngách, một nơi cũng không sót, vậy mà kim cương đâu không thấy, chỉ thấy 2 con bọ đang giao phối, đã tìm lâu như vậy rồi mà vẫn không thấy. Tề San San nảy sinh nghi ngờ nói với Tâm Tâm, bọn họ có phải là muốn báo thù cô không? Hạ Chi Tâm một chút sợ hãi cũng không có, cô nói, chết sớm thì đầu thai sớm thôi. Tâm, cô không được phép nói những lời xui xẻo như vậy. Hà Niên vô tình nghe được mấy lời đó thì hét toáng lên, xem ra cô nàng này là một người khá yếu bóng vía nhỉ. Hạ Chi Tâm ánh mắt chắc nịch nhìn Hà Niên đang hoảng loạn nói, tôi nói này, cô ta ghét tôi thì sớm muộn gì cũng sẽ gây phiền phức cho tôi thôi, cho nên tôi phải trao cơ hội cho cô ta từ sớm, để cô ta chết sớm và đầu thai sớm. Ánh mắt Hạ Chi Tâm từ rừng rưng chuyển sang sắc bén, mặt cũng đanh lại vài phần. Đã tìm mấy lần rồi mà vẫn không tìm thấy,
một là không có rơi ở đây, hai là bị người khác lấy mất rồi. An Nhiễm nói, không thể nào, nơi này chỉ có Hạ tiểu thư bọn họ mà thôi, tôi tin cô ấy không phải là hạng người như vậy. Ngoài miệng cô ta nói tốt nhưng lời nói lại ngụ ý rằng kẻ cắp chính là Hạ Chi Tâm. Hạ Chi Tâm trước việc này cũng chỉ cười nhẹ một cái, đáp, An tiểu thư, cô giả nai vừa phải thôi, ý của cô là muốn nói tôi lấy 2 chiếc nhẫn kim cương của cô chứ gì? Chỉ Sơ Noãn tức giận chỉ tay vào Hạ Chi Tâm quát, nếu cô trong sạch thì cô để mọi người lục soát túi xách đi, các vị khách quý. Bộ xảy ra chuyện gì rồi sao? Một giọng nói khác lại vang lên, là giọng đàn ông, một chàng trai tóc xanh ăn mặc lịch lãm xuất hiện. Anh cười rồi nói tiếp, tôi có thể giúp đỡ các cô không? Hạ Chi Tâm ngồi trên ghế bình thản thuật lại sự việc, cô ta nói tôi lấy 2 chiếc nhẫn kim cương của cô ta, cho nên cô ta muốn kiểm tra người và lục soát túi xách của tôi. Nghe xong anh chàng đó liền xoay qua đối mặt với An Nhiễm, giọng cũng hạ vài bật nói, An tiểu thư, cô nghĩ kỹ càng trước rồi mới, tôi mở túi xách ra nhé. Không để anh ta nói xong, Hạ Chi Tâm liền cầm túi của mình lên rồi nói. Chàng trai kia cũng vui vẻ đáp, vậy thì tốt quá rồi, vậy mà bên trong lại thật sự có. Việc này khiến cả Hạ Chi Tâm lẫn Tề San San sững sốt. Hạ Chi Tâm thầm nghĩ, nhất định là An Nhiễm và Chỉ Sơ Noãn đã bỏ vào. An Nhiễm thấy mọi thứ theo đúng kế hoạch thì rất hài lòng, lập tức nói, tôi rõ ràng mới là nạn nhân. Hạ tiểu thư, cô rõ ràng cũng giàu có lắm, tại sao cô phải làm như vậy? Chỉ Sơ Noãn cũng thêm dầu vào lửa, nói không chừng tiền của người ta chính là có được nhờ những chuyện giống vậy đó. Hà Niên thấy Hạ Chi Tâm bị ức hiếp liền lao đến túm lấy Chỉ Sơ Noãn mà hét lên, cẩn thận cái miệng của cô đi, đừng ngày nào cũng đánh giám chứ. Chỉ Sơ Noãn vùng vẫy thoát ra rồi tiếp tục sỉ nhục Hạ Chi Tâm, ngày nào cũng xây dựng hình tượng phú bà, kết quả lại ăn cắp 2 chiếc nhẫn kim cương, cô còn có liêm sỉ không vậy? A Nhiễm tiếp lời, Hạ tiểu thư, không ngờ bề ngoài của cô xinh đẹp, nhưng đằng sau lại làm những chuyện như vậy. Hạ Chi Tâm trước tình huống như vậy nhưng vẫn giữ được cái đầu lạnh nói, lẽ nào trong túi xách của tôi có 2 chiếc nhẫn kim cương thì chính là tôi ăn cắp đồ của cô sao? Tề San San và Hà Niên đứng chắn trước chỗ ngồi của Hạ Chi Tâm, Hà Niên lại hét lên, rõ ràng chính là các cô hãm hại chúng tôi, cố tình vu oan Tâm Tâm. Hạ Chi Tâm cầm chiếc nhẫn kim cương trên tay quan sát một chút rồi nói, An tiểu thư, cô đã thuê 2 chiếc nhẫn này để giao oai, nhưng bộ cô không biết cô thuê từ ai sao? Lời này trực tiếp khiến An Nhiễm sợ đến tái mặt, đứng im bất động. An Nhiễm thẹn quá hóa giận, đùng đùng hét lên, Hạ tiểu thư đến chết cũng không chịu thừa nhận đúng không? Ăn cắp đồ của tôi, vậy mà nói đó là của mình cơ chứ? Ngoài mặt mạnh miệng như vậy nhưng trong lòng cô dậy sống, không thể nào, cô ta không phải chỉ là một tên nhà quê dựa vào thủ đoạn để kiếm được một chút tiền thôi sao? Hạ Chi Tâm vừa giơ chiếc nhẫn trong tay lên, vừa nói, Angus, anh giải thích cho cô ta hiểu đi. Chàng trai đó cũng cầm lấy chiếc nhẫn rồi từ tốn nói, An tiểu thư, tất cả trang sức cho thuê ở nơi này đều là do Hạ tiểu thư cung cấp. Không tin thì lát nữa cô có thể đi xung quanh để coi thử, bên trong trang sức cho thuê đều được ghi tên của Hạ tiểu thư đấy. An Nhiễm nghe xong thì càng hoảng loạn, không thể nào, sao lại là cô ta chứ? Angus lại nói tiếp, bởi vì Hạ tiểu thư không phải là rất thích những trang sức này, cho nên cô ấy đã đem những trang sức mà mình không dùng đến và trưng bày ở đây, phục vụ cho dịch vụ cho thuê. Cửa hàng này, Hạ tiểu thư chính là bà chủ. Angus vừa nói xong, Hạ Chi Tâm đứng dậy bước đến bên cạnh An Nhiễm, cười nói, tôi ăn cắp đồ của mình, chân tướng là gì? E là An tiểu thư biết rõ nhất nhỉ? Tề San San cũng phụ họa theo, các cô rõ ràng là vu oan Tâm Tâm mà, chỉ là tham gia chương trình mà tôi tưởng các cô đi đóng phim chân hoàn chuyện đấy. Hà Niên cũng nói, các cô lập tức xin lỗi Tâm Tâm đi. Bí đường nên An Nhiễm cũng chấp nhận bỏ qua, nếu chỉ là hiểu lầm thì bây giờ đã giải quyết rõ ràng rồi, chuyện này cứ bỏ qua như vậy đi. Nói xong cô ta vội vàng xoay người rời đi, hét lên với Chỉ Sơ Noãn, chúng ta đi thôi. Đứng lại, Hạ Chi Tâm nói. An Nhiễm lập tức đờ người. Hạ Chi Tâm chậm chậm bước đến, nói, một câu hiểu lầm thì có thể không xin lỗi và bỏ đi như vậy sao? An Nhiễm sợ hãi hét lớn lên, hiểu lầm thôi mà, bây giờ đã làm rõ mọi chuyện rồi, cô còn muốn làm sao nữa? Chỉ Sơ Noãn vội vàng can cô lại. Đúng đó, đừng có được voi đòi tiên. Hạ Chi Tâm đương nhiên là phải vờn một chút cảnh cáo rồi, nếu bỏ qua ắt hẳn lần sau sẽ không dễ giải quyết như thế nữa. Cô vỗ tay hô to, đóng cửa, đánh chó. Theo lệnh Hạ Chi Tâm, cửa nhanh chóng được đóng lại, hai nữ hầu vội vàng kéo rèm lại. Cảnh này trực tiếp dọa An Nhiễm và Chỉ Sơ Noãn càng run hơn, mặt cắt không còn giọt máu. Tuy vậy An Nhiễm vẫn ngoan cố hét lên với Hạ Chi Tâm, Hạ Chi Tâm, cô muốn làm cái gì? Tôi đã nói đây là hiểu lầm rồi, cô có cần thiết phải ép người ta như vậy không? Hạ Chi Tâm ngồi xuống ghế từ tốn nói, cô không quỳ xuống và dập đầu nhận lỗi với tôi, điều này khiến tôi rất không vui. Tâm Tâm oai phong quá. Hà Niên bên cạnh hết lời khen ngợi. Tề San San thầm nghĩ, lẽ nào Tâm Tâm muốn gây ra án mạng chăng? Chỉ Sơ Noãn lúc này cũng mất bình tĩnh, vội lôi ra thế của An Nhiễm ra gáy, bố của Nhiễm Nhiễm là chủ tịch của tập đoàn An Thị đó, cô dám đụng đến Nhiễm Nhiễm, bố cô điên rồi sao? Nhìn hai kẻ cứng đầu trước mặt, Hạ Chi Tâm cũng không tức giận, khẽ thở dài ra lệnh, hai, giúp đỡ bọn họ đi. Rất nhanh chóng hai nữ hầu đã chạy đến giúp đỡ An Nhiễm và Chỉ Sơ Noãn quỳ xuống. Trước nỗi nhục nhã đó hai vẫn tiếp tục gào lên, Hạ Chi Tâm, cô chết chắc rồi. Hạ Chi Tâm, tôi sẽ kiện cô. Hạ Chi Tâm, tôi nhất định sẽ khiến cô đẹp mặt, tôi muốn cô phải đi chết. Bịch, đầu của cô ta bị ấn xuống sàn tạo ra âm thanh lớn, nhưng rất nhanh âm thanh đó đã bị tiếng hét của cô ta lấn át. Hạ Chi Tâm, không ngờ cô dám đối xử như vậy với tôi. Hạ Chi Tâm, cô dựa vào cái gì mà dám đối xử như vậy với tôi hả? Cô nhất định phải ngồi tù. Chỉ mới dập đầu có mấy cái mặt của cả hai đã sưng húp, méo mó, đầu tóc rũ rượi, trông vô cùng thảm hại.
Chỉ Sơ Noãn khó khăn nói, tôi sai rồi, Hạ tiểu thư, mong cô tha thứ cho tôi. A Nhiễm vẫn không ngoan ngoãn hét lên, Hạ Chi Tâm, cô đừng để tôi bước ra khỏi cánh cửa này, nếu không thì tôi sẽ giết chết cô. Hề, cô ả vừa nói xong, nữ hầu phía sau liền siết chặt vai ả thừa biết sắp phải dập đầu nữa rồi liền rơm rớm yếu ớt nói, tôi sai rồi, Hạ tiểu thư, tôi sai rồi, hu hu hu, Hạ tiểu thư, cầu xin cô hãy tha cho tôi. Hạ Chi Tâm rất hài lòng với sự ngoan ngoãn đó liền cười nói, nghe lời từ sớm thì có phải không cầu chịu khổ không? Hạ Chi Tâm đứng dậy nói tiếp, cứ việc bảo An Đông Thuận đến báo thù giúp cô đi, tôi không để ý việc khiến bố con hai người dập đầu nhận lỗi với tôi đâu. Nói xong cô rời đi trong sự ngỡ ngàng ngơ ngác của mọi người. Vừa được tha xong cô ả bắt đầu gọi cho bố khóc lóc, mách lẻo, bố ơi, hu hu hu, con bị người ta đánh. Nào có lý như vậy chứ? An Đông Thuận nghe con gái bị ức hiếp thì tức giận quát lớn, con là thiên kim của tập đoàn An Thị, là tên nào không biết điều, không ngờ lại dám bắt nạt lên đầu lên cổ con, bố phải giết chết nó giúp con. A Nhiễm nước mắt ròng rã ôm cánh tay bố, trong khi nữ hầu bên cạnh quấn băng quanh đầu cô ta. Người đàn ông trẻ tuổi bên cạnh có lẽ là trợ lý của ông ta, anh đưa điện thoại ra trước rồi nói, An tổng, có rất nhiều người nói Hạ Chi Tâm có khả năng là thiên kim của tập đoàn Hạ Thị đấy. Ông ta cầm lấy điện thoại cho mày rồi nói, tập đoàn Hạ Thị nào có thiên kim gì chứ? An Nhiễm có chút lo lắng nói, bố ơi, bố có chắc chắn không? Lỡ như là con hoang gì đó thì sao? Mặt ông ta đen lại, khẳng định, bố tất nhiên là dám chắc chắn rồi, nếu tập đoàn Hạ Thị có thiên kim, cho dù không đến tham gia hoạt động thì cũng không thể nào không có tin tức nào dù chỉ một chút. An Nhiễm nghe vậy liền nói, bố ơi, nếu cô ta không phải là thiên kim, vậy thì bố phải giúp con hả cơn giận. Tập đoàn Hạ Thị không phải cũng tham gia hội nghị tập đoàn sao? Ở một nơi khác trông rất sang trọng. Hai cô gái đang thì thầm với nhau về thiên kim của tập đoàn Hạ Thị. Một người nói, trên mạng nói Hạ Chi Tâm là thiên kim đại tiểu thư của tập đoàn Hạ Thị đó. Đây thực sự là tin hot luôn mà. Người kia đáp, cô ta ăn vạ tập đoàn Hạ Thị cũng đâu phải chỉ có ngày một ngày hai thôi đâu. Nếu Hạ Chi Tâm thực sự là đại tiểu thư của tập đoàn Hạ Thị, vậy thì tôi chính là bà xã của chủ tịch tập đoàn Hạ Thị rồi. Phía bên này cũng không khác là bao, xem ra nhiệt của Hạ Chi Tâm quả thực rất cao. Người nhà nhà đều tò mò về thân phận của cô. Tập đoàn Hạ Thị coi trọng danh tiếng nhất, nhưng đã lâu như vậy rồi mà không làm rõ tin tức. Nói không chừng Hạ Chi Tâm thực sự là người của Hạ gia đó. Tôi đã gặp nhiều người phụ nữ giống như Hạ Chi Tâm rồi, cô ta chỉ thích ra oai, trông thì lạnh lùng, nhưng trên thực tế thì ở trên giường lại. Chưa nói dứt câu, gã đàn ông kia cảm nhận có thứ gì đó đổ lên đầu mình, hắn ta điên tiết hét lên, là kẻ nào làm hả? Người đó vậy mà lại là Yến Tu. Anh điềm đạm đáp, xin lỗi, tại tay của tôi trơn mà thôi. Gã ta vẫn nổi điên, đứng dậy hét tiếp, bộ anh tưởng tôi bị đuôi sao? Vừa nói xong liền ăn trọn một đấm. Hắn ta đau đớn ngã xuống đất, tay chạm vào một bên má đã sưng phồng lên hét, không ngờ anh dám đánh tôi, lần này là Lục Bạc Quy. Hắn ta bẻ các khớp ngón tay, nói, xin lỗi, tôi cũng bị tay trơn. Người phụ nữ đang trò chuyện với hắn ta lúc nãy đến đỡ hắn dậy, khuyên, này, thôi bỏ đi, đừng gây sự nữa, mọi người cũng đều mất hết mặt mũi mà thôi. Yến Tu thấy Lục Bạc Quy thay đổi thái độ, bắt đầu quan tâm đến Hạ Chi Tâm thì trêu ghẹo, Lục tổng vừa nghe đến chuyện của Tâm Tâm thì liền kích động như thế rồi. Lục Bạc Quy đáp, tôi chỉ là thấy anh ta không thuận mắt mà thôi. A Tu, chất giọng quen thuộc vang lên, đi theo là tiếng giày cao gót trên sàn nhà, là Hạ Chi Tâm, bên cạnh còn có Hà Niên và Tề San San. Đợi có lâu không? Cô cười hỏi, quá xinh rồi. Tâm Tâm mặc lễ phục màu xanh, ngược tông với màu tóc càng làm cô nổi bật hơn, trông cứ như công chúa lọ lem ấy. Yến Tu cúi chào nói, đợi bao lâu thì cũng là vinh hạnh của tôi. Lục Bạc Quy ghen liền xoay mặt sang nơi khác thầm chửi, đồ nịnh bợ, hu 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 hu. Tiếng khóc ai oán vang lên giữa không gian, một cô gái chạy đến, là A Nhiễm. Cô ta nắm lấy tay Hạ Chi Tâm, vừa khóc vừa xin lỗi, Hạ tiểu thư, tôi xin lỗi, tôi không biết cô là thiên kim của tập đoàn Hạ Thị, xin cô hãy tha thứ cho tôi, sau này tôi không dám làm như vậy nữa. Hà Niên đứng bên cạnh kinh ngạc vô cùng, Tâm Tâm của tôi, không ngờ cô thâm sâu bất khả lộ đến thế đó. Xung quanh bắt đầu xì xầm bàn tán, cái gì, Hạ Chi Tâm là thiên kim của tập đoàn Hạ Thị sao? Ngay cả A Nhiễm cũng nói như vậy rồi, vậy thì nhất định là sự thật, tôi chỉ tin những lời thanh minh của tập đoàn Hạ Thị mà thôi. A Nhiễm trước mặt Hạ Chi Tâm thì khóc lóc xin lỗi, nhưng bên trong lại âm hiểm muốn đẩy cô vào trong. Đợi bố tôi dẫn người của tập đoàn Hạ Thị đến rồi, thì tôi coi cô làm sao dọn dẹp tàn cuộc đây. Mà cũng tiếc cho ả ta, Tâm Tâm lại thật sự là thiên kim của Hạ Thị. Rất nhanh sau đó, bên này, mời ông đi bên này, người của tập đoàn Hạ Thị đến thật rồi, he he, cẩn thận một chút nhé. Người đàn ông tóc vàng là Hạ Minh, người còn lại là Hạ Lâm Xuyên. Đột nhiên từ đâu một người đàn ông nhảy xuống An Đông Thuận, ông ta vẻ mặt nghiêm nghị nói, Hạ tổng, đó chính là người đã mạo danh thiên kim của tập đoàn Hạ Thị đấy. Hạ Minh bước lên phía trước ôn tồn hỏi, chính là cô đã mạo danh thiên kim của tập đoàn Hạ Thị sao? Hạ Chi Tâm dửng dưng đáp, là tôi. Mọi người xung quanh lại bắt đầu xì xào, Hạ Chi Tâm rốt cuộc có biết hai người đó là ai không vậy? Cô ta mạo danh thiên kim của Hạ gia, vậy mà còn dám đối đáp thẳng thắn với đối phương nữa, quả nhiên là mạo danh, đúng là biết giở thủ đoạn mà, lần này bị vạch trần rồi chứ gì. Hạ Chi Tâm, cô tiêu đời rồi. Trái với suy nghĩ của mọi người, Hạ Minh thay đổi thái độ, ánh mắt dịu dàng, ôn nhu nhìn Hạ Chi Tâm, vừa cười vừa nói, nhóc con, còn không mau đến đây. Hạ Chi Tâm phong thái đầy tự tin, cao ngạo đứng ở đó trước sự ngạc nhiên của mọi người rồi lười biếng đáp, mệt rồi, em không qua đó đâu. Vậy thì để anh qua đó. Hạ Minh vừa nói vừa bước đến cạnh cô. Hạ Minh dịu dàng xoa đầu em gái, nói, sao đến đây mà không nói một tiếng với anh trai hả?
Hạ Chi Tâm thở dài trông có chút bất mãn đáp, trong đầu của anh chỉ có công việc, trong đầu của bố cũng chỉ có mẹ. Em cũng sắp bị người ta bắt nạt lên đầu lên cổ rồi, em còn rảnh để thông báo sao? An Đông Thuận cùng An Nhiễm nghe xong ngạc nhiên đến đơ người, mặt mày tái mét. Từ sau khi cô ta lên thuyền thì cô ta đã liên tục bắt nạt em sợ lắm đó. Hạ Chi Tâm vừa nói vừa đưa tay lên vẫy với An Nhiễm. Cô ta như bị đạp trúng đuôi liền xù lông. Hạ Minh liền vỗ về em gái, lấy một nửa tài sản của An ra để bù đắp tổn thương cho em, có được không? An Đông Thuận và An Nhiễm nghe tới đây khom người khép nép, hẳn là sắp tè ra quần rồi. Mọi ánh mắt của mọi người đều đổ dồn vào hai cha con An Nhiễm. Em tất nhiên là không hài lòng với một chút số tiền bồi thường này rồi, nhưng mà anh trai cũng nói rồi, em từ bi mà. Hạ Chi Tâm nói. Hạ Lâm Xuyên im lặng nãy giờ cũng lên tiếng. Lúc trước con gái út cứ mai danh ẩn tích, cho nên nó chưa từng xuất hiện trước mặt công chúng. Khoảng thời gian trước thì lại đột nhiên nói có hứng thú đối với giới giải trí, cho nên nó chạy đến đây để chơi luôn. Ông vừa nói vừa bước đến trước mặt Tâm Tâm, mọi chuyện vỡ lẽ, những người có mặt ai nấy cũng đều trầm trồ. Thì ra là như vậy, chẳng trách cô ấy vẫn chưa debut thì đã có dáng vẻ không thiếu tiền rồi. Hạ Lâm Xuyên ôm con gái vào lòng rồi nói, mai này, nếu các vị có gặp Tâm Tâm nhà tôi thì vẫn mong các vị chiếu cố nó nhiều hơn, tập đoàn Hạ thị nhất định sẽ báo đáp người đó. Bố. Hạ Chi Tâm cười tươi như hoa xả vào lòng bố. Đúng là con người dù có lớn đến đâu thì trước mặt bố mẹ vẫn là đứa nhỏ như thuở bé. Hạ Minh bước lên phía trước nói với mọi người, đã làm chậm trễ thời gian của mọi người. Vũ hội đã bắt đầu rồi, các vị cứ việc tự nhiên. Thời gian trôi qua, Hạ Chi Tâm lâu ngày gặp lại bố và anh trai có rất nhiều điều muốn nói. Cả ba quyết định đến một nơi yên tĩnh hơn. Hạ Lâm Xuyên hỏi, nhóc con, bây giờ con và Lục Bạc Quy đang ở giai đoạn nào rồi? Hạ Chi Tâm nghe đến cái tên này mặt vẫn lạnh tanh không chút thay đổi, có lẽ từ lâu tình yêu cô dành cho hắn đã sớm nguội lạnh như đám lửa giữa trời đông rồi. Còn lại chỉ là tàn tích không hơn không kém. Tại sao bố lại hỏi như vậy? Con đã ly hôn với anh ta rồi, cậu ta có vẻ vẫn luôn quan tâm con đó. Ông đáp, bố và anh ta vẫn còn liên lạc sao? Cô hỏi, giọng điệu có chút thay đổi, đưa điện thoại cho con. Con block anh ta giúp bố. Cô nâng giọng, cố ý nói rõ từng chữ, sau đó hướng mắt về Hạ Minh bên kia, đưa tay lên nói, điện thoại của anh trai cũng như vậy. Cả hai có chút đắn đo nhưng vẫn làm theo. Hạ Chi Tâm nhìn vào màn hình hai chiếc điện thoại rồi cất giọng, con là có lòng tốt nhắc nhở mọi người một câu, Lục Bạc Quy ở trong mắt của quý cô Trình Nhã Lâm đã là người chết rồi. Nói xong cô ấn nút xóa, cắt đứt liên lạc giữa kẻ tệ bạc đó với gia đình cô. Mình mua nhầm cổ phiếu rồi, chắc sẽ không bị bảo bối chửi đâu nhỉ? Hạ Lâm Xuyên thẩm mỹ. Hạ Chi Tâm tiếp tục nói, hơn nữa, quý cô Trình còn giới thiệu bạn trai mới cho con. Vừa nghe đến đây Hạ Lâm Xuyên cùng Hạ Minh lập tức mất bình tĩnh, liền hỏi, là ai, tên gì, trông ra sao, các con quen biết được bao lâu, đã bắt đầu hẹn hò chưa, anh ấy có xuất hiện ở sảnh bách hoa đó? Bộ hai người không nhìn thấy sao? Hạ Lâm Xuyên và Hạ Minh đồng thanh nói, con mau dẫn anh và bố đi coi thử đi. Hạ Chi Tâm nhàn nhạt đáp, chính là một trong những ứng cử viên chồng chưa cưới trước khi con kết hôn đó. Hạ Lâm Xuyên có chút bất ngờ, nói, ồ, thì ra là nó. Hạ Minh bên cạnh tiếp lời, tuy rằng người dân của Vương thất phương Tây rất ít, nhưng thân phận này cũng tính là cao quý, có thể xứng đôi với em gái của anh. Hạ Chi Tâm thẩm mỹ, thì ra là vì thân phận này. Cô nói, con có vẻ đã từng quen biết anh ấy từ sớm vậy, nhưng con lại không nhớ được rõ ràng. Rốt cuộc là sao nhỉ? Hạ Lâm Xuyên và Hạ Minh không hẹn mà cùng lúc đưa mắt nhìn nhau, lắc đầu, cả hai thẩm mỹ. Lẽ nào lần thôi miên của 10 năm trước đã thất bại rồi? Ở vũ hội yến tiệc, Hạ Chi Tâm cùng bố và anh trai đi đến sảnh bữa tiệc, Hạ Lâm Xuyên đi trước, Hạ Chi Tâm cùng Hạ Minh theo sau. Hạ Minh vừa đẩy Hạ Chi Tâm vừa nói, đừng nghĩ đến những chuyện đó nữa, vũ hội đã trôi qua một nửa thời gian rồi, con mau đi nhảy múa đi. Đi được một đoạn bỗng bắt gặp Yến Tu đang trò chuyện cùng ai đó, người kia cúi đầu nói, thật sao, cảm ơn, bằng tiếng Nhật. Yến Tu không quan tâm lắm, xoay người vẫy tay chào Hạ Chi Tâm. Anh bước đến trước mặt cô nói, quý cô xinh đẹp và đáng yêu này, xin hỏi tôi có thể mời cô khiêu vũ một đoạn không? Hạ Chi Tâm ngại ngùng đáp, có thể khiêu vũ với một quý ông đẹp trai và ấm áp như anh, chính là vinh hạnh của tôi. Nói rồi cô đưa tay ra, Yến Tu nắm lấy kéo cô về phía mình. Mặt Hạ Chi Tâm nhuộm màu hoàng hôn, chứng kiến khung cảnh lãng mạn này Tề San San khen ngợi, bọn họ thực sự là xứng đôi quá đi. Mắt Hà Niên sáng lên lấp lánh, hào hứng nói, nhìn thái độ của Tâm Tâm dành cho Yến Tu kìa, xem ra Tâm Tâm cũng rất hài lòng anh ấy đấy. Trái ngược với không khí lãng mạn, đầy áp tiếng cười ở phía trước, thấp thoáng bóng dáng Lục Bạc Quy phía sau trông vô cùng cô độc đưa mắt nhìn vợ cũ. Hắn ta cũng không biết nữa, chỉ là cảm thấy cô đơn, lạc lõng thôi. Bỗng sóng mũi cay cay, hắn phải cố lắm mới ngăn được nước mắt trào ra. Hắn nhìn Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu như một cặp hoàng tử công chúa lần cuối rồi nhanh chóng rời đi, không thích đau lòng, không muốn đau lòng. Thời gian trôi qua, người cũng thư dần. Yến Tu cùng Hạ Chi Tâm đi trên hành lang. Yến Tu nhẹ nhàng nắm tay cô nói, đói rồi đúng không, tôi đi lấy đồ ăn, cô muốn ăn cái gì? Lẽ nào anh không biết? Hạ Chi Tâm trêu chọc, tôi cũng tính là hiểu hết sở thích của cô rồi. Bỗng có một người đàn ông trung niên tay cầm ly rượu đi đến, phá đám không khí của cả hai. Ông ta là khách mời của bữa tiệc. Hạ tiểu thư. Hạ Chi Tâm hỏi, anh là? Ông ta không trả lời câu hỏi của cô mà nói, Hạ tiểu thư, tôi mời cô một ly nhé. Hạ tiểu thư, là như vậy nè, bên phía tôi đang có hạng mục, tuyệt đối kiếm được tiền, nếu cô đầu tư thì chỉ có ngồi đếm tiền mà thôi. Ông ta vừa nói xong một đám người nữa liền kéo đến. Hạ tiểu thư, hạng mục của tôi càng chắc ăn hơn, tôi thật lòng mong cô suy nghĩ về hạng mục của tôi. Hạ tiểu thư, tôi đã đem hợp đồng hoạch định đến rồi, hạng mục này kiếm được rất nhiều tiền đó. Trước mấy lời mời đó, Hạ Chi Tâm dừng dừng nói,
Nếu các vị thực sự muốn tôi đầu tư, vậy thì lấy ra thành ý đi, đừng tưởng tôi là thiên kim đại tiểu thư thì không biết cái gì hết, cho nên các vị mới muốn lừa gạt tôi. Chuẩn bị tất cả tài liệu chi tiết liên quan đến hạng mục và sau đó đến tìm tôi, các vị phải có hoạch định của riêng mình, chứ không phải là những ảo tưởng rác rưởi. Ba người đàn ông nghe xong thì câm nín nhìn Hạ Chi Tâm. Yến Tu bên cạnh Hạ Chi Tâm nghe hết tất cả nhưng lại chẳng để vào mắt. Anh nói, bên ngoài đang có bắn pháo hoa, cô có muốn đi đến đó coi thử không? Hạ Chi Tâm cười đáp, được. Bên ngoài, Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu đứng ngay lan ca, nương ngắm pháo trên trời, pháo hoa rực rỡ, thành phố hoa lệ, đẹp không tả xiết. Nhưng trong mắt Yến Tu, Hạ Chi Tâm là xinh đẹp nhất, từ đầu đến bây giờ anh thậm chí còn chưa nhìn pháo hoa lần nào. Yến Tu nhắm mắt cảm nhận gió trời, hình ảnh một cậu bé cả người bẩn thỉu, mắt quấn băng nằm lên đùi một người phụ nữ quần áo rách tươm bỗng hiện về. Người phụ nữ đó có mái tóc đỏ và đôi mắt vàng kim, rồi cô gái khóc, hồi tưởng kết thúc, trở về bên lan can khi nãy. A Tu, Hạ Chi Tâm gọi, hô hô tay trước mặt anh đang nghĩ cái gì thế? Cô hỏi. Yến Tu cười tươi đáp, tôi đang nghĩ, cô phải luôn luôn vui vẻ như vậy, không nên có phiền muộn nào cả. Hạ Chi Tâm nghe xong thì ngơ ngác nhìn Yến Tu, anh nhìn cô rồi chọc ghẹo. Sao vậy, cô đã hối hận vì ban đầu không chọn tôi sao? Nói rồi anh bước đến chạm vào má Hạ Chi Tâm, đưa hai người gần nhau hơn. Hạ Chi Tâm có thể cảm nhận được hơi thở của anh phả vào mặt, nhịp tim của anh trong lòng ngực, cảm giác xao xuyến đến lạ thường. Anh nói, bây giờ cô chọn tôi cũng đâu có trễ. Hạ Chi Tâm bỗng chốc tránh né sự gần gũi của anh, cô lắc đầu. Tôi đi tìm Hà Niên và San San. Yến Tu lẳng lặng nhìn bóng lưng Hạ Chi Tâm xa dần, đột nhiên có một giọng nói vang lên, bệ hạ. Một người đàn ông cầm điện thoại đi đến, là người của Yến Tu. Anh ta đưa điện thoại cho Yến Tu nói, tôi đã mai phục ở trong group chat lốp dự phòng của Chuẩn Vương Phi rồi, và tôi đã thành công thuyết phục được 132 lốp dự phòng rút lui, đối thủ cạnh tranh của bệ hạ lại ít đi nữa rồi. Yến Tu nhìn vào màn hình điện thoại, vô cùng hài lòng, cười nói, làm tốt lắm, tiếp tục phát huy, thiên kim của nhà công tước Bon có vẻ đã khởi hành để tìm bệ hạ rồi. Anh run run nói. Yến Tu nhàn nhạt đáp, tôi không phải đã từ chối hôn sự với cô ấy rồi sao? Lần nữa chuyển lời đến cô ấy giúp tôi, nói rằng tôi hoàn toàn không có hứng thú với cô ấy. Yến Tu nói xong liền rời đi, bỏ lại người kia phía sau. Anh cầm điện thoại ôm vào lòng, nước mắt ròng rã, nghĩ thầm, bệ hạ phải nên nói chuyện tăng lương trước, sau đó thì mới nói đến chuyện thiên kim của công tước Bon chứ. Ở chỗ của Hạ Chi Tâm, cô mở mắt ra đã phát hiện bản thân ở một nơi kỳ lạ, thầm hỏi chính mình, đây là đâu? Cô bước đi trong vô định rồi dừng lại trước ba đứa trẻ dưới đất, hai nam đang bị trói và một nữ đang khóc tức tưởi. Cô lặng người nhìn khung cảnh đó, hai đứa bé trai cố gắng vùng vẫy thoát ra nhưng bất thành. Mình đang nằm mơ sao? Cô tự hỏi, đưa tay ra muốn chạm vào đứa bé gái trước mặt nhưng bất thành, tay của cô xuyên qua cả người đứa bé. Thằng nhóc người nước ngoài này nói bản thân là hoàng tử của vương thất phương Tây. Một giọng nói vang lên chuyển rời sự chú ý của Hạ Chi Tâm. Cô xoay người lại nhìn hai gã đàn ông phía sau, một kẻ nói tiếp, chúng ta bắt cóc nó lại, có khi nào xảy ra chuyện gì không? Kẻ kia liền đáp, chuyện quan trọng nhất của bây giờ chính là tại sao mỗi lần lão đại ra ngoài ăn cơm thì đều không dẫn chúng ta đi cùng chứ? Dây thừng vậy mà lại bị hai đứa trẻ cắt đứt. Vừa thoát ra đứa tóc vàng nói với đứa kia, lát nữa cậu dẫn Tâm Tâm chạy khỏi nơi này và trốn ở nơi nào đó đi. Nói xong thằng bé chạy lên đánh lạc hướng hai tên bắt cóc. Một tên la lớn, này, thằng nhóc chết tiệt kia. Hạ Chi Tâm nhìn thấy nguy hiểm liền hét lên thông báo cho thằng bé nhưng vô dụng. Cẩn thận, cô lao đến bên đứa trẻ thì bỗng cảm thấy có điều kỳ lạ. Hạ Chi Tâm ngẩn người, có chuyện gì xảy ra vậy? Phải một lúc sau cô mới ý thức được, mình quay về vị trí ban đầu rồi. Một trong hai kẻ bắt cóc cầm dao lên tiến về phía bé gái và cậu nhóc còn lại, chất giọng âm tàng cất lên, người mà tụi tao vốn dĩ muốn bắt cóc chính là tụi bay, tao cần gì phải đuổi theo tên nhóc người nước ngoài đó chứ? Cô bé tóc đỏ ngày càng khóc dữ dội hơn. Tên kia đưa tay lướt dọc lưỡi dao nói tiếp, coi như là hình phạt cho việc tụi bay muốn chạy trốn, tao đâm mù một con mắt của nó, thấy sao hả? Nghe vậy cô bé vô cùng sợ hãi liên tục cầu xin, không, cầu xin anh muốn bao nhiêu tiền thì tôi đều có thể đưa hết cho anh. Đôi mắt của anh ấy mới vừa khỏe, không thể bị thương lần nữa. Hạ Chi Tâm chứng kiến nhưng không thể làm gì, tức giận đến run cả người, mắng chửi, xúc sinh. Cậu bé nằm dưới đất mặt mày bầm dập nhưng một chút sợ hãi cũng không có, đưa ánh mắt kiên định nhìn hai kẻ bắt cóc thầm nghĩ cách, Tâm Tâm, mau chạy đi. Đột nhiên cậu bé hét lớn rồi lao vào ôm chầm tên cầm dao kia. Hắn ta bị cản trở liền tức giận mắng, thằng nhóc chết tiệt này. Cô bé nhân lúc đó liền bỏ chạy nhưng vẫn không an tâm ngoảnh mặt lại. Cậu bé thấy thế thì lại nói to, mặc kệ tôi, tìm nơi nào để trốn đi. Gã đàn ông kia đẩy mãi mà cậu bé vẫn ngoan cố không buông liền giơ chiếc dao trong tay lên. Hạ Chi Tâm sợ hãi hét lên, không. Ở thực tại, Hạ Chi Tâm nằm co ro trên sofa, miệng không ngừng nói mớ, đừng đụng đến anh ấy. Đột nhiên cô vươn tay ra hét lớn, sao anh dám, không được phép đụng đến anh ấy. Hạ Lâm Xuyên nắm lấy tay cô nhẹ giọng gọi, Tâm Tâm. Hạ Chi Tâm lúc này cũng dần tỉnh lại, cô vừa dụi mắt vừa hỏi, bố và anh trai không phải là đang họp qua video sao? Hạ Lâm Xuyên đáp, bố nghe thấy tiếng hét của con, bộ con nằm mơ thấy ác mộng rồi sao? Hạ Minh đi đến, trên tay cầm một cốc nước nói thêm, em vừa nãy còn kêu cứu mạng nữa. Hạ Chi Tâm liền nhớ đến cơn ác mộng vừa nãy. Cô chụp lấy vai bố hỏi, bố, anh trai, lúc trước con chắc chưa từng bị bắt cóc nhỉ? Hạ Lâm Xuyên ấp úng đáp, sao có thể chứ? Hạ Minh nói tiếp, em là tiểu công chúa của Hạ gia, ai dám bắt cóc em thì người đó muốn chết. Hạ Chi Tâm nghe vậy liền cười thở nhẹ một cái rồi nói, em nói mà, suy cho cùng cũng chỉ là nằm mơ, quả nhiên đều là hư cấu.
Bên ngoài cô nói vậy để bố và anh trai yên tâm nhưng trong lòng lại nghĩ, xem ra chỉ có anh ba mới nói sự thật mà thôi. Sau một hồi nói chuyện, Hạ Lâm Xuyên cũng bị cô thuyết phục nhưng dường như vẫn không an tâm lắm, cô vừa xoa bóp vừa trấn an bố. Chẳng qua chỉ là nằm mơ thấy ác mộng mà thôi, mọi người đừng có bỏ lỡ cuộc họp. Hạ Lâm Xuyên trước lúc đi còn hỏi cô, Tâm Tâm, đợi bố họp xong rồi thì chúng ta cùng nhau đi ăn cơm nhé. Gần đây con có phải rất thân thiết với tên Yến Tu không? Bố cảm thấy. Hạ Chi Tâm không để ông nói hết câu liền đẩy ông ra phía cửa nói, cẩn thận con nói cho quý cô Trình biết là bố cằn nhằn con đó. Nói xong cô đẩy cả anh trai ra rồi đóng sầm cửa lại. Cửa phòng vừa đóng, Hạ Chi Tâm liền lấy điện thoại trong túi ra, gõ một dãy số rồi ấn gọi. Âm thanh chuông vang lên cả phòng, không khí bỗng chốc có chút căng thẳng. Đầu dây bên kia rất nhanh liền bắt máy. Một giọng nói từ điện thoại vang lên, Tâm Tâm, em chơi có vui không? Hôm qua có trời mưa đó, em có bị cảm lạnh không? Có cần anh ba điều động vài người chăm sóc em, nhân tiện đem vài đôi giày mới cho em nhé. Sản phẩm mới vừa tung ra thị trường vào hôm qua. Đầu dây bên kia cứ luyên thuyên không ngớt. Hạ Chi Tâm muốn đáp nhưng cũng chả biết làm thế nào. Cô thở dài, anh ba, trong một lúc mà anh hỏi nhiều như vậy, sao em biết trả lời chứ? Ở bên đây, anh vừa gõ máy tính vừa nói qua điện thoại, em chỉ cần nói cho anh ba biết, em chơi có vui hay không là được rồi. Không vui, em mới vừa nằm mơ thấy ác mộng. Hạ Chi Tâm ảo não đáp. Nghe vậy, anh bật camera lên rồi dí sát mặt vào màn hình điện thoại nói, em nằm mơ thấy ác mộng gì? Có cần anh đi xin bùa cho em không? Hạ Chi Tâm không vui nói tiếp, anh ba, lúc trước em có từng bị bắt cóc không? Vừa nói xong cả màn hình điện thoại liền tối sầm khiến cô giật mình. Hạ Chi Tâm thầm nghĩ, không hổ danh là anh ba, nghe ngóng tin tức từ anh ba đúng là điều chưa từng khiến mình thất vọng. Cùng lúc đó, ở bên đây anh bị Hạ Chi Tâm làm cho bất ngờ đến mức đơ người, làm rơi cả điện thoại xuống đất, phải mất vài giây để hồi phục lại. Nhặt điện thoại lên anh cười rồi nói, ai dám bắt cóc em thì người đó muốn chết rồi. Hạ Chi Tâm liền đáp, anh cả cũng nói như vậy, nhưng em nằm mơ thấy em và Lục Bạc Quy còn có Yến Tu cùng nhau bị bắt cóc nữa. Lục Bạc Quy còn đang bị thương rất nặng, dọa chết em rồi. Mọi thứ ở trong mơ đều rất chân thật, nhưng em vốn dĩ không có những ký ức này mà. Anh cố gắng trấn an cô, chỉ là một giấc mơ, đừng coi đó là thật. Nếu em bị bắt cóc thì lẽ nào em và anh lại không biết? Có đúng không này? Em đừng suy nghĩ những chuyện này nữa. Vừa nói xong, trợ lý của anh mang cả một chồng giấy tờ cao như núi thả trước mặt anh, thì thầm, Hạ tổng, anh nên ký tên rồi. Anh nghe vậy liền với vào màn hình với Hạ Chi Tâm. Bây giờ, anh và quý cô Trình đang ở trong biệt thự nằm tại Rana. 3 ngày sau, Hoàng gia thành ca số 2 sẽ dừng chân ở Rana. Đến lúc đó gặp nhau nhé. Anh ba mãi yêu em. Nói rồi anh tắt máy bỏ lại Hạ Chi Tâm với một mớ bòng bong trong đầu. Phản ứng này của anh ba chứng tỏ giấc mơ đó quả nhiên là sự thật. Cô liền gọi thêm một cuộc điện thoại nữa. Tiểu Hắc, giúp tôi điều tra lúc trước tôi có gặp phải sự cố nào không? Hoặc là lúc trước tôi có từng đi đến bác sĩ tâm lý, nhà thôi miên hay đại loại như vậy không? Không biết bên kia nói gì. Phản ứng của Hạ Chi Tâm liền trở nên gay gắt. Tại sao không thể điều tra chứ? Anh cả không cho điều tra những chuyện này sao? Lúc trước mình đã xảy ra chuyện gì? Tại sao bố và các anh đều che giấu mình? Gọi mấy cuộc điện thoại nhưng thứ cô nhận lại được chỉ là bằng không. Hạ Chi Tâm không cam tâm. Cô nhìn vào bản thân trong gương đầy kiên quyết. Bây giờ chỉ còn một người thôi, A Tu, anh ấy nhất định sẽ nói cho mình biết. Hạ Chi Tâm hòa vào dòng người, đảo mắt tìm kiếm bóng hình quen thuộc. Sau một hồi cũng tìm thấy Yến Tu đang trò chuyện cùng hai người Nhật. Chúng tôi mong muốn mở rộng các mối quan hệ kinh doanh dễ chịu. Cảm ơn, người đàn ông nói. Hạ Chi Tâm mỉm cười nhìn anh rồi bước đến gần. Âm thanh của giày cao gót chạm mặt sàn vang vọng khắp nơi. Hạ tiểu thư, một giọng nói vang lên. Là An Nhiễm gấp gáp chạy đến. Cô nói, là tôi có mắt mà không thấy Thái Sơn, chọc giận cô. Xin cô hãy tha thứ cho tôi. An đại tiểu thư không phải rất coi thường Tâm Tâm của chúng ta sao? Sao bây giờ lại hèn nhát quá vậy? Đừng mà, tiếp tục duy trì hình tượng thiên kim đi. An đại tiểu thư có thể co và có thể duỗi, đúng là khiến người ta bái phục. An Nhiễm nghiến răng chịu nhục, nước mắt dần trào ra. Xung quanh là những kẻ nhiều chuyện đang bàn tán với nhau. Yến Tu cũng nghe được mấy lời đó liền nói với hai người trước mặt, thật ngại quá. Người kia đáp, được. Rồi anh bước đến bên Hạ Chi Tâm. An Nhiễm đợi mãi Hạ Chi Tâm vẫn không có phản ứng, tức giận siết chặt tay thành nắm đấm, mếu máo nói, Hạ tiểu thư, cầu xin cô tha thứ cho tôi, buông tha An ra đi, sau này tôi có bao xa thì tôi cút bấy xa nhé. Cô nói xong liền quỳ rạp xuống đất. Hạ Chi Tâm vẫn không có phản ứng, chăm chăm nhìn vào An Nhiễm dưới đất. Lẽ nào cô ấy muốn dập đầu xin lỗi với Hạ tiểu thư? 100 tập đoàn An thị cũng không so được với một Hạ thị, sao cô ta dám đắc tội Hạ gia chứ? Không biết cô ta làm sao đắc tội tập đoàn Hạ thị nữa, nhưng lấy một nửa tài sản coi như tiền bồi thường, hình phạt này cũng quá nặng nề rồi đó. Hai, tập đoàn Hạ thị người đông thế mạnh, chỉ trách cô ta xui xẻo mà thôi. Hạ Chi Tâm nghe mấy lời đó liền cau mày khó chịu, đưa mắt đi nơi khác. Yến Tu cuối cùng cũng đến. Anh nói, An tiểu thư, lúc cô vu oan Tâm Tâm ăn trộm chiếc nhẫn của cô vào hôm qua, vậy thì cô có từng suy nghĩ sẽ buông tha cho cô ấy một lần không? Vừa nói anh vừa vòng tay qua ôm lấy cô, nở nụ cười vô cùng dịu dàng. An Nhiễm nghe lời này mặt liền tái xanh, run rẩy không thôi. Thì ra cô ta đắc tội người ta như vậy. Nếu Tâm Tâm không phải là thiên kim của tập đoàn Hạ thị, thì bây giờ đã bị cô hại đến mức thân bại danh liệt, đến mức phải đi tù rồi. Yến Tu nói tiếp, An tiểu thư, chuyện của hôm qua có thể làm lại nữa không? Hôm qua tôi vốn dĩ có thể sống rất vui vẻ, nhưng là cô đã ảnh hưởng đến tâm trạng của tôi. Hạ tiểu thư, tôi sai rồi. An Nhiễm cúi đầu, nước mắt trực trào ra. Hạ Chi Tâm rốt cuộc cũng lên tiếng, biết sai thì cũng không thể, cho nên tôi đưa ra một vài hình phạt cho An gia của cô nhé.
thấy sao? A Nhiễm liền ôm lấy chân của Hạ Chi Tâm, khóc lóc van xin, "Hạ tiểu thư, cô tha thứ cho tôi đi. Bố tôi nói, nếu cô không chịu tha thứ cho tôi thì ông ấy sẽ đánh chết tôi mất." Nhướng người lên muốn chạm vào Hạ Chi Tâm, thì thào kêu, "Hạ tiểu thư." Yến Tu ôm lấy vai cô lùi lại vài bước. Hạ Chi Tâm cũng có chút động lòng nói, "An tiểu thư, tâm trạng hôm nay của tôi rất tốt, tôi không muốn nhìn thấy thứ chướng mắt." Mặt cô ngày càng xanh hơn, ánh mắt ngập tràn sự tuyệt vọng, hơi cúi đầu nói, "Tôi đi liền, Hạ tiểu thư đừng tức giận ạ." Nói rồi cô ta đứng dậy rời đi ngay. Tiếng gõ cửa vang lên, A Nhiễm bước vào trong căn phòng lúc trước, người đàn ông kia cầm khăn tay đưa cho dịu giọng hỏi thăm, "Sao cô lại khóc thành ra như thế vậy?" A Nhiễm cáu gắt chộp lấy khăn tay rồi hét lên, "Không cần anh quan tâm. Tiên sinh nhà anh khi nào mới đến vậy?" Nói rồi cô ta ngồi xuống ghế bắt đầu khóc lóc kể lễ, "Tập đoàn Hạ thị muốn một nửa tài sản của An thị. Nếu tôi còn muốn ở lại An thị thì tôi nhất định phải mau chóng nuốt chửng Lục thị." Rồi cô ta lại thấy đổi thái độ siết chặt lấy chiếc khăn tay nói, "Kế hoạch tiêu diệt Lục Bà Quy nhất định phải được ưu tiên." Xong rồi ta đứng dậy, bước lên phía trước run giọng hỏi, "Sở Ấu Vi còn sống không?" Sở Ấu Vi nhắm chặt mắt giả vờ bản thân vẫn đang hôn mê. A Nhiễm nhìn cô nằm im thì nổi giận quát lớn, "Sao lại làm ra dáng vẻ giống như sắp chết đến nơi vậy? Nếu cô ta chết thật rồi thì tôi sẽ tính sổ các anh đấy." Người đàn ông kia liền đáp, "Sao cô ta có thể chết được chứ?" A Nhiễm xoay qua hỏi, "Anh đã đút cho cô ta ăn hả?" Người kia đáp, "Tôi có đút một chút, dù sao cô ta chết rồi thì sẽ gây ra đả kích vô cùng lớn đến Lục Bà Quy, cô ta không chết thì chúng ta có thể dùng cô ta để đe dọa Lục Bà Quy. Đút cho cô ta ăn thì cô ta mới chịu nghe lời chúng ta và làm việc cho chúng ta." A Nhiễm nghe xong càng tức giận trách móc, "Tôi có bảo anh làm như vậy không hả? Không ngờ anh dám không nghe mệnh lệnh của tôi. Tiên sinh bảo đút ăn." A Nhiễm nghe đến hai từ tiên sinh bỗng thay đổi thái độ, hạ giọng xuống nhưng vẫn khó chịu nói, "Tiên sinh nhà anh đã thất bại một lần rồi, lần này làm việc trái lại cẩn thận hơn nhiều. Nếu tiên sinh nghe được cô khen anh ấy như vậy thì anh ấy nhất định sẽ càng thích cô." A Nhiễm liếc mắt cảnh cáo, "Tên đó cũng xứng thích tôi sao? Anh ta chỉ xứng làm con chó cho tôi mà thôi, anh ta tốt nhất nên làm rõ thân phận của bản thân đi." Người kia đang vui vẻ nghe cô nói như vậy sắc mặt cũng biến đổi, anh nói, "Tôi sẽ chuyển lại lời của An tiểu thư cho tiên sinh biết." A Nhiễm dường như không bận tâm lắm, hỏi sang chuyện khác, "Đã lấy được đồ chưa?" "Đã lấy được rồi." A Nhiễm bỗng nở nụ cười thâm độc, gần từng chữ, "Được, vậy thì 3 ngày sau sẽ hành động." Bên này Hạ Chi Tâm và Yến Tu vẫn đang rất vui vẻ thưởng thức bữa tiệc, cả hai khoác tay nhau vô cùng thân mật. Một bức tranh nọ rơi vào tầm mắt của Hạ Chi Tâm, cô đến gần hơn một chút để ngắm, rất nhanh liền bị bức tranh hút hồn. Bức tranh vẽ một người mẹ cùng 7 con thơ. Hạ Chi Tâm bỗng nhớ đến con của mình, cảm giác lạc lõng, nhớ thương dâng trào trong lòng, bắt một người mẹ phải xa con của mình khác gì đang giết chết người đó. Yến Tu thấy tâm trạng cô trùng xuống thầm nghĩ, mình phải nghĩ cách khiến Tâm Tâm sớm ngày đoàn tụ với đứa con. Hạ Chi Tâm bỗng nhớ đến Yến Tu vẫn đang bên cạnh liền ngước nhìn anh, đập vào mắt là gương mặt nghiêm túc mà dường như anh không bao giờ thể hiện trước mặt cô. Hạ Chi Tâm gạo, "Anh nghiêm túc như vậy, bộ anh muốn làm gì sao?" Yến Tu không trả lời mà hỏi cô, "Cô nghĩ đến đứa con sao?" Hạ Chi Tâm đáp, "Tôi chỉ là đột nhiên nhớ đến, đứa bé vẫn chưa được đặt tên nữa." Yến Tu lại nói, "Lúc trước tôi có vài lần đi gặp ông nội cũng chưa từng nhắc đến chuyện liên quan đến đứa bé, nhưng mà ông nội thương cô như vậy, sao lại nhẫn tâm khiến mẹ con cô rời xa nhau chứ? Lúc đó tôi lo lắng Lục Bà Quy thực sự sẽ làm hại nó, nhất thời nóng vội mà không có suy nghĩ kỹ càng, sau này tôi cũng không biết Lục Bà Quy đã dẫn nó đi đâu rồi." Cô vừa đi vừa nói rồi bỗng chốc dừng lại, thái độ thay đổi 180 độ, đặt tay lên vai Yến Tu rạng rỡ nói, "Nhưng mà anh yên tâm, tôi sắp điều tra ra được rồi." Yến Tu hơi khựng lại một chút rồi nắm tay cô, "Tâm Tâm, trôi qua thêm mấy tháng nữa thì đứa bé sẽ bắt đầu học nói, đồng nghĩa với việc nó cũng nên có người bố rồi. Cô thấy tôi sao hả?" Hạ Chi Tâm liền đỏ mặt, ngại ngùng đáp, "Anh còn trẻ tuổi lắm, nhưng sao anh cứ muốn làm cha dượng vậy?" Yến Tu nghe vậy thì phụng phịu nói, "Còn trẻ tuổi thì đã có con, không phải đỡ lãng phí thời gian sao?" Hạ Chi Tâm cũng đến là cạn lời với anh liền xoay người đi trước. Yến Tu mặt dày bám theo sau không ngừng luyên thuyên, "Sau này tài sản của tôi thuộc về đứa con của chúng ta. Tâm Tâm, cô suy nghĩ kỹ càng đi." "Tâm Tâm." Hai người vừa rời đi thì một người khác lại đến, là Lục Bà Quy. Hắn đau đớn nhìn vợ cũ cùng quản gia của cô thân mật đùa giỡn. Lúc đầu giữ lại đứa bé là vì để có thể tái hôn với cô ấy, nhưng bây giờ có phải đã đến lúc nên buông tay rồi không? Lục Bà Quy nhớ lại. 3 năm trước, tại biệt thự Lục gia, Hạ Chi Tâm ngồi đối diện Lục Bà Quy tươi cười hỏi, "Lục tiên sinh, tuy rằng đây là lần đầu tiên gặp mặt, tôi nói như vậy thì có hơi đột ngột một chút, nhưng mà anh bằng lòng kết hôn với tôi không?" Lục Bà Quy đang chăm chú vào đống giấy tờ trên tay nghe cô hỏi xong thì buông xuống, đăm chiêu nhìn cô, thấy vậy cô liền thở ra một cái rồi nói với hắn, "Được thôi, cùng lắm anh không có từ chối tôi ngay lập tức." Cô đứng dậy rời khỏi bàn, nói thêm, "Hy vọng Lục tiên sinh có thể trả lời tôi trong vòng 3 ngày. Tôi sẽ không ép anh đâu." Dù bị đối tượng xem mắt bơ ra mặt nhưng Hạ Chi Tâm một chút buồn rầu cũng không có, vui vẻ chạy nhảy khắp nơi. Hình ảnh này quả thật khác xa so với Hạ Chi Tâm của hiện tại. "Ông nội, cháu đã nói với anh ấy rồi, nếu bị từ chối thì cháu sẽ bầu bạn với ông thêm 3 ngày nữa. Sau đó thì cháu nên về nhà rồi." Cô chạy đến chỗ ông của Lục Bà Quy, ngồi xuống bên cạnh ông tức giận nói với cô, "Cháu được nhiều người yêu thích như vậy, nếu nó từ chối cháu thì ông sẽ đá đít nó ra ngoài." Trợ lý của Lục Bà Quy hoảng loạn nói với hắn, "Lục tổng, lão gia tử nói, nếu anh không kết hôn thì không có quyền kế thừa đâu đó." Lục Bà Quy cau có đáp, "Cậu cảm thấy tôi sẽ là người dễ dàng bị đe dọa như vậy sao?"
Hắn liếc nhìn Hạ Chi Tâm đang cười nói với ông phía sau rồi tiếp tục nói, không biết tại sao, tôi cảm thấy cô ấy rất quen thuộc. Trợ lý nghe xong thì hớn hở, vậy là anh đã tiếp nhận người vợ chưa cưới này rồi. Lục Bạc Quy im lặng nhìn anh ta, một lúc sau lại cất tiếng, 10 năm trước, những kẻ phản bội ở Lục gia vẫn chưa được xử lý sạch sẽ, kết hôn chỉ sẽ khiến bọn chúng nắm được thóp của tôi. Vào một ngày mưa bão lớn, sấm chớp vang trời, Hạ Chi Tâm nằm trên chiếc giường lớn không ngừng run rẩy, cô bịt chặt tai khẽ thút thít. Cửa phòng bỗng mở ra, Hạ Chi Tâm giật mình ngồi dậy thét lên, ai đó? Là Lục Bạc Quy. Cô thấy hắn liền chạy đến quan tâm hỏi han, Bạc Quy, anh không phải nói là hôm nay có cuộc họp, vì thế không thể quay về sao? Hắn ta vậy mà lại trưng ra bộ mặt cau có như thường ngày, vừa tháo cà vạt vừa nói, lẽ nào kết thúc cuộc họp sớm cũng phải báo cáo cho em biết sao hả? Hạ Chi Tâm đứng chân tại chỗ, im lặng nhìn chồng của mình bước vào phòng, đây mà là chồng sao? Có hắn ta căn phòng lại lạnh lẽo hơn cả lúc không có. Lúc này sấm lại vang lên thêm một lần nữa, Hạ Chi Tâm đang mơ màng bỗng bị làm cho giật mình thét lên. Một lúc sau Lục Bạc Quy cũng tắm rửa thay quần áo xong liền lên giường. Hắn quay sang hỏi cô, có gì mà phải sợ chứ? Rồi nằm xuống nhắm mắt ngủ. Hạ Chi Tâm ấy vậy mà lại cảm động xoay người qua ôm lấy hắn. Anh ấy quả nhiên là biết mình sợ sấm sét cho nên anh ấy mới cố tình quay về nhà mà. Cô lấy hết can đảm ôm chầm chồng của mình. Hắn xoay đầu qua một bên thều thào, ngủ đi. Hạ Chi Tâm hạnh phúc vừa ôm vừa dụi vào người hắn. Quả nhiên, chỉ có khi trời mưa thì anh ấy mới cho phép mình ôm anh ấy ngủ. Còn nói ghét mình nữa, đúng là khẩu Phật tâm xà mà. Xét lại một lần nữa vang lên. Lục Bạc Quy nhìn chăm chăm vào người vợ bên cạnh. Hạ Chi Tâm đã đi vào mộng đẹp rồi. Hắn vuốt nhẹ lên má rồi hôn lên trán cô. Nếu anh thể hiện rằng em rất quan trọng đối với anh thì Lục Dã chắc sẽ nghĩ cách giết chết em nhỉ? Hắn ta nở nụ cười dịu dàng nhìn cô say giấc, nghĩ sau khi giải quyết hết bọn chúng thì anh không cần phải che giấu sự tồn tại của em nữa. Đến lúc đó, anh nhất định sẽ tổ chức một hôn lễ thật hoành tráng cho em nhé. Hóa ra đây là chân tướng, nhưng thật tiếc quá, nam chính lại là Yến Tu mất rồi. Ở sảnh chính của bữa tiệc, người qua người lại tấp nập. Hạ Chi Tâm đang trò chuyện cùng Hà Niên và Tề San San thì Yến Tu bước đến sau lưng hai cô gái mỉm cười nói, mọi người đang nói chuyện gì mà vui quá vậy? Hai người lập tức bị dọa cho sảng hồn. Hà Niên lấp bấp đáp, nào có, chúng tôi còn lâu mới nói về anh đó. Tề San San thì cạn lời nép vào người Hạ Chi Tâm. Ở chỗ của Lục Bạc Quy, Tề San San vô tình đi ngang qua thì thấy hắn ta đang ngồi một mình, trông rất sầu thảm. Cô đến bên ngồi cùng Hà Niên hỏi nhỏ, sao Lục tổng một mình đến đây vậy? Hà Niên nghe vậy thì đưa mắt qua nhìn Lục Bạc Quy khuất giữ dòng người tấp nập rồi quay lại nói với Tề San San, A Nhiễm mất hết mặt mũi, nếu là tôi thì tôi cũng sẽ không đến quay chương trình nữa. Đột nhiên đèn nơi này mất điện, xung quanh tối đen như mực, vài tiếng hét vang lên, có chuyện gì vậy? Hề, cúp điện rồi sao? Lúc này một người đàn ông xuất hiện, tây trang chỉnh tề, tỏa sáng trên sân khấu. Anh ta nói, nhiệm vụ của chủ đề lần này sẽ để tôi giải thích cho các vị nghe. Còn chưa kịp nói xong một bóng dáng liền vụt qua. Cái quái quỷ gì vậy hả? Một người hét lên, là Sở Ấu Vi vừa bị ném lên sân khấu, đầu tóc rối bù, quần áo nhăn nhúm, trông vô cùng tàn tạ. Trên người cô còn có một quả bom hẹn giờ đang vang lên từng hồi chuông của tử thần, tít tít tít. Hạ Chi Tâm bật khỏi ghế ngồi hét lên, Vi Vi. Hà Niên và Tề San San chứng kiến không khỏi sợ hãi liền ôm lấy nhau. Tề San San nói, xem ra là ngã rất đau đó. Hà Niên trấn an, không cần sợ. Cô gái của tổ chương trình còn cho rằng đây là màn kịch của đạo diễn dàn xếp liền trêu. Đạo diễn, từ khi nào mà anh sắp xếp hiệu quả chương trình đến mức này vậy? Người kia thì run như cầy sấy, còn không hiểu cái mô tê gì đang xảy ra, chỉ biết xua tay cười trừ, dọa chết cục cưng rồi. Đột nhiên ông ta hét lên, tôi có bệnh đó. Sao còn làm tình tiết này vậy hả? Cô gái bên cạnh dù không làm gì nhưng vẫn xin lỗi. Dù gì ông ta cũng là cấp trên, xin lỗi. Sở Ấu Vi dần dần tỉnh lại, cô yếu ớt lên tiếng, Đạo diễn thấy vậy liền tiến đến xem tình hình, mắt ông ta vô tình lọt vào một thứ gì vậy này? Tít tít. Âm thanh lại một lần nữa vang lên khiến ông ta nghệch mặt ra, hít sâu một cái ông ta liền hét lên, mau chạy đi, mau chạy ra ngoài đi. Tất cả mọi người nghe xong liền bỏ chạy tán loạn như bầy ong vỡ tổ. Tề San San hét lên, cánh cửa đã bị khóa mất rồi. Hạ Chi Tâm đi ngược với mọi người tiến đến chỗ Sở Ấu Vi đang nằm. Vi Vi, Yến Tu liền chụp lấy tay cô giữ lại, Tâm Tâm, cô đừng có qua đó. Phía cửa ra vào mọi người đang cố gắng phá nhưng bất thành. Một người đàn ông có vài sợi tóc trên đầu bắt đầu khóc lóc. Tôi không muốn chết đâu. Hạ Chi Tâm vùng vẫy muốn thoát khỏi Yến Tu. Cô nói, phải cứu Vi Vi thôi. Yến Tu nhất quyết không buông tay. Anh gằn giọng, đây không phải là diễn kịch, an toàn của cô mới là quan trọng nhất. Hạ Chi Tâm không nghe anh nói, xoay người rời đi. Tôi phải đi coi thử. Tôi sẽ không hành động liều lĩnh đâu. Yến Tu hết cách cũng đành thuận theo. Tôi đi cùng cô qua đó. Vừa lên đến sân khấu liền bị Lục Bạc Quy chặn lại. Hắn ta mặt tối sầm hỏi, hai người muốn làm cái gì? Hai người biết gỡ mình sao, hay là muốn chết? Hai người có bao xa thì tránh ra bấy xa đi, đừng có gây thêm phiền phức cho tôi. Sở Ấu Vi dưới sàn dần lấy lại ý thức, cô yếu ớt cầu xin, đừng giết tôi, đừng. Lục Bạc Quy đến trước mặt cô. Sở Ấu Vi rơi nước mắt tiếp tục cầu xin anh, đừng có giết tôi. Lục Bạc Quy cả mặt tím ngắt. Đây đích thị không phải trò đùa. Hắn nhanh chóng cởi bỏ dây trói rồi hét lên, mau tìm một vài dụng cụ giúp tôi. Yến Tu thấy tình hình không ổn liền tiến đến giúp đỡ. Hạ Chi Tâm hoảng hốt muốn ngăn anh lại. A Tu, cô chạy lướt qua người Mục Đình Hoài, anh hét lên, Hạ tiểu thư, nơi đó rất nguy hiểm. Tít tít, âm thanh đó lại vang lên. Mục Đình Hoài muốn tiến đến nhưng lại bị thứ âm đó cản bước. Lục Bạc Quy vừa ôm lấy vai Sở Ấu Vi vừa nói, tôi không phải đã bảo hai người đừng qua đây rồi sao?
Rất nhanh dụng cụ đã được mang đến. SDB, bom kiểu mới. Yến Tu vừa nói vừa đưa dụng cụ cho Lục Bạc Quy, thể tích nhỏ, trọng lượng nhẹ, uy lực lớn. Âm thanh của bom lại càng làm cho không khí trở nên nặng nề hơn bao giờ hết. Yến Tu xoay đầu nói, Tâm Tâm, cô cùng với bọn họ đi đến căn phòng cuối cùng của sảnh Xuân Oanh đi. Cho dù xuất hiện sự cố nổ bom, thì áp lực khi đến đó sẽ là nhỏ nhất. Hạ Chi Tâm lắc đầu nguầy nguậy, tôi phải ở lại cùng với các anh. Lục Bạc Quy tức giận tiến đến nắm lấy tay cô, em đừng lấy tính mạng của bản thân làm trò đùa nữa. Yến Tu trông lạc quan hơn trêu chọc, được thôi, nếu cùng nhau chết, thì nói không chừng kiếp sau đầu thai cũng có thể sống chung với nhau đấy. Hạ Chi Tâm xấu hổ mắng, đã là lúc nào rồi, đừng có nói xui xẻo như vậy chứ. Hạ Chi Tâm chạy đến ôm lấy Sở Ấu Vi trấn an trong khi mọi người tìm cách gỡ bom. Vi Vi, đừng sợ, có tôi ở đây. Sở Ấu Vi vẫn còn choáng chỉ thấy trước mắt mờ ảo, rồi dần dần lấy lại được thị lực, cô òa lên, Chi Tâm. Yến Tu hỏi, có chắc chắn phần thắng không? Lục Bạc Quy đáp, lúc trước tôi có theo học một lính đánh thuê đã xuất ngũ ở nước ngoài. Anh cứ việc yên tâm, nói rồi hắn đưa kéo cắt một sợi dây của quả bom, cạch, quả bom liền kêu lên mấy tiếng rồi im. Tâm Tâm, Sở Ấu Vi gọi, Vi Vi, là tôi đây. Sở Ấu Vi nhào lên ôm lấy Hạ Chi Tâm nức nở, tôi sợ lắm. Bọn họ nói muốn nổ banh xác tôi, hu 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 hu. Hạ Chi Tâm vỗ lưng an ủi, không sao rồi. Sau khi đã giải quyết xong quả bom, Hạ Chi Tâm đưa Sở Ấu Vi rời đi, để Yến Tu cùng Lục Bạc Quy ở lại sắp xếp. Yến Tu hỏi, là Lục xã làm sao? Sao anh biết Lục xã vậy? Lục Bạc Quy gằn giọng. Hạ Chi Tâm cùng Sở Ấu Vi an toàn làm mọi người vui mừng khôn xiết, vây quanh cả hai. Tề San San ôm lấy Hà Niên hỏi, quả bom thực sự đã dừng hoạt động rồi sao? Tâm Tâm đưa Vi Vi ngồi xuống, Mục Đình Hoài mang nước đến. Hạ Chi Tâm liền cầm lấy, cô hỏi, Vi Vi, cô có biết là ai đã bắt cóc cô không? Nghe vậy Sở Ấu Vi liền tái mặt, run run nói, bọn họ nói muốn giết tôi, để Lục Bạc Quy sống trong đau khổ. Một ký ức bỗng vụt qua trong não Hạ Chi Tâm, anh có nỗi khổ bất đắc dĩ, để Lục Bạc Quy sống trong đau khổ. Hạ Chi Tâm nghiền ngẫm, cô đưa mắt lên nhìn Sở Ấu Vi, Lục Bạc Quy, lẽ nào đây chính là nỗi khổ mà anh nói chăng? Đã trôi qua nhiều năm như vậy rồi, không ngờ anh vẫn chưa giải quyết được Lục xã. Yến Tu nhìn hắn nói, Lục Bạc Quy nghiến răng, anh biết được những gì? Yến Tu im lặng nhìn hắn, đột nhiên đạo diễn cùng người của ông ta chạy đến, nước mắt nước mũi lấm lem, Lục tổng, cũng may nhờ có anh đó. Ông ta nắm lấy tay Lục Bạc Quy, không ngờ Lục tổng còn biết gỡ mìn, anh còn có bất ngờ nào mà chúng tôi không biết không? Cô gái bên cạnh hỏi, tín hiệu ở nơi này hình như bị gây nhiễu rồi, không biết tên tội phạm đó còn muốn làm cái gì. Lục tổng, anh có cách nào liên lạc với thế giới bên ngoài không? Yến Tu nhìn cảnh đó cười nhẹ rồi rời đi. Bỗng lúc này âm thanh tít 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 lại vang lên lần nữa, dọa đạo diễn sợ đến mất mật. Ông ta ôm đầu, đây là âm thanh gì vậy? Một bên khác, Hạ Chi Tâm dùng một tờ giấy cháy đưa lên hệ thống báo cháy làm nó kêu lên, cô muốn làm gì đây? Sau khi xong, cô đưa giấy xuống, người bên dưới lập tức dùng nước dập lửa. Cô thầm nghĩ, máy dò khói cuối cùng cũng vang báo động lên rồi, làm như vậy thì người ở bên ngoài có thể đến chi viện, nói không chừng là bọn chúng muốn đến giết tên nhóc Yến Tu đó. Hạ Lâm Xuyên tức giận nắm chặt tay, nói, bất luận là ai, nhưng dám làm Tâm Tâm bị dọa sợ thì bọn chúng đều phải chết. Hạ Chi Tâm đứng giang hai tay ra để anh cả kiểm tra. Hạ Minh lo lắng hỏi, Tâm Tâm có bị thương ở đâu không? Không có. Cánh tay có đau không? Không đau. Cửa phòng bỗng vang lên tiếng gõ. Hạ Minh ra mở cửa, hóa ra là Yến Tu và Lục Bạc Quy. Hạ Minh trong mày đưa ánh nhìn không mấy thiện cảm hỏi Yến Tu, cậu dẫn cậu ta đến đây để làm cái gì? Hạ Chi Tâm đi đến nắm lấy tay Hạ Minh, anh trai, em có chuyện muốn nói với anh ấy. Hạ Lâm Xuyên và Hạ Minh liền rời đi, trở lại không gian riêng cho ba người. Anh vẫn không quên trừng mắt cảnh cáo Lục Bạc Quy, Lâm Xuyên, đi thôi. Hạ Lâm Xuyên nói. Lục Bạc Quy cầm một tờ giấy gì đó trên tay muốn đưa cho Hạ Chi Tâm, hắn gọi, Tâm, vừa nói vừa đưa cho cô. Còn chưa nói dứt lời liền ăn trọn một bạt tai của cô. Lục Bạc Quy, Hạ Chi Tâm hét lên. Yến Tu cũng ngây người trước hành động này của cô. Hạ Chi Tâm nghiến răng nói tiếp, rốt cuộc là nỗi khổ gì mà phải khiến anh lấy Sở Ấu Vi ra làm bia đỡ đạn hả? Lục Bạc Quy vội vàng giải thích, mới đầu thì anh đã không có nghĩ đến sự tình sẽ thành ra như vậy. Anh chỉ là, Hạ Chi Tâm cắt ngang, không có từng nghĩ đến kẻ thù của anh là ai, sẽ làm cái gì, anh biết rõ hơn ai hết mà. Anh dùng cái gọi là phương pháp để bảo vệ tôi, khiến tôi cảm thấy bị sỉ nhục. Cô xoay người, tôi vẫn luôn tưởng anh khẩu xả tâm Phật, nhưng không ngờ anh lại tàn nhẫn hơn ai hết. Lục Bạc Quy hơi cúi đầu nói, anh xin lỗi. Hắn thở dài đưa tờ giấy cho Yến Tu, anh cầm lấy rồi đến trước mặt Hạ Chi Tâm, đây là bức thư để ở trước cửa phòng của Lục Bạc Quy. Hạ Chi Tâm cau có liếc mắt nhìn rồi cầm lên, thích món quà gặp mặt này không? Còn có bất ngờ lớn hơn nữa đó, đối phương có thể vẫn sẽ còn ra tay với Sở Ấu Vi. Nữ hầu cung kính rót nước vào ly, im lặng lùi lại chờ đợi lệnh tiếp theo. Yến Tu nhìn Hạ Chi Tâm đang chăm chú vào đống giấy tờ trên tay nói, lúc trước Lục Trung Khải có một đứa con nuôi, sau này bởi vì đứa con nuôi này mà Lục gia đã chết rất nhiều người, bây giờ cũng có thể chính là sự báo thù của đứa con nuôi này. Hạ Chi Tâm thả lỏng cơ mặt, thở dài, cho nên Lục Bạc Quy vì để ngăn chặn việc tôi bị nhắm trúng, cho nên anh ta cố tình thể hiện tình cảm với Vi Vi ở trước mặt các công ty truyền thông, để Vi Vi trở thành bia đỡ đạn trong công cuộc báo thù của anh ta sao? Yến Tu im lặng vài giây rồi húp một ngụm trà, đáp, đúng vậy. Hạ Chi Tâm đau lòng nói, Vi Vi cái gì cũng không biết, còn tưởng bản thân đã tìm được chân mệnh thiên tử rồi. Tâm Tâm, đây là lỗi của Lục Bạc Quy, không có liên quan đến cô. Yến Tu an ủi. Hạ Chi Tâm bỗng ngước lên nói với nữ hầu, bảo Tiểu Hắc điều tra rõ ràng tư liệu của mỗi người ở trên chiếc du thuyền này. Nữ hầu tỏ thái độ khá kỳ lạ đáp,
Vâng. Cửa phòng mở ra, một nữ hầu khác chạy vào kêu lên, tiểu thư, tổ chương trình mật luyến thông báo tạm dừng quay, để các khách mời được trở về đất liền hoặc là tự bỏ tiền để tiếp tục chuyến đi này. Hạ Chi Tâm trầm ngâm một chút rồi nói, dẫn Vi Vi đi lên đảo để cô ấy được khuây khỏa tinh thần đi. Trên đảo trời xanh mây trắng, chim bay khắp nơi, ánh nắng chiếu rọi xuống mặt biển, quả thật rất đẹp. Hạ Chi Tâm cùng Sở Ấu Vi đang thong thả nghỉ ngơi trên bờ, nói là thong thả nghỉ ngơi nhưng chắc chỉ có Hạ Chi Tâm thôi. Sở Ấu Vi trông khá lo lắng, có vẻ vẫn ám ảnh việc bản thân bị bắt cóc, dường như cảm nhận được điều không lành. Sở Ấu Vi ngẩng mặt lên, đúng là linh cảm phụ nữ không bao giờ sai, rắc rối đến rồi. Cô nhìn vào đôi dép dưới đất rồi lại ngơ ngác nhìn lên người đàn ông đang đứng kia, hắn ta đẩy kính nói, cô gái xinh đẹp này. Sở Ấu Vi bỗng dưng hét to, à, anh làm cái gì thế? Anh tránh xa chúng tôi ra. Cô run rẩy lùi lại. Hạ Chi Tâm đang chìm vào giấc ngủ nghe tiếng hét thì bật dậy, Vi Vi. Yến Tu ở gần đó cũng nhanh chóng di chuyển, anh đứng chắn trước mặt Hạ Chi Tâm, nghiêm mặt nói, xin cậu hãy chú ý hình tượng của mình. Vệ sĩ lập tức có mặt trấn an Sở Ấu Vi, Sở tiểu thư, không sao rồi. Người đàn ông lạ mặt kia bỗng la lên, à, tôi xém tí nữa là quên mất. Anh ta đưa tay tháo hết hình xăm trên người rồi khoe cơ nói, đây là giả thôi. Hạ Chi Tâm lên tiếng hỏi, đã điều tra toàn bộ mọi người chưa? Bộ dạng nhởn nhơ lúc nãy bỗng biến mất, hắn ta đẩy kính đáp, sư phụ, tôi đã điều tra rõ ràng hết rồi. Phàm là người ở trên chiếc du thuyền này, tôi đã nghiêm túc điều tra hết 3 đời tổ tông của người đó. Vệ sĩ bỗng cầm điện thoại hớt hải chạy đến, tiểu thư, Yến quản gia, cảnh sát nói đã bắt được kẻ tình nghi bắt cóc Sở tiểu thư rồi, bọn họ muốn Sở tiểu thư xác nhận thêm một lần nữa. Sở Ấu Vi nghe đến kẻ bắt cóc mình thì cả mặt tái mét, run rẩy không ngừng. Hạ Chi Tâm bước đến xoa dịu cô, nhẹ giọng hỏi, cô có biết người đó ra sao không? Có thể đem bom lên trên thánh ca số 2 thì không thể nào bắt được nhanh như vậy. Vệ sĩ giơ điện thoại lên nói tiếp, người đó nói là fan của cô, bởi vì Sở tiểu thư là người đầu tiên hoàn thành nhiệm vụ ở chương trình kỳ trước, cho nên ôm ấp hận thù đối với cô ấy, dẫn đến người đó muốn dạy dỗ cô ấy đó ạ. Bên trong màn hình là hai người đàn ông đang bị trói quay lưng lại với nhau. Sở Ấu Vi đột nhiên tức giận hét lớn, không thể nào, bọn họ đang nói dối. Rồi cô bỗng dưng bật khóc, trong số người bắt cóc tôi, còn có một người là phụ nữ. Sở Ấu Vi nức nở, là người phụ nữ đó đã sai khiến người khác bắt cóc tôi, cô ta nói chỉ cần lợi dụng tôi thì có thể giết chết Lục Bà Quy. Người phụ nữ, lẽ nào bên cạnh Lục Dã còn có người khác giúp đỡ hắn? Hạ Chi Tâm ôm lấy cô vỗ về, đừng suy nghĩ nữa, cho dù cô không nghĩ ra được manh mối của tội phạm thì tôi cũng có thể tìm được cô ta. Tiểu Hắc, cô gọi. Người đàn ông đó lập tức vào việc. Trên thánh ca số 2, người có thủ với Lục Bà Quy có ít hơn một nửa. Hạ Chi Tâm trong mày, nhiều như vậy sao? Yến Tu liền nói, với tính cách đó của anh ta, cho dù hợp tác với anh ta cũng có lợi, nhưng thực sự rất khiến người ta khó chịu. Sở Ấu Vi vừa đưa tay quệt nước mắt vừa run run nói, nhưng kẻ thù làm hoành tráng như vậy thì chỉ có anh họ của Lục Bà Quy, Lục Dã mà thôi. 10 năm trước, con nuôi Lục Khởi của Lục Trung Khải vì để tranh giành quyền thừa kế mà hại chết con trai ruột của Lục Trung Khải. Máy bay tư nhân mà lúc đó Lục Bà Quy ngồi để bay về nước cũng bị ai đó giở trò. Sau khi máy bay rơi xuống biển, Lục Bà Quy đã không rõ tung tích. Nửa năm sau, anh ta được Sở tiểu thư phát hiện ở bờ biển Giang Thành, nhưng anh ta rơi vào trạng thái hôn mê. Sở Ấu Vi nói, lúc tôi phát hiện anh ta thì vết thương ở trên người anh ta đã được người nào đó xử lý rồi. Khi anh ta vừa tỉnh dậy thì anh ta đã quên chuyện xảy ra vào nửa năm trước. Bác sĩ được ông Lục dẫn đến nói anh ta rất có khả năng bị người ta thôi miên, nhưng yêu cầu chúng tôi là đừng nói tất cả mọi chuyện cho anh ta biết. Thôi miên. Hạ Chi Tâm thoáng bất ngờ khi nghe thông tin này. Tiểu Hắc đẩy kính nói tiếp, sau khi Lục Bà Quy quay về thì anh ta báo thù nhà bác cả, làm việc quả thật là tàn nhẫn. Lục Khởi và những người ủng hộ Lục Khởi đều liên tiếp chết, chỉ còn lại anh họ Lục Dã không tìm được thi thể. Ân oán hảo môn còn kịch tính hơn trên phim nữa. Tiểu Hắc kể xong liền thắc mắc, nhưng Lục Dã đâu có ở trên thuyền. Yến Tu nhàn nhạt đáp, hắn sợ chết lắm. Sao hắn sẽ đích thân ra trận chứ? Điều tra thử những người từng hợp tác và có quan hệ khác với Lục gia vào 10 năm trước đi. Cũng đúng. Tiểu Hắc đáp. Hạ Chi Tâm nghe anh nói vậy liền nhăn mày nảy sinh nghi ngờ, sao A Tu có vẻ rất hiểu Lục Dã vậy? Không bao lâu sau Tiểu Hắc giơ màn hình máy tính lên, nói, điều tra được rồi. Bên trong màn hình laptop là hình ảnh của A Nhiễm cùng cha của cô ta trong bữa tiệc. Yến Tu nhìn vào màn hình suy nghĩ một chút rồi nói, trước khi Lục Bà Quy quay về, Lục gia có không ít cổ phần được An gia thu mua lại. Hạ Chi Tâm ngay lập tức ra lệnh, bảo mọi người đi điều tra thử A Nhiễm đã tiếp xúc những người nào. Yến Tu lập tức nghe theo, lúc rời đi vẫn không quên vỗ tay khen ngợi Tiểu Hắc. Không tệ đấy, năng lực hacker cũng ổn đấy nhé. Tiểu Hắc nghe vậy thì mắt sáng lên, vô cùng kích động nói, tất nhiên là bởi vì sư phụ của tôi dạy dỗ tốt mà. Hạ Chi Tâm đưa ánh mắt khinh thường nhìn kẻ đã lớn mà không khác gì mấy đứa trẻ trâu đó rồi thở dài. Chiều hôm đó Lục Bà Quy và Hạ Chi Tâm đang nằm ngắm hoàng hôn trên biển thì bỗng dưng Hạ Chi Tâm hỏi, anh quen biết Lục Dã? Yến Tu đáp, 10 năm trước chúng tôi có từng gặp mặt. 10 năm trước anh quen biết Lục Bà Quy hả? Yến Tu ngồi dậy nói chuyện với cô. 10 năm trước quan hệ của chúng ta rất tốt, nhưng bây giờ hai người đã không nhớ tôi rồi. Anh nhớ tôi, vậy tại sao không quay về tìm tôi? Yến Tu đưa ánh mắt say mê nhìn về phía Hạ Chi Tâm nói, tôi còn tưởng cô sẽ hỏi tôi về mối quan hệ giữa cô và Lục Bà Quy vào 10 năm trước nữa chứ. Hạ Chi Tâm cười đáp, đó đều là chuyện của quá khứ rồi. Hạ Chi Tâm chỉ hướng về tương lai mà thôi. Hoàng hôn rực rỡ, xinh đẹp hôn nhẹ lên mái tóc cô. Hạ Chi Tâm ngẩng mặt đón gió trời, hít một hơi căng tràn phổi đáp, gió thổi làm tóc cô bay, thật đẹp, thật sự rất xinh đẹp. Hình ảnh đó rất nhanh đã được khắc cốt ghi tâm.
Một hình ảnh hiện lên trong tâm trí Yến Tu, là cảnh mà anh được Hạ Chi Tâm cứu sống. Yến Tu nói, 10 năm trước, tôi bị chú ruột đẩy xuống biển, chính là cô đã cứu tôi bị biển trôi vào bờ của năm đó. Hạ Chi Tâm ngây người, ký ức lại lần nữa ùa về. Tâm Tâm vừa băng bó cho anh vừa nói, không ngờ anh lại không bị cá mập ăn mất, chỉ là bị thương nhẹ mà thôi. Yến Tu đáp, là bởi vì vết thương quá nhẹ, cho nên cô không thể làm phẫu thuật. Đáng tiếc lắm đúng không? Anh biết nói tiếng Trung. Hạ Chi Tâm lớn tiếng hỏi. Yến Tu cười khổ giải thích, tôi chưa từng nói là tôi không biết, nhưng vị tiểu thư đáng yêu này, tuy rằng rất cảm ơn cô đã cứu tôi, nhưng cô có thể nhẹ nhàng một chút được không? Xin lỗi. Cùng lúc đó, Lục Bạc Quy cũng đang được chữa trị trong biệt thự của Hạ Chi Tâm, hắn ta nằm trên giường bệnh, trông rất tàn tạ, âm thanh của máy đo nhịp tim vẫn làm bất kể ngày đêm. Âm thanh bíp bíp chói tai vang liên tục trong không gian tĩnh lặng. Trước khi cứu tôi, thì cô còn cứu Lục Bạc Quy bị gãy xương rất nhiều chỗ, đôi mắt cũng bị thương nghiêm trọng. Lục Bạc Quy bị thương là bởi vì bác cả của anh ta là Lục Khởi, nhưng anh ta cũng nhanh trí nhảy khỏi chiếc máy bay đang bị rơi xuống, cũng may là được cô phát hiện. Sau đó cả hai người Yến Tu và Lục Bạc Quy cũng dần khỏe lại, việc điều trị cũng đang rất tốt, cuộc sống của họ vẫn trôi qua êm đềm tưởng chừng như bất tận. Nhưng rồi đến một ngày, bão lớn đến rồi, Yến Tu kể đến đó rồi lảng mặt qua nơi khác như muốn tránh né đi quá khứ đau buồn kia, nhưng Lục Khởi muốn truy cùng giết tận, cho nên ông ta liền điều động người tìm kiếm thi thể của anh ta ở xung quanh bờ biển. Từ vụ việc đó, ba người chúng ta đã bị người của Lục Khởi bắt cóc. Tôi làm theo sự sắp xếp của cô và bỏ chạy ra ngoài, tìm được người của tập đoàn Hạ Thị đến giúp đỡ. Anh gục đầu xuống nói tiếp, đợi đến khi tôi quay về, Lục Bạc Quy bởi vì bảo vệ cô mà bị bọn chúng dùng các loại công cụ sắc nhọn ngược đãi cho đến khi anh ta ngất xỉu, còn cô thì chứng kiến hết mọi chuyện. Vì thế mà cô đã bị đả kích rất lớn và sau khi được cứu thì cô từ chối tiếp xúc bất kỳ ai. Bỗng dưng Hạ Chi Tâm hét lên, chẳng hiểu sao đầu của cô đột nhiên đau dữ dội, cứ như có ai dùng thứ gì đập vào vậy. Hạ Chi Tâm nhăn mặt đưa tay ôm đầu, Yến Tu hoảng loạn chạy đến bên cạnh cô. Tâm Tâm, anh gọi. Hạ Chi Tâm trấn an, tôi không sao, anh tiếp tục nói đi. Trở về quá khứ, Tâm Tâm trốn trong chăn không ngừng run rẩy, mặt may trắng bệch không còn giọt máu. Cửa phòng bỗng vang lên tiếng gõ làm Hạ Chi Tâm giật bắn người. Tâm Tâm, con tỉnh dậy chưa? Hạ Chi Tâm dùng chiếc chăn lớn bọc lấy cơ thể nhỏ bé của mình như tìm sự bảo vệ. Phía bên ngoài mẹ của cô vẫn không ngừng gõ cửa. Bà nói, Tâm Tâm, con đã không ăn uống gì trong 2 ngày rồi, hôm nay đầu bếp đã chuẩn bị những món mà con thích ăn nhất đó, con ra đây coi thử đi nhé. Mặc kệ tiếng gọi bên ngoài, Hạ Chi Tâm cuộn người trong phòng, bịt tai lại, nước mắt dần trào ra. Bác sĩ tư nhân của chú Hạ nói, trong khoảng thời gian bị giam cầm đó đã để lại vết thương vô cùng lớn cho cô, nếu không tài nào tự chữa trị thì chỉ có thể dùng thôi miên để cô quên đi những nỗi đau này mà thôi. Quả nhiên là thôi miên mà. Hạ Chi Tâm thều thào. Yến Tu nói thêm, Lục Bạc Quy cũng bị thôi miên giống như cô, cho nên hai người không có ký ức của lúc đó. Chẳng trách lần đầu tiên tôi gặp anh ta ở Lục gia thì tôi liền cảm thấy quen thuộc. Thì ra là như vậy. Lúc đó tôi quay về nước cũng vì để cứu người mẹ đã bị nhốt, tất nhiên tôi cũng muốn báo thù những người hãm hại mình, cho nên tôi tiếp nhận sự ủng hộ tiền tài từ bác trai của mình. Lúc đó người mất đi ký ức như cô đối diện với người xa lạ là tôi và Lục Bạc Quy, thì cô đã lựa chọn Lục Bạc Quy. Tôi nghĩ đây có lẽ là kết quả tốt nhất của ba người chúng ta. Hạ Chi Tâm bỗng chạy đến chạm vào anh, cô cười nói, anh đang hối hận vì không nên quay về tổ quốc của mình trong lúc tôi bị thôi miên, hay là anh đang hối hận vì ban đầu không đích thân đến gặp tôi để tranh giành cơ hội cho bản thân hả? Yến Tu cho mày buồn bã đáp, tôi trước giờ đều không ngờ đến Lục Bạc Quy lại đối xử với cô như vậy. Sau khi cô ly hôn thì anh ba đã gửi tin cho tôi, vì thế tôi mới biết cô đã chịu nhiều uất ức. Nếu 3 năm trước, lúc cô lựa chọn chồng chưa cưới, tôi lập tức đến tìm cô, gặp cô trước khi cô gặp mặt Lục Bạc Quy, như vậy thì cô nhất định sẽ được trải qua 3 năm hạnh phúc. Hạ Chi Tâm an ủi, A Tu, bây giờ vẫn chưa muộn mà. Yến Tu nghe vậy thì tai ong ong lên, não ngừng hoạt động còn mặt thì như bị đốt cháy. Anh vội vàng hỏi lại, Tâm Tâm, cô nói cái gì? Hạ Chi Tâm xoay người rời đi. Cô đáp, không nghe rõ thì thôi, nào dễ vậy được. Yến Tu lập tức kéo tay lại, ôm cô vào lòng để cô đứng đối diện mình. Anh nói, anh nghe rõ rồi, em không được phép hối hận đâu đấy. Buổi tối trăng lên cao, vừa tròn vừa sáng, sao phủ kín đêm đen, lấp lánh cả bầu trời đêm, đẹp không tả xiết. Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu vừa ngắm biển về đêm vừa trò chuyện. Anh nói, 10 năm trước, Lục Bạc Quy xém tí nữa là mất mạng vì để cứu em. Lúc em được cứu thì em vô cùng bài xích sự tiếp xúc của mọi người, nhưng em chỉ muốn anh ta tiếp cận em. Lúc đó anh nghĩ nếu người ở lại là anh thì tốt biết bao, bởi vì lúc trước anh ta liều mạng cứu em, nhưng quý cô Trình nói em và anh ta đã hết nợ vào 3 năm trước rồi, ai cũng không nợ ai nữa. Tập đoàn Hạ Thị cũng không được phép ra tay với Lục gia. Chẳng trách sau khi em ly hôn, tuy rằng các anh trai đều rất tức giận, nhưng chỉ là gây ra động tĩnh nhỏ với Lục gia thì dừng hẳn. Hạ Chi Tâm nhìn anh cười, thầm nghĩ, nhưng anh không phải là người của tập đoàn Hạ Thị, cho nên anh có thể giở trò với Lục Bạc Quy để anh ta khó chịu trong một khoảng thời gian. Anh và cô tình tứ phía trước nào hay đằng sau đã có người chứng kiến tất cả. Vui mừng thay cho cả hai, một trong hai người nói, thì ra bệ hạ của Vương thất phương Tây cũng là người ác độc đấy. Người còn lại nhàn nhạt đáp, cậu đi nói đi, tôi đã nhường đùi gà cho cậu rồi, vì thế tôi cũng sẽ nhường cơ hội này cho cậu. Cô và anh nhìn nhau say đắm, dường như là sắp hôn rồi, nhưng có lẽ tiếng cãi nhau to quá vô tình lọt vào tai Yến Tu. Anh trừng mắt, khụ khụ. Hai người bước đến phía sau, anh gục đầu nói, có chuyện gì, mau nói đi. Một trong hai liền nói, chiếc thuyền của Lục Bạc Quy đang tiến gần hòn đảo. Vừa nghe đến cái tên này Hạ Chi Tâm liền tức giận, cô chau mày,
anh ta đến đây để làm cái gì? Trong dinh thự, tiếng trẻ con khóc xé rách sự tĩnh lặng về đêm của nơi đây. Lục Bạc Quy bé một đứa bé tóc đỏ nói với Hạ Chi Tâm, chuyện nổ bom đúng thật là do Lục Dã làm. Anh nghĩ em có thể bảo vệ nó thật tốt, cho nên anh đã đưa nó về rồi. Hạ Chi Tâm nhìn thấy đứa con lâu ngày xa cách liền lập tức chạy đến, mang theo là hàng tá nỗi nhớ thương cùng đớn đau. Đã bao lâu rồi Hạ Chi Tâm không gặp đứa nhỏ này? Cục cưng, cô gọi. Đứa trẻ vừa nhìn thấy cô liền nín khóc, chất giọng non nớt của trẻ con vang lên, "Papa." Hạ Chi Tâm lập tức ôm đứa bé vào lòng rồi bật khóc. Bé con thì ngược lại cười tít mắt ôm lấy cánh tay Hạ Chi Tâm. Yến Tu mừng rỡ đến bên cô, "Cẩn thận." Anh nhắc nhở, sợ rằng cô vì quá vui mừng mà vô tình làm cả hai bị thương. Mẹ con bị ép chia xa và cuối cùng cũng được đoàn viên rồi, không dễ dàng gì mà. Lục Bạc Quy đưa ánh nhìn không mấy hài lòng về phía người vừa thốt ra câu đó. Người nọ lập tức đánh trống lảng, "Lục tổng, tôi đã hủy bỏ cuộc họp qua video giúp anh rồi, anh có thể ở lại đây lâu hơn." Một nhà ba người chính là câu dùng để tả tình cảnh hiện tại. Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu đồng thanh, "Không cần ở lại đây, không có việc gì thì có thể rời đi rồi." Lục Bạc Quy cảm thấy hơi nhói và hụt hẫng. Hắn nói, "Chúng ta thực sự..." Còn chưa nói xong Hạ Chi Tâm đã cắt ngang, cô khẳng định chắc nịch, "Đúng, chúng ta không có khả năng làm hòa đâu, ai thèm." Lục Bạc Quy nói, dùng lời lẽ cay độc để che đi sự đau đớn của mình sao? Người bên cạnh thấy hắn như vậy liền khuyên nhủ, "Lục tổng, đừng quên mục đích đến đây của chúng ta chính là xin lỗi đó, anh đừng có nổi nóng chứ." Hạ Chi Tâm bắt đầu tức giận. "Lục Bạc Quy, bất luận anh có nỗi khổ gì thì việc anh không quan tâm cảm xúc của tôi và làm tổn thương tôi chính là sự thật." Lục Bạc Quy bào chữa cho bản thân, "Anh chỉ là muốn bảo vệ em, để em..." Hạ Chi Tâm lần nữa cắt ngang lời hắn, "Vi Vi thì sao? Cô ấy không cần bảo vệ, cô ấy có thể bị anh lợi dụng để làm con mồi và đi quấy nhiễu kẻ thù của anh có đúng không?" Trong khi Hạ Chi Tâm đang đôi co với hắn, Lục dùng ánh mắt dịu dàng nhất để nhìn đứa trẻ, xem nó như con ruột của mình, họ chắc chắn sẽ là một gia đình hạnh phúc. Lục Bạc Quy cao giọng phản bác, "Anh chưa từng nghĩ sẽ làm hại cô ấy. Sau khi anh đưa ra quyết định như vậy thì anh đã điều động người bảo vệ cô ấy rồi, bảo vệ nghiêm ngặt quá cơ, cô ấy bị bắt cóc tận 3 ngày. Nhưng ngay cả anh cũng không biết nữa đấy." Hạ Chi Tâm chế giễu, "Đừng nói nữa, giữ lại mặt mũi cho bản thân đi." Yến Tu dùng tay chọc ghẹo đứa nhỏ, bé liền nhăn mày phồng má muốn đẩy tay anh ra. "Lục Bạc Quy, anh có thể trả đứa con cho tôi rất cảm kích." Hạ Chi Tâm giọng điệu đanh thép gần từng chữ, gương mặt đầy sự phẫn nộ nhớ về ngày trước. "Nhưng cái ngày mà anh ép tôi ly hôn, nói tôi đã hạ độc, thủ đoạn dơ bẩn. Bộ anh thực sự tưởng tôi không biết là ai đã hạ độc sao?" Cô vừa nói vừa xoay người bé lại hướng mặt về phía hắn. Lục Bạc Quy nghe vậy hơi hoảng loạn hỏi, "Em biết hết sao?" Trợ lý bên cạnh tròn mắt nhìn hắn, thầm nghĩ, không ngờ ông chủ còn làm những chuyện mà mình không biết luôn đấy. Yến Tu nhăn mày nhìn hắn, khẽ nắm lấy tay đứa bé. Hạ Chi Tâm vỗ về đứa con nhỏ trong lòng, buồn bã nhớ về những ngày tháng khổ sở trước kia, nói, 3 năm trở lại đây, tôi vẫn kiên trì khi đối diện với đôi mắt lạnh lùng của anh, là bởi vì anh cũng sẽ quan tâm và để ý đến tôi một cách vô thức." Rồi bỗng ánh mắt cô trở nên sắc lạnh hơn, "Tuy rằng chỉ là một chút, nhưng sự ngọt ngào này đã giúp tôi tiếp tục hôn nhân 3 năm của chúng ta. Sau khi ly hôn thì tôi mới hiểu, nếu lần đó bị hạ độc nằm ngoài tầm kiểm soát của anh, thì anh vốn dĩ không thể nào để tôi hạ sinh đứa bé này." Lục Bạc Quy lấp bấp giải thích, anh chỉ là muốn đợi sau khi giải quyết tất cả mọi chuyện, thì đứa bé có thể tăng khả năng tái hôn của chúng ta." Vừa nói vừa tiến đến bên cạnh Hạ Chi Tâm, ngay lập tức hắn ăn ngay một cú đấm vào má lảo đảo lùi lại, trợ lý của hắn ta tái mặt vội chạy đến đỡ lấy thân người to lớn của hắn. Yến Tu đen mặt nghiến răng, "Lục Bạc Quy, không ngờ anh lại trở thành tên cặn bã như vậy." Nhìn thấy Yến Tu tức giận như vậy, Hạ Chi Tâm lòng dâng lên nỗi lo lắng, sợ rằng anh sẽ đánh chết tên cặn bã kia. "A Tu," cô gọi. Lục Bạc Quy điên máu định nhào lên, trợ lý liền khóc lóc ôm hắn ta lại. "Lục tổng, hôm nay chúng ta đến đây để xin lỗi đó." Lục Bạc Quy siết chặt tay thành nắm đấm, nói, "Lúc trước là anh quá tự kỷ, vì để đạt được mục đích của mình mà không quan tâm người khác." Rồi đưa tay lên má chạm vào vết thương của mình. "Anh có lỗi trước, đánh anh cũng là đúng, anh xin lỗi." Hạ Chi Tâm vẫn không một chút thương xót bảo, "Anh đã đưa cục cưng đến rồi, cũng xin lỗi luôn rồi. Lúc trước Lục tổng là người không chịu cúi đầu dù chỉ một lần, gần đây thì mở miệng là xin lỗi, khiến cho lời xin lỗi đã trở nên rẻ mạt rồi." Trong khi người lớn đang khẩu chiến, đứa trẻ ngây thơ nghịch ngợm ngang nhiên ngậm tóc của cô, "Tôi từ sớm đã nói với Lục tổng, người mà anh nên xin lỗi không phải là tôi." Cô vừa nói vừa nhìn về nữ hầu đang đưa đồ chơi cho con mình trên tay để đứa trẻ không ngậm tóc của cô nữa. Yến Tu đến bên cạnh vỗ vai cô nói, "Anh ta xin lỗi em cũng là chuyện đương nhiên, còn về những người khác là chuyện của bản thân anh ta." Lục Bạc Quy khổ sở nói, "Tâm Tâm, em báo thù anh sao cũng được, anh sẽ không oán trách em." Hạ Chi Tâm lấy món đồ chơi trong tay con ra, nhàn nhạt nói, "Tôi tiếp nhận lời xin lỗi của anh, nhưng anh khiến tôi phải trải qua nỗi đau không thể xóa nhòa cũng là sự thật. Có bao nhiêu lời xin lỗi cũng không tài nào bù đắp được tổn thương của tôi. Cho nên sau này chúng ta vẫn là coi nhau như người xa lạ, giống như anh đã nói khi chúng ta ly hôn đi." Nói xong cô nhìn vào Yến Tu bên cạnh, mỉm cười, "Như anh đã thấy, bây giờ tôi đã có người mà mình thích rồi." Rồi lại nhìn xuống đứa bé trên tay, "Hơn nữa, cho dù chồng cũ cặn bã quay đầu là bờ, nhưng yêu lại người cũ không phải là phong cách của Hạ Chi Tâm tôi." Lục Bạc Quy trợn mắt khi nghe những lời đó từ cô, rõ ràng là cô yêu hắn mà, yêu hắn rất nhiều, hắn chắc chắn, vậy mà sao bây giờ lại? Lục Bạc Quy im lặng một chút rồi xoay người rời đi. "Anh hiểu rồi," hắn nói. Hạ Chi Tâm nhìn theo bóng lưng hắn liền thở dài một cái rồi cọ má vào đứa bé. "Cục cưng ơi, mẹ tưởng phải thêm 10 mấy ngày nữa mới có thể tìm được con đó,
Hạ Chi Tâm hạnh phúc liên tục dụi dụi vào đứa nhỏ khiến nó khó chịu la lên. Tay đưa ra với lấy Yến Tu như muốn cầu cứu. Yến Tu nhìn cảnh mẹ con đoàn tụ mỉm cười rất tươi, thật may vì cuối cùng những điều tốt cũng đến với cô. Anh đưa tay nhéo má đứa nhỏ, thầm nghĩ, vẫn là chưa biết nói nhỉ, nhưng không phải chứng tỏ rằng mình có thể dạy nó gọi tiếng bố sao? Trước cửa căn biệt thự to lớn, một trong số các nữ hầu nói với Lục Bà Quy, "Lục tiên sinh, anh không thể để đại tiểu thư vui vẻ như vậy sao? Hay là anh ít đến đây quấy rầy cô ấy đi ạ?" Đúng là nữ hầu của Hạ gia, còn đẳng cấp hơn cả mấy cô ả minh tinh kia. Trợ lý của Lục Bà Quy thấy cô tức giận như vậy liền nói đỡ cho ông chủ, cậu cười khổ nịnh bợ. "Chị gái xinh đẹp ơi, sau khi Lục tổng của chúng tôi thất tình thì cũng có hơi đánh mất lý trí, cô rộng lượng một chút, đừng trách anh ấy nữa." Cô nghe xong thì mặt còn nhăn hơn cả lúc nãy, nghiến răng, ai là chị gái của một người đàn ông trung niên như anh hả? Cậu nghe cô bảo xong thì mặt xuống sắc, ngậm ngùi ra về. Đàn ông trung niên, cậu lặp lại, ra đến vậy luôn sao? Lục Bà Quy đi phía trước bỗng dừng lại, cậu thấy lạ bèn hỏi, sao vậy, Lục tổng? Trước mặt Lục Bà Quy là Sở Ấu Vi đang trò chuyện rất vui vẻ cùng Tiểu Hắc, đến mức còn không nhận ra có người đến. Bên cạnh là vệ sĩ đi theo để bảo vệ cô theo lệnh của Hạ Chi Tâm. Thực sự khoa trương đến thế sao? Cô hỏi, thật đó, hắn không biết sư phụ của tôi là ai đâu. Tiểu Hắc liền đáp, nói rồi liền bắt chước hành động của Lục Bà Quy, trong vòng 3 tiếng, tôi phải có được toàn bộ thông tin của vợ cũ của tôi, ra giá đi. Sở Ấu Vi thích thú bật ngón cái khen ngợi, thực sự là giống y hệt luôn đó. Ấu Vi, Lục Bà Quy bước đến gọi tên cô, nếu là hắn của trước kia hẳn là thấy bị xúc phạm rồi nhảy dựng lên rồi. Nay bỗng dưng thành soái ca lạnh lùng điềm tĩnh tôi không quen. Tiểu Hắc thấy hắn thì trưng ra vẻ mặt chán ghét hỏi, anh đến đây để làm cái gì? Vệ sĩ bên cạnh Sở Ấu Vi lập tức ngăn cản hắn ta đến gần cô, Lục tiên sinh, mời anh rời khỏi đây, đại tiểu thư đã căn dặn, Sở tiểu thư đang nghỉ ngơi, không thể để bất kỳ ai làm phiền. Tiểu Hắc cũng đứng chắn phía trước ngăn Lục Bà Quy đến gần hơn. Sở Ấu Vi đứng dậy toang muốn rời đi, Lục Bà Quy thấy thế lập tức nói, tôi xin lỗi. Vi Vi nghe xong bỗng khựng lại. Tiểu Hắc liền lo lắng, lẽ nào nữ thần Vi Vi mềm lòng rồi? Lục Bà Quy nghĩ đã chạm được vào lòng trắc ẩn của cô liền nói to, lúc trước tôi không phải là con người, không ngờ nghĩ ra cách như vậy để mê hoặc kẻ địch, cho nên đã khiến cô rơi vào bẫy. Sở Ấu Vi thoạt nhìn trông có vẻ mềm lòng nhưng thực chất lại đang rất khó chịu. Tay cô siết chặt lấy chiếc khăn khoác trên cơ thể. Lục Bà Quy thấy cô không đáp liền nói tiếp, tất cả đều là lỗi của tôi nhất định sẽ đòi lại công bằng cho cô. Nói xong liền gục đầu xuống. Trợ lý phía sau anh ta thở dài, đặt tay lên vai an ủi, "Hai, Lục tổng, bắt đầu từ hôm nay, anh nên chuộc lỗi rồi." Nói xong liền giơ điện thoại lên, "Tôi đã xác định được phạm vi nơi ở của Lục xã rồi. Đợi đến khi bắt được hắn rồi thì chúng ta sẽ đến xin lỗi Sở tiểu thư nhé." Lục Bà Quy như vớ được vàng lập tức cầm lấy, hỏi, "Đang ở gần hòn đảo này luôn sao?" Phía bên trong dinh thự bác sĩ riêng của Hạ gia đang trình bày với cô về bệnh tình của Ấu Vi, số thuốc mà Sở tiểu thư bị người ta ép uống đã được rửa ruột sạch sẽ rồi, nhưng bình thường vẫn cần phải chú ý trạng thái tinh thần của Sở tiểu thư. Hạ Chi Tâm xem qua đống giấy tờ trên tay liền hỏi người phía sau, "Chuyện mà tôi bảo anh làm ra sao rồi?" Người nọ lập tức đáp, "Tôi đã điều tra ra rồi, Lục xã này gần đây có liên lạc thường xuyên với An Nhiễm, hôm nay là ngày mà hai người hẹn gặp nhau đó." Sau đó Hạ Chi Tâm lại nhìn Yến Tu đang ở một chỗ cùng bé nhỏ thì thầm gì đó, "Vừa nãy, Daddy không có cố tình đánh lộn ở trước mặt của con cũng nghe thấy rồi đó. Daddy thực sự không chịu nổi mà muốn đánh tên cặn bã đó một trận mà." Đứa nhỏ đương nhiên không hiểu gì, vô thức nói, "Ba." Yến Tu nghe bé kêu như thế liền mở tiệc trong lòng muốn hôn đứa nhỏ, chỉ là bị đẩy ra không thương tiếc, đáng yêu quá đi, để Daddy hôn cái này. Hạ Chi Tâm đi đến bé con ra khỏi người Yến Tu nói, "A Tu, anh làm gì thế? Gọi anh mấy lần rồi đó." Sau đó cô đưa tay ra, nở một nụ cười đầy bí hiểm, "Chúng ta hãy cùng nhau đi xử lý đám chuột nhắt đó đi." Ở một nơi khác, A Nhiễm đứng nhìn quang cảnh thành phố về đêm rồi xoay người hỏi, "Anh rốt cuộc khi nào mới chịu ra tay hả? Tập đoàn An Thị sắp bị Hạ Chi Tâm ép đến mức đi vào ngõ cụt rồi kìa." Người đàn ông kia lập tức đi đến ôm lấy Hà, vỗ về, "Đừng nóng vội chứ." Lửa giận trong người không những không tan mà còn bùng cháy dữ dội hơn, "Anh đúng là đồ vô dụng mà, đã nhiều năm như vậy rồi mà vẫn không thể." Chưa nói xong cô liền hoảng loạn vì bị bế lên bất ngờ. Lục Dã vẫn bình thản nói, "Chúng ta mới vừa gặp mặt, chúng ta khoan nói những chuyện này đi nhé." An Nhiễm càng tức giận hơn giãy giụa, mắng chửi, "Anh thả tôi xuống, anh chẳng qua chỉ là con chó được tôi nuôi dưỡng mà thôi, đừng tưởng nếm thử một chút ngọt ngào thì có thể ngồi ngang hàng với tôi." Lục Dã vẫn không tức giận đè cô ta xuống, "Vậy thì trước tiên để con chó của em hầu hạ em thật tốt nhé." An Nhiễm mới vài giây trước còn điên cuồng chửi rủa thì bỗng dưng ngoan ngoãn lạ thường, còn chưa kịp sơi được miếng nào thì âm thanh của máy cưa vang lên phá hỏng không gian. Lục Dã và An Nhiễm nhìn cảnh tượng trước mắt mà đơ người, không biết chuyện gì đang xảy ra. Theo hướng của âm thanh nhìn thấy Hạ Chi Tâm và Yến Tu, phía trước là vệ sĩ đang cầm một cái máy cưa cỡ bự. Yến Tu nhìn cũng biết chuyện gì xảy ra trong phòng liền nói với Hạ Chi Tâm, "Ôi trời, Tâm đừng có nhìn nhé." Đèn trong phòng được bật sáng lên, hai kẻ kia nhanh chóng bị bắt quỳ dưới sàn. An Nhiễm vừa nhục nhã vừa xấu hổ hỏi, "Hạ tiểu thư, tập đoàn An Thị đã chấp nhận bồi thường rồi, tôi cũng không còn xuất hiện ở trước mặt cô nữa, tại sao cô còn phải làm như vậy hả?" Hạ Chi Tâm không thèm đếm xỉa đến cô ta, chỉ chăm chăm vào người đàn ông bên cạnh, bắt cóc Vi Vi, còn buộc bom ở trên người của cô ấy. "Là anh làm có đúng không?" Hạ Chi Tâm hỏi. Lục Dã không trả lời câu hỏi của cô, hắn nói, "Hạ tiểu thư, người mà tôi muốn đối đầu cũng đâu phải là cô, đợi tôi nắm quyền ở Lục thị rồi thì tôi sẽ tặng một nửa tài sản của Lục thị cho cô." Thấy sao? An Nhiễm nghe xong xoay đầu qua liếc kẻ vô sỉ bên cạnh, nghiến răng ken két,
Không phải chúng ta đã nói rõ, sau khi nuốt chửng Lục thị rồi thì tài sản sẽ được chia một nửa cho An thị sao? Nghe xong cả Hạ Chi Tâm và Yến Tu đều bật cười, Lục thị có cho không cô cũng chả cần. Bây giờ lại dám ở đây ra điều kiện với cô, tài sản của Hạ gia xài cả đời có khi còn không hết. Yến Tu lên tiếng, chỉ là Lục thị mà cũng dám đem ra để cá cược sao? Nhận thấy điều kiện vẫn không đủ để hấp dẫn đối phương, Lục Dã nói tiếp, Hạ tiểu thư, cô nhất định là không biết, trong tay của Lục Bạc Quy còn có Trình thị, phát triển còn tốt hơn Lục thị nữa, hay là tôi đưa cái này cho cô luôn nhé? Một khoảng im lặng. Yến Tu giải thích, Lục Dã tiên sinh, Trình thị ở trong tay của Lục Bạc Quy đã là tài sản được Hạ gia âm thầm nâng đỡ phát triển rồi. Lục Dã liền lúng túng, sao có thể, tại sao Hạ gia lại phải giúp Lục Bạc Quy chứ? An Nhiễm càng nghe càng điên máu, quay ngoắc sang một bên, hết cách Lục Dã liền nói to, mong rằng Hạ Chi Tâm sẽ tha cho hắn, giữa chúng tôi và Hạ gia không có thù oán. Đây là chuyện nhà của tôi và Lục Bạc Quy, cho nên tôi mới bất đắc dĩ bắt cóc Sở tiểu thư, nhưng tôi chưa từng nghĩ đến sẽ làm hại Sở tiểu thư. An Nhiễm bên cạnh cũng rưng rưng nước mắt cầu xin sự thương hại, chúng tôi chỉ là muốn lợi dụng Sở Ấu Vi để quấy nhiễu Lục Bạc Quy, chúng tôi chưa từng có ý định muốn giết cô ấy. Tôi xin thề. Hạ Chi Tâm hơi cúi người xuống, nhàn nhạt đáp, nếu không phải là Lục Bạc Quy che giấu sự tồn tại của tôi, thì bây giờ người bị các cô buộc bom lên người chính là tôi đấy. Các cô có hiểu rõ lời của tôi nói không? Lục Dã và An Nhiễm nghe xong liền hiện dấu chấm hỏi to đùng trên đầu. Cô nói tiếp, là Vi Vi đã chịu tội giúp tôi, các cô nói tôi nên làm sao báo thù giúp cô ấy đây? Tâm Tâm, bọn họ đến rồi. Yến Tu nói. Nghe có người đến, Lục Dã và An Nhiễm càng hoảng loạn hơn, run rẩy ôm lấy nhau. Cô muốn làm cái gì? Hắn hỏi. Tự ý trừng trị người khác là phạm pháp đó, cho dù Hạ gia có thể một tay che trời, nhưng cô cũng không thể giết người. An Nhiễm đe dọa. Hạ Chi Tâm bất mãn đáp, tôi là người dân tuân thủ pháp luật, vẫn mong Lục tiên sinh đừng có ngậm máu phun người. Cảnh sát, tội phạm đang ở đâu? Hai viên cảnh sát lập tức có mặt, một người giơ thẻ cảnh sát lên hỏi. Hạ Chi Tâm lập tức tỏ ra yếu đuối, chỉ tay về phía cặp nam nữ đang quỳ trên sàn nhà. Đồng chí cảnh sát, đây chính là hai tội phạm đã chế tạo bom, bắt cóc Sở Ấu Vi và khiến cho xã hội hoang mang. Vệ sĩ của Hạ Chi Tâm cầm một phong bì tài liệu đưa ra trước mặt hai viên cảnh sát nói, đây chính là chứng cứ. Hai người họ liền tròn mắt nhìn, sao lại làm luôn việc của cảnh sát rồi, khác gì cơm dâng tận miệng chứ. Yến Tu cũng phối hợp diễn xuất, anh ôm Hạ Chi Tâm vào lòng trấn an, đừng sợ nhé. Cô run rẩy đáp, bọn họ đáng sợ quá, không ngờ bọn họ lại làm chuyện đáng sợ như vậy. Đồng chí cảnh sát, các anh nhất định phải nghiêm túc trừng phạt bọn họ. Tiếng còi xe cảnh sát inh ỏi khắp nơi. Trước cửa khách sạn, một cặp nam nữ bị còng tay bước ra, mấy tay phóng viên không ngừng chào hỏi. Chụp ảnh. An tiểu thư, người bắt cóc nữ thần Vi Vi chính là cô sao? An tiểu thư, nghe nói người đứng bên cạnh cô chính là tội phạm giết người, đây là sự thật sao? An tiểu thư, nghe nói trong lúc chương trình mật luyến đang diễn ra thì người dùng bom để hăm dọa mọi người chính là do cô làm, vậy tại sao cô phải làm chuyện như vậy? An tiểu thư, xin cô hãy trả lời. An Nhiễm xấu hổ vội vàng chạy lên xe trong sự ngỡ ngàng của mọi người. Bên trong xe của Hạ Chi Tâm, cô đang xem xét tài liệu thì Yến Tu nói, Tâm Tâm, đây là những chuyện phạm pháp mà An Nhiễm và Lục Dã đã làm trong những năm qua, đủ để bọn họ ngồi tù cả đời đấy. Đem những cái này cho những phóng viên đang đứng bên ngoài đi, điều động người canh chừng, đừng để bọn họ có cơ hội kiện tụng. Hạ Chi Tâm bỏ đống giấy tờ xuống, đeo kính râm đem lên nói, đi thôi, tôi đến tại biệt thự Hạ gia. Tiểu thư, ông Lục đã đến rồi. Một nữ hầu nói ngay khi cô bước vào nhà. Sao ông nội lại đến vậy? Hạ Chi Tâm hỏi. Tâm Tâm ơi, không ngờ ta lại có một đứa cháu cố đáng yêu và hoạt bát như vậy đó. Ông vừa ôm đứa bé vừa nói. Yến Tu đưa tay ra ngụ ý muốn ẵm, ông liền đưa bé cho anh. Cô bé xinh xắn cười tươi, Yến Tu cọ cọ mặt vào bé, ông liền bị sốc. Cháu Cố ngoan rõ ràng mới vừa hôn Lục Bạc Quy mấy cái, sao bây giờ lại thích Yến Tu rồi? Nghĩ rồi ông đưa tay chạm lên vai anh, mắt sáng rực nói, sau này cháu chính là cháu trai ruột của ta. Yến Tu hùa theo gọi, ông nội. Bỗng một giọng nói khác cất lên thu hút sự chú ý của ông. Ông nội. Ông đưa mắt nhìn qua thì thấy Lục Bạc Quy chạy vào. Cháu trai ruột của ông ở đây này. Thằng nhóc thối tha này đã thẳng thắn với ta rồi, những chuyện khốn kiếp mà nó từng làm, ta đã chửi nó rất nhiều, bây giờ nó thực sự biết sai rồi. Ông nói. Dường như cả Hạ Chi Tâm lẫn Sở Ấu Vi đều không chấp nhận lời xin lỗi này, cả hai đều im lặng. Thấy vậy ông liền lấy mấy tờ giấy gì đó ra rồi nói, đây là hợp đồng chuyển nhượng cổ phần, tất cả cổ phần mà nó đang nắm giữ ở Lục thị và Trình thị, chia thành hai bản hợp đồng, một bản là dành cho Sở tiểu thư, một bản là dành cho Tâm Tâm. Sở Ấu Vi nghe xong thì hoảng hốt vội lắc đầu xua tay nói, không, cháu không cần đâu ạ, cháu cũng không cần. Hạ Chi Tâm lạnh nhạt tiếp lời. Lục Bạc Quy im lặng nãy giờ cũng vội lên tiếng, anh biết hai người không muốn tha thứ cho anh, Tâm Tâm cũng xem thường những thứ này, anh chỉ là muốn bồi thường cái gì đó, cứ coi như là anh chuộc lỗi với hai người đi. Hắn gục xuống rồi tiếp tục nói, là anh tự nghĩ mình giỏi, tự ý làm tổn thương Tâm Tâm, lại còn ích kỷ lợi dụng Ấu Vi, hai người nhận những cái này đi, anh sẽ không đến làm phiền hai người nữa. Nghe vậy cả hai cô gái liền tức tốc cầm bút ký tên rồi quẳng vào mặt hắn. Ký tên xong rồi, cả hai đồng thanh. Lục Bạc Quy cầm tờ giấy trong tay mà lòng nặng trĩu. Hắn đứng dậy rời đi. Vậy thì anh không làm phiền nữa. Nhìn bóng lưng lạc lõng cô đơn của Lục Bạc Quy, Vi Vi có lẽ mềm lòng rồi, cô ấy sẽ không quay lại với hắn ta chứ. Trên máy bay, một tấm ảnh chụp Yến Tu và Hạ Chi Tâm đang thân thiết với nhau được người kia nghiền ngẫm rất kỹ. Quản gia của cô nàng nói, tiểu thư, chúng tôi đã tìm được rồi, dựa theo kinh nghiệm đọc truyện của tôi, cô gái xinh đẹp này chắc chắn là hôn thê của nam chính, nhưng trông cô ấy khá ngây thơ hiền lành, mong rằng sẽ là người tốt.
Cô nàng siết chặt tay, ánh mắt đầy quyết tâm nói, lần này tôi nhất định phải bắt anh ấy quay về kết hôn với tôi. Đêm đến trăng thanh gió mát, ở biệt thự Lục gia, Hạ Chi Tâm, Sở Ấu Vi cùng ông nội của Lục Bạc Quy đang nói chuyện. Ông thở dài, lúc Bạc Quy còn nhỏ thì đúng lúc đang xảy ra chuyện con nuôi của ta phản bội Lục gia, cho nên bọn ta cũng không quan tâm và chăm sóc nó quá nhiều, dẫn đến bây giờ nó có tính cách giống như vậy. Hạ Chi Tâm đưa sấp giấy ra trước mặt ông rồi nói, ông nội, cháu không cần những cái này, Lục thị là tâm huyết nửa đời người của ông cơ mà. Ông liền mỉm cười đẩy tay cô về đáp, công ty phá sản thì vẫn có thể thành lập công ty khác, nếu có thể đánh thức lương tri của Bạc Quy thì không sao cả. Sở Ấu Vi nhìn vào tờ giấy trên tay buồn bã nói, 3 năm trước cháu du học về, anh ấy nói muốn hẹn hò với cháu, nhưng kết quả lại biến cháu trở thành con mồi thu hút kẻ địch. Nói rồi cô dùng sức muốn xé đôi tờ giấy. Hạ Chi Tâm lập tức ngăn cản, một tay giật giấy về, một tay giữ cô lại. Vi, cần gì phải đắc tội đến tiền chứ? Ông của Lục Bạc Quy cũng nói, Sở tiểu thư, cháu đã ký xong hợp đồng rồi, bây giờ cháu đã là người vừa có sắc vừa có tiền, hay là chúng ta mua công ty giải trí và bản thân làm bà chủ đi, có được không? Hạ Chi Tâm thì thầm tiếp thêm động lực cho cô, nhìn chúng trai xinh gái đẹp nào thì lôi kéo bọn họ về làm nhân viên cho mình đi. Sở Ấu Vi hơi ngượng ngùng, suy nghĩ một chút rồi nói, hình như không được tốt lắm. Tiểu thư, một tiếng gọi thất thanh vang lên. Nữ hầu vội vàng chạy vào thông báo, có tình địch đến cướp quản gia với cô đó. Phía bên ngoài, cô gái xinh đẹp kia đang gào lên với Yến Tu, bệ hạ, khi nào ngài mới hồi cung, sau đó cưới em hả? Yến Tu khẽ thở dài đáp, tôi chưa từng đồng ý hôn sự mà công tước Bon nhắc đến, vì thế tôi sẽ không cưới cô. Cô nàng nghe vậy thì càng thêm sốc, liền nói to, ngài vì một người phụ nữ đã từng ly hôn mà làm mất mặt của mình tại chương trình dở tệ nào đó, nhưng thà là vậy cũng không muốn hồi cung và cưới em sao? Meliana, tôi không yêu cô, cho dù không có bảo bối Tâm Tâm thì tôi cũng sẽ không cưới cô. Yến Tu cũng đến là mệt mỏi với cô tiểu thư này, lạnh lùng đáp. Meliana nghe anh gọi cô gái khác là bảo bối liền ghen lồng ghen lộn lên, bảo bối Tâm Tâm, ngài chưa từng gọi em là bảo bối Nana đó, đi bắt người phụ nữ đó đến đây. Cô ra lệnh cho tên vệ sĩ sau lưng. Vâng, mình trái lại phải coi thử hồ ly tinh đó còn dám giành bệ hạ với mình không. Meliana thầm suy nghĩ một chút thì bị Yến Tu nắm chặt cổ tay đe dọa, cô đừng hòng làm hại đến Tâm Tâm. Sau đó chẳng biết xảy ra chuyện gì, chỉ thấy Meliana sợ đến tái mặt, phải dựa vào cây đàn bên cạnh để có thể đứng được. Cô đừng có làm bậy đó, tôi là con gái của công tước đấy. Dưới sàn là vệ sĩ của cô nằm bất động, một bên má còn bị đánh đến sưng phù. Hạ Chi Tâm ngồi trên ghế điềm nhiên thưởng thức trà xem kịch hay. Một tên vệ sĩ khác vừa khóc ròng vừa thầm xin lỗi người anh em, đây đều là ý của bệ hạ cả. Meliana run run nói tiếp, tôi còn là vợ chưa cưới của bệ hạ, nếu cô dám đánh tôi thì sẽ gây ra trận chiến giữa hai nước. Hạ Chi Tâm nghe vậy liền quay sang Yến Tu, A Tu, cô ấy nói. Yến Tu chột dạ ngay lập tức cắt lời, cô ấy không phải là vợ chưa cưới của anh. Meliana lập tức gào lên, sự sợ hãi ban nãy hoàn toàn biến mất, em không phải là vợ chưa cưới thì ai mới đúng hả? Hạ Chi Tâm liền nở nụ cười thân thiện, rất thân thiện, vô cùng thân thiện nhìn Yến Tu, việc quan trọng phải nói 3 lần. Cô ấy gọi anh là bệ hạ đó. Yến Tu lại chối, anh nào có, cái gì mà bệ hạ chứ? Cô ấy xem phim nhiều quá thôi. Meliana lao đến, ngài đừng có chơi trò trẻ con nữa, anh trai và chị gái của ngài đã coi chương trình rồi. Bọn họ đang chỉ trích ngài gay gắt đấy, bọn họ còn đang liên minh gây sức ép lên trên người của Thái hậu nữa đó. Nghe đến hai từ Thái hậu, Yến Tu lập tức chau mày. Bọn họ quả nhiên vẫn chưa từ bỏ mà tất cả biểu cảm hành động của anh đều lọt vào mắt Hạ Chi Tâm. Cô kéo áo anh, A Tu, quay về đi, đúng lúc em cũng muốn coi thử quốc gia của anh ra làm sao. Ngay trong buổi tối đó họ đến quốc gia của anh bằng trực thăng. Yến Tu cùng Hạ Chi Tâm ngồi ở ghế lái. Anh cười nói với cô, Tâm Tâm, em đợi anh 2 ngày nhé, anh về nhà xử lý xong mọi chuyện thì anh sẽ cùng em đi du lịch vòng quanh nước nhé. Hạ Chi Tâm cũng cười đáp, A Tu, máy bay sắp đáp đất rồi mà anh vẫn chưa chịu nói sự thật với em sao? Lời này của cô trực tiếp làm cả anh lẫn Meliana sững sờ. Một lúc sau lấy lại bình tĩnh, anh liền hỏi, em đã biết rồi sao? Hạ Chi Tâm cạn lời nhìn anh, bệ hạ hoàng đế của nước A, trong khoảng thời gian trở lại đây, anh để lộ nhiều sơ hở lắm đấy. Meliana lập tức nhào lên, bệ hạ, ngài thấy rồi đó, em đã nói người phụ nữ xấu xa này từ sớm đã biết thân phận của ngài rồi, cho nên cô ta cố tình tiếp cận ngài để giành lấy quyền lực ở trong tay của ngài đó. Yến Tu có chút cáu giận với mấy lời này của Meliana, anh lảng qua chuyện khác, quả nhiên cái gì cũng không qua mắt được Tâm Tâm. Hạ Chi Tâm nói, em thấy anh vốn dĩ không hề muốn che giấu em luôn đấy. Meliana lại gào lên, bệ hạ, ngài đừng có cắn câu của người phụ nữ xấu xa này. Cô ta định nói tiếp nhưng chưa kịp đã bị anh chặn lại. Đến nơi trời cũng đã sáng, hoàng cung quả thật rất lộng lẫy. Dung Mama, mọi người đã đến chưa? Một người phụ nữ vô cùng xinh đẹp, ăn mặc quý phái, sang trọng hỏi. Người này chính là Lê Thái hậu, chắc chắn là mẹ của Yến Tu. Người phụ nữ lớn tuổi bên cạnh liền đáp, Thái hậu, bà đừng có căng thẳng, người mà bệ hạ thích nhất định sẽ hòa hợp với bà mà thôi. Tôi không hề căng thẳng nhé. Bà cười đáp, tay nắm chặt tay Mama, mình vẫn là đừng nhắc nhở Thái hậu cầm nhầm quạt nhỉ. Dung Mama thầm nghĩ. Bỗng dưng hai nữ hầu từ bên ngoài hớt hải chạy vào. Thái hậu, bệ hạ đã dẫn chuẩn vương phi quay về rồi. Bà ngay lập tức ra lệnh, mau dẫn người đó đến đây để ta coi thử. Không đúng, mấy người mau chóng dẫn ta đến đó coi thử. Nói rồi bà lập tức chạy đi. Dung Mama bên cạnh lo lắng nhắc nhở, Thái hậu, bà đi từ từ thôi. Mẫu hậu, nóng vội như vậy, bộ mẫu hậu muốn đi đâu sao? Yến Tu và Hạ Chi Tâm sau khi thay quần áo thích hợp liền đến gặp bà, tình cờ lại thấy bà hớt hải như vậy liền hỏi, mẫu hậu,
đây chính là Tâm Tâm, anh đưa tay giới thiệu cô. Hạ Chi Tâm liền cúi đầu hành lễ. Ngay lập tức Hạ Chi Tâm bị Thái hậu kéo vào lòng, giọng bà mừng rỡ nói, cuối cùng cũng gặp được con rồi. 10 năm trước, ta đã bảo thằng nhóc thối tha này dẫn con về, nhưng nó lại không chịu, cũng không biết cố chấp giống ai nữa. Ngay từ ánh nhìn đầu tiên thì ta đã thích con lắm rồi. Ở lại nước A để bầu bạn với bà già này thêm mấy ngày nữa nhé. Hạ Chi Tâm ngơ người vô thức đáp, dạ vâng, Thái hậu. Cửa phòng lại mở ra, một người đàn ông khác bước vào. Mẫu hậu, đây chính là hoàng hậu tương lai của nước A sao? Cậu ta hỏi. Meliana theo sau cũng hừng hực khí thế khẳng định, cô ta không phải là hoàng hậu tương lai. Bệ hạ sẽ không cưới cô ta từ sớm đã có con với người đàn ông khác rồi. Người đàn ông phía trước liền xoay người hỏi lại, giọng điệu mỉa mai. Cái gì? Là thật sao? Vậy thì cô ta gả cho A Tu chính là tái hôn rồi. Thái hậu nghe vậy cũng đối mặt hỏi cô. Tâm Tâm, đây là sự thật sao? Yến Tu vội vàng lên tiếng giải nguy cho Hạ Chi Tâm. Yến Minh, đừng có đến đây để kiếm chuyện. Người kia nhếch mép đáp, bệ hạ, tôi vẫn chưa làm cái gì mà. Hạ Chi Tâm hơi cúi đầu nhăn mày đáp, con đúng là có một đứa con, nhưng bây giờ con và A Tu vẫn chưa đi đến bước đó, cho nên mọi người cũng không cần dùng từ. Thái hậu vội vàng ôm lấy cô, xót xa không thôi nói, phải đi đến tình cảnh ly hôn, con nhất định đã bị tổn thương sâu sắc lắm nhỉ. Bà vỗ vai an ủi cô, đứa bé ngoan, vất vả cho con rồi. Hạ Chi Tâm đáp lại cái ôm của bà, đã là quá khứ rồi, Thái hậu đừng buồn nữa nhé. Mẫu hậu quả nhiên là lương thiện, không ngờ lại không để ý việc vương phi tương lai từng thành ra lập thất với người khác đấy. Yến Minh nói, Thái hậu, có ra sao thì bệ hạ cũng không thể cưới một người đã. Meliana bồi thêm. Yến Tu mất kiên nhẫn hét lên cắt lời cô à. Đủ rồi. Meliana liền bị dọa sợ lùi về sau. Yến Minh lập tức đỡ ả lại. A Tu, tôi chưa từng nhìn thấy cậu hung dữ với Meliana như vậy đấy, cô ấy vốn dĩ đâu có nói sai cái gì đâu, vậy thì Tâm Tâm cũng đâu có làm sai cái gì. Tại sao? Rõ ràng là lỗi của chồng cũ nhưng lại đi chất vấn cô ấy hả? Yến Tu cãi lại bảo vệ Hạ Chi Tâm. A Tu, cảm thấy tình hình ngày một căng thẳng, Hạ Chi Tâm muốn cản anh lại lập tức chạy đến. Thái hậu vội níu cô lại, đứa bé ngoan, nó nói đúng lắm, để nó nói đi. Hạ Chi Tâm cười xoay người lại trấn an bà, Thái hậu đừng có hiểu lầm, con cảm thấy sức sát thương của A Tu vẫn còn quá yếu. Thái hậu lập tức đơ người. Hạ Chi Tâm bước đến trước mặt Yến Minh và Meliana, cô ả liền trốn sau lưng hắn ta hét lên, cô muốn làm cái gì? Đây là hoàng cung ở nước A đó, cô đừng có mà làm loạn. Hạ Chi Tâm không la không hét ngây ngô hỏi, theo như tôi được biết, cô là con gái được sinh ra bởi người phụ nữ đã tái hôn với công tước Bon. Bố của tôi khác với cô. Ả gân cổ cãi lại. Hạ Chi Tâm lại càng cười tươi, đúng thật là khác. Tôi chỉ là yêu đương sau khi ly hôn, còn về công tước Bon thì sau khi ông ấy ly hôn lại còn cưới vợ sinh con, đúng là mới lạ mà. Meliana càng điên máu hét lên bảo vệ bố, cô đừng có ăn nói lung tung, tôi rất tôn trọng bố của tôi chưa từng nói như vậy. Sau đó Hạ Chi Tâm quay sang Yến Minh, còn về anh, người anh trai cùng cha khác mẹ của A Tu, coi thường phụ nữ ly hôn, nhưng lại có người mẹ tiểu tam đã từng chọc tức Lê Thái hậu đến ngất xỉu. Yến Minh cũng lập tức tái mặt trước lời này của cô, con dâu đúng là dám nói mà, không ngờ có nhân tiện hả giận giúp mình nữa. Dù tức đến tim đập chân run nhưng Yến Minh vẫn cố nở nụ cười đáp lời Hạ Chi Tâm, cô nói chuyện cũng vô lễ quá rồi đấy. Hạ Chi Tâm lại nói, chỉ là con chó tiêu chuẩn kép, tôi không dính bẫy của anh đâu. Trước khi tôi đến nước A thì tôi đã nhìn thấy tin xấu vào tuần trước của anh rồi, quyến rũ người đã kết hôn và dẫn đến quý tộc ly hôn. Lẽ nào đây chính là nguyên nhân mà anh ghét phụ nữ ly hôn chăng? Yến Tu im lặng nãy giờ đột nhiên bước lên chắn trước mặt cô ra lệnh, hộ vệ đâu, mời hai người đã tỏ thái độ vô lễ với khách quý của bổn vương ra ngoài đi. Hộ vệ hoàng cung lập tức làm theo, mời. Cảm thấy không còn thể làm gì được hai người họ nhanh chóng ôm cục tức to đùng rời đi. Thái hậu sau khi thấy hai kẻ phiền phức kia rời đi lập tức chạy đến ôm chầm lấy Hạ Chi Tâm. Tâm Tâm, ta thực sự là thích con quá đi thôi. Thái hậu, không cần lo lắng cho con không thể nào chịu thiệt được. Ở nơi khác, tiếng hét của Meliana vang vọng khắp nơi. Không ngờ cô ta lại vô lễ và kiêu ngạo như vậy, chẳng qua chỉ là thiên kim tập đoàn mà thôi, lẽ nào còn muốn tung hoành ngang dọc tại nước A hả? Yến Minh liền trấn an cô ta, Meliana, em cứ yên tâm đi, đây là hoàng cung của nước A, anh sẽ sắp xếp vài người trước, chưa đến bao lâu, anh có thể nắm được thóp của cô ta, tặng một phần quà lớn cho cô ta đấy. Tôi không cần mọi người giúp đỡ đâu. Hạ Chi Tâm nói. Một nữ hầu liền nói, nhưng mà tiểu thư, việc ăn uống ngủ nghỉ của cô. Sau đó tất cả nữ hầu được Yến Tu sắp xếp cho Hạ Chi Tâm cùng cười tươi, để chúng tôi làm là được rồi. Người phát biểu luận văn làm thế nào có thể làm việc nhà mà không có tiếng động nào, người có năng lực có thể trải đầu mà không bị rối. Liên tiếp nhận được 110 giải thưởng pha nước tắm có nhiệt độ thích hợp nhất trên toàn cầu, quán quân trong cuộc thi dọn dẹp phòng trên toàn cầu, nữ tổng quản của Hạ gia. Tổng cộng là 5 người, một trong số những kẻ Yến Minh cài vào nhìn đội ngũ nữ hầu của Hạ Chi Tâm mà khóc ròng trong lòng. Bá tước Minh, tôi chưa kịp mai phục thì đã thất bại rồi. Sáng hôm sau, Hạ Chi Tâm đang được một trong số 5 nữ hầu hôm qua giúp chải tóc, một người khác bưng nước đến cho cô, nói: "Tiểu thư, đây là giọt sương hoa hồng mà bệ hạ Yến Tu đã bắt đầu thu thập vào rạng sáng đó ạ." Cô nhìn chiếc ly tinh xảo trước mặt rồi cười nói: "A Tu đã quay về hoàng cung rồi mà vẫn còn nhớ những chuyện lặt vặt này." Đúng lúc này một âm thanh lớn vang lên, Meliana đá cửa xông vào bất chấp sự ngăn cản của các nữ hầu đang có mặt. "À Hector, người phụ nữ đó đâu rồi?" Một nữ hầu vội lên tiếng. "Tiểu thư Meliana, Hạ tiểu thư vẫn chưa có trang điểm xong." Hạ Chi Tâm ngồi ở bàn trang điểm bình thản nói: "Hành vi của cô thực sự không phù hợp với thân phận thiên kim quý tộc đấy." Meliana mặc kệ lời chỉ trích của Hạ Chi Tâm, nói:
tôi từ sớm đã biết cô tiếp cận bệ hạ là vì cô có mục đích nào đó không thể nói cho người khác biết, thì ra cô là nội gián. Cô hãy đợi đấy, lát nữa Minh điện hạ sẽ dẫn nhân chứng và bệ hạ đến bắt cô. Lời này của cô lập tức khiến Hạ Chi Tâm bật cười thành tiếng. Còn hai nữ hầu phía sau thì ngơ ngác nhìn nhau, bỗng có tiếng bước chân đều đều vang lên, không phải một mà là rất nhiều người, là Yến Tu và Yến Minh, theo sau còn có mấy người khác. Bệ hạ, Meliana la lên. Bệ hạ, ngài phải đặt lợi ích của vương thất chúng ta lên hàng đầu, ngài tuyệt đối không thể tha thứ cho người phụ nữ này. Yến Tu cùng Hạ Chi Tâm không hẹn mà gặp, đưa ánh mắt dịu dàng nhìn nhau. Một người đàn ông tóc trắng đeo kính liền nói, tối qua có hacker tấn công vào mạng lưới của máy bay quân sự và ăn trộm cơ mật quan trọng. Sau khi điều tra thì xác định vị trí của hacker nằm tại bên trong hoàng cung, chính là ở đây. Nói rồi hắn ta đưa tay chỉ vào Hạ Chi Tâm. Meliana vô cùng đắc ý, miệng cong lên cười tươi. Yến Minh cũng thọc vào, bệ hạ, vì liên quan đến cơ mật của quân sự, cho nên bệ hạ không thể bị tình cảm cá nhân chi phối, mau chóng bắt tên nội gián này đi. Yến Tu lại không quan tâm đến mấy chuyện đó lắm, anh cúi người xuống hỏi, Tâm Tâm, sao không uống giọt sương của hôm nay vậy, bộ không ngon sao? Hạ Chi Tâm hơi bất ngờ rồi đưa tay cầm lấy ly nước nãy giờ vẫn chưa uống giọt nào, vừa cười vừa nói, chỉ là em vẫn chưa kịp uống mà thôi. Sau đó anh liền quay sang những người ở phía sau nói, tôi tin tưởng Tâm Tâm, cô ấy sẽ không làm những chuyện như vậy. Tôi đúng lúc nghe nói hacker xếp hạng thứ 2 trên thế giới đang nghỉ ngơi ở nước A, nếu là hacker tấn công vào mạng lưới của chúng ta, vậy thì chúng ta tìm cậu ấy giúp đỡ, chắc là không khó nhỉ? Người đàn ông tóc trắng lúc nãy liền giơ tay ra hiệu trấn an Yến Minh cùng Meliana. Minh điện hạ yên tâm, tất cả đã được sắp xếp hết rồi. Ở phòng khách của cung điện, Tiểu Hắc ngồi ở bàn nhìn vào máy tính rồi nói, IP đã bị sửa đổi, vị trí thực sự vốn dĩ không nằm tại bên trong hoàng cung. Người đàn ông tóc trắng chột dạ liền đập bàn đứng dậy, sao có thể? Trước khi cậu tiến vào cung thì cậu rõ ràng đâu có nói như vậy. Tiểu Hắc liền trưng ra bộ mặt đắc ý nói, tôi nói như vậy trước khi tiến vào cung là bởi vì tôi đã nhận tiền của anh, cho nên tôi tất nhiên phải nói theo anh rồi. Yến Tu nhăn mày nhìn hắn ta, hắn ngay lập tức lúng túng, cậu đừng ăn nói lung tung, bệ hạ, cậu ta vu oan cho tôi. Tiểu Hắc thấy cảnh dầu sôi lửa bỏng thì đệm thêm, rõ ràng là anh đưa tiền cho tôi và bảo tôi đi vu oan cho người vô tội mà. Sư phụ của tôi đã nói rồi, trước tiên là thuận theo anh và nhận được tiền đã, có tiền mà không hốt thì là đồ ngu đấy nhé. Hắn ta cứng đơ miệng mà không cãi lại được. Thấy vậy Tiểu Hắc chốt thêm một câu đánh sập luôn tinh thần của hắn, đúng rồi, người mà anh muốn vu oan chính là sư phụ của tôi đó. Như sét đánh ngang tai, hắn ta kinh hoàng, bất động trước thông tin mình vừa nghe được. Phía trước cửa căn phòng mà Yến Tu đang ở hiện tại, Yến Minh dẫn người theo hùng hổ xông vào, nói, bệ hạ, tôi dẫn người đến rồi, bệ hạ hãy ra lệnh bắt nội gián Hạ Chi Tâm này lại đi. Yến Tu liền đáp, xem ra tin tức được tôi truyền đi có chút chậm nhỉ. Trên đầu mấy kẻ kia bỗng hiện lên mấy dấu chấm hỏi to đùng, như nhận ra gì đó, gương mặt Yến Minh bỗng méo lại, hắn hỏi, lẽ nào sự tình đã xảy ra biến cố rồi? Người đàn ông tóc trắng vội vàng chạy về phía hắn ta kêu cứu, Minh điện hạ, ngài hãy nói giúp cho tôi đi, cứu tôi với, tôi cũng là vì. Ngay lập tức Yến Minh thay đổi sắc mặt, dùng ánh mắt đe dọa nhìn hắn ta cứ thế hóa đá, bây giờ cậu có gia đình hạnh phúc viên mãn, cho nên cậu nhất định là không muốn người nhà xảy ra chuyện gì nhỉ? Lời đe dọa bỗng vụt qua tâm trí, hắn ta vội giải thích với Yến Tu, tôi đã phạm sai lầm trong lúc điều tra IP và vu oan cho Hạ tiểu thư. Yến Tu liền tức giận đập bàn, không ngờ dám hãm hại Tâm Tâm, nhốt hắn vào tù, xem xét cách chức. Ngay sau câu nói đó một thị vệ của hoàng gia liền đến áp giải ông ta đi. Yến Minh nhìn theo rồi quay lại khen ngợi, bệ hạ quả nhiên là sáng suốt mà. Yến Tu cũng không rảnh rỗi mà diễn cùng hắn liền nói, bớt giở trò làm phiền Tâm Tâm đi, tôi không tính toán với anh, chỉ là tôi không muốn khiến anh khó xử. Nói rồi anh rời đi. Tiểu Hắc vội chạy theo hét lên, đợi tôi với, sư công tương lai, trước khi đi cậu vẫn không quên chọc tức ai kia, phải cầm tiền mới kiếm được mua túi xách cho sư phụ thôi. Yến Minh phát hỏa nghiến chặt răng hét to, tức chết tôi rồi mà. Hắn ta siết chặt tay thành nắm đấm. Mấy người không còn đắc ý bao lâu nữa đâu. Ở một nơi khác, Hạ Chi Tâm đang nhìn vào đống giấy tờ trên tay rồi nói, xem ra người thân thiết với A Tu ở trong vương thất phương Tây này vốn dĩ không có bao nhiêu người. Phía dưới chân cô là cả một đống dương vàng bạc châu báu sáng lấp lánh. Cô đưa một tờ giấy cho nữ hầu phía sau rồi căn dặn, đây là danh sách thành viên của vương thất và quý tộc, những người được khoanh tròn thì tặng 2 dương, còn những người được đánh dấu tích thì tặng 1 dương. Vâng, tiểu thư. Nữ hầu nhìn vào tờ giấy một lượt rồi hỏi cô, tiểu thư, sao bá tước Yến Ninh lại không có khoanh tròn hay đánh dấu tích vậy? Hạ Chi Tâm nhàn nhạt đáp, người muốn cướp ngôi vị của A Tu thì tặng những cái này cho anh ta chỉ là lãng phí mà thôi. Sau đó cô liền quay sang Tiểu Hắc trước mặt hỏi, Tiểu Hắc, cậu đã điều tra chuyện mà tôi nhờ chưa? Tiểu Hắc vừa chăm chú gõ phím vừa đáp, điều tra xong rồi, sư phụ, quả nhiên giống như cô nghĩ, mối quan hệ của mẹ của Yến Minh còn đặc sắc hơn tôi nghĩ nữa đấy. Hạ Chi Tâm bước đến bên bàn của cậu. Tiểu Hắc nhìn cô rồi tiếp tục nói, không ngờ sư phụ lại nói đúng, nhưng tại sao sư phụ lại đột nhiên quan tâm đến chuyện của vương thất phương Tây vậy? Trước câu nói khờ khạo đó của thằng học trò, Hạ Chi Tâm liền cười rồi nói, tôi đang chuẩn bị bắt đầu mối tình thứ 2, nhưng bởi vì những người này muốn bạo loạn trong lúc anh ấy không có ở đây, cho nên A Tu không thể không quay về được. Mỗi ngày anh ấy phải xử lý công việc đến mức vào đầu bứt tóc. Cô im lặng một chút, ánh mắt có chút mơ màng nhìn về phía cửa sổ. Hạ Chi Tâm tiếp tục nói, tôi không xử lý những tên này giúp anh ấy thì sao anh ấy có thể chuyên tâm hẹn hò với tôi được? Bên ngoài trời bỗng nổi gió, âm thanh xào xạc của lá cây nghe thật thích tai. Tiểu Hắc nghe Hạ Chi Tâm nói thì mắt liền sáng lên, cậu ôm mặt nói,
không hổ danh là sư phụ mà, nhưng mà, tôi có thể về nước nghỉ phép không? Có hacker đứng đầu thế giới như sư phụ ở đây rồi, thì tôi vốn dĩ không có đất dụng võ luôn đó. Hạ Chi Tâm hỏi, cậu muốn quay về gặp Vivi? Mặt cậu hơi ửng đỏ khẽ xoa đầu cười, he he, bởi vì vụ bắt cóc của lần trước mà đã để lại những ký ức không hề tốt ở trong lòng của nữ thần Vivi, cho nên tôi muốn quay về để bầu bạn với cô ấy, chọc cho cô ấy vui ấy mà. Hạ Chi Tâm cũng cười, vui vẻ chấp thuận. Được thôi, vậy thì cậu quay về chăm sóc Vivi đàng hoàng đi. Một nữ hầu đi đến bên cạnh Hạ Chi Tâm nói, tiểu thư Meliana đã đến rồi. Sau đó cô thì thầm với Hạ Chi Tâm, cô ấy còn đem theo quà cáp nữa, có vẻ là đến để xin lỗi. Hạ Chi Tâm cười tươi ra lệnh, mời cô ấy vào đây đi. Theo lệnh của Hạ Chi Tâm, Meliana rất nhanh đã có mặt trong phòng, phía sau là hai kẻ từng được ra lệnh cài vào bên cạnh Hạ Chi Tâm nhưng bất thành mang theo quà phía sau. Có vẻ Meliana là bị ép đến chứ không hề có ý xin lỗi, trông cô ta không tình nguyện một chút nào. Bên trong hộp là những món nữ trang vô cùng tinh xảo, tuy đơn giản nhưng lại đẹp đến khó tả. Bệ hạ nói cô là bị vu oan, cho nên ngài ấy bảo tôi đến đây để xin lỗi cô. Meliana ngượng ngùng nói. Tiếp theo là một chiếc váy dự tiệc màu da vô cùng lộng lẫy. Đúng lúc tối nay có tổ chức vũ hội để chúc mừng bệ hạ quay về, cô mặc cái này để đi tham dự đi. Đây là mẫu mới bán vào hôm qua của nhà thiết kế nổi tiếng ít đấy. Cô ấy rất ít khi thiết kế lễ phục đó, cô cũng biết mà nhỉ. Bộ lễ phục này coi như là quả xin lỗi đi. Tôi còn lâu mới là vì tôi đã nói những lời khó ngay khi cô bị vu oan mà hổ thẹn nhé. Tôi sẽ không mềm lòng với tình địch đâu, Meliana khẳng định. Nói rồi cô xoay người rời đi, vẫn không quên nói thêm vài câu. Tôi chỉ sợ cô tùy tiện mặc đồ thì lại làm mất mặt của bệ hạ ngay tại vũ hội mà thôi. Hề, tiểu thư. Nữ hầu của Meliana như muốn rớt con ngươi ra ngoài khi nhìn mấy cái hộp đầy màu sắc dưới sàn rồi lại nhìn lên cái hộp trên tay, quả là một trời một vực. Cô ta bỏ quà lại rồi lập tức đuổi theo. Tiểu thư, đợi chúng tôi với. Tiểu Hắc chứng kiến từ nãy giờ vô cùng ấn tượng. Cậu nói, không hổ danh là sư phụ, không cần làm cái gì nhưng vẫn có thể dựa vào sức quyến rũ của mình để cảm hóa tình địch. Hạ Chi Tâm bị mấy lời đó chọc đến bật cười, có thể là vì cô ấy không được thông minh lắm nhỉ. Bỗng xuất hiện một đôi giày da cao cấp, một giọng nói quen thuộc vang lên, Tâm Tâm, tối nay có vũ hội đó, em có bằng lòng khiêu vũ một đoạn với anh không? Là Yến Tu. Hạ Chi Tâm cầm lấy tờ giấy trên tay cho Tiểu Hắc đáp, tất nhiên là em bằng lòng rồi. Cô bước đến trước mặt Yến Tu đưa cho anh rồi nói, nhưng anh coi trước những cái này đi, em biết điều tra tất cả người thân và đại thần của anh thì có hơi thất lễ, nhưng nếu có nhiều người có vấn đề quá thì em cũng không có cảm giác an toàn. Yến Tu xem qua rồi đáp lời cô, nếu em bằng lòng thì em sẽ là nữ chủ nhân của quốc gia này. Sau đó anh lại đưa tay nắm lấy tay cô, trước khi anh đi tìm em thì anh đã sắp xếp người giám sát từng hành động của bọn họ ở bất kỳ lúc nào, còn có người chuyên nghiệp thu thập tình báo liên quan, nhưng em vẫn có thể điều tra được rất nhiều chuyện mà anh không biết. Tâm Tâm, có lúc anh thực sự cảm thấy may mắn, cũng may em không phải là kẻ địch của anh. Hạ Chi Tâm xả vào lòng anh, khẽ hỏi, A Tu, vũ hội của hôm nay tất cả mọi người đều sẽ đến sao? Tất cả thành viên của vương thất, đại thần của quý tộc đều sẽ có mặt trong vũ hội. Anh đáp, vậy thì nếu như tối nay em sắp xếp một màn kịch hay, coi như là sự khởi đầu của việc răn đe thì sao? Cô tinh nghịch nói. Yến Tu cũng không hề gì, chiều lòng cô, em cứ việc sắp xếp đi, anh sẽ gánh chịu hậu quả giúp em. Hai người bọn họ bận tình tứ mà quên mất rằng trong phòng còn có sự hiện diện của Tiểu Hắc. Cậu chàng tội nghiệp xám mặt thầm nghĩ, sư phụ yêu dấu, sư công tương lai, hai người thực sự coi tôi là người trong suốt mà. Buổi tối hôm đó, Hạ Chi Tâm sửa soạn kỹ lưỡng rồi đến bữa tiệc, cô mặc chiếc váy mà lúc sáng được Meliana tặng. Thầm nghĩ, không ngờ lại có người dùng đồ thiết kế của mình để tặng quà cho mình, coi như là xin lỗi đấy. Cô nhìn cảnh tượng trước mắt không khỏi thắc mắc, kỳ lạ, sao hôm nay lại không có thị vệ canh chừng vậy? Bỗng dưng có tiếng người la lên. Hạ Chi Tâm xoay người lại thì thấy Meliana đang vô cùng hoảng loạn. Cô nói, có thích khách ám sát bệ hạ. Bệ hạ bị thương mất rồi. Hạ Chi Tâm nghe xong thì cũng hoảng không kém, vội hỏi, A Tu đang ở đâu? Meliana lập tức nắm lấy tay cô kéo đi, tôi dẫn cô đi. Hạ Chi Tâm liền vung tay ra. Hành động này trực tiếp làm sửng sốt, lấy lại vẻ điềm tĩnh như mọi khi. Hạ Chi Tâm nói, nếu A Tu bị thương thì hoàng cung sao có thể lại bình yên đến như vậy? Anh ấy càng không thể nào bảo cô đến đây để dẫn tôi đi gặp anh ấy. Meliana nghe cô phân tích xong liền xấu hổ thốt lên, Minh điện hạ đã nói rồi, nếu bệ hạ tuyên bố cô là hoàng hậu tương lai ở trong vũ hội thì tôi sẽ không còn cơ hội nữa. Sau đó lại nói tiếp, Hạ Chi Tâm, tôi chỉ là muốn nhốt cô vào nhà kho cho đến lúc vũ hội kết thúc, sau đó tôi sẽ thả cô ra ngoài. Theo lời nói của cô ta, một vài cận vệ bắt đầu tập trung lại xung quanh cô, nữ hầu của cô cũng vừa dắt vừa dìu nhau đến vì xỉu mất rồi. Meliana nói thêm, nếu cô không ngoan ngoãn thì chỉ có thể để cô chịu khổ một chút mà thôi, tôi sẽ bảo bọn họ không trói cô quá chặt. Nữ hầu của Hạ Chi Tâm bị đẩy ngã xuống đất một cách thô bạo, hoàn toàn bất tỉnh. Meliana ra lệnh, trói bọn họ lại. Sau khi vũ hội kết thúc thì thả người. Vâng, ấy vậy mà bất ngờ thật, cuộc đời là những ngã rẽ không ngờ đến. Không những Hạ Chi Tâm mà Meliana cũng bị trói lại. Cô ta ngồi trên đất ngẩn ngơ không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Điều này trực tiếp chọc cười Hạ Chi Tâm, cô cười to đến chảy nước mắt, ha ha ha. Bỗng lúc này một người phụ nữ ăn mặc vô cùng sang trọng bước đến. Bà ta hỏi, cô chính là Hạ Chi Tâm? Người phụ nữ này chính là Nghiên Thái Phi, mẹ ruột của Yến Minh. Hạ Chi Tâm nhăn mày, hỏi ngược lại bà ta, bà chính là Nghiên Thái Phi, mẹ ruột của Yến Minh? Nhìn thấy bà Meliana lập tức gào lên, Nghiên Thái Phi, mấy người bắt nhầm người rồi, sao lại trói tôi luôn vậy? Hạ Chi Tâm đưa ánh mắt có chút xem thường nhìn Meliana nói, đồ đầu heo,
quả nhiên là dễ dàng bị lợi dụng mà. Meliana liền phát hỏa, tức chết tôi mà. Bà ta không quan tâm lắm đến cuộc trò chuyện của hai cô gái, cúi xuống nói, đáng tiếc cho gương mặt xinh đẹp này. Sao cô cứ phải đi điều tra cha ruột của A Minh là ai làm gì chứ? Meliana thắc mắc, cha ruột của Minh điện hạ không phải là tiên đế sao? Hạ Chi Tâm đi điều tra tiên đế làm cái gì? Bà ta lạnh lùng xoay người ra lệnh cho cận vệ, trừ lại mạng sống cho hai tên kia để làm nhân chứng. Ngày mai nói thiên kim của công tước Bon giết chết thiên kim của tập đoàn Hạ thị vì lòng đố kỵ. Meliana nghe xong mấy lời độc địa này của bà ta liền bị dọa đến ngất xỉu. Vâng, cận vệ đáp, giết chết hai người này, xử lý sạch sẽ, tôi còn phải đi tham gia vũ hội nữa, bà ta nói thêm rồi rời đi. Nghiên Thái Phi, nhưng chưa đi được bao xa đã bị gọi lại, còn có lời nào muốn nói sao? Tôi có thể chuyển lại lời giúp cô. Hạ Chi Tâm nhân lúc này lao lên tông thẳng vào người bà ta, Nghiên Thái Phi bị hút văng ngược về sau. Ở đại sảnh bữa tiệc, người ra người vào tấp nập, tất cả đều là quý tộc cả. Thái hậu hỏi, A Tu, theo thông lệ thì sẽ do con nhảy đoạn mở đầu, sao Tâm Tâm lại không có ở đây vậy? Anh đáp, nửa tiếng trước, con mới rời khỏi từ chỗ của cô ấy còn nói sẽ lập tức đến đây. Chẳng hiểu từ đâu Yến Minh lại xuất hiện, hắn ta hỏi đều, bệ hạ, sao Hạ tiểu thư vẫn chưa đến vậy? Ánh mắt bỗng trở nên sâu xa hơn, cũng cười càng tươi hơn nói tiếp, lẽ nào là không thể đến chăng? Rầm, âm thanh lớn bỗng vang lên làm mọi người có mặt đều giật mình. Đi kèm theo âm thanh là một người phụ nữ bị ném thô bạo vào trong, nhìn cảnh tượng này tất cả mọi người đều không khỏi kinh ngạc, người phụ nữ đó không ai khác chính là Nghiên Thái Phi. Bà ta bị trói nằm dưới đất lăn lộn không ngừng kêu la, chỉ là miệng bị quấn băng nên cũng chỉ phát ra mấy âm thanh vô nghĩa, Yến Minh vừa nhận ra đó là ai liền hốt hoảng chạy đến đỡ bà ta dậy. Mẹ, hắn hét lên, là ai dám làm như vậy với Nghiên Thái Phi? Bộ chán sống rồi sao? Bà ta tái mét mà tiếp tục kêu cứu, mau cứu mẹ. Có tiếng giày cao gót bước trên sàn nhà, là Hạ Chi Tâm, cô tự tin không chút sợ hãi nói, là tôi làm đấy. Không phục thì đến đánh tôi đi. Yến Minh bị thái độ cợt nhả của cô làm cho tức giận, lập tức gào lên, Hạ tiểu thư, cô thân là bạn gái của bệ hạ, hoàng hậu tương lai nhưng lại dám làm như vậy. Hạ Chi Tâm cau mày đá vào người bà ta một cái, nói, đúng vậy, tôi chính là cậy quyền ức hiếp người khác đấy. Bà ta lại kêu la, cô ta đá mẹ kìa. Hạ Chi Tâm nhìn thấy mẹ bị sỉ nhục trước mặt mình như vậy, Yến Minh điên tiết, gương mặt xám xịt, nghiến răng nhìn cô. Ngay lúc đó tay của hắn lại bị một bàn tay khác giữ chặt, là Yến Tu. Anh cau mày nói, anh cũng xứng hết vào mặt của Tâm Tâm sao? Bệ hạ, cho dù cô ta có là hoàng hậu tương lai, nhưng cô ta đối xử với Nghiên Thái Phi như vậy có hơi quá đáng rồi đó. Hạ Chi Tâm bày ra bộ dạng đáng thương, ngây ngô nói, bà ta mới nãy còn dẫn người bắt cóc em, bây giờ em trói bà ta lại bộ không được sao? Những lời xì xầm bắt đầu vang lên, đây chính là người phụ nữ mà bệ hạ dẫn về sao? Trông vô giáo dục quá, sao cô ta không biết gì về lễ nghĩa vậy, còn đanh đá như vậy nữa, cô ta cũng xứng làm hoàng hậu của chúng ta sao? Yến Minh ôm lấy Nghiên Thái Phi, nói, mẹ, cô nhi quả phụ chúng ta đã sống ở trong hoàng cung tận mười mấy năm rồi, cũng khiến người ta khó chịu rồi, hay là nhân cơ hội hôm nay mà chuyển ra ngoài sống đi. Một trong số các khách mời e ngại nói, cô ta cũng kiêu căng quá rồi đó. Hạ Chi Tâm bắt đúng trọng tâm, hỏi, bố của anh không phải vẫn còn đang sống đàng hoàng sao? Sao lại là cô nhi quả phụ được chứ? Tiên đế vẫn chưa chết sao? Là thật sao? Cô ta đang nói cái gì vậy? Nghiên Thái Phi sợ hãi gào lên, cô đang ăn nói lung tung cái gì vậy hả? Người phụ nữ này bị điên rồi. Yến Tu có chút không hiểu liền quay sang Hạ Chi Tâm hỏi, Tâm Tâm, những gì em nói đều là sự thật sao? Cô đáp, anh tin không? Em biết xem tướng mặt đấy. Anh tin em. Yến Tu chắc nịch đáp, đây chính là màn kịch răn đe mà Tâm Tâm nói sao? Cô xoay người lại bên cạnh hai mẹ con kia tiếp tục nói, Nghiên Thái Phi, bà có muốn gặp lại người tình cũ của mình không hả? Một chiếc xe lăng được đẩy vào sảnh của bữa tiệc, trên đó là một người đàn ông chỉ còn lưa thưa vài sợi tóc đang ngồi gục xuống. Nghiên Thái Phi thấy ông ta như gặp quỷ, cả người cứng đơ, mặt mày tái mét, không ngừng run rẩy. Nữ hầu đẩy ông ta vào vui vẻ cầm một xấp giấy đưa cho các khách mời. Đây là giấy xét nghiệm ADN của Yến Minh và quý ông này, nếu mọi người cảm thấy giấy xét nghiệm này là giả thì mọi người có thể tiến lên và nhổ tóc của ông ấy, sau đó tìm cơ quan an toàn để làm xét nghiệm ADN nhé. Người đàn ông bỗng có phản ứng, hình như là đang dần tỉnh lại, thấy vậy nữ hầu vội đập một cái lên đầu ông ta. Lại một lần nữa lão ta bất tỉnh. Hạ Chi Tâm đi đến bên cạnh nói, hôm nay tôi giúp một nhà ba người các anh được đoàn tụ, tôi lại làm thêm một chuyện tốt nữa rồi. Một trong số các khách mời thấy bất bình liền lên tiếng, cô lần đầu tiên xuất hiện tại vũ hội của Vương thất, chúng tôi dựa vào cái gì mà tin những gì cô nói chứ? Một người khác tiếp lời, đúng đó, tuy rằng danh tiếng lúc còn trẻ của Nghiên Thái Phi không được tốt, nhưng bà ta lên ngôi cũng nhờ vào bà ta có lòng người. Một người khác cũng nói, nhưng mà có ra sao thì cũng không thể nào thích một tên đầu hói được. Nghiên Thái Phi thấy có kẻ nói xấu người thương liền lên tiếng bênh vực, sáng nay ông ấy vẫn chưa bị hói, nhất định là bị người phụ nữ này hãm hại. Thái hậu. Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu nghe vậy thì bật cười, sáng nay thì ra là như vậy. Nghiên Thái Phi thẹn quá hóa giận thét lên, lý do bệ hạ biến mất khỏi nước A lâu như vậy chính là vì bệ hạ đã tham gia show tống nghệ ở Trung Quốc, mục đích chính là theo đuổi người phụ nữ này. Mọi người bắt đầu xì xào với nhau, chẳng trách trong khoảng thời gian này đều là Lê Thái hậu quản lý công việc, còn tưởng bệ hạ bị đau ốm, nào ngờ là vì một người phụ nữ. Show tống nghệ đó không phải là chương trình chỉ có mấy thằng hề mới tham gia sao? Tại sao bệ hạ lại hạ thấp thân phận như vậy? Người phụ nữ này vừa đặt chân đến đây thì đã sỉ nhục Nghiên Thái Phi rồi, đúng là lòng dạ nham hiểm. Thấy Hạ Chi Tâm bị sỉ nhục như vậy, Yến Tu tức giận, tất cả câm miệng lại cho tôi. 10 năm trước
lúc đang diễn ra cuộc chiến tranh giành ngôi vị hoàng đế, nếu mọi người có thể nói những lời trượng nghĩa giống như bây giờ, thì tôi cũng sẽ không xém chút nữa là chết đuối ở dưới biển đâu. Anh đứng giữa biển người dõng dạc nói to, ánh mắt đanh lại, sắc lạnh vài phần. 10 năm trước, cái mạng này của tôi là do Tâm Tâm cứu về, nếu mấy người thấy khó chịu thì có thể từ bỏ chức vị của mình và rời đi, hoặc là giống như Yến Minh, kéo tôi xuống ngôi vị. Lời này của Yến Tu trực tiếp làm Yến Minh cùng Nghiên Thái Phi tái mặt, đơ cả người. Bà ta vội nói, bệ hạ, Minh Nhi trước giờ không dám làm chuyện tạo phản như vậy. Sau đó bà ta dưng dưng đưa tay lau nước mắt tỏ vẻ đáng thương nói tiếp, nếu hạ tiểu thư không muốn nhìn thấy mẹ con chúng tôi thì chúng tôi sẽ rời đi, nhưng sao bệ hạ có thể để Minh Nhi gánh phải tội danh như vậy hả? Hạ Chi Tâm vậy mà lại vỗ tay cười nói, tôi đúng thật không muốn nhìn thấy hai người mau chóng dọn đồ rời khỏi chỗ này đi. Bà ta bị chọc tức liền chỉ tay vào mặt cô hét lên, cô, rồi quay sang con trai, Minh Nhi, con nói gì đi chứ? Minh Nhi, sắc mặt Yến Minh bỗng dưng thay đổi, từ u uất, đau buồn sang căm phẫn, giận dữ khiến Nghiên Thái Phi cũng không theo kịp. Hắn cười nhẹ rồi đứng dậy, nói, bệ hạ, không ngờ tôi hết lòng phò trợ ngài nhiều năm như vậy, nhưng trong lòng của ngài lại cảm thấy tôi muốn soán ngôi. Yến Tu cũng không chịu thua, mỉm cười đầy mỉa mai đáp, trái lại cũng đúng, sau khi anh được phụ vương đón vào hoàng cung thì anh vẫn luôn hết lòng phò trợ tôi. Chẳng hạn như trong lúc phe phái của anh chưa có người thì anh đã bảo chú đến ám sát tôi đấy. Yến Minh nghe vậy thì sợ xanh cả mặt, hét to, bệ hạ, ngài đùa hơi lớn rồi đấy, tôi chưa từng làm chuyện như vậy. Yến Tu bước đến trước mặt hắn, nói tiếp, chẳng hạn như anh đã tiết lộ nơi mai danh ẩn tích của mẫu hậu tôi cho những tên loạn thần đó biết, để bà ấy chịu phải cảnh giam cầm trong nửa năm. Yến Minh bị dọa sợ vội lùi lại, và phải người đàn ông tóc nâu phía sau bị người ta ghét bỏ đẩy về trước khiến hắn ngã nhào trên đất, quỳ dưới chân Yến Tu. Chẳng hạn như trước khi vũ hội hôm nay bắt đầu thì anh đã âm thầm sắp xếp binh sĩ canh chừng ở bên ngoài cung điện. Anh lại nói, Yến Minh mặt mày xanh mét, run giọng, sao bệ hạ lại biết? Yến Tu cười đáp, anh nói, tại sao tôi lại biết hả? Một người bỗng lên tiếng, bệ hạ, tôi đã làm theo mệnh lệnh của ngài rồi, tôi đã bắt được những tên tạo phản có âm mưu soán ngôi, những kẻ phản kháng đã chết ngay tại hiện trường. Yến Minh nghe vậy liền quỳ thụp xuống đất, mặt càng xanh hơn, không ngừng run rẩy. Mấy cô gái bắt đầu bàn tán, cái gì? Minh điện hạ thực sự muốn tạo phản sao? Lúc mẹ con bọn họ tiến vào cung thì tôi đã nói rồi, trông anh ta giống như mấy tên có lòng dạ nham hiểm vậy đó. Bệ hạ nhân từ, không tính chuyện cũ, còn để đứa con hoang này có chức vị, nhưng không ngờ lại là nuôi ong tay áo mà. Nghiên Thái Phi như phát điên lao đến, hét to, bệ hạ, đây nhất định là sự hiểu lầm. Bà ta quỳ xuống ôm chân Yến Tu, đưa mắt nhìn đứa con trai đang gào lên giải thích, bệ hạ, hôm nay tôi đúng thật là đã điều động binh sĩ, nhưng tôi chỉ là muốn tăng cường tuần tra ở trong hoàng cung mà thôi, vốn dĩ không phải là vì. Hạ Chi Tâm cảm thấy trướng mắt hừ nhẹ một cái, vỗ tay ra lệnh, truyền nhân chứng. Một nữ hầu vội đáp, vâng. Các nhân chứng lần lượt xuất hiện. Nhân chứng số 1, Minh điện hạ dùng tính mạng của cả nhà tôi để đe dọa tôi, cho nên tôi mới hãm hại hạ tiểu thư giúp anh ta. Lúc đó anh ta còn nhận được rất nhiều tình báo liên quan đến bệ hạ từ chỗ của tôi, nếu không giao nộp thì anh ta sẽ giết cả nhà tôi. Nhân chứng số 2, Minh điện hạ dùng tính mạng của cả nhà tôi để đe dọa tôi, anh ta muốn chúng tôi phải bắt cóc hạ tiểu thư trong tối nay để đe dọa bệ hạ, nếu không thì anh ta sẽ giết cả nhà chúng tôi. Nhân chứng số 3, Yến Minh biết rõ bệ hạ và hạ tiểu thư gần đây đang điều tra anh ta, vì để phòng hờ bất trắc, anh ta đã điều động chúng tôi canh chừng ở bên ngoài cung điện. Anh ta còn nói nếu như nghe thấy mệnh lệnh thì tiến vào cung điện và giết sạch mọi người. Anh ta nói nếu để lộ tin tức ra ngoài thì anh ta sẽ giết cả nhà chúng tôi. Nhân chứng quá mức rõ ràng, hai mẹ con Nghiên Thái Phi chỉ biết đơ người đứng nhìn. Yến Tu đột nhiên xen vào, em vẫn đúng là thích. Hạ Chi Tâm vội chặn lại, A Tu, đừng học những lời mà anh ta nói. Sau đó cô quay sang Yến Minh, Yến Minh, anh phát hiện tôi và A Tu đang điều tra anh, cho nên anh đã chuẩn bị rất nhiều thứ, lại còn điều động binh sĩ bao vây cung điện, lại còn điều động người đến bắt cóc tôi để đe dọa A Tu. Không ngờ chứ gì, sau khi tôi đến nơi này thì tôi đã điều tra hết tất cả rồi, tôi chỉ là cố tình để cho anh nhìn thấy mà thôi. Hắn ta điên tiết đập bàn gào lên, đàn bà đê tiện này, tôi vốn dĩ có thể từ từ chuẩn bị kế hoạch, sau đó liền lao đến muốn tấn công Hạ Chi Tâm. Là cô đã khiến tôi không thể không đẩy nhanh kế hoạch, cô đã hủy hoại mọi thứ của tôi. Ngay lúc đó hắn liền ăn một đập vào mặt ngã lăn xuống sàn bất tỉnh. Nghiên Thái Phi khóc lóc. Minh Nhi, nhân tình của Nghiên Thái Phi cũng vừa lúc tỉnh dậy, vẫn chưa kịp hiểu chuyện gì thì lại ăn thêm một gậy nữa. Nghiên Thái Phi vẫn tiếp tục khóc lóc ôm chặt con trai trong lòng. Hu, A Minh. Yến Tu không chút động lòng nhàn nhạt ra lệnh, bắt mẹ con Yến Minh lại, ngày mai điều động người đi lục soát phủ của bọn họ, kiểm tra kỹ càng những người và sự việc có liên quan đến anh ta, không buông tha dù chỉ một tên. Vâng. Đám quý tộc lúc nãy còn hiên ngang lên giọng chỉ trích bây giờ đột nhiên chột dạ không dám hé nữa lời. Hạ Chi Tâm nắm lấy tay Yến Tu nói, A Tu, có vài người có thể cũng là bất đắc dĩ, hay là chúng ta cho bọn họ thêm một cơ hội, tối nay bọn họ vẫn có thể tự thú nhé. Anh vui vẻ đồng ý, được. Rồi cả hai lại trao cho nhau một ánh nhìn tình tứ. Thái hậu bỗng dưng xuất hiện, bà cười hỏi, A Tu, Tâm Tâm, ta tạm thời làm phiền các con một chút. Meliana đi đâu rồi? Nguyên cả buổi tối cũng không nhìn thấy nó. Anh đáp, con cũng không có gặp cô ấy. Hạ Chi Tâm bỗng dưng bật cười, he, bên ngoài vũ hội, Meliana đang bị trói tại nơi cũ, trên người có 2 tấm biển, khóc ròng chờ người đến cứu. Đồ ngốc bị gạt, tự nguyện bị phạt. Hạ Chi Tâm, tôi sai rồi, tôi không nên có suy nghĩ bắt cóc cô. Nghiên Thái Phi sợ hãi đứng giữa rừng người đang không ngừng chỉ trích mình,
ánh mắt lo lắng nhìn sang đứa con trai bị đánh cho méo mặt bên cạnh. Không ngờ lại không phải là máu mủ của hoàng thất, chết tiệt, không ngờ lại bị bà ta lừa gạt nhiều năm như vậy. Ban đầu tôi đã nói sao hả? Yến Minh đâu có giống với tiên đế đâu, Yến Minh gì chứ? Hắn cũng xứng mang họ Yến sao? Giữa lúc nước sôi lửa bỏng, Hạ Chi Tâm lại lên tiếng, các vị bình tĩnh, chẳng qua chỉ là một vài tiết mục hỗ trợ vũ hội mà thôi. Cô búng tay một cái rồi nói tiếp, mới đến đây lần đầu mà đã gây ra chuyện lớn như vậy, tôi cũng thấy ngại lắm, cho nên tôi đã chuẩn bị một vài quà gặp mặt cho mọi người. Lập tức các nữ hầu tay bưng quà, mặt tươi cười xuất hiện, đây là tâm ý của tiểu thư ạ. Mắt của tôi. Đám quý tộc vừa nãy còn tỏ thái độ với cô, bây giờ có quà trong tay mắt lại sáng lên, cười không ngậm được mồm. Một người hỏi, sao tôi lại không có vậy? Hạ Chi Tâm lại cười nói, các vị đại nhân tôn kính, những người đi theo Nguyên Thái Phi và Minh Điện Hạ thì nhất định là đã kiếm rất nhiều món hời rồi, và cũng nhất định là đã nhìn thấy nhiều thứ tốt rồi, cho nên các vị sẽ xem thường quà của tôi thôi, vì thế tôi cũng không muốn các vị khó chịu đó. Đám người đó bỗng chốc chột dạ, chỉ biết câm nín nhìn người ta mở quà. Âm nhạc vang lên, vũ hội bắt đầu. Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu khiêu vũ. Cô hỏi, nhiều năm như vậy, anh cũng chiều theo ý của mẹ con bọn họ, sao hôm nay anh lại mạnh mẽ, còn chuẩn bị đầy đủ hơn cả em vậy? Anh cười đáp, lúc trước thì anh chỉ cần bọn họ đừng có quá đáng, thì anh có thể coi như là không biết cái gì, nhưng bây giờ thì khác, bây giờ anh đã có em, anh phải giải quyết rắc rối này, thì em mới không gặp quá nhiều nguy hiểm. Cô bật cười, vậy thì em phải cảm ơn bệ hạ đã thiên vị em rồi. Khiêu vũ kết thúc, hai người khoác tay nhau vừa đi vừa trò chuyện. Sao em biết Yến Minh không phải là máu mủ của vương thất phương Tây vậy? Anh hỏi, em từng học bói toán, chỉ cần nhìn tướng mặt thì em đã có thể nhìn ra chân tướng rồi. Nói đến đây đầu cô hiện lên hình ảnh một Yến Tu đẹp trai người người, còn Yến Minh đầy thảm hại, quả là một trời một vực. Với tướng mạo đó thì mới nhìn là đã biết anh ta không phải là anh em của anh rồi. Thái hậu nhìn đôi trẻ quấn quýt mà bật cười, chúng ta đi thôi, chúng ta đừng làm phiền bọn họ nữa. Bỗng lúc này một âm thanh chói tai vang lên. Hạ Chi Tâm, là Meliana. Ta còn chưa kịp tát quái thì liền bị cha của mình chặn mồm lại. Ông ngượng nghịu nói, thật ngại quá. Yến Tu chắn phía trước cô, giọng bình thản, Tâm, để anh xử lý, em không cần hao tâm tổn sức vì những chuyện này đâu. Cô liền trấn an anh, Tu, không cần anh làm đâu. Nói rồi cô bước lên phía trước. Meliana hoảng loạn lấy tay chắn trước mặt thét lên, làm gì thế? Cho dù tôi muốn gạt cô, nhưng cô cũng không thể trói tôi với hai tên tạo phản đó chứ. Hạ Chi Tâm hỏi, nhưng mà ban đầu cô không phải cũng chuẩn bị bắt cóc tôi sao? Meliana liền lấp bắp, tôi. Yến Tu chứng kiến nãy giờ liền bước đến bên cạnh Hạ Chi Tâm, gằn giọng hỏi, Meliana, cô thực sự đã tham gia vào hành động của Nguyên Thái Phi bọn họ? Đứng trước khí thế của Yến Tu, Meliana lúng túng, em cũng không ngờ Nguyên Thái Phi lại muốn hại chết người khác, em chỉ là muốn ngăn cản Hạ Chi Tâm xuất hiện ở vũ hội tối nay mà thôi. Nguyên Thái Phi và Minh Điện Hạ nói, tối nay bệ hạ sẽ cầu hôn Hạ Chi Tâm, nếu như vậy thì sau này em sẽ không còn cơ hội gả cho bệ hạ nữa. Yến Tu nghe ta phân bày liền nổi quạo, tôi chưa từng có suy nghĩ sẽ cưới cô còn xém tí nữa là đã hại chết Tâm rồi, đúng là đồ ngốc mà. Meliana uất ức lao đến ôm chầm lấy bố khóc to, bố ơi, không ngờ bệ hạ lại nói con là đồ ngốc đó. Ông ta vội dỗ dành con gái ngoan, đừng khóc nữa, nhưng thực sự là ngốc thật mà. Thái hậu vội lên tiếng giảm bớt sự căng thẳng, Tu, tuy rằng Meliana đã làm sai, nhưng nó còn nhỏ và hiền nữa, con cũng đừng hung dữ như vậy với nó làm gì. Từ hôm nay trở đi, nghiêm cấm Bon Meliana ra vào hoàng cung, ai để cô ta vào hoàng cung thì tôi sẽ giết kẻ đó. Anh nhàn nhạt nói, đưa mắt liếc nhìn đám thị vệ, bọn họ liền sởn da gà. Hai cha con công tước Bon đứng hình khi nghe lệnh, mọi người xung quanh bắt đầu phán xét cô con gái của nhà Bon đúng là chỉ biết gây họa thôi mà. Từ nhỏ đã được nuông chiều quen rồi, lần này cũng nên dạy dỗ một chút. Vũ hội kết thúc, tại cung điện của Hạ Chi Tâm, cô cùng con gái ở ngoài vườn chơi đùa. Cục Cưng sắp học được cách đi rồi, thông minh quá đi. Bỗng một bó hoa cẩm tú cầu lớn xuất hiện bên cạnh cô, là Yến Tu. Anh cười nói, quý cô xinh đẹp này, em có thể dùng bữa tối với anh không? Hạ Chi Tâm cầm lấy, đáp, đúng thật là, ngày nào anh cũng đều làm long trọng như vậy đó. Cảnh tượng tình cảm trước mặt quả thật lóa mắt, đến đứa trẻ đang tập đi cũng cảm nhận được. Trong khi cả hai sắp chạm môi nhau, một âm thanh bỗng vang lên, dừng lại. Anh trai của Hạ Chi Tâm bé bé lên rồi hỏi, hai người muốn làm cái gì ở trước mặt Cục Cưng hả? Một người khác cũng nói, tuy rằng tôi đồng ý cho phép cậu và Tâm hẹn hò, nhưng cậu cũng không thể làm ra chuyện như vậy giữa ban ngày ban mặt như thế. Hạ lão gia cũng lên tiếng, Tâm, con không có bị thương ở chỗ nào chứ? Hạ Chi Tâm chán nản hỏi, sao mọi người lại đến đây? Anh trai cô lập tức đáp, anh tất nhiên phải đến đây để canh chừng ai đó, anh không thể để em bị thương dù chỉ một chút. Cuối cùng trở lại hoàng cung, thức ăn được bày biện đầy cả bàn. Yến Tu cắt một miếng thịt đưa cho Hạ Chi Tâm, Tâm, em nếm thử món này đi. Đĩa thức ăn vừa đặt lên bàn, lập tức, vì để tránh có người bỉ ổi giở chiêu trò, tôi sẽ ăn thử trước. Hạ Chi Tâm còn chưa kịp nhìn thấy món ăn tròn vuông ra sao thì đã bị anh ăn mất, cảm thấy món ăn an toàn. Anh liền nói, đưa cho Tâm đi. Thế là đĩa thức ăn được nối tay nhau truyền đến cô. Hạ Chi Tâm tức giận, gọi điện thoại cho quý cô Trình giúp tôi. Ba người kia lúc này câm nín sợ hãi. Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu đi dạo quanh vườn. Anh nói, Tâm, có thể hưởng thụ khoảnh khắc này cùng với em, anh lại có sức lực quay về xử lý công việc rồi. Cô nít thở không khí trong lành nơi đây, đáp, đúng vậy, cuối cùng cũng không có người nào làm phiền chúng ta nữa. Bỗng có tiếng bước chân vang lên, là ba và anh trai của cô.
Hạ Chi Tâm đứng chắn trước Yến Tu bất mãn hỏi, sao mọi người lại đến đây nữa vậy? Yến Tu, Hạ lão gia nói, sau đó trừng mắt nhìn hai người, đột nhiên ông thay đổi sắc mặt, vui vẻ nắm lấy tay Yến Tu, ta chấp nhận con làm con rể rồi. Khi nào thì con và Tâm Tâm mới chịu kết hôn đây? Hạ Chi Tâm nghe vậy bỗng dưng lùi lại, anh trai cô cũng nói, nếu quý cô Trình đã hài lòng cậu rồi, thì tôi không có ý kiến. Hạ Chi Tâm nghe đến cô Trình liền xoay đầu nhìn người phụ nữ tóc đỏ trong vườn, người đó cũng nháy mắt với cô. 1 năm sau, tại Giang Thành. Hề, nói vậy thì lẽ nào Tâm Tâm sẽ trở thành hoàng hậu chăng? Nữ MC phấn khích nói. Vivi xua tay giải thích, vẫn chưa mà, chuyện này không thể nói lung tung được. Thật sao? Tôi không tin đó. Thực ra, nữ thần Vivi vẫn chưa biết nhỉ, hôm nay có một khách mời thần bí đến đây nữa đó. Sở Ấu Vi ngạc nhiên. Hề, nữ MC bỗng nói to. Tâm Tâm nghe nói cô đã tiếp nhận lời mời của chương trình thăm hỏi do tổ chương trình Mật Luyến tổ chức, cho nên cô ấy cũng đồng ý sẽ call video với tổ chương trình chúng tôi đấy. Sở Ấu Vi xoay người nhìn vào màn hình, liền thấy Hạ Chi Tâm đang vẫy tay chào. Chào, Vivi, lâu rồi không gặp. Ấu Vi ngượng ngùng nói. Rõ ràng là chúng ta đã gặp mặt vào tháng trước rồi mà, lẽ nào là một ngày không gặp thì như cách 3 thu trăng? MC nói. Tâm Tâm, cô sắp kết hôn rồi sao? Chính xác, nhưng không có giải thưởng đâu nhé. Hạ Chi Tâm bỗng dưng thông báo một tin bất ngờ, bây giờ tôi đang trên đường quay về nước này. Lúc trước tôi đã nói với Vivi, nếu tôi kết hôn thì tôi nhất định sẽ mời cô ấy làm phù dâu của tôi, cho nên lát nữa cô quay xong rồi thì tôi sẽ đến đón cô. Hạ Chi Tâm xả vào lòng chồng tương lai cười tươi, sau đó chúng ta sẽ đi chọn váy cưới nhé. Tại tập đoàn Niệm Tâm, chết tiệt, Lục Bạc Quy gắt, tại sao ông nội lại phải làm chuyện như vậy ở sau lưng của cháu hả? Hắn nghiến nhìn tấm ảnh trên bàn, bên trong tấm ảnh là Hạ Chi Tâm, Yến Tu, con hắn và cả ông nội hắn. Nhìn bọn họ không khác gì một gia đình cả. Ông nội, cái đồ phản bội này. Lục Bạc Quy chăm chăm nhìn vào bức ảnh rồi đọc thư. Lục Bạc Quy, chúng ta tốt xấu gì cũng là bạn bè từng giàu sinh ra tử, tôi sắp kết hôn rồi, cho nên tôi gửi thiệp mời cho anh nhé, còn anh có đến tham dự hay không thì tùy anh. Tuy rằng anh cũng từng kết hôn rồi, nhưng nghe nói anh chỉ đăng ký kết hôn thôi chứ không có tổ chức hôn lễ nhỉ, anh có thể đến chỗ của tôi để mở mang tầm mắt đấy. Nhân tiện tặng kèm thêm tấm hình chụp chung của ông nội của anh, tôi, bà xã của tôi và con trai của tôi. Hắn tức giận vò nát lá thư rồi lại nhìn vào tấm ảnh trên bàn, thở dài hắn nói, thôi bỏ đi, hạnh phúc là tốt rồi. Cửa phòng mở ra và hắn cũng rời đi. Hôm đó là một ngày nắng đẹp, nữ MC của chương trình Mật Luyến nói với khán giả trước màn hình. Chào các bạn khán giả, tôi đang có mặt tại hôn lễ của Tâm Tâm nè, con mẹ nó, ngưỡng mộ quá đi. Tôi cũng muốn đến tham dự hôn lễ đó, nhưng rất nhanh lại thay đổi thái độ, không biết Tâm Tâm mặc váy cưới sẽ trông ra sao. Phía dưới bình luận của khán giả cũng vô cùng cuồng nhiệt. Yến Tu đúng là không yêu Giang Sơn, chỉ yêu mỹ nhân thôi, mau lên, tôi muốn coi cô dâu Tâm Tâm. Rồi cô ấy bỗng dưng dưng, CP mà tôi ship đã thành sự thật rồi. Khi tôi còn dẫn chương trình tại Mật Luyến thì tôi đã cảm thấy bọn họ không hề diễn rồi. Hu hu hu, lúc này tôi cũng giống như cô ấy, cảm động đến mức khóc ra thành tiếng luôn. Lần đầu tiên chèo thuyền thành công, bộ có thể không cảm động sao? Không ngờ lại ngọt ngào đến thế. Hôn lễ bắt đầu rồi. Yến Tu tay cầm một bó hồng tím đẹp động lòng người xuất hiện, trên người là một bộ vest đen sang trọng. Hạ Chi Tâm cũng xinh đẹp, lộng lẫy không kém là mấy. Cô khoác tay cha bước vào lễ đường. Ông cầm tay đứa con gái duy nhất trao cho anh, nói, ta giao Tâm Tâm cho con nhất định phải đối xử nó thật tốt đấy. Anh cười, con hứa. Hạ lão gia hạnh phúc nhìn con gái được gã đi, cảm xúc bất giác tắt nghẽn khi thấy bóng dáng quen thuộc. Cậu ta đến đây để làm cái gì? Lấp ló trong dòng người đông đúc là Lục Bạc Quy, rồi lại ngơ ngác nhìn nhân vật chính của hôm nay. Yến Tu và Hạ Chi Tâm khoác tay cùng nhau tiến về phía cha xứ. Trong họ quả thật rất đẹp đôi. Bỗng dưng ông bị quý cô Trình kéo đi nhường đường cho cặp đôi chính. Yến Tu và Hạ Chi Tâm đến trước mặt cha xứ, theo sau là hai phù dâu. Buổi lễ chính thức bắt đầu, dưới sự chứng kiến của mọi người. Yến Tu và Hạ Chi Tâm đọc lời thề rồi nắm lấy tay nhau, tiếng vỗ tay vang lên không ngừng. Cha xứ nói, chú rể, bây giờ anh có thể hôn cô dâu rồi. Anh bỗng chốc căng thẳng nhìn cô. Hạ Chi Tâm trêu chọc, anh căng thẳng cái gì chứ? Nói rồi cô nhào đến, hôn lên môi anh. Không hổ danh là Tâm Tâm mà, cũng quá có sức quyến rũ rồi đó. Các bậc trưởng bối hạnh phúc đến bật khóc. Sở Ấu Vi cũng cảm động không kém, mỉm cười thật tươi chúc phúc cho Hạ Chi Tâm. Tâm Tâm, lần này cô nhất định sẽ hạnh phúc. Tiểu Hắc thấy khóe mắt cô ửng đỏ có vương chút nước liền đưa khăn tay ra. Tại lễ đường ai ai cũng vui vẻ chúc mừng đôi uyên ương, duy chỉ có Lục Bạc Quy sắc mặt ủ rột ngồi một chỗ. Cảnh này hay bị mấy bà thím nhìn thấy. Một người nói, lúc trước không phải Hạ gia từ chối tất cả những lần hợp tác có liên quan đến Lục gia sao? Tại sao Lục tổng lại nhận được thiệp mời vậy? Người kia đáp, lẽ nào anh ta có quan hệ với Vương thất phương Tây chăng? Hai, mọi người chắc là không biết rồi, nghe nói Lục tổng là chồng cũ của Hạ tiểu thư đó. Lời này trực tiếp làm mọi người sửng sốt. Cái gì? Phía bên này, Hạ Chi Tâm cùng Yến Tu vẫn đang trò chuyện với khách mời, bỗng một bé gái xuất hiện, chậm chậm bước đến. Chị ơi, chị có phải là tiên nữ không? Cô bé hỏi. Hạ Chi Tâm liền bật cười, em dễ thương quá đi. Yến Tu bật ngón cái với cô bé, có mắt nhìn lắm. Sau đó bé gái được người của Yến Tu thưởng quà, cô bé hạnh phúc nhận lấy. Đứa bé phía sau dường như cũng hiểu, vội nói, anh trai, anh và chị xứng đôi quá đi. Yến Tu gật nhẹ đầu, bắt được tín hiệu anh chàng lại đưa quà cho cô bé sau. Hạ Chi Tâm nhìn hai bé gái rồi nói, nào có ai dỗ dành con nít giống như anh cơ chứ? Anh đáp, đứa bé ngoan thì phải thưởng mà. Cả hai tiếp tục đi tiếp khách, gặp anh trai của Hạ Chi Tâm, anh nói, đừng có sâu ân ái ở trước mặt con nít nữa.
Lê Thái Hậu bận xong công việc thì lập tức dẫn Cục Cưng đến đây ngay trong đêm, đừng để bà ấy đợi quá lâu. Sở Ấu Vi cầm hoa cưới của Hạ Chi Tâm đứng phía sau, đôi mắt rừng rừng, ngập ngừng như muốn nói gì đó nhưng rồi lại thôi. Đang đi bỗng dưng Yến Tu dừng lại. Sao vậy? Hạ Chi Tâm hỏi. Anh trai Hạ Chi Tâm thấy vậy liền nghĩ thầm, tiêu rồi, lại phát cơm chó cho ăn nữa rồi. Đã trôi qua được 1 năm rồi, bộ vẫn chưa chơi chán trò này sao? Yến Tu một tay nâng mặt cô, cười nói, anh xém tí nữa là quên nói cho em biết, anh rất yêu em, mỗi một ngày của sau này, anh đều sẽ đích thân nói cho em nghe. Xên xúa, cô đáp. Cả hai lại đắm chìm vào một nụ hôn sâu. Pháo hoa giấy bắt đầu được bắn, âm thanh lớn cùng tiếng người hò hét, cười đùa quả thật rất vui nhộn. Tin chắc rằng đây sẽ là ngày đáng nhớ nhất trong cuộc đời của họ. Chúc cho Yến Tu và Hạ Chi Tâm răng long đầu bạc, hạnh phúc đến già. Tập truyện đến đây kết thúc rồi. Nếu thấy hay cho mình xin một like, một chia sẻ để mình có thêm động lực ra nhiều video nữa nhé. Nhớ bấm theo dõi để xem tiếp những tập tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày tràn đầy năng lượng.